Chương 501, hay thật. Vạn Cổ Kiếm Tông không hổ danh là đại thế lực đệ nhất tu hành giới, mạnh hơn Thánh Nhân Cốc gấp bội. Lúc trước khi Trần Thiên Kiệt đánh giết Thiếu Cốc chủ Thánh Nhân Cốc, mới tìm được hơn 1 vạn khối linh thạch thực phẩm trong chữ vật giới chỉ của hắn, nhưng trong chữ vật giới chỉ của Hạ Hầu Kính Hiên lại có tới 10 vạn khối linh thạch thực phẩm. Ngoài linh thạch ra, đủ loại thiên tài địa bảo, linh đan diệu dược, pháp khí vũ kỹ, cộng lại ít nhất cũng có thể bán được hơn 10 vạn linh thạch thực phẩm. Nếu Hạ Hầu Kính Hiên không dùng một số pháp khí cực phẩm khi chiến đấu với Trần Thiên Kiệt, những bảo vật trong chữ vật giới chỉ còn giá trị hơn nữa. Thiên tài địa bảo giữ lại, những thứ khác cứ để Thiên Địa Thương hội bán đi khi có thời gian. Trần Thiên Kiệt lẩm bẩm một tiếng, sau đó lấy hết linh thạch thực phẩm ra, bắt đầu vận chuyển Vạn Cổ Đan Kinh, hướng tới ngũ trọng thiên cảnh giới mà tiến bước. Hô, lượng lớn linh khí tinh thuần và không cần luyện hóa, từ linh thạch thực phẩm tuôn ra, rồi bị Vạn Cổ Đan Kinh hấp thụ vào đan điền thiên thư. Chỉ trong 1 canh giờ, đã có tới 1 vạn khối linh thạch cực phẩm khô cạn thành đá phế màu tro trắng. Lại qua 4 canh giờ, khí thế của Trần Thiên Kiệt đột nhiên bắt đầu tăng vọt. Ông, một đạo năng lượng gợn sóng lan tỏa, đột phá. Thần hoàng ngũ trọng thiên. Trần Thiên Kiệt đột ngột mở mắt, một đạo kim quang bắn ra. Hắn cảm nhận một chút độ tinh thuần và cường độ linh khí trong cơ thể, trên mặt lộ ra một nụ cười hài lòng. Với cảnh giới thực lực hiện tại của hắn, dù không dùng Thiên Nguyên Đan, cũng có thể dễ dàng đánh giết cường giả cửu trọng thiên đỉnh phong, huống hồ hắn còn có vài viên Thiên Nguyên Đan trong kho. Nếu có thể đột phá ma thần chi thể thất tinh, kết hợp với ngũ trọng thiên cảnh giới, dù gặp bán thánh, ta cũng có sức đánh một trận. Trần Thiên Kiệt thì thầm, Husk. Lúc này, một tiếng cười nhạo đột nhiên vang lên từ trên mái nhà. Thể chất của ngươi đúng là lãng phí thật, đột phá ngũ trọng thiên cảnh giới, lại dùng hết 5 vạn khối linh thạch cực phẩm. Tu sĩ bình thường đột phá ngũ trọng thiên cảnh giới còn chưa cần tới 5.000 khối linh thạch cực phẩm. Chẳng lẽ đây chính là bí mật để ngươi vượt cấp chiến đấu? Ai? Trần Thiên Kiệt mặt mày hơi đổi sắc. Đây không phải giọng của tiểu thúc Trần Thường Ích, mà là giọng của một nữ tử. Hắn ngẩng đầu nhìn về phía phát ra âm thanh, rồi liền nhướng mày. Chỉ thấy một nữ tử mặc váy hoa, đang co chân ngồi trên mái hiên, nhìn hắn với nụ cười rạng rỡ. Nữ tử này không phải ai khác, chính là thiếu đông gia Lâm Tư Hân của Thiên Địa Thương hội. Lâm cô nương, hừ. Lâm Tư Hân từ trên mái nhà nhẹ nhàng rơi xuống, toát ra vẻ tiên khí. Lâm cô nương, lạnh nhạt như vậy. Lâm Tư Hân trêu chọc, gọi tỷ. Khuôn mặt già của Trần Thiên Kiệt đỏ bừng. Sao nào? Ngại à? Lâm Tư Hân bật cười, rồi lấy ra một cổ tịch từ trong nhẫn chữ vật, ném qua cho hắn, nói, giờ thì có đáng để ngươi gọi ta một tiếng tỷ không? Trần Thiên Kiệt tiếp lấy cổ tịch, mở ra xem, rồi mắt hắn mở to. Toàn thiên 3 thức của võ kỹ côn pháp thiên cấp, phục hổ, hàng long, phá quân. Trần Thiên Kiệt kinh ngạc nói, ngươi làm sao có được môn võ kỹ này? Lâm Tư Hân liếc nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, ngươi là thiếu gia nhà họ Trần, vốn nổi tiếng với sự thâm sâu khó lường, không giống một chàng trai trẻ, vậy mà lại để quân trụ hắc ám lừa được. Hắn dùng một đoạn tàn bản, liền dụ ngươi bất chấp sống chết đi tìm kiếm thần hành đan trong mê cung Trung Nguyên. Ngươi nói ngươi ngốc không ngốc? Tàn bản? Trần Thiên Kiệt nhíu mày nói, ngươi nói quân chủ hắc ám không có 2 thức sao? Đương nhiên. Lâm Tư Hân hơi ngẩng đầu nói, phục hổ và hàng long do một vị cung phụng của Thiên Địa Thương hội sáng tạo. Những gì lưu truyền ra ngoài xưa, nay chỉ có một thức phục hổ, quân chủ hắc ám sao có thể có được 2 thức hàng long và phá quân? Ta đã đến Địa Ngục Ma Thành một chuyến, giúp ngươi hả giận, môn cung pháp võ kỹ này coi như tỷ tâm tình tốt ban cho ngươi, thế nào? Tỷ của ngươi có tốt với ngươi không? Chương 502. Nhìn người phụ nữ mặc váy hoa tươi cười rạng rỡ trước mặt, Trần Thiên Kiệt lúc này đây thực sự có chút xúc động. Không trách được, khi ta đến Địa Ngục Ma Thành, quân chủ hắc ám và các thế lực dưới trướng hắn đều biến mất, hóa ra Lâm Tư Hân đã đến đó trước ta rồi. Về phần võ kỹ công pháp thiên cấp này, Trần Thiên Kiệt lấy chiếc nhẫn chữ vật của Hạ Hầu Kính Hiên ra, cung kính đưa lên, nói, ta rất rõ võ kỹ công pháp thiên cấp này hiếm có và giá trị đến nhường nào. Những bảo vật trong chiếc nhẫn chữ vật này hẳn là có thể đổi được 10 mấy vạn linh thạch cực phẩm. Lâm cô nương nếu thấy chưa đủ, sau này khi ta có tiền sẽ bổ sung sau. Lâm Tư Hân nhận lấy chiếc nhẫn chữ vật, tung hứng trong tay, mỉm cười nói, ta, một tiểu thư của Thiên Địa Thương hội, phải nghèo khổ đến mức nào mới phải lặn lội đến đây để lừa gạt chiếc nhẫn chữ vật của ngươi. Thật là một kẻ không biết tốt xấu. Hả? Trần Thiên Kiệt hơi sững sờ, có chút không biết nên nói gì. Thiết Kiều Sơn ở thế giới thiên thư nóng nảy nhảy dựng, lớn tiếng kêu lên, đồ ngốc, nàng ta đang mượn võ kỹ thiên cấp, muốn làm quen, kết bạn với ngươi còn đưa tiền cho nàng ta. Thật là không biết điều, nhanh lên, nhanh gọi tỷ đi.
Ôi trời ơi, ta nóng lòng quá, ngươi bình thường rất thông minh, sau khi gặp phụ nữ lại giống y như cha ngươi, đều là cục gỗ vậy. Hả? Nghe Thiết Kiều Sơn nói vậy, Trần Thiên Kiệt ngẩn ra, nói, tỷ. Lâm Tư Hân nào biết Trần Thiên Kiệt đang nói chuyện với Thiết Kiều Sơn, lập tức cười rạng rỡ, nheo mắt lại, nói, gọi tỷ bây giờ thì muộn rồi, chiếc nhẫn chữ vật này, ta nhận lấy. Sau khi thu chiếc nhẫn chữ vật vào, Lâm Tư Hân khoanh tay sau lưng, chậm rãi bước đi trong sân, đánh giá căn nhà hoang tàn này. Khu viện 3 lớp trong ngoài, tuy không lớn, nhưng cũng coi là thanh tĩnh. Lâm Tư Hân kiêu ngạo nói, Trần tiểu đệ, còn ngơ ngác đứng đó làm gì, nhanh chóng dọn một phòng khách cho tỷ đi. Trần Thiên Kiệt sững sờ, nói, ngươi muốn ở lại đây sao? Lâm Tư Hân liếc nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, sao, phí đường xá của ta, còn không xứng đáng với một khoản tiền phòng sao? Ta không phải ý đó. Trần Thiên Kiệt vội vàng giải thích. Còn chưa đợi Trần Thiên Kiệt nói hết lời, Lâm Tư Hân đã đưa tay chỉ về phía trước, nói, chính là gian phòng kia. Ta thân phận tôn quý, từ trước đến nay vẫn phải ở chính phòng. Ngươi cứ ở viện phụ thôi. Ta quên nói với ngươi, trong tay ta có một cực phẩm Cụ Phong đại trận, nếu ngươi hầu hạ ta vui vẻ, cũng có thể thưởng cho ngươi dùng để lĩnh ngộ pháp tác phong. Pháp tác phong? Nghe 4 chữ này, mắt Trần Thiên Kiệt sáng lên. Ngũ hành thạch, dù sao cũng chỉ có 5 loại pháp tắc kim, mộc, thủy, hỏa, thổ, muốn đột phá cảnh giới lục trọng thiên, lĩnh ngộ pháp tắc phong là điều không thể tránh khỏi. Trần Thiên Kiệt đang không biết làm sao để đột phá thêm lần nữa trong vòng 3 tháng. Không ngờ vừa buồn ngủ, Lâm Tư Hân liền đưa cối đếm. Tuy nhiên, trận pháp cực phẩm là tồn tại vượt qua trận pháp cửu phẩm. Một trận pháp cực phẩm có giá trị không hề nhỏ, không có 20 vạn linh thạch cực phẩm thì không thể nào có được. Nếu Lâm Tư Hân thật sự vô điều kiện tặng trận pháp cho Trần Thiên Kiệt cũng thực không dám nhận. Chuyện trận pháp để sau nói, ngươi muốn ở đây bao lâu cũng được, ta trước đi nghiên cứu võ kỹ. Trần Thiên Kiệt áy náy nói, ta còn chưa đến 3 tháng nữa phải đấu với Hạ Hầu Bạch Y, nên có lẽ không có nhiều thời gian để đi cùng ngươi. Ngươi bận đi. Lâm Tư Hân tùy ý vẫy tay, nói, ta tự mình đi dạo chơi vậy. Chương 503. Trần Thiên Kiệt gật đầu, sau đó mở cuốn cổ tịch Hàng Long Phục Hổ ra, nghiên cứu chiêu thức thứ 2 Hàng Long. Nhờ phương pháp dung hợp của tiểu thúc Trần Thường Ích, Trần Thiên Kiệt đã có thể phát huy phục hổ với uy lực tương đương với võ kỹ thiên cấp trung phẩm. Nếu học được Hàng Long, lấy Hàng Long thiên cấp trung phẩm làm nền tảng, có khả năng phát huy uy lực của võ kỹ thiên cấp thượng phẩm. Phải biết rằng, trừ những tồn tại vượt qua thiên địa huyền hoàng, thiên cấp thượng phẩm đã là phẩm cấp cao nhất trong võ kỹ. Chỉ cần nắm vững Hàng Long, chiến lược của Trần Thiên Kiệt sẽ tăng lên một bậc. Mặc dù Thiên Nguyên Đan có thể tùy ý thi triển ngũ hành thần quang, nhưng Thiên Nguyên Đan dù sao cũng có hạn. Trần Thiên Kiệt lại không có đơn phương Thiên Nguyên Đan, số ít Thiên Nguyên Đan còn lại phải dùng làm lá bài tẩy. Chưa đến thời khắc cuối cùng thì không được lãng phí, dù chỉ một viên. Chiêu thức thứ 2 Hàng Long, chiêu thức thứ 3 Phá Quân. Bởi vì đã có kinh nghiệm nắm vững phục hổ, nên Trần Thiên Kiệt trong quá trình nắm vững Hàng Long cũng không đi đường vòng quá nhiều. Trần Thiên Kiệt trước tiên dẫn tầng thứ 2 của thiên địa chi lực vào cơ thể, sau đó cầm thông thiên côn, không ngừng luyện tập Hàng Long. 1 côn, 10 côn, 100 côn, 1000 côn. Logic thi triển võ kỹ là để linh lực với một phương thức vận chuyển đặc biệt bộc phát ra thông qua vũ khí. Trần Thiên Kiệt luyện tập Hàng Long phải lấy được hình dáng trước, rồi lấy được tinh thần, cuối cùng mới có thể thành công. Trần Thiên Kiệt đứng ngay trong sân, không ngừng vung vẩy thông thiên côn trong tay. 1000 côn chưa đủ thì vung 1.000 côn. Trong quá trình Trần Thiên Kiệt luyện tập Hàng Long, Lâm Tư Hân lấy bàn trà và dụng cụ trà từ trong nhẫn chữ vật ra, vừa thưởng trà, vừa nhìn với vẻ thích thú thiếu niên trong sân đang chịu nắng gió vung côn. Trần Thiên Kiệt vì đạt được hình mà liên tục 3 ngày 3 đêm không ngủ không nghỉ, không ngừng vung côn. Ý chí này khiến Lâm Tư Hân vô cùng khâm phục. Thiếu niên này xuất thân từ một tiểu thành của Tề quốc, có thể từng bước đi đến hôm nay, hiển nhiên không chỉ vì gặp được vài cơ duyên. Một người muốn đạt được thành công chân chính, ngoài một phần mệnh định, chính phần nỗ lực cũng vô cùng quan trọng. Thành rồi, đến ngày thứ 4, Trần Thiên Kiệt rốt cuộc dừng côn, đôi mắt sáng lên. Hiện tại, hắn đã đạt được hình, chỉ thiếu thần. Trần Thiên Kiệt không lãng phí thời gian, thừa nhiệt đánh sắt, tiếp tục diễn luyện chiêu thứ 2 Hàng Long. Trước đây Trần Thiên Kiệt vung côn, vì ngay cả tiểu thành cũng chưa có, nên một tia linh lực cũng không thể bộc phát từ đầu côn. Nhưng giờ đã đạt được hình, mỗi lần vung côn đều có 1-2 luồng linh lực tràn ra. Oan Trạch thường bị đánh thành một mảnh phế tích, nhưng rất nhanh lại được Trần Thiên Kiệt dùng pháp tắc mộc và pháp tắc thổ tái dựng. Lâm Tư Hân dùng phòng ngự cương khí bảo vệ bản thân, và trà cụ bàn trà, ngược lại là một bộ dáng chấn định tự nhiên, ưu nhã xinh đẹp. Chớp mắt lại qua 10 ngày.
Khoan! Trần Thiên Kiệt một cung đánh ra, thiên địa biến sắc, phong vân đột khởi, một con kim long ngẩng cao bay thẳng lên, đâm thủng mây trời. Trang trại bỏ hoang lại một lần nữa, trở thành một mảnh phế tích, bụi bặm tung bay. Trần Thiên Kiệt nắm chặt Thông Thiên Côn, trong mắt lấp lánh vẻ phấn khích. Sau 13 ngày đêm không ngừng diễn luyện, môn võ kỹ côn pháp thiên cấp chiêu thứ 2, Hàng Long này rốt cuộc đã hoàn toàn nắm vững. Chỉ cần kết hợp dung hợp chi pháp, Hàng Long lập tức có thể phát huy ra uy lực sánh ngang với võ kỹ thiên cấp phẩm chất thượng thừa. Trần Thiên Kiệt trong tay lại có thêm một lá bài tẩy. Hắn thậm chí cảm nhận được, nếu bản thân có thể nắm vững chiêu thứ 3 phá quân, kết hợp dung hợp chi pháp, uy lực sẽ còn mạnh hơn cả ngũ hành thần quang. Dĩ nhiên, với cảnh giới hiện tại của Trần Thiên Kiệt, muốn nắm vững phá quân vô cùng khó khăn. Cho dù có thể nắm vững, cũng cần tiêu hao rất nhiều thời gian, nhưng khoảng cách với cuộc chiến ước định cùng Hạ Hầu Bạch Y còn 2 tháng rưỡi, thời gian đương nhiên không thể lãng phí vào việc này. Khởi, Trần Thiên Kiệt nhìn tòa nhà hoang tàn biến thành đống đổ nát, ý niệm vừa động, quy tắc mộc và thổ chi pháp tắc đồng thời vận chuyển, thổ mộc đại thịnh, tòa nhà hoang tàn rất nhanh liền được xây dựng lại. Chương 504, hô. Lâm Tư Hân vẫy tay, tán đi bụi đá lơ lửng trong không khí, trên mặt lộ ra một nụ cười. Chúc mừng ngươi, thành công nắm giữ Hàng Long, chiến lực lại tăng cường. Tạ ơn. Trần Thiên Kiệt nhếch miệng cười, nếu không phải ngươi mang Hàng Long phục khổ đến, ta cũng không có cơ hội nắm giữ Hàng Long. Ngươi Trần đại thiếu còn cần tạ ta. Lâm Tư Hân hừ một tiếng, lắc chiếc nhẫn chữ vật trên ngón tay thon thả, nói, môn vũ kỹ này ngươi dùng bảo vật trị giá hơn 10 vạn linh thạch cực phẩm đổi lấy, cùng ta không hề liên quan đâu. Trần Thiên Kiệt, ngu ngốc cũng nghe ra ý trách móc trong lời nói của Lâm Tư Hân, vội vàng muốn xin lỗi. Được rồi, không cần xin lỗi. Lâm Tư Hân trêu chọc, muốn ta tha thứ cho ngươi cũng được, gọi một tiếng Lâm tỷ nghe thử. Trần Thiên Kiệt mặt đỏ bừng, nói, Lâm tỷ. Em trai ngoan, thật ngoan. Lâm Tư Hân trêu chọc Trần Thiên Kiệt một tiếng, rồi không nhịn được, bật cười thành tiếng, cười đến ngã nghiêng, run cả người. Trần Thiên Kiệt bị Lâm Tư Hân cười đến nỗi vành tai đỏ ửng. Được rồi, không trêu ngươi nữa, nói chuyện chính sự. Lâm Tư Hân vẫy tay, thu lại nụ cười, rồi nói, có chuyện phải nói cho ngươi biết, gần đây Nam Cảnh có chút bất an. Trần Thiên Kiệt vội hỏi, chuyện gì xảy ra? Lâm Tư Hân đáp lời, đại cốc chủ nhạc Bất Vi từ Tinh Hà trở về, y và các chủ thủ tịch các Vương Vân Sơn liên thủ, đã dụ hết tất cả ma tộc ẩn náu ở Trung Châu, Bắc Quốc, Tây Vực, Đông Hải ra, và đều dụ đến Nam Cảnh. Hiện tại Nam Cảnh lại nổi lên họa ma, hơn nữa sức mạnh của ma tộc còn mạnh hơn nhiều so với những ma tộc tự thức tỉnh trước đây. Hiện tại chính đại thế lực của Nam Cảnh đã tái lập Nam Thiên Minh, chuẩn bị liên thủ chống lại họa ma. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt cau mày chặt hơn, trong mắt thoáng qua một tia ưu lo. Tất cả ma tộc ẩn náu trong tu hành giới liên thủ, đây là một sức mạnh không thể xem thường. Nếu trước đây họa ma nổi lên, Nam Thiên Minh còn có thể coi đây là một bài kiểm tra thực lực đối với Vạn Minh, thì lần này cả Nam Cảnh đều sẽ đối mặt với nguy cơ lớn. Vù. Lúc này, ngọc bội truyền tin trong lòng Lâm Tư Hân chợt sáng lên. Nàng lấy ngọc bội ra bóp nát, sau đó sắc mặt liền biến đổi. Vừa nhận được tin khẩn cấp từ tổng đà chủ Đông Hải, tộc giao nhân Đông Hải, đang tập hợp, không lâu nữa sẽ đại quân kéo đến Nam Cảnh. Nghe thấy lời này, đồng tử của Trần Thiên Kiệt đột nhiên co rút lại. Nếu nói họa ma nổi lên, Nam Cảnh chỉ đơn thuần đối mặt với nguy cơ, thì tộc giao nhân đại quân kéo đến, Nam Cảnh sẽ đón nhận tai ương diệt vong. Mặc dù Trần Thiên Kiệt không biết nhạc Bất Vi tại sao có thể thuyết phục được tộc giao nhân, nhưng hiển nhiên ý đồ của chúng không chỉ là diệt trừ nhà họ Trần, mà là diệt trừ cả Nam Cảnh. Lâm tỷ, xin hãy hộ pháp cho ta. Trần Thiên Kiệt đột nhiên kiên định nhìn Lâm Tư Hân. Hắn muốn bắt đầu xung kích ma thần chi thể thất tinh rồi. Chỉ có đột phá ma thần chi thể thất tinh, kết hợp ngũ trọng thiên cảnh giới, hắn mới có thể nắm giữ bán thánh chi lực. Nếu không, trong tai họa diệt vong của Nam Cảnh này, hắn căn bản không thể phát huy chút tác dụng nào, chỉ có thể trơ mắt nhìn người thân và những người hắn muốn bảo vệ chiến tử. Ngoài việc xung kích ma thần chi thể, khi đột phá ngũ trọng thiên cảnh giới, hắn có thể mở ra trang thứ 5 của Thiên Thư Đệ Nhị Thiên. Ban đầu còn e ngại nhân quả, Trần Thiên Kiệt không định nhanh chóng mở trang thứ 5 như vậy, giờ xem ra, hắn đã không còn lựa chọn nào khác. Chương 505. Lâm Tư Hân hộ pháp cho Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt ngồi khoanh chân trên đất, thần thức tiến vào thế giới thiên thư. Thiết Kiều Sơn nhanh chóng bước lên, mặt đầy lo lắng nói, Nhạc Bất Vi và Vương Vân Sơn sao lại độc ác như vậy? Họ dẫn một lượng lớn ma tộc đến Nam Cảnh, lại cấu kết với Đông Hải tộc giao nhân, chẳng phải là muốn để toàn bộ sinh linh Nam Cảnh phải chịu đau khổ hay sao? Khiết thúc, ngươi nghĩ quá đơn giản rồi. Trần Thiên Kiệt lắc đầu nói, Nhạc Bất Vi tuy là thánh nhân,
nhưng muốn chỉ bằng một mình lực lượng, trong thời gian ngắn như vậy dẫn ra tất cả ma tộc ẩn náu trong tu hành giới, rồi thuyết phục tộc giao nhân là hoàn toàn không thể. Hơn nữa, Vương Vân Sơn trước đây trốn về Vạn Cổ Kiếm Tông, sao có thể nhanh chóng hội ngộ với Nhạc Bất Vi, rồi cùng nhau vạch ra kế hoạch diệt tuyệt Nam Cảnh chu đáo như vậy? Thiết Kiều Sơn nhíu mày nói, ý của ngươi là tất cả chuyện này đều do Vạn Cổ Kiếm Tông đứng sau giật dây. Trần Thiên Kiệt mặt mày nghiêm trọng nói, không dám chắc chắn, nhưng 89 phần là như vậy. Và nếu Vạn Cổ Kiếm Tông thật sự là kẻ chủ mưu, thì âm mưu của chúng e rằng không chỉ dừng lại ở một Nam Cảnh thôi đâu. Thiết Kiều Sơn cũng là người thông minh, lập tức hiểu ý Trần Thiên Kiệt muốn nói, ngay lập tức cảm thấy kinh hãi. Vạn Cổ Kiếm Tông muốn dùng Nam Cảnh làm bàn đạp, rồi bá chiếm toàn bộ tu hành giới. Thật là một tham vọng lớn. Trở thành thế lực số 1 của tu hành giới vẫn chưa đủ, còn muốn thống trị toàn bộ tu hành giới, để cả thế giới đều tôn sùng chúng. Vạn Cổ Kiếm Tông có tham vọng lớn như vậy, ngươi định làm gì tiếp theo? Thiết Kiều Sơn vội vàng hỏi. Không có cách nào tốt hơn, chỉ có thể đi từng bước, xem tình hình đã. Trần Thiên Kiệt trầm giọng nói, hiện tại chỉ có thể vượt qua khó khăn trước mắt, mới có thể ngăn chặn kế hoạch điên cuồng, tàn sát toàn bộ tu hành giới của Vạn Cổ Kiếm Tông. Chỉ là tất cả ma tộc hội tụ, tộc giao nhân toàn tộc kéo đến tấn công, Nam Cảnh này e rằng khó lòng vượt qua a. Mặc dù Nam Cảnh vẫn còn một số cường giả thánh nhân và bán thánh đang ở Tinh Hà, nhưng nếu họ quay về chi viện, thì sao đối phó với những kẻ xâm lược từ Nhất Tuyến Thiên, những thiên ma kia? Hơn nữa, ngay cả khi họ quay về chi viện, thực lực của tộc giao nhân cũng không hề yếu hơn so với Nam Thiên Minh, do chính đại thế lực liên kết lại. Huống chi còn có sức mạnh ma tộc không thể xem thường. Vạn Cổ Kiếm Tông hiển nhiên đã chuẩn bị từ lâu. Nam Cảnh sinh linh đồ tháng gần như là điều không thể tránh khỏi. Khai mở thiên thư. Trần Thiên Kiệt đến dưới thiên thư khổng lồ, mở trang thứ 4 của thiên thư. Thịt của Hắc Long đã không còn nhiều, vốn Trần Thiên Kiệt có thể dựa vào thân thể rồng này để thăng cấp lên thân thể ma thần bát tinh, nhưng trong mê cung Trung Nguyên đã phân một phần thịt rồng cho Hoắc Thiết Tháp, phần thịt rồng còn lại chỉ đủ để Trần Thiên Kiệt đột phá lên thân thể ma thần chi thể thất tinh, bất động minh vương. Trần Thiên Kiệt đến dưới thân thể rồng, vận chuyển pháp môn luyện thể, bắt đầu sử dụng năng lượng hùng vĩ ẩn chứa trong thân thể rồng để tu luyện thân thể. Mặc dù không thể đột phá lên thân thể ma thần bát tinh, nhưng chỉ cần có được sức mạnh của bán thánh, Trần Thiên Kiệt có thể phát huy tác dụng to lớn trong cuộc khủng hoảng sinh tử này ở Nam Cảnh. Hơn nữa, khi Trần Thiên Kiệt mở trang thứ 5, thực lực sẽ lại được cải thiện. Hô! Theo Trần Thiên Kiệt vận chuyển pháp môn, một cơn đau xé lòng nhanh chóng lan ra toàn thân. Bên ngoài thế giới thiên thư, thân thể Trần Thiên Kiệt bắt đầu co giật, thân thể đỏ bừng rực lửa, một lượng lớn máu tràn ra từ các lỗ chân lông. Lâm Tư Hân nhìn thấy cảnh này, nhíu mày. Tên này đang luyện thể, chỉ là hắn chẳng mượn bất kỳ ngoại lực nào, rốt cuộc bằng cách gì để luyện thân. Lâm Tư Hân dĩ nhiên không biết sự tồn tại của thế giới thiên thư, nên khi thấy Trần Thiên Kiệt tự mình luyện thể, hình ảnh của Trần Thiên Kiệt trong lòng nàng càng thêm huyền bí. Chương 506. Những cường giả của Thần Phong Đường đang âm thầm bảo vệ Lâm Tư Hân thấy cảnh này, đều kinh ngạc mở to mắt, bởi vì chuyện xảy ra với Trần Thiên Kiệt đã phá vỡ quy tắc sắt đá của tu hành giới. Liệu Trần Thiên Kiệt có thể dựa vào hư không để luyện thân thể? Điều này hoàn toàn không thể. Tuy nhiên, sự thật đang bày ra trước mắt, dù những cường giả Thần Phong Đường có kinh ngạc đến đâu, cũng không thể phản bác, chỉ có thể lén mắng một tiếng quái thai. Không trách được gia chủ giao Thần Phong lệnh cho tiểu thư, để tiểu thư lôi kéo kẻ này. Thời gian trôi qua, Trần Thiên Kiệt đã vật lộn trong đau đớn suốt 7 ngày 7 đêm. Lâm Tư Hân thấy Trần Thiên Kiệt đau khổ như vậy, móng tay trong suốt gần như cắm vào thịt, trong mắt càng thêm ưu tư. Nàng rất muốn giúp Trần Thiên Kiệt gánh chịu một phần đau đớn, nhưng nàng biết, vào thời khắc quan trọng khi Trần Thiên Kiệt đột phá thân thể, dù thế nào cũng không được làm phiền hắn, nên chỉ có thể nhìn hắn với vẻ xót xa. Trần Thiên Kiệt chịu đựng bao lâu đau đớn, nàng liền bồi hắn bấy lâu, không ăn không uống, không ngủ không nghỉ. Lâm Tư Hân hộ pháp cho Trần Thiên Kiệt ngày thứ 13. Cuối cùng, thân thể Trần Thiên Kiệt liên tục co giật ngừng lại, một làn sóng kỳ diệu tỏa ra từ xung quanh hắn. Không lâu sau, Trần Thiên Kiệt chậm rãi mở mắt, trong mắt đầy tơ máu và vẻ mệt mỏi. Cảnh giới thân thể càng cao, ngoại lực cần thiết để đột phá càng mạnh, đau đớn phải chịu tự nhiên cũng càng lớn. Sau khi hấp thụ hết năng lượng trong tất cả thịt rồng, Trần Thiên Kiệt chỉ cảm thấy như vừa đi một chuyến đến Quỷ Môn Quan, dù tâm tính đã được mài dũa qua 8 đời, cũng suýt chút nữa sụp đổ. May là Trần Thiên Kiệt thành công đột phá ma thần chi thể thất tinh. Cảm nhận được sức mạnh khủng khiếp ẩn náu dưới cơ bắp, Trần Thiên Kiệt mơ hồ có cảm giác vòng đại, một quyền có thể hủy thiên diệt địa, đột phá rồi. Lâm Tư Hân vội vàng hỏi,
khi thấy Trần Thiên Kiệt chậm rãi đứng dậy. Đột phá rồi. Trần Thiên Kiệt nhếch mép cười, nhưng khi ngẩng đầu nhìn Lâm Tư Hân, hắn không khỏi run rẩy, bởi vì tơ máu trong mắt Lâm Tư Hân chẳng kém gì hắn. Lòng bàn tay trắng như ngọc nhương tri còn vương lại những vết máu chưa kịp khô. Hiển nhiên là do nắm tay quá chặt, móng tay đã đâm rách lòng bàn tay. Rất rõ ràng, khi hắn luyện thể, Lâm Tư Hân vẫn luôn lo lắng cho hắn. Lâm tỷ. Trần Thiên Kiệt có chút cảm động, lại có chút áy náy. Đừng nhìn ta như vậy. Lâm Tư Hân vẫy tay, lại khôi phục dáng vẻ tiểu thư kiêu ngạo thường ngày, trêu chọc. Ta ghét nhất người khác giả tạo, ngươi tuyệt đối đừng nói lời cảm ơn, nghe thật xến xúa. Ngươi nên làm ngay bây giờ là nhanh chóng đến chỗ Nam Thiên Minh. Tộc giao nhân đã tập hợp xong, sáng nay sẽ khởi hành. Nghe những lời này của Lâm Tư Hân, trong lòng Trần Thiên Kiệt chấn động. Một khi đại quân tộc giao nhân ập đến, Nam Cảnh sẽ đến ngày diệt vong. Trần Thiên Kiệt vốn định mở trang thứ 5 của chương thứ 2 trước khi đến chỗ Nam Thiên Minh, nhưng giờ xem ra thời gian không cho phép, chỉ có thể đến đó rồi tính sau. Lâm tỷ, tình hình ở chỗ Nam Thiên Minh hiện tại thế nào? Trần Thiên Kiệt vội vàng hỏi. Ma tộc đã bắt đầu tấn công chưa? Lâm Tư Hân trầm giọng nói. Ma tộc đã bắt đầu tấn công từ 10 ngày trước. Mục tiêu của chúng rất rõ ràng, đó là tàn sát Nam Thiên Giới. Trần Thiên Kiệt nhíu mày. Hắn là một người thông minh, lập tức hiểu được mục đích của ma tộc. Nam Thiên Giới là giới vực mạnh nhất trong vạn giới của Nam Cảnh, cũng là giới vực nơi Nhất Tuyến Thiên tọa lạc. Chỉ cần Nam Thiên Giới bị ma tộc chiếm lĩnh, chúng có thể cấu kết với thiên ma bên ngoài Nhất Tuyến Thiên, biến Nhất Tuyến Thiên thành lãnh địa của chúng. Khi đó thiên ma có thể tự do xâm nhập tu hành giới. Chương 507. Lâm Tư Hân tiếp tục nói. Vậy nên trong 10 ngày này, cứu đại thế lực thành lập Nam Thiên Minh, tại Nam Thiên Giới chống lại sự xâm nhập của ma tộc. Liên minh kháng ma của vạn giới Nam Cảnh lần lượt xuất phát, hướng về Nam Thiên Giới hội tụ. Nhưng những liên minh kháng ma này quá yếu, thậm chí có những nơi còn chưa kịp tiến vào Nam Thiên Giới đã chạm trán ma tộc, thảm bị tàn sát. Trần Thiên Kiệt nhíu mày càng chặt hơn. Tình hình Nam Cảnh nghiêm trọng hơn nhiều so với tưởng tượng. Khởi động thân rồi. Trần Thiên Kiệt sinh ra lo lắng, sau đó nhìn về phía bí cảnh xoáy nước, hỏi. Lâm tỷ, khoảng thời gian này, tiểu thúc của ta đã rời khỏi bí cảnh chưa? Tiểu thúc của ngươi? Lâm Tư Hân khựng lại một chút, sau đó lắc đầu nói. Trong khoảng thời gian này, không có ai từ bí cảnh đi ra cả. Trần Thiên Kiệt lộ vẻ ưu tư. Tiểu thúc sau khi tiến vào bí cảnh, hẳn là đang cố gắng giác tỉnh huyết mạch tối thượng, chỉ là không biết hắn có thành công hay không. Rốt cuộc một khi giác tỉnh thất bại, cực có khả năng thân tử đạo tiêu. Hy vọng tiểu thúc bình an. Lâm tỷ, ta tạm thời không đi cùng ngươi nữa. Trần Thiên Kiệt lẩm bẩm một tiếng, sau đó không còn do dự nữa, cáo biệt Lâm Tư Hân, thi triển xúc địa thành thốn hướng về Nhất Tuyến Thiên lao đi. Đợi đến khi Trần Thiên Kiệt rời đi, đường chủ Thần Phong Đường mặc áo đen che mặt từ trong bóng tối bước ra. Đại tiểu thư, chúng ta tiếp theo làm sao? Lâm Tư Hân trầm giọng nói. Đi theo xem thử. Người áo đen gật đầu, sau đó lấy ra một chiếc pháp bảo phi hành, chở Lâm Tư Hân hướng về Nhất Tuyến Thiên bay đi. Tại Nam Cảnh, tổ chức Nam Thiên Minh này đã có từ lâu. Thời kỳ sơ lập của Nam Thiên Minh tọa lạc tại Nhất Tuyến Thiên, không cách xa nhà họ Trần là bao. Nhưng bởi vì trong hàng triệu năm qua, số lượng thiên ma từ bên ngoài xâm lược Nhất Tuyến Thiên ngày càng ít, Nam Thiên Minh liền từ Nhất Tuyến Thiên chuyển đến một thành phố giàu có cách xa 10 vạn dặm. Tất cả ma tộc ẩn náu trong tu hành giới đều đồng loạt nổi dậy, muốn tàn sát Nam Thiên Giới, chiếm lĩnh Nhất Tuyến Thiên. Dưới sự bàn bạc của chính đại thế lực, Nam Thiên Minh đã di chuyển trở lại Nhất Tuyến Thiên từ thành thị giàu có. Những người có quyền thế ở Nam Cảnh rất rõ ràng, một khi Nhất Tuyến Thiên bị chiếm đóng, toàn bộ tu hành giới sẽ phải đối mặt với tai họa lớn. Để chống lại ma tộc, những cường giả trong Nam Thiên Minh đã sử dụng ngũ hành pháp tắc để xây dựng quy mô lớn. Chỉ trong một canh giờ, một tòa thành hùng vĩ chiếm diện tích trăm dặm đã mọc lên từ mặt đất. Nam Thiên Minh đặt tên nó là Ngự Ma Thành. Sau khi lũ ma tộc như thủy triều xông vào Nam Thiên Giới, mục tiêu của chúng vô cùng rõ ràng, thẳng tiến đến Nhất Tuyến Thiên. Để chiếm lấy Nhất Tuyến Thiên, chúng cấu kết với thiên ma từ bên ngoài vũ trụ tinh hà, ma tộc cường giả liều mạng tấn công Ngự Ma Thành. Chỉ trong vài ngày, bên ngoài Ngự Ma Thành đã chất đầy xác người, máu chảy thành sông. Xác chết chất đống gần như cao hơn cả tường thành. Vô số cường giả ma tộc và cường giả nhân tộc ngã xuống, vĩnh viễn chôn vùi trên mảnh đất bao la này. Trần Thiên Kiệt rời khỏi trang viên hoang tàn, Ngự Ma Thành lại đón nhận một đợt tấn công mới. Đây đã là lần thứ 3 ma tộc phát động tấn công ngày hôm nay. Sau nhiều ngày giao chiến, tất cả tu sĩ nhân tộc đều kiệt sức cả về thể chất lẫn tinh thần. Nhưng vì Nam Cảnh, vì bảo vệ Nhất Tuyến Thiên, họ phải liều mạng. Ở phía tây nam Ngự Ma Thành, Trần Thiên Tuyết cầm song kiếm băng hỏa, tóc rối tung, y phục bay phấp phới,
thân thể dính đầy máu của ma tộc. Nàng lơ lửng giữa không trung, nhìn về phía xa, nơi ma tộc đen đặc như vô tận. Trong mắt không chỉ có lo lắng mà còn toát lên sự kiên định mạnh mẽ. Nàng biết, thứ mình phải bảo vệ không chỉ có Nam Cảnh mà còn có gia đình của mình, gia đình mà nàng và Trần Thiên Kiệt cùng chung. Hai chị em họ nương tựa lẫn nhau từ nhỏ, quen với cuộc sống khổ cực của kẻ ăn nhờ ở đậu, giờ đây bỗng nhiên có được một mái ấm và còn có một đám người thân yêu thương họ vô cùng. Trần Thiên Tuyết và Trần Thiên Kiệt trân trọng hơn bất cứ thứ gì. Và giờ có kẻ muốn diệt đi gia đình khó khăn lắm mới có được này, Trần Thiên Tuyết không thể đồng ý. Nàng biết Trần Thiên Kiệt cũng tuyệt đối không đồng ý. Trần phó thủ lĩnh, có chuyện không ổn. Chương 508. Lúc này, một nữ tử có vẻ ngoài thanh tú, đoan trang bước chân không chạm đất đến đây, thần sắc ngưng trọng nói, ma tộc hình như đã tăng viện rồi. Sau khi Ngự Ma Thành được xây dựng, Nam Thiên binh cửu đại thế lực chia thành 9 đội. Trong đó, 8 đội dẫn đầu liên minh kháng ma từ các giới của Nam Cảnh đến, trấn thủ ở 8 phương hướng của Ngự Ma Thành, với gia tộc Trần làm đầu. Các cường giả của Nam Cảnh trấn thủ phương Tây Nam. Lão Thái Quân làm thủ lĩnh phương Tây Nam, Trần Thiên Tuyết và Trần Thường Nhạn làm phó thủ lĩnh. Đội do Liên minh Đan Sư dẫn đầu, thì phụ trách viện binh cho 8 đại thế lực còn lại. Nữ tử trước mắt tên là Tề Vận Thường, là cường giả của Đông Lâm giới đến Nam Thiên giới viện binh, tu vi đạt đến thần hoàng cửu trọng thiên. Nam Cảnh có hơn vạn giới vực, mỗi đội đều dẫn đầu hàng ngàn liên minh kháng ma. Trần Thiên Tuyết gật đầu trầm trọng. Với tư cách là phó thủ lĩnh của đội này, đồng thời cũng là một trong 2 bán thánh duy nhất của Tây Nam Thành giới, Trần Thiên Tuyết đương nhiên chú ý đến vấn đề mà Tề Vận thường nói. Có 2 đợt sức mạnh ma tộc lần lượt từ phía Tây và phía Nam ùa đến, áp lực lên Tây Nam Thành giới tăng vọt. Gia tộc Trần vốn đã đứng cuối trong 9 đại thế lực, sau trận chiến với Thần Vũ Tông càng tổn thất nặng nề. Các cường giả ma tộc hiển nhiên cũng đã nhìn ra điểm này sau vài ngày giao chiến, nên chuẩn bị tích lũy sức mạnh, lấy Tây Nam Thành giới làm điểm đột phá, tấn công vào Ngự Ma Thành. Nếu Tây Nam Thành giới bị phá trước, gia tộc Trần và liên minh hàng ngàn giới vực cho gia tộc Trần dẫn đầu sẽ trở thành tội nhân của cả Nam Cảnh. Trần phó thủ lĩnh cẩn thận. Đột nhiên, Tề Vận thường trợn mắt, kêu lên. Một cơn gió độc ập vào sau lưng Trần Thiên Tuyết. Sắc mặt Trần Thiên Tuyết khẽ biến, vội vàng quay người, song kiếm băng hỏa quét ngang. Rầm, một tiếng nổ lớn. Thân thể Trần Thiên Tuyết bị hất văng đi xa hàng chục trượng, mới miễn cưỡng ổn định thân hình trên không trung. Ánh mắt nàng sắc bén như điện, nhìn về phía kẻ tấn công bất ngờ, chỉ thấy người đó có vẻ ngoài tuấn mỹ, yêu dị, thân hình cao lớn, duy nhất khác với nhân tộc là trên da có một vài đường vân màu tím, tỏa ra ánh sáng tím quái dị. Trong ma tộc, yếu nhất và tầm thường nhất là Hắc Ma, sở hữu cảnh giới thiên tôn. Hồng Ma là quý tộc trong ma tộc, sở hữu cảnh giới thần hoàng. Tử Ma là vương tộc trong ma tộc, sở hữu cảnh giới bán thánh, mọc 4 cánh thịt sau lưng, trông vô cùng dữ tợn. Tác Cổ Đạt. Trần Thiên Tuyết trấn thủ Tây Nam mấy ngày, đây không phải lần đầu tiên giao thủ với tứ dực Tử Ma trước mắt. Người này chính là một trong 2 vương tộc Tử Ma, dẫn đầu ma tộc tấn công biên giới Tây Nam. Trần cô nương, phản ứng của ngươi thật nhanh nhạy. Tác Cổ Đạt nhếch khóe môi, cười khẩy, ma tộc chúng ta thọ mệnh dài lâu, ta ẩn náu tu hành giới, đã mấy ngàn năm, nhân tộc nữ tử ta đã gặp không ít, mà ngươi là một trong số những người ta thưởng thức nhất. Nếu ngươi chịu khuất thân với ta, sau khi chiếm được Ngự Ma Thành, ta có thể bảo toàn tính mạng cho ngươi, sao? Đôi bại. Trần Thiên Tuyết lạnh giọng quát, trực tiếp thi triển huyết mạch thần thông, băng hỏa, song long xuất hiện, dâng trào tấn công Tác Cổ Đạt. Thật là nóng nảy. Tác Cổ Đạt lắc đầu, rồi cười lớn, nhưng ta càng thích sự cay nồng của ngươi. Lời nói vừa dứt, Tác Cổ Đạt vẫy 4 cánh thịt sau lưng, lao về phía Trần Thiên Tuyết. Mỹ nhân nhỏ, chờ ma tộc ta phá vỡ biên giới Tây Nam của ngươi, xem ngươi có ngoan hay không. Khi Tác Cổ Đạt và Trần Thiên Tuyết, 2 cường giả bán thánh giao chiến, không trung lập tức vang lên những tiếng nổ ầm. Giết, xiết. Đám cường giả ma tộc như thủy triều, dưới sự dẫn dắt của vương tộc tứ dực Tử Ma kia, ập đến biên giới Tây Nam như sấm. Chiến. Chương 509. Trần gia lão thái quân tay cầm trượng đầu rồng, đứng trên thành, rít lên một tiếng. Hàng vạn cường giả nhân tộc đồng loạt bộc phát khí thế hùng mạnh, không sợ chết lao vào đám ma tộc. Dù mục tiêu của ma tộc là Nhất Tuyến Thiên của Nam Thiên giới, nhưng người mạnh Nam Cảnh đều rất rõ, một khi Nhất Tuyến Thiên bị chiếm, ma tộc đại quy mô xâm nhập tu hành giới, thì Nam Cảnh sẽ là nơi đầu tiên chìm trong địa ngục trần gian. Họ từ xa xôi đến Ngự Ma Thành, không chỉ là để bảo vệ Nam Thiên giới, mà còn là để bảo vệ toàn bộ Nam Cảnh, bảo vệ ngôi nhà chung của họ. Trận chiến này chỉ có thể thắng, không được phép thua.
Tác Khắc Tốn, để lão thân thử tài cao thấp với các ngươi ma tộc. Lão Thái Quân xông lên trước, dẫn đầu cường giả nhân tộc, trượng đầu rồng trong tay như một bảo kiếm sắc bén, đâm về phía tên tứ dực tử ma dẫn đầu. Tứ dực tử ma kia trên khuôn mặt già nua đầy vẻ khinh miệt. 1.000.000 năm trước, chính vì gia tộc các ngươi Trần gia, tộc thiên ma vĩ đại mới bị ép phải lui về sâu trong tinh hà, sống lay lắt trong điều kiện sinh tồn khắc nghiệt. Hôm nay trận chiến này sẽ dùng mạng người nhà các ngươi Trần gia để trả hết lãi suất trong 1.000.000 năm qua. Thiên ma chiến ý. Ác Khắc Tốn khẽ hô, những đường vân tím trên người bộc phát ánh sáng tím chói lóa, ánh sáng tím pha lẫn chiến ý quỷ dị, trong nháy mắt bao phủ lão Thái Quân. Lão Thái Quân chỉ cảm thấy tình hình xung quanh bỗng chốc thay đổi, lựa ma thành biến mất, bản thân lại xuất hiện ở một chiến trường cổ xưa, vô tận vô số tử ma vương tộc như thủy triều sông về phía mình. Lão Thái Quân kinh hãi, vội vã ra tay định đánh trượng đầu rồng ra. Mẹ! Đột nhiên, Trần Thương Nhãn thi triển âm ma vũ kỹ, gầm lên một tiếng, vang vọng như sấm. Lão Thái Quân bừng tỉnh, mới phát hiện mình đã trúng ảo thuật của Tác Khắc Tốn. Nếu vừa rồi mình thật sự đánh trượng đầu rồng ra, xung quanh đều là tu sĩ nhân tộc, chắc chắn sẽ có rất nhiều đồng bào ngã xuống. Nghĩ đến đây, lão Thái Quân không khỏi rịn mồ hôi lạnh. Hô! Đồng thời, Tác Khắc Tốn cũng vỗ 4 cánh thịt đến sau lưng lão Thái Quân, một quyền oanh kích vào sau lưng lão Thái Quân. Hừ! Hồi phục tinh thần, lão Thái Quân lạnh hừ một tiếng, giữa lông mày tràn đầy sát khí, thậm chí ngay cả đầu cũng không quay lại, trực tiếp ngang nhiên giơ gậy, hùng hăng đâm về phía sau. Phanh! Một tiếng nổ lớn, gậy chính xác đâm vào nắm đấm của Tác Khắc Tốn, từng đạo quang mang màu tím bùng nổ, thân hình Tác Khắc Tốn vội vã lùi lại. Dù tốc độ của Tác Khắc Tốn đủ nhanh, thủ đoạn cũng đủ quỷ dị, nhưng trước thực lực cường đại, tất cả đều là hư ảo. Lão Thái Quân là cường giả bán thánh đỉnh phong, chỉ thiếu một bước là có thể thành thánh nhân. Một Tác Khắc Tốn nhỏ bé, sao có thể là đối thủ của bà? Bị đánh lùi, Tác Khắc Tốn ánh mắt nặng nề nhìn chằm lão Thái Quân, trong mắt tràn đầy oán độc. So với những đội khác, đội của nhà họ Trần là yếu nhất, số lượng cường giả ít nhất, nhưng ma tộc dù lâu công không hạ được, chính là bởi vì lão Thái bà này. Thực lực của cường giả bán thánh đỉnh phong, dù là hắn, một vương tộc tử ma, cũng không có lực chiến đấu. Hảo Thái bà chết tiệt, ngươi tưởng rằng bán thánh đỉnh phong có thể ngăn cản bước tiến của đại quân ma tộc ta sao? Tác Khắc Tốn âm trầm nói, ma tộc ta nếu tăng phái lực lượng tấn công biên giới Tây Nam, sao lại không tính toán đến sự tồn tại của ngươi? Nghe những lời này, lão Thái Quân hơi nhíu mày. Tác Khắc Tốn còn có kế hậu thủ, Vương các chủ, đừng trốn nữa. Tác Khắc Tốn đột nhiên cao giọng hô. Theo tiếng hô của Tác Khắc Tốn, một thân ảnh quen thuộc đột nhiên xông lên trời, bước không, xuất hiện trước mặt lão Thái Quân. Nhìn trước mặt cường giả thánh nhân cốc, cũng là bán thánh đỉnh phong, đôi mắt lão Thái Quân chợt nheo lại. Chương 510, Vương Vân Sơn. Lão Thái Quân rít lên, ngươi vì một mối thù riêng, lại phản bội toàn bộ tu hành giới, cấu kết với ma tộc. Hừ. Vương Vân Sơn nhạt cười, lão Thái Quân, đừng dùng đại nghĩa dân tộc để áp ta, các ngươi diệt thánh nhân cốc của ta với tư cách là các chủ thủ tịch các thánh nhân cốc, mượn thế lực diệt trừ nhà các ngươi, cũng là lẽ thường thôi. Lão Thái Quân lạnh giọng, lẽ thường? Vương Vân Sơn, ngươi thật tin vào điều đó sao? Ngươi muốn diệt thật sự chỉ có nhà họ Trần sao? Mục tiêu của các ngươi là toàn bộ Nam Cảnh. Ngươi phía sau, rốt cuộc là ai đang mưu đồ tất cả chuyện này? Tham vọng lớn, khẩu vị lớn, hắn chẳng sợ ma tộc chiếm lĩnh nhất tuyến thiên, sau đó đại lượng thiên ma xâm nhập tu hành giới, rước sói vào nhà, cuối cùng mưu sự bất thành, tan cửa nát nhà sao? Vì bố cục, không tiếc dùng an nguy của toàn bộ nhân tộc làm quân cờ, trừ Vạn Cổ Kiếm Tông, ta nghĩ không ra còn có ai khác có thể cuồng vọng, ngu xuẩn như vậy. Thấy lão Thái Quân liếc nhìn, đã hiểu hết mọi chuyện, Vương Vân Sơn có vẻ hơi kinh ngạc. Bà lão trước mắt không chỉ chiến lược kinh người, lại còn có tầm nhìn như vậy, khó trách có thể thống lĩnh nhà họ Trần. Những chuyện đó không phải việc ta nên quan tâm. Vương Vân Sơn lạnh lùng nói, ta làm chỉ là báo thù cho thánh nhân cốc thôi. Hôm nay, nhà họ Trần tất diệt, biên giới Tây Nam tất phá. Lời nói vừa dứt, Vương Vân Sơn bỗng nhiên bộc phát ra khí thế bán thánh đỉnh phong, thân mình lao tới tấn công lão Thái Quân. Sát ý trong mắt lão Thái Quân dâng trào, cầm trượng đầu rồng, thân hình lóe lên, giao chiến với Vương Vân Sơn. Khi lão Thái Quân bị Vương Vân Sơn kiềm chế, Ác Khắc Tốn biết cơ hội phá thành đã đến, lập tức giơ tay vung lên, hét lớn, giết! Tại biên giới Tây Nam, số lượng cường giả ma tộc vốn đã nhiều hơn cường giả nhân tộc, lại thêm Tác Khắc Tốn, một cường giả bán thánh, chiến trường lập tức nghiêng về một bên. Dưới sự dẫn dắt của Tác Khắc Tốn, cường giả nhân tộc bị giết thảm, liên tục bại lui, hoàn toàn không có khả năng chống trả. Đặc biệt là ảo thuật của ma tộc mà tứ dực tử ma am hiểu, mỗi lần thi triển đều có hàng trăm tu sĩ ngây người tại chỗ,
thảm chịu đồ sát. Trần phó thủ lĩnh, không thể tiếp tục như vậy được nữa. Tề Vận Thường nhanh chóng đến bên cạnh Trần Thường Nhạn, trầm giọng nói, nếu không có ai ngăn chặn Tác Khắc Tốn nữa, chẳng qua 1 canh giờ, Tây Nam thành giới sẽ bị công phá. Trần Thường Nhạn dĩ nhiên biết cục diện nghiêm trọng đến mức nào, và với tư cách là một trong 2 phó thủ lĩnh của Tây Nam thành giới, nàng phải làm điều gì đó. Hoàng Tĩnh An, Nhị Thúc, Tề Vận Thường, Mạnh Đông Lưu, Thôi Vô Miên, Ninh Thu Hòa. Trần Thường Nhạn đảo mắt nhìn xung quanh, rít lên, các ngươi 6 người theo ta, dốc toàn lực chặn đứng Tác Khắc Tốn. Tác Khắc Tốn không chết, Tây Nam thành giới chắc chắn sẽ bị phá. Hoàng Tĩnh An là thủ tịch cung phụng của gia tộc Trần, tu vi cửu trọng thiên. Nhị Thúc Trần Hiến Nghĩa chính là ông nội của Trần Thiên Mạc, tu vi đạt đỉnh cửu trọng thiên. Tề Vận Thường, cường giả đệ nhất của Đông Lâm giới. Mạnh Đông Lưu, cường giả đệ nhất của Lan Trúc giới, tu vi đạt đỉnh cửu trọng thiên. Thôi Vô Miên, cường giả đệ nhất của Tô Lũng giới, cũng là cường giả đỉnh cửu trọng thiên. Ninh Thu Hòa thì càng không cần nói, sau khi trở về Thương Long giới đã đảm nhiệm tân minh chủ của Thương Long Minh. Dù mới bước vào cửu trọng thiên, nhưng dựa vào giết chóc để chứng đạo, thực lực tuyệt không kém cạnh cường giả đỉnh cửu trọng thiên. Trên nam cảnh vạn giới vực, 9 đội ngũ do 9 đại thế lực thành lập, mỗi đội dẫn đầu hàng ngàn giới vực tác chiến, và trong đội ngũ do gia tộc Trần dẫn đầu, ngoại trừ Trần Thiên Tuyết và Lão Thái Quân, 7 người bọn họ đã là những tồn tại mạnh nhất rồi. Nếu 7 người bọn họ liên thủ cũng không thể ngăn chặn Tác Khắc Tốn, Tây Nam thành giới bị ma tộc công phá, chỉ là vấn đề thời gian. Dù chênh lệch giữa thần hoàn cảnh và bán thánh quá lớn, nhưng bọn họ đã không còn cách nào khác, chỉ có thể dốc toàn lực, đánh cược tất cả. Chương 511, giết. Theo tiếng hô lớn của Trần Thường Nhạn, 7 đại cao thủ phóng lên trời, liên thủ tấn công tứ dực tử ma Tác Khắc Tốn. Trong đám đông, huynh muội Dương Hải Xương, hậu nhân nhà Trần, các tu sĩ từ các giới vực lớn đều hướng ánh mắt lên trận chiến trên không. Những người như Mộc Khung, Lão viện trưởng, Mộc Yêu, Trung Thần Kiếm, Mạch Thu Tuyết của Thương Long giới cũng lộ vẻ ưu tư, nắm chặt quyền, cả trái tim đều căng thẳng. Họ biết trận chiến giữa 7 đại cao thủ và Tác Khắc Tốn sẽ quyết định sinh tử của họ. Nếu ngay cả 7 đại cao thủ cũng không thể chống lại Tác Khắc Tốn, thì hơn vạn tu sĩ của họ chỉ còn đường bị tàn sát. Trận chiến này vô cùng quan trọng. Thiên Hành Tam Kiếm, thức thứ 3, Khuyển Ảnh Thần Quyết, Tiểu Chu Thiên Thần Quan Ấn, Kim Sát Phạt, Tật Phong Cửu Biến, Cửu Chuyển Thần Lôi Phong Ấn, Hương Khung Chi Lực. 7 đại cao thủ hiểu rõ thực lực của tứ dực tử ma đáng sợ đến mức nào, nên ngay khi bắt đầu đã sử dụng những lá bài tẩy mạnh nhất, không dám giữ lại chút nào. Họ không chỉ đại diện cho bản thân mình, mà còn đại diện cho hàng ngàn tu sĩ nhân tộc phía sau. Theo 7 lá bài tẩy triển khai, giữa trời đất lóe điện, sấm rền, cuồng phong đại tác. Tác Khắc Tốn vẫy 4 cánh thịt, đứng lơ lửng giữa không trung. Những đường vân tím trên cổ phát ra ánh sáng tím quái dị, khuôn mặt già nua đầy khinh miệt. Dưới thánh nhân tất cả đều là côn trùng, bán thánh cũng là ánh. Vài con côn trùng hơi mạnh mẽ, lại muốn lật đổ voi, thật là ngu ngốc. Phá cho ta! Tác Khắc Tốn khẽ hô, 4 cánh thịt đột nhiên rung lên dữ dội. Những cơn gió xoáy ập đến, trực tiếp hóa giải Huyễn Ảnh Thần Quyết của Trần Hiến Nghĩa, Thương Khung Chi Lực của Thôi Vô Miên, Cửu Chuyển Thần Lôi Phong Ấn của Tề Vận Thường, Tiểu Chu Thiên Thần Quan Ấn của Hoàng Tĩnh An trong vô hình. Khúc, Tác Khắc Tốn hừ lạnh một tiếng, sau khi cơn gió xoáy hóa giải 4 lá bài tẩy, vẫn chưa dừng lại, lại hung hăng đập vào 4 người. Trần Hiến Nghĩa, Thôi Vô Miên, Tề Vận Thường, Hoàng Tĩnh An gần như không có cơ hội phản công, mặt tái mét, thân thể bị bắn bay ra như một quả pháo, máu tươi phun trào. Chứng kiến cảnh tượng này, chiến trường vang lên những tiếng xôn xao. Họ tuy biết Tác Khắc Tốn rất mạnh, nhưng không ngờ lại mạnh đến mức này. Thất đại cao thủ, lại vừa mới chạm mặt đã có 4 người thất bại. Lực lượng bán thánh, thật đáng sợ. Keng. Cùng lúc đó, Thiên Hành Tam Kiếm của Trần Thường Nhạn, Tật Phong Cửu Biến của Mạnh Đông Lưu, Kiếm Sát Phạt của Ninh Thu Hòa đã xông đến trước mặt Tác Khắc Tốn. Tác Khắc Tốn hơi bất ngờ liếc nhìn Ninh Thu Hòa, sử dụng giết chóc để chứng đạo. Đây chính là con đường tu hành mạnh nhất của tu hành giới. Nếu nữ tử này trưởng thành, e rằng sẽ gây ra tổn thất không nhỏ cho ma tộc. Người này phải chết. Trong mắt Tác Khắc Tốn lóe lên ánh sáng lạnh, cánh thịt đột nhiên vung mạnh, trực tiếp vỗ bay Trần Thường Nhạn ra ngoài. 3 cánh thịt còn lại bao bọc lấy thân thể, dễ dàng chặn đứng Tật Phong Cửu Biến của Mạnh Đông Lưu. Chính đạo phong nhận mang theo 9 loại lực lượng quy tắc, căn bản không thể gây ra bất kỳ tổn hại nào cho cánh thịt của Tác Khắc Tốn. Phanh. Chỉ có Kiếm Sát Phạt của Ninh Thu Hòa, khi đâm vào cánh thịt, ánh sáng đỏ bùng nổ, một giọt máu từ cánh thịt tràn ra. Sát khí theo lỗ máu nhỏ đó nhanh chóng xâm nhập vào cánh thịt, một cơn đau thấu tim khiến Tác Khắc Tốn đỏ mắt.
Đáng chết, lại là chính đạo bằng giết chóc. Tác Khắc Tốn đột nhiên gầm lên một tiếng, ba cánh thịt vung mạnh, Mạnh Đông Lưu bị trấn bay ra ngoài. Chỉ có Ninh Thu Hòa sau khi lộn vài vòng trên không trung mới ổn định thân hình, rồi lại một kiếm đâm về phía Tác Khắc Tốn. Tư duy của Ninh Thu Hòa vô cùng rõ ràng, mục tiêu của kiếm này chính là vết máu trên cánh thịt của Tác Khắc Tốn. Chương 512. Nàng muốn dùng kiếm thứ hai để khuếch đại ưu thế của kiếm thứ nhất. Trước tiên trọng thương Tác Khắc Tốn, rồi hãy nói sau. Dùng giết chóc chứng đạo thì sao? Chỉ là một con kiến hôi trửu trọng thiên, chết cho ta. Tác Khắc Tốn gầm lên giận dữ, ánh sáng tím bùng phát, bao phủ Ninh Thu Hòa. Ảo thuật của tộc ma được vận dụng đến cực hạn. Ban đầu Ninh Thu Hòa dựa vào sát khí vẫn có thể tiến lên không ngừng, nhưng khi ánh sáng tím bao phủ ngày càng đậm đặc, thân hình cũng dần chậm lại. Khi Ninh Thu Hòa chỉ còn cách Tác Khắc Tốn 3 thước, thân thể nàng hoàn toàn khựng lại tại chỗ, biểu tình trở nên ngơ ngác. Tác Khắc Tốn khinh miệt hừ một tiếng, rồi tung một cú đấm vào thân thể mỏng manh của Ninh Thu Hòa. Phanh! Ninh Thu Hòa đột nhiên tỉnh khỏi ảo thuật, một ngụm máu tươi phun ra, thân thể như diều đứt dây rơi xuống thành tường, hơi thở trở nên yếu ớt. Chứng kiến cảnh này, tất cả tu sĩ nhân tộc đều biến sắc, trong mắt tràn đầy tuyệt vọng, như mất đi người thân. Ngay cả 7 đại cao thủ cũng không phải đối thủ của Tác Khắc Tốn trong một hiệp, còn ai có thể ngăn cản bước chân của tộc ma? Giá như lúc đầu không hợp tác với nhà họ Trần. Thôi Vô Miên lộ vẻ hối hận trên mặt, nghiến răng nói, chính đại thế lực thành lập chính đội, sớm nên biết nhà họ Trần là yếu nhất, hợp tác với nhà họ Trần chắc chắn sẽ không giữ được mạng. Nếu có thể gia nhập đội của Thiên Nam Thánh Viện, hoặc nhà họ Vân, Thánh Thể Liên Minh, cũng không đến nỗi thất bại nhanh như vậy. Lời nói này của Thôi Vô Miên tuy khó nghe, tràn đầy oán giận, nhưng rất nhiều tu sĩ nhân tộc đều có ý nghĩ như vậy. Nhà họ Trần quá yếu, hoàn toàn không thể bảo vệ Tây Nam thành giới. Một khi Tây Nam thành giới bị phá, Ngự Ma thành bị công phá chỉ là vấn đề thời gian. Chúng ta không chỉ phải chôn cùng nhà họ Trần, còn sẽ trở thành tội nhân ngàn thu của Nam Cảnh. Nghe những lời này, Trần Thường Nhạn và Trần Hiến Nghĩa cùng những người khác chỉ cảm thấy đau lòng. Để giữ Nhất Tuyến Thiên, để giữ Nam Cảnh, tất cả tu sĩ nhà họ Trần đã dốc toàn lực, dùng thân thể phàm trần trấn thủ Ngự Ma thành. Nhưng vào lúc thất bại, nhà họ Trần lại trở thành tội nhân trong miệng các tu sĩ Nam Cảnh. Thôi Vô Miên, ngươi nói bậy bạ gì vậy? Tề Vận Thường lau đi vết máu ở khóe miệng, giận dữ quát, ngươi tưởng chỉ mạng sống của ngươi là quý giá sao? Gia tộc Trần vì trấn thủ Ngự Ma thành, chỉ trong vài ngày đã có hơn 100 người chết, đến cuối cùng ngươi lại trách họ quá yếu. Ngươi có lương tâm không? Thôi Vô Miên hừ lạnh một tiếng, ta nói gia tộc Trần là thế lực yếu nhất trong chính đại thế lực, chẳng lẽ không đúng sao? Họ không giữ được biên giới Tây Nam, chẳng phải là sự thật sao? Ngươi! Tề Vận Thương còn muốn nói thêm điều gì, thì lúc này trên không trung đột nhiên bùng phát một sát khí. Chỉ thấy Tác Khắc Tốn vỗ cánh 4 cánh thịt, sát khí ngút trời lao xuống Ninh Thu Hòa, đang hấp hối. Ninh Thu Hòa tu luyện theo con đường sát phạt, một khi trưởng thành, không biết sẽ có bao nhiêu ma tộc phải chết. Tác Khắc Tốn tuyệt đối không thể để Ninh Thu Hòa sống sót. Ninh Thu Hòa phải chết, Ninh Thu Hòa. Thấy cảnh này, Trần Thường Nhạn cùng những người khác vội vã gào lên. Một Khung cùng những người khác càng lộ vẻ kinh hãi. Ninh Thu Hòa là tên minh chủ của Thương Long Minh, họ sao có thể khoanh tay đứng nhìn minh chủ chết ngay trước mắt? Nhưng tốc độ của họ nhanh hơn nữa, cũng sao bị được Tác Khắc Tốn. Nhìn thấy Tác Khắc Tốn ngưng tụ một thanh kiếm tím, sắp đâm xuyên vào tim Ninh Thu Hòa, tất cả tu sĩ nhân tộc ở đó đều nín thở. Ninh Thu Hòa nằm bất động trên mặt đất, muốn phản kích, nhưng bị thương quá nặng, đến cử động cũng không được. Những cảnh tượng trước khi hấp hối, như những thước phim, hiện lên trong đầu Ninh Thu Hòa. Nàng nghĩ đến Phụ Hoàng, cũng nghĩ đến Trần Thiên Kiệt. Tiểu tử, chúng ta đã hứa sẽ gặp lại nhau khi đạt đến đỉnh cao, e rằng sẽ phải vĩnh biệt rồi. Hy vọng ngươi sẽ không quên ta. Suy. Tốc độ của Tác Khắc Tốn quá nhanh, thanh kiếm tím trong nháy mắt đã chạm vào da thịt Ninh Thu Hòa. Khoảnh khắc tiếp theo, Ninh Thu Hòa sẽ tan thành tro bụi. Chương 513. Chính vào lúc nguy cấp nhất, một đạo quang mang đen xé gió lao tới. Rầm, một tiếng nổ lớn, quang mang đen nặng nề đập vào tử kiếm. Tử kiếm được ngưng tụ, từ quang mang màu tím lập tức tan vỡ. Thân hình của Tác Khắc Tốn cũng ngã lăn ra. Ai? Khuôn mặt của Tác Khắc Tốn đại biến, không ai lên tiếng. Nhưng đạo quang mang đen sau khi đánh tan tử kiếm, lại quay trở lại phía xa, một bàn tay nâng lên, nắm chặt đạo quang mang đen đó. Ánh mắt của tất cả mọi người đều lập tức đổ dồn về phía đó. Chỉ thấy một thiếu niên mặc áo đen, cầm gậy đen, mang cung đen, đang chậm rãi bước đến từ xa. Dưới ánh dương tàn,
Bóng dáng của hắn bị kéo dài, khí thế sát phạt trên người khiến người ta rùng mình. Trần Thiên Kiệt. Khi thiếu niên áo đen xuất hiện, trong đám đông vang lên những tiếng kinh hô. Thương Long Minh, Một Khung, Một Yêu, Bạch Thu Tuyết và những người khác đã mấy tháng không cùng Trần Thiên Kiệt chiến đấu bên cạnh, giờ gặp lại hắn, không khỏi có chút kinh ngạc. Dù sao Trần Thiên Kiệt cũng là minh chủ đời trước của Thương Long Minh, từng dẫn dắt họ diệt trừ ma tộc Thương Long giới, còn từng vì báo thù cho những huynh đệ của Thương Long Minh, một gậy xông lên Thần Vũ Tông. Thách đấu thiên tài kỳ lân bản Chu Truyền Phong. Trong lòng mọi người Thương Long Minh, Trần Thiên Kiệt mới là minh chủ mà họ tin phục nhất. Chỉ cần Trần Thiên Kiệt xuất hiện, họ sẽ cảm thấy an toàn một cách vô lý. Tam đệ đến rồi. Trong đám người, Dương Hải Xương và em gái lộ vẻ mừng rỡ. Trần Thiên Mạc dù không ưa gì Trần Thiên Kiệt, nhưng lúc này thấy Trần Thiên Kiệt xuất hiện, cũng không khỏi thở phào nhẹ nhõm. Không biết từ khi nào, Trần Thiên Kiệt đã trở thành trụ cột tinh thần của hậu nhân nhà Trần. Đặc biệt là sau trận chiến Thánh Nhân Cốc, ngay cả những trưởng lão cốt cán, tầng cao của các chi mạch nhà Trần cũng công nhận vị thiếu chủ này. Tên tiểu tử này cuối cùng cũng đến. Trần Thường Nhạn cố nén đau đớn trên người, nở một nụ cười. Phó thủ lĩnh Trần, Tề Vận Thường nửa nằm, lau đi máu khóe miệng, nói: thanh niên kia chính là kẻ xông lên Thánh Nhân Cốc, Trần Thiên Kiệt sao? Đúng vậy. Trần Thường Nhạn tự hào nói: cháu trai ta, người đứng thứ 3 trên kỳ lân bảng, một thiên tài cường giả. Tề Vận Thường không nhịn được đánh giá Trần Thiên Kiệt một phen, chỉ cảm thấy thiếu niên kia quả thực khí vũ hiên ngang, nhưng một tu sĩ ngũ trọng thiên, làm sao lại leo lên hạng 3 kỳ lân bảng? Huống chi, cho dù Trần Thiên Kiệt thực sự có chiến lực hạng 3 kỳ lân bảng, thì làm sao giải quyết được nguy cơ trước mắt? Có phải Trần Thường Nhạn vui mừng quá sớm rồi không? Hừ. Thôi Vô Miên hừ lạnh một tiếng, nói: một gia tộc Trần hùng mạnh như vậy, lại phải dựa vào một thiếu niên để chống đỡ. Gia tộc Trần thật sự suy tàn đến đáng cười. Trần Thường Nhạn liếc nhìn Thôi Vô Miên, lười không thèm đáp lời. Tuy nhiên, lời nói này của Thôi Vô Miên cũng khiến niềm vui trên mặt Trần Thường Nhạn bị lo lắng thay thế. Dù sao Trần Thiên Kiệt đã dùng hết mọi thủ đoạn khi ở nhà họ Phương mới đánh bại được Hạ Hầu Kính Hiên. Còn Ta Khắc Tốn lại là tồn tại một mình đánh bại 7 cao thủ. Nếu Trần Thiên Kiệt cũng bại trong tay Tác Khắc Tốn, thì biên giới Tây Nam này thực sự không thể giữ được. Cậu! Tác Khắc Tốn rung động 4 cánh thịt, lạnh lùng nhìn Trần Thiên Kiệt, nói: ngươi là ai? Trần Thiên Kiệt không trả lời, mà chậm rãi đi đến bên Ninh Thu Hòa, lấy ra một viên hoàng hồn đan từ thế giới thiên thư, đưa vào miệng Ninh Thu Hòa. Hoàng hồn đan vừa vào bụng, Ninh Thu Hòa mới khôi phục được chút ít khí huyết. Trần Thiên Kiệt giúp Ninh Thu Hòa lau đi máu khóe miệng, dịu dàng nói: chứ cứ nghỉ ngơi cho tốt, những chuyện khác để ta lo, được không? Ninh Thu Hòa nhìn thiếu niên trước mặt với khuôn mặt tái nhợt, sự bướng bỉnh trong xương cốt lập tức tan biến không dấu vết, thay vào đó là một sự yếu đuối và ngoan ngoãn. Nàng không ngờ rằng mình còn có thể gặp lại Trần Thiên Kiệt, đau đớn trên người bỗng chốc cũng dịu đi phần nào. Chương 514. Vâng. Nàng ngoan ngoãn gật đầu, nào còn dáng vẻ kiêu ngạo của tiểu nữ hoàng Tề quốc, nào còn vẻ mạnh mẽ của kẻ chứng đạo bằng giết chóc. Trần Thiên Kiệt truyền một ít linh lực vào cơ thể Ninh Thu Hòa, giúp nàng hóa giải dược hiệu của Hoàng Hồn Đan, rồi búng tay, khôi lỗi đồng chiếu không xuất hiện, bảo vệ bên cạnh Ninh Thu Hòa. Hắn chậm rãi đứng dậy, ánh mắt lạnh lẽo nhìn Tác Khắc Tốn, sát khí trên người bùng lên. Ngươi thật sự rất đáng chết. Hừ. Tác Khắc Tốn trên khuôn mặt già nua đầy khinh miệt, tu hành giới chính là điều kiện sinh tồn quá tốt, nên mới nuôi dưỡng ra hết kẻ cuồng vọng, không biết trời cao đất dày này đến kẻ khác. Các ngươi nhân tộc 7 cường giả cửu trọng thiên cũng không phải đối thủ của ta trong một hiệp. Ngươi, một con kiến ngũ trọng thiên, thật không biết từ đâu ra tự tin. Trần Thiên Kiệt không nói nữa, mà siết chặt Thông Thiên Côn, bước tới Tác Khắc Tốn, mỗi bước đi, sát khí lại tăng lên một phần. Tìm chết. Tác Khắc Tốn hừ lạnh một tiếng, vung tay, lập tức có hàng chục hồng ma với sừng ma quỷ xông tới Trần Thiên Kiệt. Hồng ma là quý tộc trong ma giới, mỗi hồng ma đều có cảnh giới thần hoàn cảnh. Trong số hàng chục hồng ma này, chỉ riêng cường giả đỉnh phong cửu trọng thiên đã có 3 người. Trần Thường Nhạn, Hoàng Tĩnh An, Trần Hiến Nghĩa và những người khác bắt đầu căng thẳng. Khi ở nhà họ Phương, Trần Thiên Kiệt đối mặt với một tu sĩ đỉnh phong cửu trọng thiên đã phải dốc toàn lực, huống chi là đối mặt với 3 cường giả đỉnh phong cửu trọng thiên cùng lúc. Hơn nữa xung quanh còn có hàng chục hồng ma cảnh giới thần hoàn cảnh hỗ trợ. Điều khiến người ta cau mày hơn là đối mặt với sự tấn công của hàng chục hồng ma, Trần Thiên Kiệt không những không phản kích, thậm chí ngay cả phòng ngự cương khí cũng không giải phóng. Hắn muốn làm gì? Trong đám đông có người lo lắng kêu lên. Hắn không công cũng không thủ. Đây chẳng phải là tự tìm chết sao? Rầm. Tiếng nổ không ngừng vang lên,
đòn tấn công của hàng chục hồng ma lập tức nhấn chìm Trần Thiên Kiệt. Các tu sĩ nhân tộc mắt giật liên hồi, chỉ cảm thấy Trần Thiên Kiệt chắc chắn phải chết. Thế nhưng ngay khoảnh khắc tiếp theo, khi các loại năng lượng và khói bụi tan đi, thiếu niên cầm cung đen kia lại bước ra ngoài mà không hề hấn gì. Hắn tiếp tục tiến gần Tá Khắc Tốn. Xung quanh ồ lên kinh ngạc, thân thể phòng ngự đáng sợ quá, ngay cả cửu trọng thiên hồng ma cũng không thể gây tổn hại cho hắn. Cảnh giới thân thể của hắn, dù ở thánh thể liên minh, cũng có thể coi là đỉnh cấp. Sở hữu thân thể phòng ngự như vậy, không trách được hắn có thể leo lên vị trí thứ 3 trên kỳ lân bảng. Chỉ là, dù hắn có thể chống đỡ đòn tấn công của hồng ma, làm sao chống đỡ được sức mạnh của bán thánh? Tá Khắc Tốn với tư cách là tứ dịch tử ma, vương tộc của ma tộc, là một cường giả bán thánh chân chính. Hắn có thể chống đỡ được bao nhiêu hiệp trong tay Tá Khắc Tốn? Trong tiếng kinh hô của các tu sĩ nhân tộc, hàng chục hồng ma điên cuồng tấn công Trần Thiên Kiệt, dường như không dám tin rằng thiếu niên nhân tộc trước mắt có thể dùng thân thể chống đỡ đòn tấn công của chúng. Tìm chết! Trần Thiên Kiệt bị những hồng ma này quấy rầy đến phát bực, bỗng nhiên nhấc côn lên đánh ra. Ha! Chỉ một côn, 3 hồng ma đỉnh phong cửu trọng thiên đi đầu, thậm chí không có cơ hội hoàn thủ, trực tiếp bị một côn đánh nổ. Linh khí tràn ra từ côn, hình thành một luồng côn khí đáng sợ. Côn khí quét ngang, xung quanh hàng chục hồng ma, thậm chí không kịp né tránh, lần lượt bị hất văng đi. Ồ! Nhìn thấy cảnh này, xung quanh lại vang lên một tràng kinh hô. Trần Thiên Kiệt không chỉ có phòng ngự đáng kinh ngạc, chiến lược lại khủng khiếp như vậy. Một côn đánh bại hàng chục hồng ma, chẳng lẽ người này đã đạt đến cảnh giới vô địch dưới bán thánh? Liệu hắn thật sự có thực lực để chiến đấu với Tá Khắc Tốn? Hô! Lúc này, Trần Thiên Kiệt đột nhiên dừng bước. Tá Khắc Tốn cười lạnh. Sao? Sợ rồi. Trần Thiên Kiệt không đáp lời Tá Khắc Tốn, mà ném ánh mắt về phía người mạnh nhất tu lũng giới. Thôi Vô Miên, ngươi vừa nói, nhà Trần thế yếu, căn bản không thể giữ được biên giới Tây Nam, phải không? Chương 515. Ánh mắt của tất cả mọi người đều đổ dồn về phía Thôi Vô Miên. Thôi Vô Miên mặt mũi tái mét, sau đó nghiến răng, hung hăng nói. Vậy thì sao? Ta nói có sai hay sao? Nhà Trần chỉ có 2 bán thánh, còn xét đến 8 đại thế lực còn lại trong cửu đại thế lực. Nhà Tống có 3 vị bán thánh, Liệt Diễm Tông có 4 vị bán thánh, Thiên Nam Thánh Viện thậm chí còn có hơn 10 vị bán thánh. Nếu các giới vực chúng ta gia nhập các đội khác, sao có thể rơi vào cảnh này, trở thành cá trên thớt đồ tể của ma tộc? Thôi Vô Miên càng nói càng kích động, thậm chí đảo mắt nhìn xung quanh, kích động lòng người. Liên minh các giới vực gia nhập đội của nhà Trần cũng có đến 800, mỗi giới vực cử 7-8 người, liền có hàng ngàn người. Đều do nhà Trần quá yếu, hại chúng ta sắp phải chôn vùi ở Ngự Ma Thành. Ô! Trần Thiên Kiệt nhạt giọng ồ một tiếng, sau đó chậm rãi nói, nhà Trần trấn thủ nhất tuyến thiên trăm vạn năm, vì bảo vệ Nam Cảnh, bảo vệ tu hành giới, không biết đã hy sinh bao nhiêu người, nên mới dần suy tàn. Công tích như vậy, ngươi lại không nhìn thấy, ngược lại cho rằng là nhà Trần hại ngươi, thật là ăn muối nhớ ơn, ăn bát nhớ thù. Ta tuy là hậu nhân nhà Trần, nhưng không có phẩm hạnh cao thượng như lão tổ. Ta chỉ bảo vệ những người nên bảo vệ, tuyệt không bảo vệ những kẻ vong ân phụ nghĩa. Tô Lũng Giới, nhớ kỹ rồi. Nếu còn ai trong đây cảm thấy nhà Trần liên lụy các ngươi, có thể đứng ra, ta bảo đảm liều mạng chặn Tá Khắc Tốn, tranh thủ cho các ngươi cơ hội trốn sang các đội khác. Nhưng từ nay về sau, giới vực các ngươi diệt vong hay không, sẽ không liên quan đến nhà Trần, cũng sẽ không còn được tộc Thiên Hành Giả bảo hộ nữa. Lời này vừa nói ra, cả hội trường im lặng như tờ. Trần Thiên Kiệt nói vậy, đã đánh thức mọi người. Ma tộc tuy bị đẩy vào sâu trong tinh hà, nhưng vẫn chưa diệt tuyệt. Trăm vạn năm qua, vẫn liên tục có cường giả ma tộc xâm nhập nhất tuyến thiên. Tại sao Nam Cảnh trăm vạn năm qua vẫn luôn yên bình? Bởi vì nhà Trần đang gánh vác trách nhiệm đó, tiến lên phía trước. Nhưng có người dường như cho rằng đối kháng ma tộc là trách nhiệm của nhà Trần, đã coi việc này là lẽ đương nhiên. Ma họa ở Nam Cảnh nổi lên khắp nơi. Một khi nhất tuyến thiên bị công chiếm, toàn bộ Nam Cảnh đều sẽ diệt vong. Sự hưng vong của Nam Cảnh, mỗi người đều có trách nhiệm. Đến Ngự Ma Thành chống lại ma tộc là nghĩa vụ mà mỗi tu sĩ Nam Cảnh nên làm. Nếu đổ trách nhiệm thác thủ biên giới Tây Nam lên đầu gia tộc Trần đang dần suy tàn, thì thật là quá bất công. Người kia, Trần công tử. Trong đám đông có người nhỏ giọng nói, chỉ vì Thôi Vô Miên một người mà trách cứ cả Tô Lũng Giới, có phải hơi không ổn không? Trần Thiên Kiệt lạnh lùng nói, ta đã nói rồi, ta không có phẩm hạnh cao thượng như lão tổ. Ai tốt với ta sẽ trả lại gấp bội, ai phản bội ta, đừng trách ta keo kiệt báo thù. Vì các ngươi là đại diện cho các giới vực đến đây, thì hậu quả do hành động của các ngươi gây ra sẽ do toàn bộ giới vực cùng nhau gánh chịu. Trong hội trường vang lên những tiếng thở dài.
Mọi người đều cảm thấy thiếu niên này thật nghiêm khắc và tàn nhẫn. Trần Thường Nhạn chứng kiến cảnh này, đôi mắt sáng lên, cảm thấy vô cùng hả hê. Lời nói này, nàng đã muốn nói từ lâu. Điều nàng càng khâm phục hơn là Trần Thiên Kiệt nhìn xa trông rộng. Nếu những tu sĩ của Ngự Ma Thành chỉ đại diện cho bản thân gặp nguy hiểm trước tiên nghĩ đến việc trốn chạy và thoái thác trách nhiệm, thì họ sẽ không có sự đoàn kết. Chỉ khi khiến họ phải chịu trách nhiệm cho sự sống chết của hàng tỷ sinh linh trong các giới vực của họ, họ mới có thể đoàn kết lại thành một. Đồng thời, họ cũng sẽ hiểu được tộc Thiên Hành Giả đã phải gánh vác trách nhiệm và áp lực to lớn như thế nào trong hàng triệu năm qua. Đứa trẻ này quả nhiên không hổ danh là con trai của đệ nhị, hổ phụ sinh hổ tử. Trần Thường Nhạn cảm thán không ngừng. Hừ. Lúc này, nghe được lời của Trần Thiên Kiệt, Thôi Vô Miên hừ lạnh một tiếng. Đi thì đi, ngươi không quan tâm tu lũng giới, sẽ luôn có người quan tâm. Nam Thiên Minh cũng không chỉ có một gia tộc Trần. Chương 516. Nói xong, hắn đảo mắt nhìn xung quanh, cao giọng nói, có đạo hữu nào đi cùng ta rời khỏi đây không? Xung quanh không ai đáp lời. Thôi Vô Miên thấy vậy liền nghiến răng nói, một lũ ngu ngốc, chờ đến khi các ngươi bị ma tộc tàn sát thì đừng hối hận. Lời nói vừa dứt, Thôi Vô Miên nuốt một viên hoàng hồn đan, cố nhẫn chịu đau đớn trên người, rồi thân mình lao về phía thành. Hắn chỉ đến đầu thành, không đi sâu vào trong nữa, mà ánh mắt âm u nhìn chằm Trần Thiên Kiệt. Hắn muốn tận mắt chứng kiến Trần Thiên Kiệt thân tàn ma diệt, tận mắt chứng kiến những tu sĩ không muốn rời đi hối hận, như vậy mới hả giận. Tiểu tử, vở diễn lên sân khấu của ngươi đã kết thúc rồi, ta đã rất rộng lượng cho ngươi thời gian. Lúc này, Ác Khắc Tốn khinh miệt nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, giờ thì ngươi đã chuẩn bị sẵn sàng cho cái chết chưa? Đợi một chút. Trần Thiên Kiệt vẫy tay. Ác Khắc Tốn lập tức nheo mắt, lạnh lùng nói, sự kiên nhẫn của ta là hữu hạn, ngươi vội gì? Đường đường vương tộc, lại sợ ta, một tu sĩ ngũ trọng thiên sao? Trần Thiên Kiệt trước tiên chọc giận Ác Khắc Tốn, sau đó nhìn về phía Trần Thiên Tuyết đang giao chiến ác liệt trên không, cao giọng nói, tỷ, đừng đánh nữa, đến bên này. Trần Thiên Tuyết hoàn toàn tin tưởng Trần Thiên Kiệt, nghe Trần Thiên Kiệt nói như vậy, lập tức không do dự, thi triển thần thông đẩy lùi Tác Cổ Đạt, rồi thân hình lóe lên, đến bên cạnh Trần Thiên Kiệt. Tỷ. Trần Thiên Kiệt nhanh bước đón lên, thấy cánh tay phải và eo trái của Trần Thiên Tuyết mỗi nơi một vết thương sâu đến tận xương, trong mắt lập tức dâng lên sát ý nồng đậm. Hắn mới bảo Trần Thiên Tuyết dừng chiến, chính là vì nàng mới bước vào bán thánh, kinh nghiệm chiến đấu và ý thức chiến đấu đều rất thiếu, tuy miễn cưỡng chặn được Tác Cổ Đạt, nhưng vẫn luôn ở thế bất lợi. Trên người ngoài hai vết thương lớn này, còn có vô số vết thương nhỏ, nếu tiếp tục đánh như vậy, chắc chắn sẽ bại. Tiểu tử. Tác Cổ Đạt đến bên cạnh Ác Khắc Tốn, lạnh lùng quét mắt nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, ngươi đột nhiên dừng chiến, rốt cuộc muốn làm gì? Ta nói cho ngươi biết, vì để phá vỡ giới hạn Tây Nam Thành, đại quân ma tộc từ 7 phương khác đều đang điên cuồng tấn công. Cho dù ngươi muốn kéo dài thời gian, tộc nhân cũng không còn dư thừa binh lực để đến cứu viện các ngươi chắc chắn phải chết. Trần Thiên Kiệt đột ngột nhìn Tác Cổ Đạt. Tứ dực tử ma trước mắt này chính là hung thủ gây thương tích cho Trần Thiên Tuyết. Trần Thiên Kiệt cả đời này không thể dung việc nhìn tỷ bị thương. Tác Cổ Đạt còn đáng chết hơn cả Tác Khắc Tốn. Bây giờ ta sẽ nói cho các ngươi biết ta muốn làm gì. Trần Thiên Kiệt cầm trong tay Thông Thiên Côn, đầu côn đột ngột đập mạnh xuống đất, thân thể y lập tức được bao phủ bởi một lớp vảy giáp hắc long, đồng thời thi triển ma thần giáng thế, hóa thành một thân hình cao lớn hơn trượng. Vừa rồi ưu thế của các ngươi ma tộc là nhờ một bán thánh cường giả tạo ra. Bây giờ ưu thế của tộc nhân chúng ta cũng sẽ phải giết lại như vậy. Nghe những lời này, Ác Khắc Tốn và Tác Cổ Đạt lập tức bật cười khẩy. Người bảo Trần Thiên Tuyết ngừng chiến là vì chuyện này. Tác Cổ Đạt khinh miệt nói, ngươi có phải bị lừa đá vào đầu rồi không? Trần Thiên Tuyết dẫn đầu tộc nhân tác chiến, ta và Tác Khắc Tốn sao có thể ngồi nhìn, các ngươi sẽ... Trần Thiên Kiệt lạnh nhạt nói, bởi vì người chết là không thể ra tay. Ngay khi nói xong, Tác Khắc Tốn và Tác Cổ Đạt lập tức nheo mắt, trong mắt lóe lên ánh sáng đáng sợ. Tiểu quỷ, ý của ngươi là nói, ngươi muốn một mình đối phó chúng ta hai người? Trần Thiên Kiệt ngang gậy trước người, sát khí dâng trào, chiến ý xông lên tận trời. Có gì không thể? Chương 517. Xôn xao. Khi Trần Thiên Kiệt tuyên bố sẽ một mình chống lại hai người, cả chiến trường đều vang lên một tiếng kinh ngạc. Ai cũng không ngờ Trần Thiên Kiệt lại cuồng vọng như vậy. Hắn chỉ là một tu sĩ ngũ trọng thiên, khó có thể chống đỡ được vài hiệp trong tay bán thánh, huống hồ là bị hai cường giả bán thánh vây công. Gã này là đang tìm chết sao? Dù hắn muốn giúp gia tộc Trần vãn hồi thể diện, cũng không đến mức cực đoan như vậy chứ. Bộ não hắn bị lừa đá rồi sao? Trần Thiên Tuyết, Trần Thường Nhạn, Mộc Khung và những người khác cũng nhíu chặt mày,
Không hiểu tại sao Trần Thiên Kiệt lại bốc đồng như vậy, nhưng với sự hiểu biết của họ về Trần Thiên Kiệt, hắn xưa nay không phải là người bốc đồng. Tề Vận Thường nhíu mày nhìn Trần Thường Nhạn, nói, Phó thủ lĩnh Trần Thiên Kiệt, luôn cuồng vọng như vậy sao? Là rất cuồng vọng. Trần Thường Nhạn hiểu ý Tề Vận Thường, nàng muốn nói Trần Thiên Kiệt liều lĩnh và ngu ngốc, nhưng vì mặt mũi Trần Thường Nhạn nên không dám nói ra. Trên thực tế, ngay cả nàng cũng không thể nghĩ ra Trần Thiên Kiệt tự tin từ đâu ra. Tiểu Thiên. Trần Thiên Tuyết nhanh chóng bước lên, lo lắng nói, tuy ta bị thương, nhưng không nghiêm trọng, vẫn còn sức chiến đấu. Ngươi không cần phải mạo hiểm như vậy. Tỷ. Trần Thiên Kiệt nhìn Trần Thiên Tuyết, ôn hòa nói, người khác không hiểu ta, tỷ còn không hiểu ta sao? Ta đã quyết định làm một việc, chắc chắn sẽ có chuẩn bị. Trần Thiên Tuyết nhíu mày, còn muốn nói thêm điều gì, nhưng thấy Trần Thiên Kiệt vừa đau lòng vừa kiên định, cuối cùng vẫn im lặng. Nàng biết, mình hiện tại chỉ bị một vài vết thương ngoài da, nếu bị thương nặng trong trận chiến, Trần Thiên Kiệt sợ là sẽ phát điên. Ngươi, cẩn thận một chút. Trần Thiên Tuyết, dù đã đồng ý với Trần Thiên Kiệt, trước tiên dẫn đầu nhân tộc tác chiến, nhưng vẫn sẽ dồn phần lớn sự chú ý lên người hắn. Một khi Trần Thiên Kiệt gặp nguy hiểm, nàng sẽ lập tức thi triển huyết mạch thần thông để hỗ trợ hắn. Yên tâm. Trần Thiên Kiệt khẽ cười, rồi ánh mắt hướng về Tác Cổ Đạt và Tác Khắc Tốn. Sắc mặt dần trở nên lạnh lẽo. Hai vị, đã đến đây rồi, thì cứ ở lại mãi mãi đi. Cuồng vọng. Tác Cổ Đạt và Tác Khắc Tốn lộ vẻ không vui trên mặt. Với thân phận tứ dực tử ma, vương tộc trong ma giới, bao giờ đã bị một con kiến như vậy khiêu khích. Nếu ngươi muốn tìm chết, thì chúng ta sẽ cho ngươi chết một cách thống khoái. Hai người nhìn nhau, rồi đồng thanh quát lớn, vỗ bốn cánh thịt, lao thẳng về phía Trần Thiên Kiệt. Trong mắt Trần Thiên Kiệt lóe lên ánh lạnh, trực tiếp ném Thông Thiên Côn ra. Nạp Toái Lăng Tiêu, hần thông pháp khí. Thông Thiên Côn ngay lập tức phóng to gấp vô số lần, che khuất bầu trời, đập xuống như trời sập đất nứt, xúc địa thành thốn. Đồng thời, Trần Thiên Kiệt nhanh chóng kéo giãn khoảng cách với hai người, lấy cung thí thần từ trên lưng xuống, kéo cung như trăng lưỡi liềm, một mũi toái tinh chi tiễn bắn ra. Ngự thần tiễn thuật là võ kỹ và thần thông pháp khí khác nhau. Uy lực của thần thông pháp khí sẽ tăng lên theo phẩm cấp của vũ khí, còn uy lực của võ kỹ sẽ tăng lên theo cảnh giới của tu sĩ. Trần Thiên Kiệt giờ đã đạt đến thần hoàng ngũ trọng thiên, cộng thêm sức mạnh của ma thần chi thể thất tinh, uy lực của toái tinh chi tiễn cũng tăng vọt. Suy, toái tinh chi tiễn dung hợp sức mạnh của ngũ hành kim, mộc, thủy, hỏa, thổ, rít gào, chớp mắt đã đến. Chỉ là trò trẻ con. Tác Khắc Tốn hừ lạnh, bốn cánh thịt rung động điên cuồng, từng cơn gió lốc nổi lên, tạo thành một vòng bảo vệ gió lốc trên đỉnh đầu, chặn Thông Thiên Côn giữa không trung. Ác Cổ Đạt khẽ nheo mắt, lao về phía mũi toái tinh chi tiễn, một cánh thịt vung lên, hung hăng đập vào mũi tên. Chương 518, suy. Ngay lúc này, toái tinh chi tiễn bỗng nhiên lướt vào khe nứt không gian, khi tái xuất hiện đã đến vị trí sau lưng Tác Khắc Tốn. Thực quỷ dị thuật bắn cung. Ác Cổ Đạt hơi sững sờ, mơ hồ ngửi thấy từ mũi tên này một tia khí tức hồng hoang. Liệu thuật bắn cung này có truyền thừa từ thượng cổ hồng hoang? Hắn nghe những người lớn tuổi trong tộc kể lại, thời hồng hoang, lão tổ nhà họ Trần có một vị đắc lực tướng soái, am hiểu kiếm thuật và thuật bắn cung. Một thanh cung thí thần không biết đã xuyên thủng bao nhiêu ma vương 6 cánh. Không lẽ kẻ này chính là truyền nhân của vị đại năng hồng hoang kia? Phạt. Và lúc này, Tác Khắc Tốn vừa hoạt động cuồng phong để chống lại Thông Thiên Côn, vừa khinh miệt rút ra một cánh thịt vỗ về mũi tên từ phía sau tấn công. Trong mắt hắn, chỉ là một tu sĩ ngũ trọng thiên, thuật bắn cung có thể lợi hại đến đâu? Nạp Toái Lăng Tiêu dù mạnh mẽ, cũng chỉ là pháp khí thần thông, là năng lực của Thông Thiên Côn, chẳng liên quan gì đến Trần Thiên Kiệt. Suy. Chỉ là ngay khoảnh khắc tiếp theo, sắc mặt Tác Khắc Tốn biến đổi, bởi vì ngay khi hắn tùy ý vỗ cánh thịt ra, mũi tên đó lại hoàn toàn không bị cản trở, xuyên thủng cánh thịt kim cương bất hoại của hắn. Năng lượng của mũi tên tuy tan biến, nhưng trên cánh thịt của hắn lại lưu lại một lỗ máu xuyên thủng trước ra sau. Một cơn đau khó tả lập tức từ cánh thịt truyền đến toàn thân. Đáng chết! Tác Khắc Tốn gầm lên giận dữ, ba cánh thịt còn lại đột nhiên triển khai, cuồng phong bạo tán, Thông Thiên Côn bị đánh bay ra ngoài. Hắn đôi mắt đỏ ngầu, thân mình tản ra ánh sáng tím đậm đặc, đột nhiên lao về phía Trần Thiên Kiệt. Đối với những tử ma cao quý, cánh thịt là biểu tượng cho thân phận vương tộc của họ, đại diện cho địa vị, tôn nghiêm của họ. Cánh thịt bị xuyên một lỗ máu, tựa như nhân tộc bị người ta tát một cái bạt tai, thậm chí làm rụng cả ba chiếc răng, không chỉ đau đớn mà còn mất hết thể diện. Bách Bộ Xuyên Dương nhìn Tác Khắc Tốn lao tới,
Trần Thiên Kiệt trực tiếp ném cung thí thần lên không trung, đồng thời hai tay kết ấn, 220 thanh viên Nguyệt Loan đao từ hư không hiện ra, thần thông thiên thư, ngưng, một tiếng quát lớn từ Trần Thiên Kiệt, viên Nguyệt Loan đao tụ hợp thành một khối năng lượng màu vàng khổng lồ, chặn đứng cánh thịt đang vỗ của Tác Khắc Tốn. Rầm, rầm. Cùng lúc đó, Trần Thiên Kiệt đưa tay nắm lấy thông thiên cung bật ngược trở lại, ánh sáng sắc bén bùng nổ trong mắt. Nổ. Theo tiếng hô thấp của Trần Thiên Kiệt, khối năng lượng màu vàng bùng nổ trong nháy mắt. Sóng năng lượng kinh khủng nhanh chóng lan tỏa. Tất cả cường giả nhân tộc, ma tộc đều nhanh chóng phóng xuất ra phòng hộ cương khí, dốc toàn lực chống đỡ. Một số tu sĩ thực lực hơi yếu hơn, thậm chí cần phải trốn vào phòng hộ cương khí của người khác mới có thể miễn cưỡng chống đỡ được sóng năng lượng. Điều này khiến các tu sĩ trong trường không khỏi kinh hô. Đây chỉ là dư ba của năng lượng, vậy Tác Khắc Tốn đang ở trung tâm vụ nổ, phải chịu đựng một uy năng khủng khiếp đến mức nào? Thủ đoạn không nhỏ. Tác Cổ Đạt không ngờ rằng một tu sĩ ngũ trọng thiên nhỏ bé như Trần Thiên Kiệt lại có nhiều thủ đoạn mạnh mẽ như vậy. Lập tức hừ lạnh một tiếng, cũng không quan tâm Tác Khắc Tốn có thể chống đỡ được viên Nguyệt Loan đao hay không, vỗ cánh thịt. Nhanh chóng lao về phía Trần Thiên Kiệt. Chỉ cần Trần Thiên Kiệt chết, bất kể Tác Khắc Tốn sống hay chết, cán cân chiến thắng của trận đại chiến này vẫn nghiêng về phía ma tộc. Thiên ma loạn vũ, thiên ma chiến ý. Trong quá trình lao về phía Trần Thiên Kiệt, Tác Cổ Đạt liên tục thi triển hai lá bài tẩy. Những gai nhọn mọc trên cánh thịt, bao bọc lấy sức mạnh của bán thánh, như mưa rơi trút xuống Trần Thiên Kiệt, thực hiện bao phủ hỏa lực toàn diện. Đồng thời, ánh sáng tím tràn ngập ảo thuật của ma tộc bùng nổ, bao phủ Trần Thiên Kiệt. Chương 519. Phòng ngự cương khí. Đại Thiên Tuần Thú. Thấy vô số gai thịt bay tới, Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, tam thuộc tính linh khí từ xung quanh hình thành một đạo cương khí. Huyết mạch thần thông dùng để tăng cường khả năng phòng ngự của cương khí, đồng thời suy yếu tốc độ và uy lực của những gai thịt kia. Lão dụ đầu từng nói, Đại Thiên Tuần Thú là thần thông phụ trợ hàng đầu, Trần Thiên Kiệt khai quật được chẳng quá 3 thành khả năng. Trần Thiên Kiệt cũng muốn tìm cơ hội nghiên cứu kỹ Đại Thiên Tuần Thú, tiếc rằng thời gian luôn không đủ, đành phải trước tiên phát huy 3 thành tác dụng này rồi nói sau. Đinh. Gai thịt va vào phòng ngự cương khí, giống như đinh đóng vào thủy tinh, rất nhanh phòng ngự cương khí liền xuất hiện những vết nứt. Xì. Chẳng bao lâu, trên phòng ngự cương khí liền xuất hiện một vài lỗ nhỏ, một phần gai thịt xuyên qua lỗ rỗng đâm vào thân thể Trần Thiên Kiệt. Phòng ngự của ma thần tri thể thức tinh vượt quá tưởng tượng của Trần Thiên Kiệt. Những gai thịt này, sau khi bị phòng ngự cương khí và Đại Thiên Tuần Thú suy yếu, đâm vào người chỉ cảm thấy hơi ngứa, thỉnh thoảng có vài gai thịt đủ mạnh, cũng chỉ để lại một vết máu cực nông trên người. Trần Thiên Kiệt ngẩng đầu nhìn Tác Cổ Đạt, lạnh cười nói, đây chính là thủ đoạn của các ngươi vương tộc sao? Thật đáng thất vọng. Lời nói vừa dứt, Trần Thiên Kiệt cầm trong tay thông thiên côn, y triển tranh viên công múa gậy thất thập nhị thức, côn ảnh lấp lóe, hình thành một đạo quang màn, chặn đứng toàn bộ gai thịt bên ngoài. Tác Cổ Đạt nhíu mày, giữa lông mày sát khí dâng trào. Hắn không ngờ, một trong những lá bài tẩy của mình là thiên ma loạn vũ, lại không thể gây ra bất kỳ tổn thương nào cho Trần Thiên Kiệt. Thân thể của gã này phòng ngự quá khủng khiếp. Ngươi đắc ý cái gì? Thấy ánh sáng tím đã bao phủ Trần Thiên Kiệt, Tác Cổ Đạt lạnh hừ nói, sớm thôi, ta sẽ khiến ngươi chết trong im lặng. Ho! Trần Thiên Kiệt quét mắt nhìn ánh sáng tím xung quanh, nhướng mày nói, chỉ bằng cái này thôi sao? Đúng vậy, Tác Cổ Đạt ngẩng đầu nói, huyễn thuật của ma tộc là một trong những thủ đoạn mạnh nhất của Tử Ma vương tộc, bất luận ai rơi vào huyễn thuật đều chỉ có thể chờ chết. Trần Thiên Kiệt cẩn thận. Ninh Thu Hòa khó khăn nhắc nhở, đã hồi phục chút ít khí huyết. Chính bởi vì chúng phải ảo thuật của tộc ma mà nàng mới bị Tác Khắc Tốn đánh bại vừa rồi. Thậm chí nếu không phải Trần Thường Nhạn thi triển âm ba vũ kỹ nhắc nhở lão Thái Quân, thì ngay cả lão Thái Quân ở cảnh giới bán ánh đỉnh phong cũng suýt nữa mắc lừa ảo thuật của tộc ma. Chúng thấy thời cơ đã chín mùi, Tác Cổ Đạt khẽ quát, một lượng lớn tử quang hướng về đầu Trần Thiên Kiệt tràn vào. Các loại hình ảnh đủ để khiến người ta lạc lối từ trong đầu Trần Thiên Kiệt tung ra. Tử quang này không chỉ khiến tu sĩ nhân tộc sinh ra ảo giác, mà còn liên tục ảnh hưởng tâm trí tu sĩ, khiến tu sĩ đắm chìm trong đó, không thể tự thoát ra. Trần Thiên Kiệt chợt nhớ đến khi ở Nam Thiên Phúc Địa, quan ải thứ 5 mà người khiên quan tài bố trí. Lúc đó tất cả mọi người đều trúng ảo thuật, ngay cả hắn cũng không ngoại lệ, nhưng hắn vẫn không sa ngã. Khi hắn tỉnh lại, người khiên quan tài còn rất kinh ngạc và tuyên bố Mục Thất cùng những người khác đã sớm nhận thức được sự đáng sợ của ảo thuật và sẽ có lợi trong việc chống lại tộc ma trong tương lai. Giờ hắn đã hiểu tại sao người khiên quan tài lại thiết lập quan ải này và tại sao lại nói như vậy. Hóa ra một trong những lá bài tẩy của vương tộc Tử Ma chính là khiến tu sĩ đắm chìm trong ảo thuật.
từ đó dễ dàng giết chết đối thủ. Nếu đổi lại là người khác, để mặc tử quan tràn vào đầu, chắc chắn đã trở thành hồn phách dưới kiếm của Tác Cổ Đạt rồi. Thật đáng tiếc. Thấy Tác Cổ Đạt lao tới, Trần Thiên Kiệt khẽ thở dài, nhấc gậy lên liền đánh. Pháp hợp nhất, Hàng Long. Chương 520. Một côn sánh ngang võ kỹ thiên cấp thượng phẩm vừa đánh ra, thiên địa trong nháy mắt biến sắc, mây khí cuộn sóng, sấm rền vang dội. Ngạo. Một tiếng rồng gầm vang lên, một con rồng vàng khổng lồ hư ảnh chợt từ côn đầu bộc phát, cuốn theo uy nghiêm của tộc rồng lao về phía Tác Cổ Đạt. Tác Cổ Đạt sắc mặt thay đổi, vội vàng vung bốn cánh thịt tấn công rồng vàng. Loạn. Liên tiếp 3 tiếng nổ lớn, 3 cánh thịt của Tác Cổ Đạt đều nứt vỡ, mãi đến cánh thịt thứ tư đập vào rồng vàng thì hư ảnh mới tan vỡ tiêu tán. Ngay khi Tác Cổ Đạt thở phào nhẹ nhõm, Trần Thiên Kiệt với Thông Thiên Côn trên tay xuất hiện như một ma thần ngay trước mặt. Trong mắt Tác Cổ Đạt dâng lên nỗi kinh hoàng và khó hiểu. Hắn tuyệt đối không dám tin rằng Trần Thiên Kiệt lại có thể dễ dàng phá giải ảo thuật của mình. Điều khiến hắn càng khó hiểu là Trần Thiên Kiệt chỉ là tu sĩ ngũ trọng thiên, làm sao có thể thi triển một cung uy lực khủng khiếp như vậy. Tác Cổ Đạt theo bản năng dùng cánh thịt cuối cùng chắn trước người, muốn đỡ côn của Trần Thiên Kiệt. Nhưng uy lực của võ kỹ cung pháp thiên cấp này đều nằm ở Thông Thiên Côn. Dù là Kim Hổ hay Kim Long, cũng chỉ chiếm 3 thành uy năng của võ kỹ này mà thôi. Oanh! Một tiếng nổ lớn, cánh thịt cuối cùng của Tác Cổ Đạt bị một côn đánh vỡ. Dư lực của côn tiếp tục đánh lên thân thể hắn. Ánh sáng tiếng bùng nổ. Tác Cổ Đạt trực tiếp nổ thành một màn xương máu, ngay lập tức vẫn lạc. Chứng kiến cảnh này, tất cả mọi người trên trường đều kinh ngạc mở to mắt. Tác Cổ Đạt. Cùng lúc đó, Tác Khắc Tốn cũng đã thoát khỏi uy năng của Viên Nguyệt Loan đao, 4 cánh bị cháy đen, khóe miệng rỉ máu. Hắn hung hăng nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, trong mắt có sự phẫn nộ, còn có sự nghi ngờ sâu sắc. Ảo thuật của tộc ma là thủ đoạn mạnh nhất của tử ma, ngươi tại sao lại miễn nhiễm? Chẳng lẽ ngươi là thánh nhân chuyển thế? Thánh nhân chuyển thế thì không đến mức, chỉ là Trần Thiên Kiệt hơi ngẩng đầu, khóe miệng khẽ cong lên. Từ khi ở thế giới thiên thư có được pháp môn tác đầu thành binh, Trần Thiên Kiệt đã luyện hóa 8 tôn kim giáp khôi lỗi, đích thân trải nghiệm 8 đời ký ức. Ngay cả 8 đời ký ức cũng không thể khiến Trần Thiên Kiệt say đắm, huống chi là một vài ảo thuật giả tạo. Và chỉ cần miễn nhiễm với ảo thuật, tứ dực tử ma trước mặt Trần Thiên Kiệt liền trở thành hổ không răng, không đáng để sợ hãi. Trần Thiên Kiệt, ngươi tưởng tứ dực tử ma chỉ có ảo thuật thôi sao? Hôm nay ta sẽ cho ngươi xem sự lợi hại của vương tộc. Tác Khắc Tốn gầm lên một tiếng, thân hình đột nhiên bay vút lên trời, 4 cánh thịt cháy đen bắt đầu cuồng loạn xoay tròn, tạo thành những tàn ảnh. Phút. Đột nhiên, Tác Khắc Tốn với thân thể đầy tàn ảnh từ trên trời giáng xuống, chính xác rơi xuống đỉnh đầu Trần Thiên Kiệt. Dù Trần Thiên Kiệt đã kiến thức rộng rãi, nhưng cũng không nhìn ra phương thức tấn công của lá bài tẩy này của Tác Khắc Tốn là gì, nhưng hắn có thể cảm nhận được nguy cơ từ những tàn ảnh. Trần Thiên Kiệt không dám chủ quan. Hắn không muốn vì thỏa mãn sự tò mò mà chết oan uổng dưới lá bài tẩy kỳ quái này, lập tức truyền lượng lớn linh khí tam thuộc tính vào Thông Thiên Côn. Một đạo bạch quang lập tức bùng phát, ngũ hành thần quang, cho ngươi rơi xuống. Theo tiếng hô thấp của Trần Thiên Kiệt, bạch quang bay vút lên trời, lập tức giống như trụ trời sụp đổ, hướng về Tác Khắc Tốn với thân thể đầy tàn ảnh mà ầm đánh tới. Rầm, lá bài tẩy của Tác Khắc Tốn thậm chí còn chưa thi triển hoàn thành, những tàn ảnh tràn ngập nguy cơ kia vẫn chưa bộc phát uy lực, bạch quang đã ầm đập vào người Tác Khắc Tốn. Một tiếng nổ lớn, 4 cánh thịt đang cuồng loạn xoay tròn đột nhiên cứng đờ, thân thể Tác Khắc Tốn trực tiếp nổ tung giữa không trung. Nhìn thấy Tác Khắc Tốn cứ thế mà chết, sắc mặt Trần Thiên Kiệt trở nên kỳ quái. Chương 521. Lá bài tẩy đã nói đâu, chiêu thức có thời gian chuẩn bị lâu như vậy mà cũng dám đem ra làm lá bài tẩy sao? Đây chẳng phải là tự mình đi chịu chết sao? Thật là một kẻ ngu ngốc. Nhưng Trần Thiên Kiệt chợt nghĩ lại, cũng có thể hiểu được, không phải Tác Khắc Tốn cố ý đem những chiêu thức có thời gian chuẩn bị quá lâu này làm lá bài tẩy, mà là lá bài tẩy thật sự ảo thuật của ma tộc, không có tác dụng với Trần Thiên Kiệt. Nên đành phải miễn cưỡng thi triển những chiêu thức kỳ quái, không mấy thuần thục. Và cùng với việc Tác Cổ Đạt và Tác Khắc Tốn liên tiếp bị giết, tất cả tu sĩ nhân tộc đều trợn mắt, không khỏi hít một hơi lạnh. Cứ thế này là chết rồi. Hai gã tứ dược tử ma sở hữu cảnh giới bán thánh, liên thủ lại, vậy mà lại không thể gây thương tổn cho Trần Thiên Kiệt. Điều này sao có thể? Khả năng chiến đấu vượt cấp này cũng quá mạnh mẽ đi. Tu sĩ ngũ trọng thiên, một mình chống lại giết chết 2 cường giả bán thánh. Mọi người đều nói nhà họ Trần có một kẻ yêu nghiệt, nhưng không ngờ lại yêu nghiệt đến vậy. Ban đầu tưởng Kỳ Lân Mãn có sai sót, giờ xem ra
Lời đồn Trần Thiên Kiệt đã giết hạ Hầu Kính Hiên của Vạn Cổ Kiếm Tông là sự thật. Với chiến lược mà Trần Thiên Kiệt thể hiện hôm nay, dù đối đầu với Vương Hằng cũng chưa chắc đã thua, nói không chừng đã có thể chiếm lấy vị trí thứ 2 trên kỳ lân bảng rồi. Tính cả Trần Thiên Kiệt, nhà họ Trần đã có 3 cường giả bán thánh, không còn là thế lực yếu nhất trong Nam Thiên Minh nữa. 3 cường giả bán thánh, ngươi không thấy Trần Thiên Kiệt một mình chống lại 2, giết chết 2 tứ dực tử ma sao? Nhà họ Trần nên được xem là có 4 cường giả bán thánh. Nhà họ Trần không hổ danh là tộc thiên hành giả từ trăm vạn năm trước, đây là dấu hiệu của sự trỗi dậy trở lại đấy. Tiếng kinh hô và bàn tán của các cường giả nhân tộc trên chiến trường vang vọng liên hồi. Những cường giả các giới vực từng cùng Thôi Vô Miên than thở về sự yếu thế của tộc Trần, lúc này đều mừng thầm, may mắn vì đã không cùng hắn bỏ chạy, nếu không suốt đời cũng không rửa được nỗi ô nhục kẻ đào ngũ. Còn nếu tộc Trần trọng hồi đỉnh cao, giới vực của họ cũng sẽ không còn được tộc thiên hành giả che chở nữa, họ đều sẽ trở thành tội nhân ngàn đời của giới vực mình. Không kìm được, mọi người đồng loạt đổ ánh mắt về phía Thôi Vô Miên trên thành, trên mặt lộ rõ vẻ chế nhạo. Thôi Vô Miên giờ chắc hối hận đến xanh ruột. Hắn chắc không ngờ rằng thiếu chủ tộc Trần tuy chỉ có cảnh giới ngũ trọng thiên, nhưng chiến lực lại kinh khủng như vậy. Chỉ cần Tác Cổ Đạt và Tác Khắc Tốn chết, dù lão Thái Quân vẫn còn đang giao chiến với Vương Vân Sơn, có Trần Thiên Kiệt và Trần Thiên Tuyết ở đó, chúng ta cũng có thể giữ được Tây Nam thành giới. Chỉ cần chuyện này lan truyền, hắn dù gia nhập đội ngũ nào, đội ngũ đó cũng không thể chứa chấp hắn. Thật đúng là tự làm tự chịu. Nghe tiếng bàn tán xôn xao dưới thành, Thôi Vô Miên gần như nghiến răng, nắm chặt quyền, đến nỗi móng tay găm vào thịt. Đúng như lời của ai đó trong đám đông, giờ hắn thật sự hối hận đến xanh ruột. Một bước sai, lầm cả đời, danh tiếng của hắn coi như hoàn toàn bị bôi nhọ. Trẻ được xưng là cường giả số 1 của tu lũng giới, sau này rất có thể sẽ trở thành con chuột chạy đồng, ai cũng muốn đánh. Không chỉ Ngự Ma Thành mà hắn không thể ở lại được nữa, một khi tin tức lan truyền, đến cả tu lũng giới hắn cũng không dám quay về. Dường như lúc này Thôi Vô Miên chỉ còn một con đường duy nhất, đó là lang bạc thiên hạ, không bao giờ lộ mặt ở tu hành giới nữa. Nhưng sống một cuộc đời như vậy, liệu hắn có cam tâm? Hơn nữa, Trần Thiên Kiệt đã nói, những việc hắn đã làm, cả tu lũng giới phải gánh chịu. Gia đình, người thân, bạn bè của hắn đều ở tu lũng giới, hắn có thể bỏ đi, nhưng mất đi sự che chở của tộc thiên hành giả. Một khi thiên ma từ bên ngoài xâm nhập tu hành giới, tu lũng giới yếu ớt, làm sao có thể tồn tại? Thôi Vô Miên nghiến răng, chợt từ trên thành bay xuống, đến trước mặt Trần Thiên Kiệt. Chương 522. Phịch. Thôi Vô Miên đột nhiên quỳ xuống đất, vội vã tát 3 cái vào mặt mình, má phải lập tức sưng phồng, khóe miệng tràn đầy máu. Trần thiếu chủ, vừa rồi là do Thôi Vô Miên ta mù quáng, ta xin lỗi người và gia tộc Trần bằng việc nhập đầu. Thôi Vô Miên dập đầu liên tục 3 cái, trán ngay lập tức máu thịt lẫn lộn với người. Ta Thôi Vô Miên chỉ là một kẻ nhỏ bé, sống hay chết không đáng kể, ta cũng không dám mong người tha thứ. Nhưng tu lũng giới hàng tỷ sinh linh là vô tội, họ cũng là một phần của Nam Cảnh. Chỉ cần Trần thiếu chủ rộng lượng bỏ qua chuyện nhỏ, đừng trút giận lên tu lũng giới, ta có thể tự chặt một cánh tay để chuộc tội. Một màn đột ngột xảy ra, thu hút sự chú ý của tất cả mọi người. Trần Thiên Kiệt nhìn người đàn ông thay đổi thất thường trước mặt, lạnh lùng cười khẩy, chỉ tự chặt một cánh tay thôi sao? Thôi Vô Miên, ngươi quá coi trọng bản thân mình rồi đấy. Thôi Vô Miên nghiến răng, dường như đang đấu tranh với thiên nhân trong lòng. Sau một lát, hắn khặt một tiếng, rút kiếm ra, ngang nhiên đặt lên cổ. Ta vốn nghĩ sẽ lang thang khắp nơi, sống một cuộc đời vô vị cũng không sao, nhưng nếu liên lụy đến cả tu lũng giới, dù hồn phi phách tán ta cũng không thể vượt qua được cản trở trong lòng. Chỉ cần Trần thiếu chủ có thể không chấp nhặt với tu lũng giới, ta giao cả mạng này cho người được không? Lời nói vừa dứt, Thôi Vô Miên quyết tâm, trực tiếp xoay cổ tay, cổ ngay lập tức phun máu, thi thể ngã xuống vũng máu. Những người xung quanh đều trợn mắt, không ngờ Thôi Vô Miên lại tự sát nhanh chóng như vậy. Họ càng không ngờ rằng Trần Thiên Kiệt lại cứ đứng nhìn Thôi Vô Miên chết ngay trước mắt. Thôi Vô Miên dù sao cũng là tu sĩ của Nam Cảnh, hơn nữa sự cứng rắn biết cúi đầu biết thẳng này rất đáng khâm phục. Trần Thiên Kiệt lạnh lùng liếc nhìn thi thể Thôi Vô Miên, sau đó quét mắt nhìn xung quanh, cao giọng nói, ta biết, các ngươi chắc hẳn đang nghĩ, tại sao ta Trần Thiên Kiệt lại tàn nhẫn như vậy. Các ngươi nghĩ rằng ta sẽ kính Thôi Vô Miên là một nhân vật, từ đó phát tâm đại thiện, bảo toàn tính mạng hắn để thu phục nhân tâm. Nhưng rất tiếc, ta không có ý định làm như vậy. Mỗi người đều phải trả giá cho hành vi của mình. Khi kẻ địch đang trước mắt, lại mê hoặc quân tâm, nhục mạ chiến hữu, loại người này chết cũng không đáng. Trần gia vô số tiền bối dùng mạng đổi lấy hòa bình, sự cống hiến này không nên bị bất kỳ ai sỉ nhục trà đạp. Trần gia có thể bảo vệ các ngươi,
cũng có thể không cầu báo đáp. Nhưng việc ta không cầu báo đáp là chuyện của ta. Các ngươi phải ghi nhớ ân tình này. Về Tô Lũng giới, ức vạn sinh linh quả thật vô tội. Trước đây chưa có tiền lệ, nên ta có thể không chút giận lên Tô Lũng giới. Nhưng sau này, nếu có chuyện tương tự xảy ra, đừng trách ta không nể mặt. Theo lời Trần Thiên Kiệt vừa dứt, tất cả tu sĩ trong trường đều chấn động. Đúng như Trần Thiên Kiệt đã nói, họ thật sự đã nghĩ rằng Trần Thiên Kiệt sẽ bảo toàn tính mạng Thôi Vô Miên. Nhưng không ngờ, thiếu niên này còn sắt đá và kiên nghị hơn họ tưởng. Tuy nhiên, chính sự sắt đá này khiến tất cả tu sĩ đối với thiếu niên chưa đầy 20 tuổi này và cả gia tộc Trần đều sinh ra lòng kính sợ. Trong đám đông, các tu sĩ Trần gia nhìn thiếu niên áo đen ngạo nghễ đứng đó, đầu mũi không khỏi cay xè. Trong hàng triệu năm qua, có rất nhiều hậu nhân nghi ngờ gia quy của tổ tiên, nhưng trong khi thi hành gia quy, người có thể chứng minh sự cống hiến của gia tộc lại rất ít. Trần Thiên Kiệt dường như đang nhân cơ hội để đòi hỏi ân huệ, nhưng lại làm ra điều mà tất cả hậu nhân Trần gia luôn muốn làm mà không có cơ hội, thậm chí là không dám làm. Thiếu niên như vậy mới xứng đáng với danh xưng thiếu chủ Trần gia. Khoảnh khắc này, cả gia tộc Trần muôn người đồng lòng. Chương 523. Tên tiểu gia hỏa này quả thực là có tố chất làm gia chủ. Trần Hiến Nghĩa lúc này đã đứng dậy khỏi mặt đất, mím môi, nói với Trần Thường Nhạn, Trần Thường Tinh đã để lại một mầm mống tốt cho nhà họ Trần chúng ta đấy. Nếu nói khi Trần Thiên Kiệt mới trở về nhà họ Trần, Trần Hiến Nghĩa vẫn còn ôm hy vọng Trần Thiên Mạc có thể trở thành người thừa kế của nhà họ Trần, thì giờ đây, hy vọng mong manh đó đã hoàn toàn tan biến. Nhà họ Trần suy tàn nhiều năm, chỉ có một gia chủ mạnh mẽ mới có thể vực dậy nhà họ Trần, thực hiện trung hưng. So với Trần Thiên Kiệt, tên tiểu tử Trần Thiên Mạc kia thực sự vẫn còn kém xa. Trần Hiến Nghĩa tuy yêu thương cháu trai, nhưng càng coi trọng danh dự gia tộc và tương lai gia tộc. Trần Thiên Kiệt không nghi ngờ gì nữa, là người thích hợp nhất để trở thành gia chủ đời tiếp theo của nhà họ Trần. Nghe vậy, trên mặt Trần Thường Nhạn cũng lộ vẻ tự hào. Theo ta thấy, ta là đại tỷ, thì nên dần giao lại việc gia tộc cho y chắc chắn sẽ làm tốt hơn ta. Tề Vận Thường bên cạnh cũng gắng gượng đứng dậy cảm thán, tu sĩ ngũ trọng thiên, một mình chống lại hai người, đánh giết hai cường giả bám thánh, một kỳ tài như vậy, cả tu hành giới này cũng không có ai thứ hai. Trần phó thủ lĩnh, nhà các ngươi thật có phúc đấy. Trần Thường Nhạn ha cười lớn, tâm tình vô cùng thoải mái. Trong đám đông, các con cháu nhà họ Trần nhìn Trần Thiên Kiệt ngạo nghễ đứng đó, trong mắt đều tràn đầy vẻ kính phục. Đặc biệt là Dương Hải Xương và em gái, cùng với những hậu nhân nhà họ Trần đã được Trần Thiên Kiệt cứu ở Nam Thiên Phúc Địa, càng lộ vẻ kích động trên mặt. Thậm chí ngay cả Trần Thiên Mạc lúc này cũng đã hoàn toàn phục tùng Trần Thiên Kiệt. Nếu không có Trần Thiên Kiệt đến kịp thời hôm nay, nhà họ Trần sẽ không chỉ đơn giản là bị bôi nhọ danh tiếng, mà rất có thể sẽ diệt vong. Chỉ riêng với những gì Trần Thiên Kiệt thể hiện hôm nay, hắn lấy gì để tranh giành với Trần Thiên Kiệt? Hơn nữa, nếu có thể chứng kiến nhà họ Trần trung hưng trong đời, Trần Thiên Mạc cũng không ngại đi theo sau Trần Thiên Kiệt. Chúng ta Trần Minh Chủ quả thật lợi hại, không xa, trung thần kiếm đầy mặt cảm khái, ai có thể nghĩ tới, Thương Long giới chúng ta lại có thể xuất hiện một nhân vật như vậy. Năm cảnh trừ những giới vực, xếp hạng 10 đầu. Chỉ có Thương Long giới chúng ta có một cường giả, có thể thách thức bán thánh, Một Yêu và Bạch Thu Tuyết nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, trong mắt cũng lấp lánh ánh sáng tôn kính. Một Khung và lão viện trưởng đối diện ánh mắt, cười lớn, kích thích chứ. Lão viện trưởng cảm thán, kích thích, nghĩ lại lúc mặt Hải Đế quốc xâm lược Tề quốc, ta ở Trà Lâu quan chiến, chỉ điểm Giang Sơn, Trần Thiên Kiệt lúc đó chỉ là một linh tướng tu sĩ, nhưng chỉ trong hơn nửa năm, hắn đã có thể đánh giết bán thánh cường giả. Chúng ta tu luyện nhiều năm như vậy, thật đúng là tu luyện đến chó má rồi. Hà! Một Khung bị câu nói cuối cùng của lão viện trưởng chọc cười đến ôm bụng, nói không ghen tị với Trần Thiên Kiệt là giả, nhưng họ cũng cảm thấy tự hào về hắn. Dù sao họ cũng xem hắn lớn lên, và Trần Thiên Kiệt tuy là hậu nhân nhà Trần, nhưng cũng có thể coi là người của Thương Long giới. Hơn nữa từng là minh chủ của Thương Long Minh. Trần Thiên Kiệt trưởng thành, họ cũng ngẩng cao đầu, sau này còn có giới vực nào dám khinh thường Thương Long giới. Hơn nữa, ngoài Trần Thiên Kiệt, Thương Long giới còn xuất hiện một Ninh Thu Hòa tu luyện chứng đạo bằng giết chóc. Ninh Thu Hòa hôm nay không chết, dựa vào bản lĩnh chứng đạo bằng giết chóc, chưa nói trước được sẽ trở thành thánh nhân đầu tiên của Thương Long giới. Không khỏi, Một Khung nghĩ đến Thượng quan Kinh Nhu và Thượng quan Chẩm Vân. Thực lực của họ không đủ, nên không thể đến Ngự Ma Thành chi viện, nhưng chuyện xảy ra ở Ngự Ma Thành chắc chắn sẽ lan truyền khắp Nam Cảnh, đợi khi họ biết được thành tựu của Trần Thiên Kiệt, chắc chắn cũng sẽ rất tự hào, rất vui mừng. Trên tầng mây, một chiếc phi hành pháp bảo nằm ngang giữa không trung. Lâm Tư Hân nhìn ra ngoài cửa sổ cảnh tượng đang diễn ra bên ngoài Ngự Ma Thành, khóe môi khẽ cong lên.
Chương 524. Nếu Trần Thiên Kiệt là một kẻ tốt bụng mù quáng, với tính cách của nàng, dù Trần Thiên Kiệt có lợi hại đến đâu, nàng cũng tuyệt đối không đánh giá cao. Nhưng Trần Thiên Kiệt không chỉ sở hữu năng lực chiến đấu vượt cấp mạnh mẽ, cùng thiên phú gần như yêu nghiệt, tâm tính và thủ đoạn của hắn cũng khiến nàng, một tiểu thư của Thiên Địa Thương Hội, được lớn lên bên cạnh Lâm Hóa Đằng, sinh lòng khâm phục. Trần tiểu đệ, ngươi chẳng có khuyết điểm nào sao? Đường chủ Thần Phong Đường che mặt bằng y phục đen, đứng sau Lâm Tư Hân, trong mắt cũng thoáng hiện vẻ tán thưởng. Không trách Đông Gia giao Thần Phong lệnh cho Lâm Tư Hân để tiểu thư đến kéo mối với Trần Thiên Kiệt, quả thật kẻ này không tầm thường. Trên bầu trời, lão Thái Quân tay cầm trượng đầu rồng, giao chiến với Vương Vân Sơn suốt 3.000 dặm, vùng đất vốn đã hoang tàn nhờ tràn bị đánh khoét ra những hố sâu, những vết nứt, không một cọng cỏ mọc. Cả hai đều là cường giả bán thánh đỉnh phong, hơn nữa đều sở hữu những lá bài tẩy đáng kinh ngạc, đấu qua vài hiệp cũng không ai làm gì được ai. Vương Vân Sơn, ngươi đã thua rồi. Thân thức cảm nhận được tình hình bên ngoài biên giới Tây Nam, lão Thái Quân lộ vẻ hài lòng trên mặt. Nàng nhìn Vương Vân Sơn, ngẩng đầu nói, từ xưa đến nay, chính nghĩa luôn thắng tà, tộc ma không thể phá vỡ biên giới Tây Nam, kế hoạch của các ngươi đã thất bại. Sắc mặt Vương Vân Sơn âm trầm đến mức dường như có thể nhỏ giọt nước. Lại là Trần Thiên Kiệt. Sự diệt vong của Thánh Nhân Cốc bắt nguồn từ Trần Thiên Kiệt, kế hoạch thất bại cũng vì sự xuất hiện của Trần Thiên Kiệt. Gã này rốt cuộc cuốn lấy ta như hình với bóng là thế nào? Hơn nữa, một thiếu niên chưa đến 20 tuổi, dựa vào đâu lại có thể liên tục tạo ra những kỳ tích khiến người ta kinh ngạc. Vương Vân Sơn nghiến răng nói, lão Thái Quân, ngươi thật có một đứa cháu trai tốt. Ta biết, không cần ngươi phải nói. Lão Thái Quân tự hào nói, con trai ta, Trần Thường Tinh, và cháu trai ta, Trần Thiên Kiệt, đều không phải hạng tầm thường. Ta rất tự hào khi có được hai đứa con như vậy. Vương Vân Sơn, Tác Cổ Đạt và Tác Khắc Tốn đã chết rồi. Lần trước ở Thánh Nhân Cốc ta đã tha mạng cho ngươi. Lần này ta sẽ không đẩy hổ về núi nữa. Thật sao? Vương Vân Sơn hừ lạnh. Chúng ta đấu với nhau nhiều hiệp như vậy, ngươi vẫn chưa thắng được ta. Nếu ta muốn rời đi, ngươi cản được ta sao? Hê! Lão Thái Quân cười khẩy. Lần trước ở Thánh Nhân Cốc, ta quả thật không giữ được ngươi, nhưng giờ đây thì khác. Con trai thứ hai của ta, Trần Thường Tinh, là niềm tự hào của ta. Con trai út Trần Thường Ích cũng khiến ta rất tự hào. Y ta tự giam mình 20 năm, nghiên cứu ra một phương pháp dung hợp. Ta gần đây đã nắm được phương pháp đó. Hôm nay, ta sẽ dùng ngươi để thử kiếm. Thiên Hành Tam Kiếm, cuối cùng, phương pháp dung hợp. Thiên Hành Tam Kiếm vốn là kiếm pháp mạnh nhất của nhà Trần. Uy lực của thức thứ ba đã vượt qua phạm trù thiên địa huyền hoàng. Lại thêm phương pháp dung hợp toàn bộ 9 loại lực lượng quy tắc vào trong võ kỹ, uy lực sẽ tăng lên một tầng nữa. Khi thiên địa biến sắc, dị tượng xuất hiện, sắc mặt của Vương Vân Sơn thay đổi. Hắn đột nhiên ngửi thấy một tia khí tức của cái chết từ cây gậy đầu rồng của lão Thái Quân. Chạy! Vương Vân Sơn không hề do dự, nhanh chóng bỏ chạy về phía Trung Châu. Đi! Lão Thái Quân hừ lạnh một tiếng, ánh mắt lộ sát ý, thân hình lóe lên, cây gậy đầu rồng dưới ánh dị tượng của thiên địa, giống như một con kim long sống động. Suy! Một tiếng xé toạc da thịt vang lên. Thân thể của Vương Vân Sơn lập tức cứng đờ tại chỗ, ánh mắt tràn đầy hối hận và không cam lòng. Bên ngoài Ngự Ma Thành, khi Trần Thiên Kiệt đánh giết Tác Khắc Tốn và Tác Cổ Đạt, nhân tộc vốn thế yếu lập tức chiếm được ưu thế tuyệt đối. Dưới sự dẫn dắt của Trần Thiên Tuyết, các cường giả nhân tộc bắt đầu phản công. Các cường giả ma tộc như Thủy Triều bị đánh cho mất vũ khí, liên tục áo chạy. Chương 525. Trần Thiên Kiệt giận cổ đan kinh, khôi phục được chút khí huyết, sau đó hai tay kết ấn, thi triển Viên Nguyệt Loan Đao để hỗ trợ cho các tu sĩ nhân tộc. Viên Nguyệt Loan Đao là thần thông thiên thư. Sau khi tiến vào thần hoàn cảnh, mỗi khi Trần Thiên Kiệt đột phá nhất trọng thiên, số lượng Viên Nguyệt Loan Đao ngưng tụ sẽ tăng thêm 30. Càng nhiều Viên Nguyệt Loan Đao ngưng tụ lại với nhau, năng lượng màu vàng kim hình thành tự nhiên, càng thêm mạnh mẽ. Mỗi lần Trần Thiên Kiệt thi triển Viên Nguyệt Loan Đao, sẽ có hàng trăm cường giả ma tộc bị đánh tan thành tro bụi. Trần thiếu chủ oai hùng, Trần Thiên Kiệt oai hùng. Các cường giả nhân tộc tinh thần đại trấn, trong tiếng hô giết, phấn khích cao giọng hô tên Trần Thiên Kiệt. Các cường giả ma tộc bị Viên Nguyệt Loan Đao của Trần Thiên Kiệt giết đến tinh hải, nhanh chóng triệt thoái hoàn toàn, để lại đầy đất xác ma tộc. Các cường giả nhân tộc trấn thủ biên giới Tây Nam, với tư thế không thể ngăn cản, xông qua ma tộc, giành chiến thắng trong trận phòng thủ này. Chúng ta thắng rồi. Trần thiếu chủ oai hùng, Trần thiếu chủ oai hùng. Tiếng reo hò của các cường giả nhân tộc vang vọng cả không gian. Cùng lúc đó, lão Thái Quân cũng trở lại trên thành, nhìn Trần Thiên Kiệt được mọi người tung hô, trên khuôn mặt tràn đầy vẻ hài lòng. Bà!
Trần Thiên Kiệt cảm nhận được lão Thái Quân trở lại, lập tức hướng các tu sĩ nhân tộc xung quanh thi lễ, sau đó rút thân ra, tung người bay lên thành. Thiên Kiệt. Lão Thái Quân vui vẻ vỗ vai Trần Thiên Kiệt, nói, cháu làm rất tốt, đến cũng rất kịp thời. Nếu không có cháu, biên giới Tây Nam e rằng sẽ thất thủ. Bà, đây là cháu nên làm. Hơn nữa, nếu không có bà chặn Vương Vân Sơn, cháu cũng không có cơ hội tiêu diệt hai tứ dực tử ma. Trần Thiên Kiệt trước tiên khiêm nhường một câu, rồi thần sắc dần trở nên ngưng trọng, nói, bà nội, có hai vị ta, phải nói với người. Khi ta tiến vào ảo trạch, tiểu thúc tiến vào bí cảnh của gia tộc, đến giờ vẫn chưa trở ra, hẳn là đang thức tỉnh huyết mạch cuối cùng. Nghe vậy, lão Thái Quân lập tức nhíu mày. Thức tỉnh huyết mạch cuối cùng là một việc vô cùng nguy hiểm. Một khi thất bại, sẽ nổ tung thân vong. Trần gia trải qua vạn năm, cũng chỉ có hai người thức tỉnh được huyết mạch cuối cùng, không phải không có lý do. Tuy nhiên, mẹ không ai hiểu con bằng ai. Lão Thái Quân là mẫu thân của Trần Thường Ích, cũng có thể hiểu được vì sao y lại làm như vậy. Y tự giam mình 20 năm, mắt chứng kiến Trần gia ngày càng suy tàn, giờ cuối cùng cũng bước ra khỏi nhà tù Trần gia. Dù tâm kết vẫn chưa giải phai, nhưng lại cảm thấy hối lỗi việc của Trần gia. Đây là muốn thức tỉnh huyết mạch cuối cùng, làm chút việc cho Trần gia. Nếu là lựa chọn của tiểu thúc, thì cứ để y tự định đoạt. Lão Thái Quân thở dài, rồi hỏi, việc thứ hai ngươi muốn nói là gì? Trong mắt Trần Thiên Kiệt hiện lên một nỗi ưu sầu đậm đặc. Bà nội, xin người lập tức triệu tập đại hội Nam Thiên Minh. Nguy cơ của Nam Cảnh không chỉ có ma họa. Lời này vừa nói ra, lão Thái Quân cả người rung lên, sắc mặt đại biến. Dù bà không biết nguy cơ khác mà Trần Thiên Kiệt nói đến là gì, nhưng vẫn chọn tin tưởng y, lập tức lấy ra một chiếc ngọc bội truyền tin. Thời khắc này, cổng Bắc Ngự Ma Thành, một nã cường giả tử ma với đầu mọc hai sừng dữ tợn, lưng mọc 6 cánh thịt, cao khoảng 3 mét, ánh mắt lạnh lẽo nhìn về hướng Tây Nam, cau mày. Tác Cổ Đạt và Tác Khắc Tốn đang làm gì vậy? Có Vương Vân Sơn giúp đỡ, còn không thể phá vỡ biên giới Tây Nam Thành. Thật là hai tên ngốc. Chương 526. Dù giận dữ, nhưng ma vương 6 cánh này thấy kế hoạch đã thất bại. Việc điên cuồng tấn công Ngự Ma Thành để che chắn cho hai người Tác Cổ Đạt đã không còn ý nghĩa, liền vung tay quát lớn, thối lui. Từ 7 phương hướng còn lại của Ngự Ma Thành, đại quân ma tộc rút lui như thủy triều. Nhìn thấy ma vương 6 cánh tạm thời rút quân, một lão giả mặc áo gai phụ trách chặn đánh ma vương 6 cánh nheo mắt, tâm sự nặng nề trở về trên thành đầu. Phó viện trưởng Thiên Nam Thánh viện Đường Chính Đức nhanh chóng bước tới đó. Lão giả áo gai trầm giọng hỏi, phía biên giới Tây Nam thành vang vọng tiếng reo hò, chuyện gì đã xảy ra? Đường Chính Đức cung kính nói, Thái thượng trưởng lão vừa mới nhận được tin, các chủ thủ tịch các thánh nhân cốt Vương Vân Sơn đã lộ diện, hiện giờ đã bị lão Thái Quân nhà họ Trần đánh giết. Hơn nữa, hai tứ dực tử ma dẫn quân tấn công biên giới Tây Nam đã bị diệt, đội quân nhà họ Trần đại thắng. Ngoài ra, lão Thái Quân nhà họ Trần vừa mới truyền tin đến ta, muốn triệu tập đại hội Nam Thiên Minh. Trần Thiên Kiệt có chuyện quan trọng muốn tâu. Trần Thiên Kiệt. Lão giả áo gai nhíu mày, hắn là ai? Đường Chính Đức đáp, Trần Thiên Kiệt là con trai út của Trần Thường Tinh, thiếu chủ nhà họ Trần, đồng thời cũng là thiên tài xếp thứ 3 trên Kỳ Lân bảng. Ồ, lão giả áo gai có chút kinh ngạc. Nhà họ Trần suy tàn nhiều năm, vậy mà lại có thiên tài có thể lọt vào top 5 của Kỳ Lân bảng. Hắn bế quan chỉ mới 4 năm, vì sự xâm nhập của ma tộc mới xuất quan. Vậy nhà họ Trần đã xảy ra chuyện gì trong 4 năm này? Hắn chưa từng nghe Trần Thường Tinh có con trai. Một tiểu gia hỏa, có chuyện quan trọng gì để tâu? Lão giả áo gai hơi nhíu mày. Tuy nhiên, vì là lão Thái Quân nhà họ Trần đích thân truyền tin, mặt mũi này vẫn phải cho. Dù sao nàng cũng là một trong 9 thủ lĩnh của Nam Thiên Minh. Ngươi bảo 7 đại thế lực còn lại, tất cả thủ lĩnh đến tham dự đại hội Nam Thiên Minh. Mỗi đội quân hãy giữ vững biên giới, đừng cho ma tộc có cơ hội. Vâng. Đường Chính Đức gật đầu, sau đó đi sắp xếp. Nam Thiên Minh dựng xây ở trung tâm Ngự Ma Thành, là một tòa trạch viện được dựng tạm bằng ngũ hành pháp tắc. Khi Trần Thiên Kiệt và lão Thái Quân xử lý xong việc ở biên giới Tây Nam, cùng Trần Thương Nhạn, Trần Hiến Nghĩa cùng những người khác đến đại đường của Nam Thiên Minh, đại đường đã trật kín người. Những người này là một nhóm người có địa vị cao nhất, thực lực mạnh nhất trong toàn bộ Nam Cảnh, cũng là những người cốt cán của Nam Thiên Minh. Lão Thái Quân nhà họ Trần đến rồi. Vừa thấy lão Thái Quân đến, mọi người đồng loạt đứng dậy chắp tay, tươi cười chào đón. Nghe nói trận chiến biên giới Tây Nam vừa rồi, đội ngũ của nhà họ Trần đại thắng, Tác Cổ Đạt và Tác Khắc Tốn đều đã ngã xuống. Nghe nói ngay cả các chủ thủ tịch các thánh nhân cốc Vương Vân Sơn cũng chết dưới trận đầu rồng của lão Thái Quân. Quả thực là một đại thắng. Chúc mừng lão Thái Quân, chúc mừng lão Thái Quân.
Đối diện với lời chúc mừng của mọi người, lão Thái Quân dù lòng nặng trĩu, nhưng vẫn lịch sự đáp lại từng người. Lão Thái Quân, nhanh ngồi xuống đi. Đường Chính Đức ngồi ở vị trí đầu tiên bên trái đại đường, chỉ vào vị trí được dành sẵn, nói, ngươi đã tuyên bố trong ngọc bội truyền tin rằng có việc quan trọng muốn thông báo cho mọi người, không biết là việc gì. Một đám đại nhân vật của Nam Cảnh đồng loạt dồn ánh mắt về phía lão Thái Quân. Lão Thái Quân sau khi ngồi xuống, đảo mắt nhìn xung quanh, chắp tay nói, các thủ lĩnh, phó thủ lĩnh, Ngự Ma Thành vừa mới đại thắng, đón được thời gian nghỉ ngơi khó có được. Rất xin lỗi vì đã triệu tập mọi người đến đây bàn việc vào lúc này. Thực sự là tình thế cấp bách, mong mọi người thứ lỗi. Thấy lão Thái Quân khách khí như vậy, mọi người đồng loạt vẫy tay, nói không sao. Lão Thái Quân không cần khách khí, mọi người có thể tụ tập cùng nhau, vốn là vì đại sự diệt ma, nào có chuyện cần phải thứ lỗi. Đại trưởng lão Long Vân Hải lắc đầu nói, không biết, việc cấp bách mà lão Thái Quân nói là việc gì. Mọi người, trước để ta giới thiệu với các ngươi. Lão Thái Quân chỉ về phía Trần Thiên Kiệt, nói, người này chính là tôn tử của lão thân, Trần Thiên Kiệt, cũng là thiếu chủ của nhà họ Trần. Cụ thể đã xảy ra chuyện gì, vẫn nên để Thiên Kiệt nói cho mọi người nghe. Nghe vậy, mọi người đồng loạt đổ ánh mắt về Trần Thiên Kiệt, xôn xao bàn tán. Chương 527. Tên này chính là người xếp thứ 3 trên kỳ lân bảng. Trần Thiên Kiệt sao? Nghe nói, hắn có khả năng chiến đấu vượt cấp rất mạnh. 1 tháng trước đã từng đánh bại Hạ Hầu Kính Hiên tại nhà họ Phương. Chỉ tiếc, hắn đã hứa sẽ đấu với Hạ Hầu Bạch Y sau 2 tháng nữa. Hạ Hầu Bạch Y lại là thánh nhân trẻ nhất của tu hành giới, mạng hắn không còn nhiều đâu. Tên tiểu bối này cũng chỉ là hậu bối, có thể có chuyện gì lớn để nói. Lão Thái Quân vì hắn mà triệu tập mọi người ở đây, quả thực là làm quá rồi. Đối với những lời chỉ trỏ của mọi người, Trần Thiên Kiệt tỏ ra rất bình tĩnh. Các vị tiền bối. Hắn bước ra từ sau lão Thái Quân, nhìn xung quanh, chậm rãi nói, trước khi bàn việc, ta muốn hỏi các vị tiền bối một câu. Quân ma đại quân kéo đến tấn công, 9 đại thế lực của Nam Cảnh đứng đầu, tập hợp cường giả từ hàng vạn giới vực, tại sao lại nhất quyết phải giữ ở Ngự Ma Thành mà không trực diện huyết chiến với quân ma? Phì, ngay khi câu nói này vừa vang lên, trong đám đông lập tức vang lên một tiếng cười khinh bỉ. Trần Thiên Kiệt nghe tiếng nhìn lại, chỉ thấy người đầy vẻ khinh thường, chính là gia chủ nhà Tống, một trong 9 đại thế lực, Tống Tường Thụy. Tống Tường Thụy không thèm để ý đến Trần Thiên Kiệt, mà nhìn về phía lão Thái Quân, cười khẩy. Lão Thái Quân, đúng là nói miệng thì dễ, làm thì khó. Dù gia tộc các ngươi có suy tàn đến đâu, cũng không đến nỗi để một tên tiểu tử Long còn chưa mọc đủ đại diện cho gia tộc ra phát biểu chứ. Hắn biết được sự nghiêm trọng của trận chiến này sao? Liều mạng một trận, một khi nhất tuyến thiên khất thủ, quân ma sẽ phối hợp trong ngoài, cả tu hành giới sẽ xong. Ngươi tốn công sức triệu tập mọi người đến đây, chỉ để chúng ta nghe tên tiểu bối này hỏi những câu hỏi ngớ ngẩn sao? Chỉ giết một Hạ Hầu Kính Hiên thôi, hắn tưởng mình có bản lĩnh gì chứ? Thái độ của Tống Tường Thụy rất bất khách khí. Lão Thái Quân nhíu mày, trầm giọng nói, Tống gia chủ, ngươi tốt hơn là nói chuyện tôn trọng một chút. Thiên Kiệt chỉ đang thảo luận với mọi người thôi, ai cũng có thể bày tỏ ý kiến. Hơn nữa, dù tuổi của Thiên Kiệt còn nhỏ, nhưng tuyệt đối có thể toàn quyền đại diện cho cả gia tộc Trần. Toàn bộ gia tộc Trần? Tống Tường Thụy nheo mắt nói, lão Thái Quân ý này là muốn giao đại quyền gia tộc Trần vào tay tên tiểu tử chưa râu này. Lão Thái Quân lạnh giọng nói, có gì không thể. Lão Thái Quân, ta thấy ngươi đã hồ đồ rồi đấy. Tống Tường Thụy âm trầm nói, hiện tại cuộc chiến chống ma quỷ quan trọng như vậy, hắn một tên tiểu tử Long chưa mọc đủ lại dẫn dắt gia tộc sẽ mất đi chiến lược sao? Hê, Tống gia chủ là còn chưa biết đâu. Lão Thái Quân lạnh giọng nói, nguyên nhân đại thắng ở biên giới Tây Nam tuy là do Tác Khắc Tốn và Tác Cổ Đạt ngã xuống, nhưng chính Trần Thiên Kiệt là người diệt 2 con tứ dực tử ma đó. Hô! Lời này vừa nói ra, mọi người đồng loạt kinh ngạc nhìn Trần Thiên Kiệt, trong mắt lộ vẻ khó tin. Trần Thiên Kiệt một tu sĩ thần hoàn cảnh, hơn nữa còn chưa đầy 20 tuổi, lại có thể diệt 2 cường giả bán thánh của ma tộc. Mọi người chỉ biết Tác Khắc Tốn và Tác Cổ Đạt đã ngã xuống, bị giết, không ngờ lại chết dưới tay một thiếu niên như vậy. Lão Thái Quân, ngươi đừng tự dán vàng lên mặt cháu ngươi nữa. Tống Tường Thụy bỗng nhiên khinh miệt biểu môi nói, khi hắn mới bước vào nhà, ta đã cảm nhận được khí tức cảnh giới ngũ trọng thiên trên người hắn rồi. Ngươi nói một tu sĩ ngũ trọng thiên có thể 1 đánh 2, diệt 2 con tứ dực tử ma, lừa quỷ đấy à? Các ngươi gia tộc Trần thích giao quyền cho ai thì giao, nhưng dùng lời nói dối này để tôn vinh cháu ngươi là coi tất cả chúng ta là kẻ ngốc sao? Nghe vậy, những người lớn trong đại sảnh đồng loạt gật đầu. So với tin tức chấn động từ miệng lão Thái Quân, phỏng đoán của Tống Tường Thụy không nghi ngờ gì là hợp lý hơn. Lão Thái Quân yêu cháu nên muốn cho cháu một cơ hội để nổi danh. Điều này có thể hiểu được, chỉ là
Chỉ là lão thái quân yêu triều quá mức, nâng cao Trần Thiên Kiệt như vậy, chỉ khiến người ta sinh ra ác cảm, phản tác dụng thôi. Lão thái quân tuy là người anh minh thần võ khi chủ trì gia tộc Trần, nhưng trước mặt Trần Thiên Kiệt, cuối cùng cũng chỉ là một bà lão chiều chuộng cháu thôi. Chương 528, Phó Tông chủ liệt. Diễm Tông Kiếm Hoáng Y liếc nhìn Trần Thiên Kiệt một cái, lạnh giọng nói, trước đây nghe đệ kiếm Trần của ta nhắc đến ngươi có biểu hiện tại Nam Thiên Phúc Địa, ta còn tưởng rằng nhà họ Trần lại xuất hiện một hậu nhân tài năng xuất chúng. Giờ xem ra cũng chỉ là một tiểu tử tu hành, có thiên phú khá, được nuông chiều mà thôi. Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày, nhìn về phía Kiếm Hoáng Y. Nữ nhân này hơn 20 tuổi, khí chất thanh lãnh kiêu ngạo, như một đóa mai kiêu hãnh nở rộ giữa tuyết, lại giống một thanh kiếm xanh bị đóng băng trong vạn năm băng hà. Liệt Diễm Tông chủ tu kiếm đạo, tính cách mỗi người đều sắc bén trực tiếp như thanh kiếm xanh 3 thước. Điều này có thể thấy rõ qua kiếm Trần. Kiếm Hoáng Y đang xem thường hắn, như một kẻ bị người lớn tuổi chiều chuộng quá mức, muốn gây sự chú ý, tranh giành hư danh. Mặc dù Tống Tường Thụy và Kiếm Hoáng Y không nói chuyện dễ nghe, nhưng nhà họ Tống từng liên hôn với Thần Vũ Tông bị nhà họ Trần, và nhà họ Trần Vũ Tông bị nhà họ Trần, và nhà họ Trần vì tội chị tự nhiên tràn đầy thù địch với nhà họ Trần, và nhà họ Trần Tương, và đã các bậc cha đà, vợ Trần Tống Trần Thù Tù, mà Trần Tây Tù tất nhà, thầu trong, đông tới trệ ta, nhà dành ra. Mỗi câu nói đều chất chứa thuốc súng. Nhưng Kiếm Hoáng Y lại không có thù địch, lời nói khó nghe, nhưng đó là do tính cách của nàng. Được rồi. Phó viện trưởng Thiên Nam Thánh viện Đường Chính Đức vỗ bàn, nhăn mày nói, đừng ồn nữa. Vì lão thái quân đã nói, Trần Thiên Kiệt có thể toàn quyền đại diện cho nhà họ Trần. Vậy chúng ta trước tiên hãy nghe ý kiến và suy nghĩ của Trần Thiên Kiệt. Đúng vậy. Lúc này, nhà chủ nhà họ Vân Thanh Ti, một trong chính đại thế lực, vỗ tay cười nói, người ta nói trên đời này có hai loại người thích nói chuyện. Người thông minh nói chuyện vì có chuyện muốn nói, người ngu ngốc nói chuyện vì muốn nói chuyện. Chúng ta hãy xem Trần thiếu chủ là người thông minh he. Trong chính đại thế lực hiện có của Nam Cảnh, Vân Thanh Ti là người trẻ tuổi nhất nắm quyền. Kể từ khi lão gia chủ nhà họ Vân bước vào Tinh Hà, quyết chiến với thiên ma bên ngoài lãnh thổ, độc nữ của lão gia chủ Vân Thanh Ti đã tạm thời đảm nhiệm chức gia chủ. Vân Thanh Ti trẻ tuổi xinh đẹp, tính cách cổ quái, mỗi khi tham dự đại hội Nam Thiên Minh, luôn nói vài câu đắt giá, lần này cũng không ngoại lệ. Trần Thiên Kiệt hướng Đường Chính Đức và Vân Thanh Ti khẽ hành lễ, cảm ơn hai người vì đã nói giúp mình, sau đó nhìn xung quanh, chậm rãi nói, Ngự Ma thành được xây dựng, dĩ nhiên là để bảo vệ Nhất Tuyến Thiên. Nhưng các vị đã nghĩ đến chưa, nếu cứ mãi thủ thành, thì khi nào mới có thể diệt trừ hết lũ ma tộc ẩn náu trong tu hành giới? Dù là phòng thủ hay giao chiến, thực lực và số lượng cường giả của Nam Cảnh cũng không thay đổi, vậy tại sao không liều mạng một trận? Nghe vậy, Tống Tường Thụy hừ lạnh, đứa trẻ chưa hiểu gì về chiến lược, chúng ta xây dựng Ngự Ma thành, phòng thủ bị động, có thể giảm thiểu rủi ro và thương vong. Thật vậy. Trần Thiên Kiệt gật đầu, thủ thành quả thực có thể giảm thiểu rủi ro và thương vong, nhưng nếu ma tộc thất bại rồi lại ẩn náu trở lại thì sao? Những ma tộc ẩn náu này một ngày không diệt thì một ngày Nam Cảnh vẫn như có xương trong cổ. Ai mà biết được nguy hiểm như hôm nay sẽ tái diễn khi nào? Nếu ma tộc năm nay tấn công một lần, năm sau tấn công một lần, mỗi lần đánh không thắng thì lại ẩn náu, bồi dưỡng sức mạnh, chờ đợi lần tấn công tiếp theo, thì Nam Cảnh khi nào mới được bình yên? Tổng số thương vong do mỗi lần ma tộc tấn công gây ra có thực sự nhỏ hơn thương vong do một trận chiến sinh tử gây ra không? Còn có một điểm quan trọng nhất. Trần Thiên Kiệt trầm giọng nói, nếu chúng ta tiếp tục thủ thành, giằng co với ma tộc, một khi trong quá trình này có ngoại lực giúp đỡ ma tộc, thì Ngự Ma thành còn giữ được không? Trần Thiên Kiệt, ta thấy ngươi bị ngập nước vào đầu rồi. Tống Tường Thụy hừ lạnh nói, ma tộc là kẻ thù chung của tu hành giới, trừ hai kẻ điên của Thánh Nhân Cốc ra, ai còn giúp đỡ ma tộc? Hơn nữa, nếu không phải các ngươi nhà Trần diệt Thánh Nhân Cốc, Vương Vân Sơn và Nhạc Bất Vi sao lại đối địch với Nam Cảnh? Nói tóm lại, việc Thánh Nhân Cốc giúp đỡ ma tộc cũng là do nhà các ngươi Trần gây ra. Trần Thiên Kiệt cười lạnh một tiếng, nói, Thánh Nhân Cốc có thù với nhà Trần, Vương Vân Sơn và Nhạc Bất Vi hoàn toàn có thể trực tiếp tìm nhà Trần gây chuyện, tại sao lại giúp đỡ ma tộc? Phải chăng bọn họ vốn đã chứa đựng ý đồ diệt Nam Cảnh? Vụ việc của Thánh Nhân Cốc tạm thời không bàn tới, Tống gia chủ hoàn toàn có thể tiếp tục đổ lỗi lên đầu nhà Trần. Nhưng nếu ta nói, Đông Hải tộc Giao Nhân đã tập hợp toàn bộ binh lực và sắp sửa đại quân tấn công Nam Cảnh. Chương 529. Lời vừa nói ra, sắc mặt mọi người trong hội trường đều biến đổi. Đông Hải tộc Giao Nhân sắp đại quân tấn công.
Trong tu hành giới 5 đại khu vực, ngoại trừ Trung Châu, thực lực 4 khu vực còn lại đều ngang nhau. Nam Cảnh hiện đang dốc toàn lực đối phó đại quân ma tộc. Một khi Đông Hải tộc giao nhân tấn công, Nam Cảnh chắc chắn diệt vong. Quan trọng hơn, phần lớn cường giả thánh nhân và bán thánh của Nam Cảnh đều đang ở Tinh Hà chống lại thiên ma từ bên ngoài xâm nhập. Cường giả thánh nhân của Đông Hải lại tập trung ở tộc giao nhân. Dù không có đại quân ma tộc, Đông Hải tộc giao nhân cũng có thể dễ dàng diệt trừ Nam Cảnh. Trần Thiên Kiệt, ngươi đừng ở đây nói những lời gây hoang mang. Tống Tường Thụy đập bàn đứng dậy, lạnh hừ nói, Đông Hải và Nam Cảnh không thù oán gì. Tộc giao nhân sao lại tấn công Nam Cảnh? Trần Thiên Kiệt ngẩng đầu nói, Đông Hải tộc giao nhân mấy ngày này vẫn luôn tập hợp quân, ngươi là gia chủ Tống gia, chắc không thể không biết. Biết thì sao? Tống Tường Thụy cười khẩy, tộc giao nhân cai quản ức vạn dặm Đông Hải, thường xuyên tập hợp luyện tập, củng cố quyền lực, việc này có gì lạ? Ngươi dựa vào cái gì mà nói Đông Hải tộc giao nhân tập hợp quân là nhằm vào Nam Cảnh? Chỉ vì tất cả những chuyện này quá trùng hợp. Trần Thiên Kiệt cao giọng nói, tại sao Nhạc Bất Vi vừa trở về tu hành giới, ma tộc ẩn náu trong tu hành giới lại đột ngột đại quân tấn công? Tại sao trong lúc ma tộc xâm nhập Nam Cảnh, Đông Hải tộc giao nhân lại đột ngột tập hợp quân số lượng lớn? Phía sau chuyện này, có phải có người đang thao túng tất cả, làm ra vẻ huyền bí, gây sự chú ý? Tống Tường Thụy khinh miệt nói, nếu Đường phó viện trưởng nói như vậy, còn có vài phần đáng tin. Nhưng ngươi, một tiểu bối miệng còn hôi sữa, cũng dám ở dưới đài hồ ngôn loạn ngữ. Xem ra, Tống gia chủ là tuyệt đối không muốn tin rồi. Trần Thiên Kiệt khóe miệng hơi vểnh lên, cũng không nổi giận, mà nhìn về Đường Chính Đức, chắp tay nói, Đường phó viện trưởng, không bằng như vậy đi, vì các thủ lĩnh của chính đại thế lực đều ở đây, chúng ta cứ giơ tay biểu quyết. Ai muốn chủ động tấn công thì giơ tay, không muốn thì không cần biểu đạt. Cuối cùng thiểu số phục tùng đa số, đúng là một chủ ý. Nếu thân phận của Trần Thiên Kiệt chỉ là thiếu chủ nhà Trần, Đường Chính Đức tuyệt đối không đáp ứng. Nhưng Lão Thái Quân đã nói, Trần Thiên Kiệt có thể toàn quyền đại diện cho nhà Trần. Nhà Trần dù sao cũng là một trong chính đại thế lực, vì đã đề xuất, Đường Chính Đức tự nhiên phải tôn trọng ý kiến của họ. Đường Chính Đức nhìn xung quanh, lớn tiếng nói, mọi người, Trần Thiên Kiệt nói, tộc giao nhân rất có khả năng đến tấn công Nam Cảnh. Vì vậy chủ trương chủ động tấn công, trước diệt trừ ma tộc rồi nói, nếu không sẽ không có sức chống lại tộc giao nhân. Ai tán thành, ai phản đối? Tống Tường Thụy hừ lạnh một tiếng, tự nhiên không thể giơ tay. Hắn biểu môi nói, mọi người, các ngươi sẽ không thực sự tin rằng tộc giao nhân sẽ tập hợp toàn quân, tấn công Nam Cảnh chứ. 1 triệu năm trước, tộc giao nhân suýt bị ma tộc diệt vong. Họ sao có thể giúp đỡ ma tộc chứ? Còn về việc Trần Thiên Kiệt đoán rằng có người thao túng mọi chuyện phía sau, đó càng là chuyện vô căn cứ. Đúng vậy. Ái thượng trưởng lão của Ngự Thú Tông Mục Dụ Phong gật đầu, nói, tộc giao nhân không thể đến tấn công. Như vậy chúng ta tại sao phải chủ động tấn công? Cứ thủ ở Ngự Ma Thành, chỉ cần ma tộc không giết được vào, thì đủ rồi. Một khi chủ động tấn công, sẽ gây ra bao nhiêu thương vong a? Trần Thiên Kiệt nghe vậy, cười lạnh một tiếng. 1 triệu năm trước, lão tổ của Ngự Thú Tông cũng là huynh đệ thân thiết của lão tổ nhà họ Trần. Nhưng khi nhà họ Trần gặp nguy cơ, chỉ có nhà họ Rồng giúp đỡ nhà họ Trần đối phó với Thần Vũ Tông. Ngự Thú Tông lo sợ chuốc lấy oán giận của Thánh Nhân Cốc, thậm chí một quân tiếp viện cũng không phái ra. Thế lực như vậy đã mất hết bản sắc, tự nhiên không thể chủ trương nghênh chiến, cũng không muốn tin tộc giao nhân sẽ đến tấn công, chỉ muốn nằm trong vòng an toàn. Cũng không trách Mục Thất không muốn ở lại Ngự Thú Tông tu luyện, mà muốn cùng Tu La, Điện Mi Tây Vực tìm kiếm kích thích. Ta đồng ý xuất kích. Lúc này, mỹ nhân thanh cao Kiếm Hoán Y giơ tay lên. Chương 530. Tống Tường Thụy thấy vậy khựng lại, nhíu mày nói, Kiếm phó tông chủ, ngươi vừa rồi còn nói Trần Thiên Kiệt là một tên công tử bột, giờ sao lại đứng về phía Trần Thiên Kiệt? Kiếm Hoán Y lạnh lùng nói, kiếm tu chúng ta sẽ không đứng về phía bất cứ ai, ta chỉ làm theo ý mình. Dù lời nói của Trần Thiên Kiệt là thật hay giả, tộc giao nhân có đến tấn công hay không, chỉ biết thủ thành thì không phải lựa chọn tốt nhất, chi bằng chủ động xuất kích, diệt trừ ma tộc, một lần giải quyết triệt để. Thanh kiếm của ta dùng để giết người, không phải để thủ thành. Liều lĩnh. Tống Tường Thụy hừ lạnh một tiếng, nhưng không nói nhiều. Hắn không muốn vừa đắc tội nhà họ Trần, vừa đắc tội Liệt Diễm Tông. Ta cũng đồng ý. Lúc này, đại trưởng lão Long Vân Hải của Long gia giơ tay lên. Đối với quyết định của Long Vân Hải, mọi người không hề bất ngờ. Long gia và Trần gia vốn là chiến hữu mặt trung quần. Nếu muốn chiến thì chiến thôi. Lúc này, phó minh chủ Thiết Chấn Sơn của Thánh thể Liên minh giơ tay lên, khuôn mặt già nua đầy cương nghị và kiên định. Thiết Chấn Sơn. Tống Tường Thụy trợn mắt nói, Nam Cảnh chỉ có một thế lực luyện thể như các ngươi,
chủ động xuất kích, tổn thất lớn như vậy, ngươi không sợ thánh thể liên minh từ nay suy yếu sao? Tất nhiên là sợ, nhưng ai bảo thánh thể liên minh nợ Trần thiếu chủ một ân huệ lớn như vậy chứ? Nói xong, Thiết Trấn Sơn đứng dậy, hướng Trần Thiên Kiệt thi lễ sâu nói, Trần thiếu chủ, vẫn chưa kịp tạ ơn ngài đã ban đại ân cho thánh thể liên minh. Thiết lão gia tử. Trần Thiên Kiệt vội vàng bước lên, đỡ Thiết Trấn Sơn dậy, nói, ngươi không cần khách khí như vậy. Trần Thiên Kiệt biết, chắc chắn Hoắc Thiết Tháp đã truyền tin của Bất Động Minh Vương về thánh thể liên minh, đồng thời cũng kể lại chuyện của Trần Thiên Kiệt cho các vị cao tầng trong tông. Đối với thánh thể liên minh mà nói, họ nợ Trần Thiên Kiệt một ân huệ lớn. Trần Thiên Kiệt. Lúc này, giọng nghẹn ngào của Thiết Kiều Sơn vang lên từ thế giới thiên cư. Ngươi hãy nói với phụ thân ta đang làm một việc không thể không làm, nên không thể về. Bảo ông đừng lo lắng cho ta rất an toàn. Còn nữa, bảo ông chăm sóc tốt mẫu thân ta không thể tu hành, thân thể yếu ớt, những năm này chắc chắn vì ta mà càng thêm suy nhược. Trần Thiên Kiệt chợt rung lên trong lòng, không ngờ lão gia trước mặt lại là phụ thân của Thiết thúc. Trần Thiên Kiệt đáp lại trong lòng, sau đó hướng Thiết Trấn Sơn nói, lão gia tử, vãn bối gọi Thiết Kiều Sơn tiền bối một tiếng thúc, sao dám chịu lễ của ông. Thiết Kiều Sơn tiền bối bảo ta chuyển lời, ông đang làm một việc không thể không làm, đợi khi bận rộn xong sẽ trở về tìm ông, bảo hai vị lão nhân dù sao cũng phải chú ý đến thân thể. Ngươi thực sự đã gặp Kiều Sơn? Thiết Trấn Sơn đột nhiên kích động đến run rẩy toàn thân, nói, ông ấy thật sự còn sống. Trần Thiên Kiệt gật đầu thật mạnh, thề rằng ta đảm bảo Thiết Kiều Sơn tiền bối còn sống, và chắc chắn sẽ trở về trong vài năm nữa. Ông ấy nói, phu nhân không từng tu hành, nên thân thể hơi yếu, tuyệt đối đừng vì lo lắng cho ông ấy mà đau buồn quá độ, cuối cùng suy sụp thân thể. Tốt. Thiết Trấn Sơn đột nhiên rơi lệ, phu nhân không thể tu hành, người biết chuyện này đếm trên đầu ngón tay. Trần Thiên Kiệt lại biết chuyện này, vậy chứng tỏ thực sự đã gặp Thiết Kiều Sơn. Cảm ơn ngươi, thật sự cảm ơn ngươi, Trần thiếu chủ. Thiết Trấn Sơn lau đi nước mắt, sau đó nhìn xung quanh, lớn tiếng nói, từ giờ trở đi, bất cứ quyết định nào Trần thiếu chủ làm, ta thánh thể liên minh đều vô điều kiện ủng hộ. Chương 531. Nghe vậy, ánh mắt của Tống Tường Thụy lập tức trở nên u ám. Xung quanh, mọi người cùng lão thái quân và những người khác đều có chút kinh ngạc, không ngờ Trần Thiên Kiệt lại có liên hệ với thánh thể liên minh. Và khi biết Trấn Sơn ủng hộ Trần Thiên Kiệt đã có được 4 phiếu, giờ chỉ còn đan sư liên minh, Thiên Nam Thánh Viện và nhà họ Vân chưa phát biểu ý kiến. Đường Chính Đức nhìn về phía phó minh chủ đan sư liên minh là Trương Thương Lãng, nói, Trương đại sư, ý của các ngươi đan sư liên minh là sao? Trương Thương Lãng vuốt râu dài bạc phơ, thản nhiên nói, không bao lâu nữa là đến ngày triệu tập đan sư đại hội tu hành giới. Đan sư liên minh đã liên tục 300 năm thua thần đan các Trung Châu và dược vương khắp Tây Vực. Năm nay đan sư đại hội tu hành giới sẽ được tổ chức tại đan sư liên minh, nên minh chủ và các tông sư đan đạo đang chuẩn bị việc này trong tông môn. Nếu chỉ cần phòng thủ, các đan sư ta mang đến hoàn toàn có thể cung cấp đủ số lượng đan dược cho mọi người, còn nếu giao chiến, e rằng tốc độ luyện đan của chúng ta không đủ cung cấp, nên ta không bỏ phiếu. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt nhíu mày. Đan sư đại hội tu hành giới tuy là một đại hội quan trọng nhất trong giới đan sư, tất cả các thế lực đan đạo lớn nhỏ trong tu hành giới đều đến tham gia, nhưng hiện tại Nam Cảnh đang đối mặt với nguy cơ diệt vong. Đan sư liên minh lại có hơn phân nửa số người trong tông môn chuẩn bị cho đại hội này, chỉ có một số ít người đến Ngự Ma Thành. Điều này thật sự không biết phân biệt được việc nào quan trọng hơn việc nào sao? Thay chăng việc trấn thủ nhất tuyến thiên nhiều năm của nhà họ Trần đã khiến họ quên đi tình cảnh thảm khốc khi nhân tộc từng bị ma tộc giết đến không thể sống được. Thật là lố bịch. Thái thượng trưởng lão. Lúc này, Đường Chính Đức lại hướng ánh mắt về phía lão nhân mặc áo gai ngồi ở vị trí đầu tiên bên phải, nói, ông có địa vị quan trọng trong Thiên Nam Thánh Viện, lại là thánh nhân duy nhất có thể giao chiến với ma vương 6 cánh, nên phải để ông đại diện cho Thiên Nam Thánh Viện đưa ra quyết định. Mọi người đồng loạt hướng ánh mắt về phía lão nhân mặc áo gai. Lão nhân mặc áo gai vẫn ngồi thong thả ở vị trí đầu tiên, nhắm mắt dưỡng thần, từ đầu đến cuối vẫn không mở mắt. Nghe lời của Đường Chính Đức, lão nhân mặc áo gai nhạt giọng nói, Trần Thiên Kiệt, tuy có thể toàn quyền đại diện cho nhà họ Trần, nhưng dù sao vẫn còn quá trẻ, chẳng qua là một tên tiểu tử chưa dứt sữa. Tống gia chủ nói phải, Nam Cảnh và Đông Hải không thù không oán, tộc Giao Nhân tại sao lại phải tấn công Nam Cảnh, ta liền bỏ phiếu giữ thành đi. Nghe vậy, Tống Tường Thụy lập tức mắt sáng lên, chắp tay nói, Thái thượng trưởng lão minh mẫn. Nói xong, hắn khiêu khích nhìn Trần Thiên Kiệt, trong mắt đầy vẻ khinh miệt và chế nhạo. Trần Thiên Kiệt quét mắt nhìn lão nhân mặc áo gai, hơi nhíu mày. Hiện tại là 4-4 hòa.
Đường Chính Đức nhìn về phía nhà chủ trẻ nhất nhà họ Vân, Vân Thanh Ti, nhướng mày hỏi, chủ nhân nhà họ Vân, ngươi thấy sao? Mọi người đồng loạt đổ ánh mắt về phía Vân Thanh Ti. Vân Thanh Ti chớp đôi mắt to tròn long lanh, nói thật, ta tiếp nhận vị trí gia chủ này, chỉ vì thấy thú vị, cũng không biết làm sao để làm tốt một gia chủ. Phụ thân ta, hoàn toàn không quan tâm, ném ấn gia chủ cho ta rồi, thì liền lon ton chạy đến Tinh Hà. Nếu bảo ta cân nhắc lợi hại, chọn đánh hay không đánh, ta thật sự chọn không ra, các ngươi cũng biết, người đẹp tuyệt trần như ta, thường đầu óc không được thông minh cho lắm. Nếu vậy, thì ta... Tống Tường Thụy nhướng mày nói, ngươi liền bỏ quyền. Vân Thanh Ti nói, vậy ta chọn Trần Thiên Kiệt. Đệt. Tống Tường Thụy lập tức bật dậy từ trên mặt đất, trợn mắt nói, chủ nhân nhà họ Vân, ngươi không phải không thể cân nhắc lợi hại sao? Tại sao còn làm lựa chọn? Chương 532, Vân Thanh Ti chớp đôi mắt to, nói, bởi vì Trần Thiên Kiệt đẹp trai hơn ngươi. Chỉ vì cái này thôi sao? Tống Tường Thụy không thể tin được nói, chủ nhân nhà họ Vân, lựa chọn của ngươi có phải quá trẻ con rồi không? Vân Thanh Ti nói, trẻ con sao? Nhưng Trần Thiên Kiệt thật sự đẹp trai hơn ngươi. Tống Tường Thụy ánh mắt âm trầm nói, chủ nhân nhà họ Vân, việc lớn của Nam Cảnh, ngươi sao có thể tùy tiện như vậy? Vân Thanh Ti nói, bởi vì ta không đủ thông minh. Tống Tường Thụy đã nghĩ ra lý do để phản bác rồi, nhưng nghe được lời giải thích này, lời nói liền nghẹn ứ trong cổ họng, suýt nữa nghẹn chết. Trần Thiên Kiệt nghe vậy thấy vậy, không nhịn được cười ra tiếng. Vị chủ nhân trẻ tuổi nhất trong chính đại thế lực này, thực sự có chút đáng yêu. Tống gia chủ. Trần Thiên Kiệt nhìn Tống Tường Thụy, nói, kết quả đã ra rồi, 5 so với 4, ngươi còn có gì để nói? Hừ. Tống Tường Thụy hừ lạnh một tiếng, đột nhiên đứng dậy, hướng Đường Chính Đức chắp tay nói, Đường phó viện trưởng, lão thái quân nhà họ Trần đã trở nên hồ đồ rồi, giao đại quyền Trần gia cho một tên công tử bột như vậy. Tống gia ta tuyệt đối không thể cùng họ ra khỏi thành chịu chết, không hợp nhau thì nói làm gì, ta trước hết về Đông Nam thành giới. Nói xong, Tống Tường Thụy liền đi ra ngoài viện. Ngự thú tông thái thượng trưởng lão Mục Dụ Phong và phó minh chủ đan sư Liên Minh Chương Thương Lãng cũng đồng loạt đứng dậy, làm bộ muốn theo. Báo! Vào lúc này, một trưởng lão Thiên Nam Thánh Viện vội vã chạy từ bên ngoài vào. Thái thượng trưởng lão, phó viện trưởng, không ổn rồi. Vừa nhận được tin, đại cung tộc Giao Nhân đã giáng lâm Nam Cảnh, đang hướng Nam Thiên Giới mà đến. Lời này vừa nói ra, sắc mặt của tất cả mọi người đều biến đổi. Tống Tường Thụy, Mục Dụ Phong và Chương Thương Lãng đồng thời dừng bước, trợn mắt. Tộc Giao Nhân thật muốn tấn công Nam Cảnh. Mục Dụ Phong và Chương Thương Lãng sắc mặt trở nên tái nhợt, thân thể cứng đờ ngồi trở về. Trong hội trường, sắc mặt của tất cả mọi người đều trở nên khó coi. Trần Thiên Kiệt nói, chẳng lẽ là thật? Tổng thể thực lực của Đông Hải chút nào cũng không yếu hơn Nam Cảnh. Một khi tộc Giao Nhân tấn công, Nam Cảnh chắc chắn diệt vong. Cho dù các thánh nhân trong Tinh Hà đều trở về, cũng chỉ có thể ngang tài ngang sức với tộc Giao Nhân. Nhưng ngoài tộc Giao Nhân ra, còn có đại quân ma tộc. Người dẫn đầu đại quân ma tộc là một ma vương 6 cánh, cũng là cường giả thánh nhân. Vậy phải làm sao đây? Tin tức tộc Giao Nhân giáng lâm Nam Cảnh, đối với những đại nhân vật của Nam Cảnh đang ngồi đây, chẳng khác nào một tiếng sấm sét giữa trời quang. Tất cả mọi người đều bị đánh cho choáng váng. Mọi người kinh hãi khi Trần Thiên Kiệt lại biết chuyện này trước cả Nam Thiên Minh, đồng thời cũng lo lắng nếu tộc Giao Nhân tiến vào Nam Thiên Giới, họ sẽ làm sao chống đỡ. Chân phải của Tống Tường Thụy sắp bước ra khỏi cửa bỗng thu lại, cúi đầu trở về chỗ ngồi. Tống gia chủ. Lão Thái Quân liếc nhìn Tống Tường Thụy, nhạt giọng nói, ngươi không phải muốn rời đi sao? Không phải muốn chết thủ biên giới Đông Nam sao? Sao lại quay lại rồi? Tống Tường Thụy hừ một tiếng, nhưng ngay cả đầu cũng không dám ngẩng lên, một lời phản bác cũng không nói nên lời. Hắn vừa còn khinh thường Trần Thiên Kiệt đến mức nào, giờ đây khuôn mặt già nua của hắn nóng bừng đến thế. Tống Tường Thụy không phải là người vì mặt mũi mà bỏ qua sự an nguy của gia tộc. Lúc này tộc Giao Nhân đã đến Nam Cảnh, nếu Tống gia ly khai khỏi Nam Thiên Minh thì không có đường sống, chỉ có thể cùng mọi người hợp lực chống đỡ. Còn về mặt mũi, toàn bộ Nam Cảnh đều đang đối mặt với nguy cơ sống chết. Tống Tường Thụy còn quan tâm đến mặt mũi làm gì? Tộc Giao Nhân quả nhiên thật sự muốn tấn công Nam Cảnh, rốt cuộc là vì sao? Vân Thanh Ti xoa đôi má phúng phính, hướng Trần Thiên Kiệt hỏi, Trần thiếu chủ, ngươi biết nguyên do sao? Mọi người đồng loạt đưa ánh mắt về phía Trần Thiên Kiệt. Chương 533. Nếu nói vừa rồi mọi người còn cho rằng Trần Thiên Kiệt là một kẻ phô trương, thì lúc này họ tuyệt đối tin tưởng Trần Thiên Kiệt. Rốt cuộc, chính đại thế lực của Nam Cảnh đều không ngờ tộc Giao Nhân sẽ tấn công Nam Cảnh, nhưng Trần Thiên Kiệt, một hậu bối chưa đến 20 tuổi, lại nghĩ ra được. Dù nguồn tin của Trần Thiên Kiệt từ đâu, thì lúc này hắn cũng đáng tin hơn bất cứ ai. Trần Thiên Kiệt nhìn Vân Thanh Ti một cái, rồi nhìn xung quanh nói,
Mọi người, ta vừa mới nói rồi, tất cả những chuyện này đều quá trùng hợp. Chắc chắn có người đang âm thầm thao túng mọi thứ. Nếu có người thao túng, thì việc tộc giao nhân tấn công Nam Cảnh cũng không phải là không thể xảy ra. Tống Tường Thụy mở miệng, theo bản năng muốn phản bác, nhưng khựng lại, rồi lại im lặng. Chính vì vừa rồi hắn đã phản đối Trần Thiên Kiệt, nên lúc này mới mất mặt như vậy, giờ đây không dám nói thêm gì nữa. Ai biết được Trần Thiên Kiệt, tên tiểu quỷ này, có phải đang nắm giữ bằng chứng xác thực nào không? Tống Tường Thụy không nói gì, nhưng Thái thượng trưởng lão của Thiên Nam Thánh Viện hừ lạnh một tiếng. Vừa rồi, hắn đã ủng hộ Tống Tường Thụy, nói rằng Trần Thiên Kiệt chỉ là một tên tiểu bối chưa trưởng thành. Nhưng kết quả tộc giao nhân thật sự đã tấn công Nam Cảnh. Sự thật không chỉ khiến Tống Tường Thụy ngẩng đầu không lên được, mà còn khiến khuôn mặt già nua của Thái thượng trưởng lão đau nhức. Thái thượng trưởng lão mở mắt ra, nhìn Trần Thiên Kiệt lạnh lùng, nói: tiểu tử, ăn uống thì được, nhưng nói năng phải cẩn thận. Việc tộc giao nhân tấn công Nam Cảnh rất có thể là do hiểu lầm. Chỉ cần giải thích rõ ràng, Đông Hải và Nam Cảnh có lẽ sẽ không khai chiến. Ngươi nói có người thao túng mọi thứ, chẳng phải là quá phóng đại sao? Ai có thể vươn tay dài như vậy, hơn nữa lại khiến Nam Cảnh và Đông Hải đại chiến, lại có thể đạt được lợi ích gì? Trần Thiên Kiệt nhìn Thái thượng trưởng lão một cái, trong lòng có chút thất vọng. Thiên Nam Thánh Viện dù sao cũng là thế lực mạnh nhất của Nam Cảnh, sao Thái thượng trưởng lão lại là một lão già bảo thủ lạc hậu như vậy? Tống Tường Thụy còn xấu hổ không dám nói thêm gì nữa, vậy mà hắn ta lại không thể che giấu mặt mũi, cứ phải nhảy ra phản đối. Trần Thiên Kiệt luôn cho rằng sự an toàn chân chính là dựa vào sức mạnh cường đại để chống đỡ, chứ không thể trông chờ vào lòng từ bi của đối thủ. Càng không thể nghĩ rằng giữa hai bên chỉ là hiểu lầm. Hiểu lầm. Vùng biển Đông Hải rộng lớn vô cùng. Tộc giao nhân mất hơn 10 ngày trời, vất vả tập hợp tất cả lực lượng, vượt ngàn dặm đến Nam Cảnh, tất cả chỉ để giải quyết hiểu lầm. Chỉ sợ Thái thượng trưởng lão đã tu luyện đến phát điên rồi, không trách được Thiên Nam Thánh Viện những thánh nhân khác đều tiến vào Tinh Hà, duy chỉ có hắn ta ở lại Thiên Nam Thánh Viện trấn thủ. Trần Thiên Kiệt chậm rãi nói: Thái thượng trưởng lão, xin hỏi một câu, một khi Nam Cảnh diệt vong, ai sẽ được lợi nhất? Hai. Thái thượng trưởng lão theo bản năng hỏi. Trần Thiên Kiệt có chút bất lực. Chẳng lẽ Thái thượng trưởng lão của Thiên Nam Thánh Viện lại không có khả năng tư duy độc lập sao? Lúc này, Kiếm Hoáng Y trầm giọng nói: một khi Nam Cảnh diệt vong, Trung Châu sẽ được lợi nhất. Tài nguyên dồi dào của Nam Cảnh giống như một miếng thịt mỡ đã chín. Trong tu hành giới, 4 đại khu vực còn lại, Trung Châu là mạnh nhất, tự nhiên sẽ thu được nhiều lợi ích nhất. Chính xác. Trần Thiên Kiệt khâm phục nhìn Kiếm Hoáng Y một cái, sau đó hỏi: vậy trong Trung Châu, ai sẽ được lợi nhất? Kiếm Hoáng Y nói: Vạn Cổ Kiếm Tông. Là vậy. Trần Thiên Kiệt gật đầu nói: Vạn Cổ Kiếm Tông là thế lực mạnh nhất của Trung Châu. Chỉ cần Nam Cảnh diệt vong, bọn họ có thể cướp đoạt lượng lớn tài nguyên, từ đó nâng thực lực của toàn bộ Vạn Cổ Kiếm Tông lên 1 hoặc 2 bậc. Mà Nam Cảnh diệt vong, cường giả thánh nhân ở Tinh Hà tất nhiên phải tìm Đông Hải tộc giao nhân báo thù. Trai cò tranh nhau, Đông Hải tổn thất thảm trọng, Vạn Cổ Kiếm Tông chắc chắn sẽ ra tay diệt Đông Hải. Nắm giữ tài nguyên của hai đại khu vực, Vạn Cổ Kiếm Tông sẽ mạnh mẽ đến mức nào? Đến lúc đó, Thổ Kiếm Tông còn khó khăn gì khi muốn diệt Bắc Quốc yêu tộc và Tây Vực? Vạn Cổ Kiếm Tông rõ ràng là muốn thống trị toàn bộ tu hành giới và dẫn ra ma tộc, lợi dụng thủ đoạn cùng mưu kế thuyết phục tộc giao nhân, chỉ là bắt đầu của kế hoạch thôi. Vô số thi thể ở Nam Cảnh sẽ trở thành bệ đỡ cho Vạn Cổ Kiếm Tông bá chiếm tu hành giới. Chương 534. Lời này vừa nói ra, cả hội trường lập tức vang lên những tiếng xôn xao. Dù phỏng đoán của Trần Thiên Kiệt có vẻ huyền bí, nhưng hiện tại dường như chỉ có một khả năng duy nhất. Ngoài Vạn Cổ Kiếm Tông, còn ai trong tu hành giới có thể thuyết phục tộc giao nhân tấn công Nam Cảnh? Ta không biết Vạn Cổ Kiếm Tông đã dùng biện pháp gì để thuyết phục tộc giao nhân, nhưng thời điểm tộc giao nhân và ma tộc xâm nhập lại trùng khớp, thật là một sự trùng hợp quá lớn. Vạn Cổ Kiếm Tông thật là tham vọng sói. Bây giờ ma tộc và tộc giao nhân đồng thời xâm nhập Nam Cảnh, chúng ta phải làm sao? Phải chăng Nam Cảnh định mệnh phải diệt vong trong tay thế hệ chúng ta? Dù chúng ta có chết, lạc vào địa phủ, cũng không thể giải trình với các lão tổ tông. Không trách được Nhạc Bất Vi và Vương Vân Sơn là giúp đỡ ma tộc, e rằng phía sau họ cũng có bóng dáng của Vạn Cổ Kiếm Tông. Vạn Cổ Kiếm Tông thật là có tham vọng lớn, khẩu vị thật là lớn. Trong chốc lát, cả đại sảnh Nam Thiên Minh trở nên hỗn loạn, trên mặt mỗi người đều lộ rõ vẻ ưu tư. Vân Thanh Ti lại nhìn Trần Thiên Kiệt, nhíu mày hỏi: Trần thiếu chủ, ngươi nghĩ chúng ta nên làm gì tiếp theo? Nhà họ Vân chủ. Chưa đợi Trần Thiên Kiệt mở miệng, sắc mặt của Thái thượng trưởng lão đã vô cùng khó chịu. Ta là người mạnh nhất của Nam Thiên Minh, cũng chỉ có ta
mới có thể đối đầu với ma vương 6 cánh. Giờ Nam Cảnh gặp nguy cơ diệt vong, ngươi nên hỏi ý kiến ta. Trần Thiên Kiệt chỉ là một thiếu niên chưa đến 20 tuổi, ngươi nghĩ hắn còn mạnh hơn lão phu sao? Đúng vậy. Tống Tường Thụy vốn cúi đầu bỗng ngẩng lên, hắn vừa mới bị Vân Thanh Ti và Trần Thiên Kiệt đánh cho bẽ mặt, lúc này lập tức đứng dậy, hừ lạnh nói, Vân Thanh Ti, ngươi có ý gì? Xét về bối phận, Viên Hồng Ba là thái thượng trưởng lão của Thiên Nam Thánh Viện. Xét về thực lực, Viên Hồng Ba là cường giả thánh nhân, còn Trần Thiên Kiệt chỉ là một tu sĩ ngũ trọng thiên. Vì tộc Giao Nhân muốn tấn công Nam Cảnh, chúng ta không thể chia thành 9 đội nữa, nên đoàn kết để giữ ấm, để Viên Hồng Ba tạm thời làm minh chủ, chỉ huy mọi người tác chiến. Lời nịnh hót này của Tống Tường Thụy khiến Viên Hồng Ba vô cùng thoải mái. Hắn hài lòng vuốt râu bạc, mở miệng nói, vẫn là Tống gia chủ hiểu chuyện. Mọi người cứ yên tâm, ta làm minh chủ, tuyệt đối sẽ không phụ lòng mong đợi của mọi người. Thấy Viên Hồng Ba trong lúc nguy cấp này, vẫn chỉ nghĩ đến tranh quyền đoạt lợi, các thủ lĩnh trong đại đường đều lo lắng. Thái thượng trưởng lão, dù sao đây cũng là đại hội Nam Thiên Minh, ngài làm minh chủ không có vấn đề, nhưng ít nhất cũng phải để mọi người bày tỏ ý kiến chứ. Đường Chính Đức là một người thông minh, trước tiên nịnh hót Viên Hồng Ba, sau đó nhìn về phía Trần thiếu chủ nói, Trần thiếu chủ, thấy Nam Cảnh sắp gặp nguy cơ, ngươi có đề nghị gì không? Mọi người đồng loạt đổ ánh mắt về phía Trần Thiên Kiệt, rõ ràng đã coi hắn như cứu cánh. Trần Thiên Kiệt trầm giọng nói, hiện tại có 2 việc phải làm. Thứ nhất, trước tiên thông báo cho các cường giả thánh nhân ở Tinh Hà, để họ có thể quay lại nhiều người, thì quay lại nhiều người, thì quay lại nhiều người. Thứ hai, chủ động tấn công trước, diệt trừ ma tộc rồi nói sau, như vậy mới có thể toàn tâm toàn ý đối phó với tộc Giao Nhân sắp đến. Nếu không, một khi tộc Giao Nhân và ma tộc đồng thời tấn công Ngự Ma Thành, chúng ta sẽ không có cơ hội phản kích. Nghe vậy, mọi người đồng loạt gật đầu. Tộc Giao Nhân vừa mới giáng lâm Nam Cảnh, còn cách đến Nam Thiên Giới một khoảng, họ phải tranh thủ thời gian này để giải quyết rắc rối của ma tộc trước. Lời Trần thiếu chủ nói rất có lý. Đường Chính Đức nói, mọi người, vậy hãy truyền tin cho các thánh nhân trong Tinh Hà trước, sau đó 9 đội hình chuẩn bị sẵn sàng, hợp lực tấn công ma tộc. Chương 535. Nói xong, Đường Chính Đức nhìn về phía Viên Hồng Ba, nói, Viên lão, sắp xếp như vậy được chứ? Chờ chút nữa, Nam Thiên Minh dẫn gần 10 vạn tu sĩ, liền giao cho ngươi, hy vọng dưới sự chỉ huy sáng suốt của ngươi, chúng ta có thể phá tan quân ma tộc. Viên Hồng Ba ngẩng đầu, phát ra một tiếng từ mũi, sau đó vẫy tay nói, cứ làm như vậy đi, tất cả mọi người đi tập hợp đội ngũ thôi. Ngay khi lời nói của Viên Hồng Ba vừa dứt, mọi người đều đứng dậy, đi ra ngoài theo hướng Nam Thiên Minh. Đến bên ngoài phủ đồn, Thiết Chấn Sơn, Long Vân Hải, Vân Thanh Ti 3 người lập tức đến bên cạnh Trần Thiên Kiệt và Lão Thái Quân. Long Vân Hải nhíu mày nói, Trần Thiên Kiệt, Lão Thái Quân, Viên lão của Thiên Nam Thánh Viện này thật sự có chút không đáng tin. Chẳng lẽ chúng ta sau này thật sự phải nghe hắn chỉ huy sao? Đúng vậy. Vân Thanh Ti hừ lạnh nói, Trần Thiên Kiệt, ta đầu óc không được thông minh cho lắm, chỉ có thể nghe người khác chỉ huy. Hắn nếu không đáng tin, thì ta chỉ có thể nghe ngươi chỉ huy thôi. Ta vừa nãy đã giúp ngươi nói chuyện, ngươi mà không bảo vệ nhà họ Vân của ta, đợi nhà họ Vân không còn nữa, ta sẽ quấn lấy ngươi đấy, khiến ngươi không thể cưới vợ. Trần Thiên Kiệt bị Vân Thanh Ti chọc cười đến bật cười. Thấy mấy người tụ tập lại nói nhỏ, Mục Dụ Phong và Chương Thương Lãng, Kiếm Oán Y cũng đến gần. Ngự Thú Tông và Liên Minh Đan Sư vừa rồi tuy chủ trương phòng thủ thành, nhưng đó là vì họ không muốn có thêm thương vong, sợ chiến đấu trực diện với quân ma tộc. Giờ đây, nếu đã không thể tránh khỏi việc phải ra quân, 2 người vốn đã sợ thương vong nặng nề, làm sao có thể để Viên Hồng Ba chỉ huy họ tác chiến? Than thở, Mục Dụ Phong trước tiên phàn nàn, bày tỏ lập trường của mình, gã già Viên lão của Thiên Nam Thánh Viện chính là một kẻ ngu ngốc, ngoài việc luyện võ tu thì không biết gì khác, lại còn thích khoe khoang, tranh quyền đoạt lợi. Cùng Tống Tường Thụy là một bọn. Trần thiếu chủ, ngươi phải nghĩ ra chủ ý gì đó đi, chúng ta không thể để lão ngốc đó dẫn chúng ta vào rãnh được. Đúng vậy, đúng vậy. Trương Thương Lãng nhăn mặt nói, ta còn muốn sống sót trở về Liên Minh Đan Sư, tham gia Đan Sư Đại hội tu hành giới vào cuối tháng sau. Mọi người đừng nóng vội. Trần Thiên Kiệt vẫy tay nói, muốn đối phó tộc Giao Nhân, chỉ có thể hy vọng các cường giả thánh nhân trong Tinh Hà trở về nhanh hơn. Còn chúng ta lúc này phải làm là giải quyết nguy cơ ma tộc trước đã. Dù về mặt danh nghĩa, 9 đội hình đã tan rã, hợp thành một Nam Thiên Minh hoàn chỉnh do Viên lão dẫn đầu. Nhưng mọi người hãy về trước, thu phục lòng người, nhớ kỹ các thủ lĩnh đều có thể khống chế đội ngũ do mình dẫn dắt. Đến thời khắc quan trọng, mọi người chỉ cần nghe theo ta là được. Được. Mấy người đồng loạt gật đầu. Chỉ cần Ma Vương 6 cánh ra tay, Viên lão chắc chắn sẽ phải đối phó hắn trước, không có thời gian chỉ huy tác chiến. Trần thiếu chủ,
Chúng ta đều nghe nói về chiến tích của ngươi ở Thương Long giới, nên mới giao mạng sống cho ngươi. Ngươi đừng hại chúng ta đấy. Nói thật, ngươi còn quá trẻ, ta vẫn có chút bất an. Nhưng ta thấy vừa rồi, ngoài nhà họ Trần, còn có 4 thế lực khác ủng hộ ngươi. Ta cũng chỉ có thể đặt hy vọng vào ngươi. Hy vọng ngươi đừng làm chúng ta thất vọng. Trần Thiên Kiệt lắc đầu bất lực. Mục Dù Phong và Chương Thương Lãng, hai lão gia hỏa này đã quen sống những ngày tháng bình yên, gặp nguy hiểm liền muốn dựa dẫm vào người khác. Tuy nhiên, Trần Thiên Kiệt cũng không còn cách nào khác, chỉ dựa vào nhà họ Trần rõ ràng là không thể giải quyết được nguy cơ trước mắt. Nhà họ Trần phải liên minh với các thế lực khác mới được. Tống Tường Thụy còn chưa đi xa, thấy cảnh này, hừ lạnh một tiếng, chế nhạo. Các ngươi không tin Viên lão, lại tin một tu sĩ ngũ trọng thiên chưa đến 20 tuổi. Ta nghĩ các ngươi bị lừa đá vào đầu rồi. Đợi Trần Thiên Kiệt rời khỏi việc bàn giấy, lừa chết các ngươi còn không có chỗ khóc nữa. Nói xong, Tống Tường Thụy biểu môi, quay người rời đi. Trần Thiên Kiệt lười để ý đến Tống Tường Thụy, sau khi cáo từ với các thủ lĩnh, liền theo lão Thái Quân, Trần Hiến Nghĩa và những người khác vội vã đến biên giới phía Tây Nam. Chương 536. Sau khi đại hội Nam Thiên Minh kết thúc, 9 đội quân nhanh chóng tập hợp, hội tụ tại trung tâm Ngự Ma Thành. Gần 10 vạn đại quân thần hoàn cảnh, hùng hổ dọa người, toàn bộ đều là những chiến lược hàng đầu của Nam cảnh. Thiên Nam Thánh Viện Thái Thượng trưởng lão Viên Hồng Ba, khoác một bộ ma y, đứng lơ lửng giữa không trung, hai tay chắp sau lưng, dáng vẻ tiên phong đạo cốt, quả thật có phong thái của minh chủ Nam Thiên Minh. Y nhìn xuống 10 vạn đại quân, cao giọng nói, mọi người, tộc ma kiêu ngạo đến cực điểm. Đại quân vây hãm Ngự Ma Thành, chẳng hề để những tu sĩ Nam cảnh chúng ta vào mắt. Nếu chúng ta chỉ mãi phòng thủ thành, thì đến khi nào mới diệt được tộc ma? Vì vậy ta quyết định dẫn dắt đại quân nhân tộc Nam cảnh của chúng ta, quyết chiến sống mái với tộc ma, để chúng biết sự đáng sợ của nhân tộc. Mọi người đều là những hào kiệt có máu nóng, có nguyện ý đi theo ta, diệt trừ tộc ma, vì Nam cảnh mà chiến đấu. Lời nói của Viên Hồng Ba khiến các tu sĩ Nam cảnh sôi sục khí thế. Chúng ta nguyện ý đi theo Viên lão, xông pha vào giữa đội hình ma tộc. Đi theo Viên lão, xông pha vào giữa đội hình ma tộc. Mọi người đồng thanh hô to, vang vọng khắp vũ trụ. Các thủ lĩnh của 9 đội quân, bao gồm cả Đường Chính Đức, đều nhếch mép. Viên Hồng Ba tại đại hội Nam Thiên Minh, chẳng phải là bộ mặt này sao? Rất tốt. Đối với phong thái chỉ huy đại quân của bản thân, cũng như sự phản hồi của mọi người, Viên Hồng Ba vô cùng hài lòng. Y đắc ý vuốt râu bạc, rồi cao giọng nói, tiếp theo, ta sẽ vận chuyển ngũ hành pháp tắc, triệt bỏ Ngự Ma Thành, quyết chiến máu lửa với tộc ma. Mọi người đã chuẩn bị sẵn sàng chưa? Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày. Muốn quyết chiến máu lửa với tộc ma, chắc chắn phải triệt bỏ Ngự Ma Thành, nhưng không thể làm vậy ngay từ đầu. Một khi Ngự Ma Thành bị triệt bỏ, các tu sĩ nhân tộc sẽ trực tiếp bị bao vây bởi đại quân ma tộc. Đây chẳng phải là tự tìm chết sao? Cách tốt nhất là dụ đại quân ma tộc vào thành, 9 đội quân bao vây đại quân ma tộc, rồi mới triệt bỏ Ngự Ma Thành. Viên Hồng Ba tuy không thông minh, nhưng là Thiên Nam Thánh Viện Thái Thượng trưởng lão, lẽ nào lại không đọc binh thư? Trần Thiên Kiệt và Long Vân Hải đối diện nhau, đều nhìn ra được sự lo lắng trong mắt đối phương. Thiết Chấn Sơn là người ngay thẳng, không định nể mặt Viên Hồng Ba, trực tiếp muốn mở miệng chỉ trích kế hoạch chưa chu toàn của lão. Nhưng Thiết Chấn Sơn vừa mới thốt ra một chữ, xung quanh liền vang lên một tiếng nổ lớn. Dưới sự vận chuyển của ngũ hành pháp tắc của Viên Hồng Ba, Ngự Ma Thành hùng vĩ tráng lệ nhanh chóng chìm sâu xuống lòng đất. Một vùng đất hoang vu, không một ngọn cỏ, lập tức đập vào mắt. Và cùng với sự xuất hiện của vùng đất hoang vu, hàng chục vạn đại quân ma tộc cũng xuất hiện trong tầm mắt mọi người. Không tốt. Trần Thiên Kiệt mặt mày biến sắc, không ngờ Viên Hồng Ba lại hành động bốc đồng như vậy. Giờ phút này muốn dùng lực lượng pháp tắc để tái kiến Ngự Ma Thành đã quá muộn, bởi vì Ma Vương 6 cánh dẫn đầu đại quân ma tộc thấy cảnh này, trước tiên hơi sững sờ, sau đó liền tràn đầy phấn khích xông lên, tiếng gào thét vang dội trời đất. Hàng chục tứ dực tử ma bay lên trời, lượng lớn tử quang bùng phát, bao phủ lấy nhân tộc. Dù rằng bọn chúng không biết nhân tộc sao lại ngốc nghếch tự mình tiến vào vòng vây của chúng, nhưng với cơ hội tốt như vậy, làm sao chúng có thể bỏ qua? Viên Hồng Ba, nhanh đến đấu với ta một trận. Ma Vương 6 cánh toàn thân tỏa ra khí tức thánh nhân mạnh mẽ, đứng lơ lửng giữa không trung, cầm song kiếm trong tay, ánh mắt tràn đầy phấn khích. Không còn Ngự Ma Thành, nhân tộc đã rơi vào thế bị bao vây. Nếu lại giết được thánh nhân duy nhất của nhân tộc, những tu sĩ Nam cảnh còn lại chẳng phải chỉ là một lũ cừu non chờ bị giết. Đối với việc lâu nay không thể công phá Ngự Ma Thành, Tác Thiết Nhĩ vốn còn hơi đau đầu, không ngờ nhân tộc lại chủ động triệt bỏ Ngự Ma Thành. Tác Thiết Nhĩ rung động 6 cánh thịt, phấn khích gọi chiến với Viên Hồng Ba. Chương 537. Hừ, Tác Thiết Nhĩ, hôm nay chính là ngày ngươi chết. Viên Hồng Ba hiển nhiên vẫn chưa nhận thức được mình đã làm sai điều gì,
vừa nghe Tác Triết Nhĩ khiêu chiến, lập tức chiến ý dâng trào, gầm gừ xông về thiên khung. Lão gia hỏa này rốt cuộc đang nghĩ gì vậy? Cái cảnh này, Long Vân Hải nghiến răng mắng, ngốc nghếch bỏ chúng ta vào vòng vây, lại đi đấu đơn với Tác Triết Nhĩ, cứ thế bỏ mặc chúng ta sao? Đường Chính Đức lúc này cũng có chút đau đầu. Vì Viên Hồng Ba có bối phận địa vị cao hơn, trong đại hội Nam Thiên Minh, Đường Chính Đức cũng không tiện nói gì. Nhưng hắn không ngờ, Viên Hồng Ba lại cuồng vọng giải tán Ngự Ma Thành, rồi lại hành động bốc đồng chạy đi đấu đơn với Ma Vương. Nhân tộc đang bị bao vây, lẽ ra hắn nên dẫn người phá vòng vây trước, cứu vãn tình hình, rồi sau đó mới đi so tài với Tác Triết Nhĩ. Mọi người xin lỗi, sự tình đã đến nước này. Đường Chính Đức bộc phát khí, tức bán thánh đỉnh phong, cao giọng nói, chúng ta chỉ còn cách đồng lòng hiệp lực, liều mạng một trận. Nếu ngay cả nguy cơ ma tộc cũng không thể vượt qua, đợi tộc giao nhân giáng lâm, chúng ta chỉ còn con đường chết. Mấy vị thủ lĩnh tuy giận dữ trước quyết định ngu ngốc của Viên Hồng Ba, nhưng lúc này cũng không còn đường lui nào nữa. Họ duy nhất có thể làm chính là liều mạng. Tống Tường Thụy, đều do ngươi. Vân Thanh Ti có chút tức giận chừng Tống Tường Thụy, nói, nếu không phải ngươi cứ nịnh bợ trong đại hội Nam Thiên Minh, khiến hắn vui lòng như vậy, hắn sẽ kiêu ngạo chuyên quyền như thế này sao? Chuyện này cũng do ta. Tống Tường Thụy hừ lạnh một tiếng, nhưng tự biết không đúng, cũng không tiện phản bác. Hắn bỗng nhìn về Trần Thiên Kiệt, khừ nói, các ngươi không tin tưởng Trần Thiên Kiệt lắm sao? Nguyên lão đi đấu đơn với Tác Triết Nhĩ rồi, để Trần Thiên Kiệt lãnh đạo chiến đấu đi. Ngươi nói những điều này bây giờ có ích gì? Long Vân Hải giận dữ quát, chúng ta đã bị ma tộc bao vây rồi, Trần thiếu chủ còn có chỗ nào để phát huy nữa? Tống Tường Thụy, ngươi loại tiểu nhân su nịnh này, lúc diệt Thần Vũ Tông, đáng lẽ nên diệt cả nhà họ Tống các ngươi cùng luôn. Tống Tường Thụy nổi giận, định kêu gào. Đủ rồi, Trần Thiên Kiệt gầm lên, nhíu mày nói, quân đội ma tộc đã xông tới rồi, các ngươi còn tâm tư nội đấu. Hiện tại việc quan trọng nhất là giải quyết nguy cơ trước mắt. Trương Thương Lãng, các ngươi đang sư liên minh phụ trách cung cấp đan dược, dẫn dắt những cường giả nhân tộc dưới trướng, đến nơi nào thương vong nặng nề thì hỗ trợ nơi đó. Đường phó viện trưởng, Vân Thanh Ti, Tống Tường Thụy, Mục Dụ Phong, Long Vân Hải, 5 đội ngũ của các ngươi phụ trách chống lại ma tộc, cố gắng cầm cự lâu hơn trong vòng vây. Đường Chính Đức cùng những người khác đồng loạt gật đầu đồng ý. Lúc này phải có người chỉ huy tác chiến, nếu không sẽ tan tác như cát, lại còn bị bao vây, chỉ có đường bị tàn sát. Tống Tường Thụy trợn mắt nói, Trần Thiên Kiệt, chúng ta đang chống lại ma tộc trong vòng vây. Các ngươi phụ trách cái gì? Chẳng lẽ là muốn trốn chạy sao? Ngươi im miệng. Trần Thiên Kiệt trừng mắt nhìn Tống Tường Thụy, sau đó cao giọng nói, Thiết Chấn Sơn tiền bối, Kiếm Hoán Y, chúng ta 3 đội ngũ xông phá về phía sau, nghĩ cách xé toạc một khe hở trong vòng vây. Chỉ cần chúng ta có thể xông ra khỏi vòng vây, nguy cơ bị bao vây sẽ được giải quyết. Sau đó, mọi người lại tập hợp, cùng ma tộc một trận chiến. Cứ đánh như thế này, quá thiệt thòi rồi. Thiết Chấn Sơn hoàn toàn tin tưởng Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt mới để Liệt Diễm Tông và họ cùng đi. Bởi vì Liệt Diễm Tông toàn là kiếm tu, mỗi người đều có một trái tim kiên định, càng thích hợp trở thành lưỡi dao xé toạc vòng vây. Được. Kiếm Hoán Y tuy có chút nghi ngờ thực lực của Trần Thiên Kiệt, nhưng lại không có ý kiến gì về sự sắp xếp của hắn, lập tức đáp ứng. Thấy Kiếm Hoán Y và Thiết Chấn Sơn đồng ý, Trần Thiên Kiệt lập tức quay người nhìn về phía hàng vạn tu sĩ nhân tộc trong 3 đội quân. Mọi người, liệu Nam Cảnh có thể vượt qua kiếp nạn này hay không, phụ thuộc vào việc chúng ta có thể xé toạc vòng vây này hay không. Các ngươi, theo ta chiến đấu đến cùng, giết. Trong một trận tiếng gào thét chấn động trời đất, Trần Thiên Kiệt xông lên đầu tiên, thân tiên phong, dẫn đầu đại quân cường giả phía sau xông lên. Chương 538. Trên bầu trời, một phi thuyền pháp bảo ẩn mình trong mây. Lâm Tư Hân đứng bên cửa sổ, nhìn xuống đám tu sĩ nhân tộc bị bao vây dưới mặt đất, đôi mày lá liễu hơi nhíu lại. Đường chủ Hắc, người nhân tộc thánh nhân kia là thân phận gì? Đường chủ Thần Phong Đường mặc áo đen che mặt bước lên, cung kính nói, đã để Lỗ Vấn Thiên điều tra rồi. Người nhân tộc thánh nhân đó tên Viên Hồng Ba, là đệ ruột của lão viện trưởng của Thiên Nam Thánh Viện. Từ khi lão viện trưởng ấy qua đời, Viên Hồng Ba liền được viện trưởng đương nhiệm, nguyên cương khí, tôn làm thái thượng trưởng lão của Thiên Nam Thánh Viện. Người này từ nhỏ đã có thiên phú cực hảo, nhưng vì là con út trong nhà, lại được cưng chiều nhất, chưa từng gặp bất kỳ trở ngại hay gian nan nào, cũng không có bất kỳ tâm kết hay trắc trở nào, nên thuận lợi lĩnh ngộ được tầng thứ 3 của thiên địa chi lực. Nhưng cũng bởi vì trải nghiệm cuộc đời như vậy, Viên Hồng Ba từ trước đến nay vẫn luôn kiêu ngạo, thích làm những việc lớn, chưa từng để ai vào mắt. Nghe vậy, Lâm Tư Hân hừ lạnh một tiếng. Tình hình ở Nam Cảnh vốn đã khó khăn,
lại bị lão ngốc này làm cho càng thêm nguy hiểm. Trần Thiên Kiệt còn phải giúp hắn lau mông. Ta thật muốn tát vỡ miệng hắn, đánh gãy hết những chiếc răng vàng. Lâm Tư Hân nhíu mày nói, những người khác của Thần Phong Đường đâu? Đường chủ hắc đáp, đều ở gần đây, chỉ cần tiểu thư ra lệnh, lập tức có thể tham chiến. Lâm Tư Hân gật đầu nói, đừng vội ra tay, để Trần Thiên Kiệt cứu họ, để họ biết ai mới là người nên biết ơn. Đợi đến khi tộc giao nhân đến, chúng ta hãy lộ diện. Ta muốn xem Vạn Cổ Kiếm Tông dùng cái gì để thuyết phục tộc giao nhân, khiến họ đến tấn công Nam Cảnh từ xa như vậy. Rõ. Dù cho việc Thiên Địa Thương Hội và tộc giao nhân đối địch là một chuyện không lý trí, bởi vì gia chủ đã bày binh bố trận ở Đông Hải nhiều năm, sắp sửa bén rễ Thiên Địa Thương Hội tại Đông Hải. Nhưng đại tiểu thư nắm giữ thần phong lệnh, dù để họ chết, họ cũng không thể cau mày. Vì vậy, Hắc đường chủ không nói gì, chỉ gật đầu đồng ý. Hiện tại, Tây Vực, gia tộc Lâm. Lâm Hóa Đằng buông ngọc bội truyền tin trong tay xuống, đôi mắt hơi nheo lại. Với tư cách là gia chủ Lâm gia, đại đông gia của Thiên Địa Thương Hội, Lâm Hóa Đằng có tư duy sắc bén hơn bất kỳ ai. Khi tộc giao nhân vừa tập hợp, hắn đã đoán được ý đồ của tộc giao nhân, cũng đoán được tham vọng của Vạn Cổ Kiếm Tông. Muốn thống trị tu hành giới, cứ tự nhiên đến Tây Vực thử xem. Lâm Hóa Đằng hừ lạnh một tiếng, nói, Vạn Cổ Kiếm Tông có thể thuyết phục tộc giao nhân. Nghĩ đến là, bởi vì khi sinh ra, Hạ Hầu Bạch Y ngậm trong miệng một hạt long châu, tộc giao nhân coi Hạ Hầu Bạch Y như long thần tái sinh. Một tộc thờ phụng hình tượng long thần. Lâm Hóa Đằng rất rõ những người có tín ngưỡng đáng sợ đến nhường nào. Vì vậy mối đe dọa mà tộc giao nhân gây ra cho Nam Cảnh gần như là không thể giải quyết. Trần Thiên Kiệt ơi Trần Thiên Kiệt, đại kiếp của tu hành giới sắp đến, ta đã đưa con gái và Thần Phong Đường đến bên ngươi có thể vượt qua kiếp này không? Tinh Hà gặp phải một số rắc rối lớn, những thánh nhân ở Nam Cảnh sợ là không thể chống đỡ được. Giờ đây Vạn Cổ Kiếm Tông lại khởi động kế hoạch thống trị tu hành giới. Nội ưu ngoại hoạn Nga. Lâm Hóa Đằng cầm bút lông lên, vẽ nét cuối cùng trên giấy tuyên. Trên đó chỉ có 4 chữ, người định thắng thiên, Trung Châu, Thượng Cổ Thánh Tộc. Một thanh kiếm xanh lấp lánh ánh bạc rơi xuống, một giọt máu nhỏ xuống từ đầu kiếm. Phương Thiên hành thủ cầm bảo kiếm, mục quang như điện, uy nghiêm tột độ, trên người đầy máu của kẻ địch, xung quanh xác chất thành núi, máu chảy thành sông. Chương 539, Phương Thiên Khoát đã chết. Những kẻ đồng lõa của Phương Thiên Khoát đều đã bỏ mạng. Ngoài ra, 3 vị thánh nhân cùng đến đây bị Phương Thiên Hành chém dưới kiếm. Trong mắt những cường giả họ Phương xung quanh lóe lên ánh sáng phấn khích. Từ 20 năm trước khi Phương Thiên Hành trọn ẩn tru chuộc tội, gia tộc Phương không còn thấy Phương Thiên Hành ra tay nữa. Rất nhiều cường giả mới gia nhập gia tộc Phương chỉ nhận quân sư Lăng Vân Yên, mà không nhận Phương Thiên Hành gia chủ nắm quyền thực tế. Nhưng vào lúc này, Phương Thiên Hành chính là trung tâm của mọi ánh nhìn của Thượng Cổ Thánh tộc. Chỉ nghĩ đến cảnh Phương Thiên Hành chém 3 vị thánh nhân, những cường giả mới gia nhập gia tộc Phương liền phấn khích đến run rẩy. Hóa ra thực lực của gia chủ lại khủng khiếp như vậy. Hóa ra vị nho sĩ ẩn tu 20 năm này, khi động thủ thật sự có thể khiến trời đất biến sắc, cả Trung Châu rơi vào tuyết tháng 6. Chú, đừng giết con còn là một đứa trẻ mà. Phương Hằng bị chặt đứt một cánh tay, quỳ trước mặt Phương Thiên Hành, khóc lóc thảm thiết, van xin, con là cháu của chú, con còn là thiên tài đệ nhất của gia tộc Phương, chỉ cần chú đừng giết con đảm bảo sau này sẽ tu luyện chăm chỉ, vì gia tộc Phương. Phỉ. Một đạo kiếm quang lóe lên, đầu của Phương Hằng rơi xuống đất. Trong mắt Phương Thiên Hành thoáng qua một tia hàn quang. 20 năm trước, chính vì y quá nhân từ, tha mạng cho Phương Thiên Khoát, mới dẫn đến việc 20 năm sau gia tộc Phương lại chìm trong chiến tranh. Lỗi lầm tương tự, Phương Thiên Hành sẽ không mắc phải lần thứ hai. Nếu đã vướng vào nghiệp chướng, thì hãy để nghiệp chướng này hoàn toàn biến mất. Đại ca, Phương Dĩnh nhanh chóng bước lên, thở dài, an ủi. Trời tác lỗi còn có thể tha, người tác lỗi không thể sống. Phương Thiên Khoát và những kẻ khác là tự chuốc lấy, ngươi cũng đừng quá để trong lòng. Yên tâm, ca còn không đến nỗi yếu đuối như vậy. Phương Thiên Hành mỉm cười nhạt, rồi nhìn về phía Phương Thiến và Phương Vũ không xa. Thiến Nhi. Phương Thiên Hành vẫy tay với Phương Thiến, nói, Phương Thiên Khoát đã chết, từ nay về sau, ngươi có thể tùy tâm sở dục theo đuổi hạnh phúc của mình. Không ai có thể cản trở ngươi và Trần Thiên Kiệt ở bên nhau nữa. Chỉ là sau 2 tháng nữa, hắn sẽ phải một trận chiến với Hạ Hầu Bạch Y. Cũng không biết tên tiểu tử này có thể chống đỡ được không? Cha. Phương Thiến mặt trắng bệch bước tới, trong tay nắm chặt một mảnh ngọc bội truyền tin đã vỡ, giọng nói run rẩy. Trần Thiên Kiệt, hắn gặp chuyện rồi. Phương Thiên Hành nhíu mày, trầm giọng nói, tên tiểu tử đó lại gây ra chuyện gì rồi? Cha, là thế này, chồng ta. Phương Vũ đuổi theo Phương Thiến bước tới, trên mặt đầy vẻ lo lắng, tóm tắt lại những chuyện đã xảy ra ở Nam Cảnh.
Những ngày này người luôn bận tâm đến chuyện Phương Thiên Khoát và Vạn Cổ Kiếm Tông, không thể phân tâm, nên con không dám nói cho người chuyện của Nam Cảnh. Nghe xong lời kể của Phương Vũ, khóe môi Phương Thiên Hành khẽ cong lên. Ngươi nói tên tiểu tử này có phải là sao chổi không? Sao đi đến đâu cũng gặp phải những nguy cơ mà người khác cả đời cũng không gặp được? Phương Dĩnh, ngươi dẫn Phương Thiến và Phương Vũ đi nghỉ ngơi. Chắc hẳn hai người bọn họ đã bị dọa sợ rồi. Chuyện của Phương gia cứ để Lăng Vân Yên xử lý. Nói xong, Phương Thiên Hành cầm lấy thanh kiếm nhuốm máu, bước ra ngoài gia tộc. Cha, nhà. Phương Thiến lo lắng nói. Người muốn đi đâu? Phương Thiên Hành nhếch miệng cười, để lại 6 chữ, rồi xé toạc không gian, biến mất tại chỗ. Ta đi cứu con rể của ta. Chương 540. Từ khi Thánh Nhân Cốc bị diệt vong, 6 đại thế lực của Trung Châu liền biến thành 5 đại thế lực, và Thiên Cơ Các cũng nhờ đó mà vươn lên từ vị trí thứ 6 lên thứ 5. Tại Trung Châu, Thiên Cơ Các là một nơi rất đặc biệt, bởi vì Thiên Cơ Các không giống những đỉnh phong thế lực khác, nơi các cường giả bán thánh xuất hiện hàng loạt, thần hoàng nhiều như trâu bò. Thiên Cơ Các chủ yếu chuyên về việc suy diễn thiên cơ, mà các bảng xếp hạng lớn nhỏ trong tu hành giới đều do Thiên Cơ Các phụ trách công bố và cập nhật. Ngoài Kỳ Lân bảng mà ai cũng biết, thậm chí cả Vạn Minh bảng của Nam Cảnh cũng là do Nam Thiên Minh bỏ ra một khoản tiền lớn để thuê Thiên Cơ Các giúp đỡ thiết kế. Hiện tại, trong Thiên Cơ Các, 3 vị lão thiên sư tụ tập lại với nhau, cau mày ủ rũ, trên mặt tràn đầy vẻ u ám. Một vị lão thiên sư búi tóc trắng, mặt mày rũ xuống, nói: hay là tính toán lại lần nữa đi, có chuyện lớn xảy ra trong tinh hà sao, không nên mà. Tính toán cái gì chứ? Một lão đầu với bộ râu hình số 8 trợn mắt nói: đã tính toán 37 lần rồi, tính lại lần nữa, chúng ta 3 người sẽ chết thật đấy. Vấn Thiên lão thiên sư bất đắc dĩ nói: Vô Vi, ngươi dù sao cũng là một trong 3 đại thiên sư của Thiên Cơ Các, có thể đừng thô lỗ như vậy được không? Ngươi hiểu cái gì? Vô Vi lão thiên sư hừ lạnh nói: ngươi hiểu cái gì gọi là thô lỗ? Lúc ta còn trẻ, biểu hiện ở Hồng Tụ chiêu mới thật sự gọi là thô lỗ. Tú bà nhìn ta mà chân cũng mềm nhũn. Nhưng mà, vì lão thiên sư búi tóc trắng ngập ngừng một chút, rồi hỏi với vẻ ngây thơ: chân của cô nương mềm nhũn thì có thể hiểu được, tại sao lại là chân của Tú bà mềm nhũn? Vô Vi trợn mắt: Tú bà không phải là cô nương sao? Lão cô nương cũng là cô nương. Có lý. Vì lão thiên sư búi tóc trắng gật đầu nghiêm túc. Vấn Thiên bất đắc dĩ liếc nhìn hai người, nói: nếu để các chủ nghe thấy cuộc đối thoại của các ngươi, mỗi người đều phải chép 1000 lần Thái Thượng Lão Quân Thuyết, Thường Thanh Tĩnh Kinh. Vô Vi tính tình như vậy, ngươi cũng theo hắn làm bậy. Sư huynh, lão thiên sư búi tóc trắng vô tội nói: ta không làm bậy, ta rất nghiêm túc. Được rồi. Vấn Thiên thở dài, Nhất Tuyến Thiên bên kia xảy ra chút vấn đề. Vạn Cổ Kiếm Tông lòng sói dạ cẩu rõ ràng, chúng ta Thiên Cơ Các không quản được việc này. Nhưng lão tổ Thiên Cơ Các và lão tổ Trần Gia là anh em khác họ, chúng ta phải giúp Trần Thiên Kiệt tính toán xem hắn có thể vượt qua ải này hay không. Còn tính cái gì chứ? Vô Vi kêu lên. Quẻ của Trần Thiên Kiệt một mảnh trắng xóa, cái gì cũng không nhìn rõ. Hắn có thể giúp Nam Cảnh vượt qua kiếp này hay không, phải xem duyên phận của hắn. Hiện tại việc quan trọng nhất là quẻ chúng ta vừa tính ra, tinh hà bên trong xảy ra đại vấn đề, chúng ta đến tính mạng cũng khó bảo toàn. Không được, ta muốn rút khỏi Thiên Cơ Các, trở về Hồng Tụ Chiêu. Không biết Tú bà kia đã về hưu hay chưa? Vấn Thiên và Thông Huyền đều đen mặt. Vô Vi sư huynh, ta nghĩ ngươi nên đổi tên thành Kê Mau lão thiên sư, quá hợp với khí chất của ngươi. Thông Huyền rất nghiêm túc nói. Cút, nhanh cút. Vô Vi lật mắt, đứng dậy nói: đừng ai ở đây vô dụng nữa, chuyện đại sự như vậy phải nhanh chóng báo cáo với các chủ mới được. Vấn Thiên gật đầu, nói: đúng vậy, chuyện quan trọng như vậy phải để các chủ tính toán lại. Hà, tính quẻ. Thông Huyền ngẩn ra. Vấn Thiên nhướng mày nói: nếu không thì sao? Thông Huyền rụt cổ, nói: ta tưởng báo cáo với các chủ việc Vô Vi sư huynh muốn trở về Hồng Tụ Chiêu chứ. Vô Vi nhìn Vấn Thiên, xắn tay áo lên nói: sư huynh, ta có thể đánh hắn không? Chương 541. Ta không biết gì cả, ta không nhìn thấy gì cả. Vấn Thiên lão thiên sư khẽ hắn giọng, trực tiếp bước qua hai người, hướng về nơi các chủ đang bế quan. Phía sau, một tiếng kêu thảm thiết vang lên. Tu hành giới có tổng cộng 5 đại khu vực. Trung Châu, rộng lớn bao la, nớt đẻ người tài, thiên tài địa bảo khắp nơi đều có, linh khí dồi dào nhất, thực lực tổng thể cũng mạnh nhất. Nam Cảnh, Trư Quốc mọc lên như nấm, có hơn vạn giới vực, là nơi thích hợp nhất để các thế lực phàm tục phát triển và sinh tồn. Cũng chính vì Nam Cảnh có nhiều phàm nhân nhất nên bị Trung Châu xem là vùng đất man di. Tây vực, các phái tu hành động tùy tiện, hỗn loạn như cá trong nước, phức tạp rối rắm, được gọi là nơi hỗn loạn nhất của tu hành giới, cũng là nơi các kẻ đào tẩu thường chọn để trốn chạy. Đông Hải, hàng tỷ dặm hải vực, tộc Giao Nhân,
Vì có thể sinh tồn dưới nước nên thống trị Đông Hải, tôn thờ Long Thần và có 2 con thần long bảo vệ tộc, một đen một trắng. Bắc Quốc hoàn toàn do tộc yêu khống chế, các đại yêu mạnh mẽ ở Hóa Hình Kỳ xuất hiện khắp nơi. Vì tộc yêu có sự phân chia huyết mạch, áp chế huyết mạch bẩm sinh nên cấp bậc rất nghiêm ngặt. Toàn bộ Bắc Quốc do một yêu hoàng thống trị, hoàng quyền tập trung cao độ. Hiện tại, trong rừng Hắc Ám, một khu vực cấm kỵ nổi tiếng nhất của Bắc Quốc, 2 con kim cương khổng lồ cao hơn cả núi đồi đang tuần tra với vẻ uy nghiêm. Bất kỳ sinh vật nào dám tự ý bước vào rừng Hắc Ám, dù là người hay yêu, đều sẽ bị kim cương khổng lồ trừng phạt. Một con chim đại bằng lớn hơn cả cá voi, bay từ trên không rừng Hắc Ám xuống, đôi mắt sắc bén như điện, chăm chú theo dõi mọi động tĩnh trong rừng Hắc Ám. Trong sâu thẳm rừng Hắc Ám, có một cung điện cực kỳ xa hoa. Trong sâu thẳm cung điện, trong một đầm u, một con hồ ly chín đuôi nhỏ chậm rãi tỉnh lại. Cảm nhận thân thể bằng thịt và xương, trong mắt hồ ly nhỏ lộ ra một tia vui mừng. Sau vài tháng, cuối cùng cũng tu luyện được thân thể rồi. Tiểu chủ nhân, người hiện tại thế nào rồi? Ta nhớ ngươi, Nam Cảnh, Nhất Tuyến Thiên, giết. Dưới sự dẫn đầu của Trần Thiên Kiệt, gia tộc Trần, Liệt Diễm Tông, thánh thể liên minh 3 đại thế lực, dẫn theo hàng vạn cường giả giới vực, lao về phía đường Chính Đức cùng những người khác, chỉ để xé toạc một khe hở trong vòng vây này. Hô! 10 tứ dực tử ma vỗ cánh kịch đáng sợ, cuốn theo ánh sáng tím, xông tới như điện. Trần Thiên Kiệt nheo mắt, nắm chặt Thông Thiên Côn, chuẩn bị xông lên. Ngươi định làm gì? Kiếm Hoán y nhíu mày nhìn Trần Thiên Kiệt, một tu sĩ ngũ trọng thiên, muốn đối địch với tứ dực tử ma, tự tìm chết sao? Ngươi dẫn đội giết hồng ma, tử ma để ta. Nói xong, Kiếm Hoán y rút kiếm với một tiếng xoẹt, tung người lên không, sát khí tràn ngập, kiếm quang tứ xạ. Trần Thiên Kiệt dở khóc dở cười xoa mũi, xem ra bà nội đã nói ở đại hội Nam Thiên Minh rằng hắn giết Tác Khắc Tốn và Tác Cổ Đạt. Kiếm Hoán y thật sự cho rằng đó chỉ là bà nội tô vẽ cho hắn thôi. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, Kiếm Hoán y tuy hung dữ, nhưng có được đồng minh như vậy vẫn khiến người ta cảm động. Hô! Lúc này, Lão Thái Quân và Thiết Chấn Sơn cùng những bán thánh khác đồng loạt xông lên bầu trời. Trần Thiên Kiệt ngẩng đầu nhìn, thấy số lượng bán thánh của mình nhiều hơn tứ dực tử ma 1-2 người, cũng không chen vào. Với chiến lực của hắn, nếu dẫn dắt những tu sĩ thần hoàn cảnh còn lại, có thể nhanh chóng xé toạc một khe hở trong vòng vây. Xuất! Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, 220 viên Nguyệt Loan đao ngưng tụ thành hình, nhưng Trần Thiên Kiệt không hợp nhất chúng thành một khối năng lượng màu vàng, mà điều khiển 220 viên Nguyệt Loan đao này xông vào đám đông, tàn sát những hồng ma có cảnh giới thấp hơn. Chương 542. Hồng ma tuy là quý tộc ma tộc, nhưng cũng có cao thấp thực lực, có người sở hữu cảnh giới bát trọng thiên, cửu trọng thiên, cũng có người chỉ có nhất trọng thiên, nhị trọng thiên. 220 lưỡi viên Nguyệt Loan đao này xông vào đám người, có thể trước tiên thu thập những hồng ma thực lực yếu ớt, tốc độ giết người phải nhanh hơn cả Trần Thiên Kiệt dùng Thông Thiên Côn. Suy, gần như trong một chớp mắt, viên Nguyệt Loan đao đã chém ra hơn 200 con đường máu trong đám người, hàng trăm hồng ma hóa thành thi thể, ngã xuống trong vũng máu. Wow, tiểu Trần tử, ngươi thật lợi hại wow. Lúc này, một bóng dáng xinh xắn nhảy đến bên cạnh Trần Thiên Kiệt, chớp đôi mắt long lanh, lớn tiếng khen ngợi. Vân Thanh Ti. Trần Thiên Kiệt thấy người đến, kinh ngạc nói, ngươi đến đây làm gì? Không phải bảo nhà họ Vân các ngươi đi chống lại quân chủ lực ma tộc sao? Ai nha, ta nào có thể làm đội trưởng chứ? Ta chỉ thấy thú vị, nên mới làm gia chủ thôi. Vân Thanh Ti cười khanh khách, ta giao nhiệm vụ đội trưởng cho đại trưởng lão của nhà họ Vân chúng ta rồi. Ta đến xem ngươi, vị tu sĩ ngũ trọng thiên này, có lợi hại như lời đồn không? Ngươi không biết đâu, khi còn ở nhà họ Vân ta đã nghe nói về ngươi, ta rất sùng bái ngươi đấy. Trần Thiên Kiệt có chút khóc dở cười. Hắn thật không ngờ, gia chủ của một trong 9 đại thế lực của Nam Cảnh là nhà họ Vân lại là một tiểu cô nương hồn nhiên như vậy. Lão gia chủ nhà họ Vân quả thật có tâm rất lớn, trước khi tiến vào tinh hà, chống lại thiên ma, lại dám giao gia tộc cho một tiểu cô nương như vậy. Tuy nhiên, Trần Thiên Kiệt đoán rằng, đại trưởng lão mà Vân Thanh Ti nhắc đến, hẳn là tâm phúc của lão gia chủ. Những chuyện đại sự của gia tộc đều do vị đại trưởng lão kia xử lý. Hô, viên Nguyệt Loan đao giữa đám người đang thu hoạch ma tộc. Trần Thiên Kiệt rút cung thí thần ra, hướng Vân Thanh Ti nói, ngươi tu luyện đến cảnh giới nào, bảo vệ được bản thân mình sao? Vân Thanh Ti chớp mắt nói, ngươi không cần lo lắng cho ta rất lợi hại đấy. Được rồi, vậy tự mình bảo vệ tốt bản thân đi. Trần Thiên Kiệt không còn phân tâm nữa, dùng linh khí, tam thuộc tính ngưng tụ thành một đạo thần tiễn tam sắc, sau đó dùng phương pháp dung hợp để đưa 3 loại lực lượng quy tắc vào phá tinh,
bắn ra một mũi tên. Vù. Mũi tên xé rách không gian, chìm vào bóng tối. Khi lại xuất hiện, đã đến trước mặt một tên cửu trọng thiên hồng ma. Suy. Đến lúc tên hồng ma phản ứng kịp, mũi tên đã xuyên thủng cơ thể. Hơn nữa dư uy chưa tiêu tán, lại liên tiếp xuyên qua thân thể của 6 tên hồng ma khác, trước khi hoàn toàn tan biến. Thấy cảnh này, Vân Thanh Ti lập tức lộ vẻ kinh ngạc. Nghe đồn ngươi có thể giết hạ Hầu Kính Hiên. Quả nhiên là thật. Một mũi tên bắn chết 7 tên hồng ma, trong đó còn có một cường giả cửu trọng thiên. Điều này thật quá lợi hại. Vân Thanh Ti kinh ngạc nói, ta còn tưởng Kỳ Lân bản là do Thiên Cơ Các xem trọng mối quan hệ sâu xa với nhà Trần từ trăm vạn năm trước, đặc biệt giúp ngươi xếp hạng nấy. Trần Thiên Kiệt không để ý đến sự kinh ngạc của Vân Thanh Ti, tiếp tục uốn cung kéo cung, bắn giết hồng ma cấp cao hơn. Vù. Suy. Mỗi lần Trần Thiên Kiệt bắn tên, tổng có một tên cửu trọng thiên hồng ma ngã xuống. Mũi tên thần tam sắc còn mang dư uy tiếp tục gặt hái thêm mạng sống của ma tộc. Chớp mắt, đã có hơn 10 tên cửu trọng thiên hồng ma chết dưới mũi tên của Trần Thiên Kiệt. Vạn tu sĩ trong đội ngũ nhà Trần đều đã chứng kiến thực lực của Trần Thiên Kiệt, nhưng người của Thánh Thể Liên Minh và Liệt Diễm Tông lại chưa từng chứng kiến. Thấy Trần Thiên Kiệt có một tay cung thuật tốt như vậy, liên tục giảm bớt áp lực cho họ, giết chết cường giả ma tộc cấp cao, toàn bộ trận doanh nhân tộc đều phấn chấn. Chương 543. Trần thiếu chủ bắn cung thật lợi hại, không trách được Trần thiếu chủ có thể toàn quyền đại diện cho gia tộc Trần, là thiên tài đệ tam trên Kỳ Lân bảng, cả Nam Cảnh cũng không có nhiều người như vậy. Đúng vậy, Ngự Thú Tông xuất hiện một mục thất, đã được đánh giá là thiên tài ngàn năm khó gặp của tu hành giới. Vậy Trần thiếu chủ chẳng phải vạn năm khó gặp. Vài vạn đại quân ma tộc, tổng cộng có bao nhiêu cửu trọng thiên hồng ma? Chỉ cần tất cả cửu trọng thiên hồng ma đều chết dưới mũi tên của Trần thiếu chủ, ưu thế của chúng ta sẽ nhanh chóng mở rộng. Trần thiếu chủ oai hùng, anh em, giết. Các cường giả cửu trọng thiên của ma tộc chết ngày càng nhiều, đại quân ma tộc vài vạn cũng ngày càng suy yếu. Rất nhanh, sự hiện diện của Trần Thiên Kiệt đã thu hút sự chú ý của ma tộc vương tộc. Giết tên cung thủ kia. Một tứ dược tử ma đang tác chiến trên không trung gầm lên một tiếng, từ trên trời giáng xuống, rung động cánh thịt, sát khí bừng lao về phía Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt nheo mắt, làm bộ muốn thu hồi cung thí thần, lấy ra Thông Thiên Côn. Tiểu Trần tử đừng nóng vội, Vân Thanh Ti cười khẩy, để ta giúp ngươi giết hắn, ngươi tiếp tục tiêu hao ma tộc. Lời nói vừa dứt, Vân Thanh Ti đột nhiên bộc phát một khí thế bán thánh mạnh mẽ. Trần Thiên Kiệt lập tức trợn mắt, cô bé tinh quái này, hóa ra lại là cường giả bám ánh, không trách được nhà họ Vân lão gia chủ lại cưng chiều cô như vậy, thiên phú này cũng quá khủng khiếp đi. Quan trọng hơn là, Vân Thanh Ti nhìn qua có vẻ chưa đến 20 tuổi, vậy tại sao lại không có tên cô trên Kỳ Lân bảng? Phải chăng nhà họ Vân gia chủ đang bí mật bồi dưỡng cô, lo sợ danh tiếng của cô quá lớn, sẽ gây ra những rắc rối và nguy hiểm không cần thiết? Thật là thâm tàn bất lộ, Trần Thiên Kiệt lẩm bẩm, sau đó tiếp tục uốn cung bắn tên, tiêu diệt cửu trọng thiên hồng ma trong ma tộc. Thời khắc này, trong đại quân ma tộc vài vạn đối diện với Trần Thiên Kiệt, cửu trọng thiên hồng ma đã không còn quá 10 vị. Trần Thiên Kiệt vừa tiến lên phía trước, vừa uốn cung bắn tên, mỗi mũi thần tiễn 3 màu bắn ra, đều khiến một tên cửu trọng thiên hồng ma ngã xuống. Rất nhanh, hàng vạn đại quân ma tộc, cửu trọng thiên hồng ma đã chết gần hết, ưu thế thuộc về nhân tộc ngày càng lớn, còn quân chủ lực ma tộc cũng chú ý đến sự tồn tại của Trần Thiên Kiệt. Đáng chết, vòng vây sắp bị phá, trước tiên giết tên tu sĩ nhân tộc kia, giết. Kèm theo tiếng hô giết vang dội, một tên tứ dực tử ma dẫn theo hàng chục cửu trọng thiên hồng ma từ quân chủ lực xông ra. Trần Thiên Kiệt cẩn thận. Thấy vậy, Đường Chính Đức và Long Vân Hải đồng loạt lớn tiếng kêu lên. Hàng chục tên ma tộc kia xông từ quân chủ lực ma tộc mà họ đang chống đỡ tới. Một khi Trần Thiên Kiệt gặp chuyện, họ khó tránh khỏi trách nhiệm. Vân Thanh Ti và Kiếm Hoáng Y đang tác chiến trên không, nghe thấy tiếng kêu, cũng đồng loạt nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, sau đó liền nhíu mày. Một tên tứ dực tử ma và hàng chục cửu trọng thiên hồng ma. Đừng nói đến vị bán thanh hồng ma kia, cho dù hàng chục tên cửu trọng thiên hồng ma phi tông, cũng đủ để Trần Thiên Kiệt chật vật rồi. Dù rằng thuật bắn tên của Trần Thiên Kiệt có thể giết được cửu trọng thiên hồng ma, nhưng không chống lại được số lượng đông đảo của đối phương. Chỉ cần đối phương xông đến gần Trần Thiên Kiệt, khiến Trần Thiên Kiệt không có cơ hội bắn tên. Một tu sĩ ngũ trọng thiên như Trần Thiên Kiệt còn có thể làm gì? Hô! Nói thì chậm mà xảy ra thì nhanh. Dưới sự dẫn đầu của tứ dực tử ma, hàng chục cường giả ma tộc rất nhanh đã xông đến gần Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt nheo mắt, trực tiếp ném cung thí thần lên tận trời cao, bách bộ xuyên dương, vô số mũi tên với uy lực sánh ngang phá tinh, nối liền thành một đường trắng, liên tiếp bắn về phía tên tứ dực tử ma kia.
Đồng thời, Trần Thiên Kiệt lật cổ tay, Thông Thiên Côn trong tay, trực tiếp vung gậy đánh ra. Chương 544, Phục hổ, phương pháp dung hợp. Thế giới dị tượng chào dâng, một đầu đại hổ màu vàng kim chợt nhảy ra, một ngụm nuốt chửng hơn 10 cường giả hồng ma, rầm. Thông Thiên Côn hung hãn đập xuống mặt đất, đại địa nứt toát, uy năng lan tỏa, một vực sâu sụp đổ, kéo dài hơn 10 dặm, những cường giả hồng ma gần Trần Thiên Kiệt nhất trực tiếp bị đánh bay ra ngoài. Trong chớp mắt, gần 20 cường giả hồng ma chết thảm. Xuất. Trần Thiên Kiệt búng ngón tay, một đạo kim quang bắn ra, hóa thành khôi lỗi đồng chiếu không. Khôi lỗi kim giáp, sở hữu chiến lực đỉnh phong cửu trọng thiên, vừa xuất hiện liền như một con thú dữ nổi điên, xông thẳng vào trận chiến không chút sợ hãi. Rầm. Những cường giả quý tộc hồng ma mạnh mẽ, lại không có ai có thể cản được khôi lỗi đồng chiếu không đang thế như trẻ tre. Trần Thiên Kiệt hừ lạnh một tiếng, lại một lần nữa vung côn đánh ra. Phục hổ. Lại một đầu hổ dữ màu vàng kim khổng lồ, có thể sánh với hồng hoang, nhảy ra. Lần này, những kẻ hồng ma đã thông minh hơn, không còn đứng yên tập trung nữa, mà phân tán ra, tạo thành một vòng vây, bao vây Trần Thiên Kiệt. Hổ dữ năng lượng kia chỉ nuốt được 2 cường giả hồng ma, liền bị những cường giả hồng ma xung quanh liên thủ đánh tan. Rầm. Hổ dữ năng lượng vừa tan, côn của Trần Thiên Kiệt lại một lần nữa đập xuống mặt đất. Lại một tiếng nổ vang. Đại địa lại một lần nữa nứt ra một vực sâu uốn lượn hơn 10 dặm. Năng lượng bùng nổ, 5 cường giả hồng ma ngay lập tức bị xé thành một màn sương máu. Thích chơi trò bao vây như vậy sao? Trần Thiên Kiệt nhìn hơn 30 cường giả cửu trọng thiên hồng ma còn lại, khóe miệng khẽ nhếch lên một nụ cười khinh miệt, nói: đến đây, cho các ngươi một cơ hội để thể hiện, nhưng chỉ có một lần này thôi, phải nắm lấy cơ hội đấy. Nói xong, Trần Thiên Kiệt sải bước về phía tứ giấc tử ma, đang giải phóng phòng ngự cương khí để chống lại Bách Bộ Xuyên Dương. Hơn 30 cường giả cửu trọng thiên hồng ma nhìn nhau, sau đó cùng nhau gầm thét, lao vào tấn công Trần Thiên Kiệt. Rầm. Các loại năng lượng khác nhau ập vào người Trần Thiên Kiệt, nhưng khi khói bụi tan đi, Trần Thiên Kiệt vẫn bước ra nguyên vẹn. Khuôn mặt của tất cả các cường giả hồng ma đều biến sắc. Đây là phòng ngự thân thể đáng sợ gì? Vậy mà ngay cả cường giả cửu trọng thiên cũng không thể làm hắn bị thương. Ta đã cho các ngươi cơ hội, chỉ là các ngươi không nắm bắt được. Trần Thiên Kiệt liếc nhìn đám cường giả hồng ma, nói: nhờ giết các ngươi, ít ra cũng có thể nhắm mắt được rồi. Nói xong, Trần Thiên Kiệt ném Thông Thiên Côn lên trời, pháp khí thần thông, đạp toái lăng tiêu. Thông Thiên Côn ngay lập tức phóng to lên vô số lần, đập xuống như trời sập đất nứt. Thấy vậy, sắc mặt của hơn 30 cường giả hồng ma đều biến đổi, vội vã tản ra xung quanh. Nhưng tốc độ của họ nhanh đến đâu cũng không thể vượt qua được Thông Thiên Côn. Rầm, rầm, đại địa rung chuyển dữ dội, tiếng gầm vang lên đột ngột. Hơn 30 cường giả hồng ma bị Thông Thiên Côn phóng to vô số lần đè xuống, mỗi người đều mặt đỏ bừng, dùng hết sức lực chống đỡ. Nói đến đây, những cường giả hồng ma này tuy có cảnh giới cửu trọng thiên, nhưng thực lực kém xa so với Hạ Hầu Kính Hiên. Con bài tẩy của Hạ Hầu Kính Hiên hoàn toàn có thể dễ dàng chống đỡ đạp toái lăng tiêu. Và khi hơn 30 cường giả hồng ma bị ép phải chống đỡ Thông Thiên Côn, không thể nhúc nhích, khôi lỗi đồng chiếu không lập tức bắt đầu tàn sát. Bum. Đồng thời, Cung Thí Thần bị một luồng kình khí của tứ dực tử ma đánh bay, sau đó gầm lên một tiếng, mang theo từng đợt ánh sáng tím lao về phía Trần Thiên Kiệt. Thiên ma chiến ý, Minh Vương chấn áp. Lượng lớn ánh sáng tím bao phủ Trần Thiên Kiệt, một cánh thịt của tứ dực tử ma đột nhiên phóng to vô số lần, tựa như một bức màn che khuất bầu trời, nặng nề đập xuống Trần Thiên Kiệt, cánh thịt tỏa ra từng đợt khí sắc đen kịt. Trần Thiên Kiệt hừ lạnh một tiếng, trực tiếp phớt lờ ánh sáng tím, thi triển xúc địa thành thốn, ngay lập tức xuất hiện trước mặt tứ dực tử ma. Hô! Tứ dực tử ma tựa như gặp quỷ, lập tức trợn mắt, thân thể gần như bật khỏi mặt đất. Sao có thể? Hắn không ngờ rằng Trần Thiên Kiệt có thể phớt lờ thiên phú của tử ma, cũng không ngờ rằng một tu sĩ ngũ trọng thiên như Trần Thiên Kiệt lại có tốc độ nhanh như vậy. Chương 545. Trên đời này không có chuyện bất khả thi, bởi vì Tác Cổ Đạt và Tác Khắc Tốn đã chết như thế. Ta không muốn biết ngươi là ai, nhưng ta nghĩ ta sẽ tiễn ngươi lên Hoàng Tuyền Lộ để cùng họ. Chắc chắn họ sẽ rất vui. Lời nói vừa dứt, sức mạnh ma thần tri thể thất tinh của Trần Thiên Kiệt bộc phát đến cực hạn, Hắc Long biến và ma thần giáng thế đồng thời thi triển, một quyền oanh vào lồng ngực của tứ dực tử ma. Ngươi ư? Tứ dực tử ma gầm lên một tiếng, cũng tung ra một quyền, 4 cánh thịt rung động điên cuồng, dường như đang tăng cường sức mạnh cho hắn. Rầm, một tiếng nổ lớn. Trần Thiên Kiệt và tứ dực tử ma đồng thời bay ngược ra ngoài. Tứ dực tử ma lộn nhào ra ngoài hơn 10 trượng, còn Trần Thiên Kiệt thì xoay tròn trên không trung 6,
mấy chục vòng mới giữ vững được thân hình. Chỉ thế thôi. Tứ Dực Tử Ma cười lớn, ta còn tưởng ngươi có bản lĩnh gì, dám nói những lời cuồng vọng như vậy. Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày, xem ra cảnh giới tu luyện và cảnh giới thân thể của mình trước cường giả bán thánh vẫn còn kém xa, nếu không dùng đến át chủ bài thì thật sự không thể giết được cường giả bán thánh. Quay lại, Trần Thiên Kiệt cũng không nản lòng, dù sao mình mới chỉ là cảnh giới ngũ trọng thiên, cổ tay đảo một cái, Thông Thiên Côn Khôi phục lại kích thước ban đầu, bay trở lại trong tay. Pháp môn dung hợp, Hàng Long, Ngân. Một con kim long tràn ngập long uy xuất hiện giữa không trung, bầu trời u ám lập tức trở nên rực rỡ ánh vàng. Kim long ngẩng cao đầu rồng cao quý, khí thế hùng hổ xông về phía Tứ Dực Tử Ma. Hừ. Tứ Dực Tử Ma hừ lạnh một tiếng, 4 cánh thịt đột nhiên bao bọc trước người, một lượng lớn năng lượng từ trên cánh thịt tụ lại. Thình. 4 cánh thịt đột ngột mở ra, một làn sóng năng lượng khủng khiếp lan tỏa, trong tiếng nổ nặng nề đập vào kim long. Rầm, rầm. Ánh vàng tan biến, năng lượng kim long thậm chí ngay lập tức tan rã. Chỉ là trò hề vặt. Tứ Dực Tử Ma tràn đầy khinh thường trong mắt. Tuy nhiên, ngay khoảnh khắc sau, đồng tử của hắn co rút, sự khinh thường trong mắt bị thay thế bằng nỗi kinh hoàng. Bởi vì khi ánh kim quang tan đi, một bóng đen xé toạc kim quang lao ra. Bóng đèn đó chính là Trần Thiên Kiệt đang cầm Thông Thiên Côn. Hàng Long có 7 thành uy lực trên Thông Thiên Côn, còn hư ảnh Kim Long chỉ có 3 thành mà thôi, không tốt. Tứ Dực Tử Ma kêu lên một tiếng, theo bản năng dùng tử quang bao phủ Trần Thiên Kiệt, đồng thời dùng 4 cánh thịt bao bọc lấy thân thể. Một tiếng nổ lớn. Tứ Dực Tử Ma phát ra một tiếng thảm thiết, 4 cánh thịt rũ xuống vô lực, xương cánh vỡ vụn. Cho ngươi chết. Trần Thiên Kiệt gầm lên một tiếng, tất cả lực lượng dồn vào Thông Thiên Côn còn dư uy, tốc độ của Thông Thiên Côn lại tăng vọt. Bốp. Lại một tiếng nổ lớn. Tứ Dực Tử Ma lần này thậm chí còn không kịp phát ra tiếng thảm kêu, ngay lập tức nổ thành một màn xương máu. Xì. Theo Tứ Dực Tử Ma thân tử đạo tiêu, trên chiến trường vang lên từng đợt tiếng xì xào. Dù là Đường Chính Đức cùng những người khác đang chống đỡ quân chủ lực, hay Kiếm Hoán Y cùng những người khác đang cố gắng xé toạc vòng vây, đều kinh hãi mở to mắt. Trần Thiên Kiệt quả thực có thể vượt cấp đánh giết cường giả bán thánh. Lão Thái Quân không hề thổi phồng cho cháu trai sao? Tác Khắc Tốn và Tác Cổ Đạt thực sự bị Trần Thiên Kiệt giết. Như vậy mà nói, thực lực của Trần Thiên Kiệt đã có thể xếp thứ 2 trên kỳ lân bảng, chỉ đứng sau Hạ Hầu Bạch Y. Nhà họ Trần không chỉ xuất hiện một Trần Thiên Tuyết là cường giả bán thánh, lại còn có một Trần Thiên Kiệt sở hữu lực lượng bán thánh. Tộc Thiên Hành Giả, đây là dấu hiệu của sự trỗi dậy đấy. Không trách Lão Thái Quân chịu giao quyền gia tộc cho Trần Thiên Kiệt. Gã này, thiên phú gần như yêu quái. Chương 546. Kiếm Hoán Y bỗng nhiên nhớ đến Đệ Kiếm Trần, sau khi từ Nam Thiên Phúc Địa trở về Liệt Diễm Tông, đã đánh giá Trần Thiên Kiệt rất cao trước mặt nàng. Lúc đó nàng liền đối với Trần Thiên Kiệt sinh ra chút ít hứng thú. Bởi vì nàng rất rõ Đệ là một người kiêu ngạo thế nào, cả Nam Cảnh trừ một thất, Đệ không phục ai, thế nhưng lại phục Trần Thiên Kiệt. Bây giờ xem ra, Trần Thiên Kiệt thật không phải một người đơn giản. Thiết Chấn Sơn nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, trên mặt lộ ra một tia vẻ mừng rỡ. Hoắc Thiết Tháp, sau khi truyền tin Bất Động Minh Vương về Thánh Thể Liên Minh, đã tuyên bố muốn đến Tây Vực làm việc cho Trần Thiên Kiệt. Lúc đó, tất cả cao tầng Thánh Thể Liên Minh đều không đồng ý. Đại thiên tài đệ nhất Thánh Thể Liên Minh đi làm việc cho thiếu chủ nhà họ Trần, chẳng phải là mất mặt sao? Bây giờ xem ra, Hoắc Thiết Tháp đứa trẻ này nhìn thấu đáo hơn rất nhiều người lớn. Có mối quan hệ với Hoắc Thiết Tháp, Thiết Kiều Sơn và Trần Thiên Kiệt. Nếu Trần Thiên Kiệt sau này trưởng thành, Thánh Thể Liên Minh cũng có thể nhờ ánh sáng đó mà phát triển. Vân Thanh Ti vừa chiến đấu với Tứ Dực Tử Ma, vừa cười nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, biết ngay tiểu Trần Tử không đơn giản như vậy. Cha ta nói ta tuy không có bản lĩnh lớn, nhưng vận khí lại vô cùng tốt. Vân gia và Trần gia một chung một chỗ, tuyệt đối là một ý kiến hay. Cha ta trở về chắc chắn sẽ khen ta. Lúc này, trừ Vân Thanh Ti, Thiết Chấn Sơn và Kiếm Hoán Y ba người mặt đầy kinh ngạc. Các thủ lĩnh chủ lực của nhân tộc cũng lộ vẻ mặt vô cùng kỳ lạ. Đường Chính Đức hồi tưởng lại lần đầu tiên biết được nhà họ Trần còn một hậu nhân tên Trần Thiên Kiệt. Lúc ấy Trần Thiên Kiệt đang đối mặt với nguy hiểm tính mạng ở Thương Long giới. Hắn đã nghĩ Thương Long giới e rằng sắp diệt vong. Ai ngờ Trần Thiên Kiệt không chỉ dẫn dắt Thương Long Minh tạo nên thanh danh lẫy lừng, mà còn một mình một cung đánh lên Thần Vũ Tông, giết chết thiên tài kỳ lân bản của Thần Vũ Tông là Chu Truyền Phong. Lúc đó Đường Chính Đức đã thấy Trần Thiên Kiệt là một tiểu tử không đơn giản. Hắn không ngờ chỉ trong vài tháng, chiến lược của Trần Thiên Kiệt đã khiến những lão gia hỏa như họ phải kinh ngạc. Long Vân Hải, Mục Dụ Phong, Trương Thương Lãng ba người cũng vô cùng kinh ngạc trước biểu hiện của Trần Thiên Kiệt.
Chỉ có Tống Tường Thụy, sắc mặt khó coi như vừa ăn phải ruồi. Thực sự có bán thánh chi lực, may là tại đại hội Nam Thiên Minh không động thủ. Nếu đánh không thắng một hậu bối trẻ tuổi như vậy, thì thật là mất mặt. Hừ. Tống Tường Thụy tiếp tục hừ lạnh một tiếng, có bán thánh chi lực thì sao? 2 tháng sau khi đối chiến với Hạ Hầu Bạch Y, vẫn phải chết không toàn thây. Đừng nói 2 tháng sau, hiện tại cường giả ma tộc đã nhắm đến tiểu tử này rồi. Liệu hắn có thể sống qua hôm nay hay không còn chưa biết nữa. Phi Trần Thiên Kiệt giết một tứ dực tử ma, lại phối hợp với pháp khí thần thông và con rối đồng chiếu, không giết hàng chục cường giả hồng ma. Quả thực Trần Thiên Kiệt đã bị những cường giả bán thánh trong quân chủ lực ma tộc chú ý đến. Các ngươi, đi theo ta, giết tên tiểu tử đó, nếu hắn không chết, vòng vây sẽ bị phá. Trên bầu trời đại quân ma tộc, một tứ dực tử ma tỏa ra khí tức, bán thánh đỉnh phong khẽ nheo mắt, trong mắt lóe lên ánh sáng đáng sợ. Hắn vẫy tay, rồi dẫn đầu 6 tứ dực tử ma, lao thẳng về phía Trần Thiên Kiệt. Không tốt, nhìn thấy cảnh này, Đường Chính Đức mặt mày biến sắc. Trần Thiên Kiệt, tuy tận lực phô bày hết bài tẩy, cũng có thể một trận chiến với tứ dực tử ma, nhưng cũng chỉ là có thể chiến thắng đối phương trong tình huống đối kháng 1 trọi 1. Nếu bị 6 tên tứ dực tử ma vây công, gần như chắc chắn phải chết. Huống chi phía trước 6 tên tứ dực tử ma đó, còn có một người dẫn đầu, sở hữu bán thánh đỉnh phong, khoảng cách thành thánh chỉ còn 1 bước, là một trong 5 cường giả bán thánh đỉnh phong duy nhất trong đại quân ma tộc. Long Vân Hải, giúp ta chặn một đòn, ta sẽ hỗ trợ Trần Thiên Kiệt. Đường Chính Đức rống lên một tiếng, rồi một kiếm bức lui tới dực tử ma trước mặt, nhanh chóng lao về hướng Trần Thiên Kiệt. Đối thủ của ngươi là ta. Một cường giả bán thánh đỉnh phong khác, tử ma, nhìn ra ý đồ của Đường Chính Đức, hừ lạnh một tiếng, vẫy 4 cánh thịt, lập tức chắn trước mặt Đường Chính Đức. Thiên ma chiến ý. Lượng lớn tử quang bao phủ Đường Chính Đức, lông mày Đường Chính Đức lập tức nhíu lại. Nếu không có ai hỗ trợ, e rằng Trần Thiên Kiệt khó lòng vượt qua ải này. Dù hắn mạnh mẽ đến đâu, sao có thể mạnh hơn cường giả bán thánh đỉnh phong Sabula chứ? Chương 547. Thiên Kiệt. Mặc dù Trần Thiên Kiệt dẫn đầu 3 đội, chịu trách nhiệm xé rách vòng vây, nhưng khoảng cách với quân chủ lực của nhân tộc cũng không xa. Khi 7 tứ dực tử ma từ phương quân chủ lực nhân tộc xông đến, Lão Thái Quân và những người khác đang giao chiến trên không cũng chú ý đến động tĩnh nơi này. Lão Thái Quân ánh mắt bùng lên sát ý nồng đậm, ai dám động đến tôn tử của ta sẽ khiến kẻ đó chết không toàn thây. Lời nói vừa dứt, một lượng lớn tử quang bao phủ, ý thức của Lão Thái Quân thoáng chấn động, sau đó từng đợt ác phong ập đến. Lão Thái Quân đột nhiên tỉnh táo, vội vã vung gậy đầu rồng chống đỡ. Cùng lúc đó, 7 tứ dực tử ma kia đã xông đến gần Trần Thiên Kiệt, hợp nhất chi pháp. Thay trời tuần thú, Hàng Long. Trần Thiên Kiệt không dám lơ là, vội vã thi triển lá bài tẩy. Thế giới dị tượng nổi lên, Kim Long ngang trời xuất thế, nô tiểu kỹ. Đầu lĩnh là cường giả bán thánh đỉnh phong Sabula, hừ lạnh một tiếng, 4 cánh thịt kịch liệt vẫy, một trận phong bão ập đến, trong nháy mắt đánh tan hư ảnh Kim Long. Ngay khi Kim Long tan vỡ, Trần Thiên Kiệt cầm gậy xông lên, Sabula mặt đầy khinh miệt, tung một cú đấm. Một tiếng nổ lớn, Trần Thiên Kiệt chỉ cảm thấy một lực lượng to lớn truyền qua thông thiên côn vào trong cơ thể, thân hình chấn động kịch liệt, trực tiếp bay ngược ra ngoài. Sau khi khó khăn lắm mới ổn định được thân hình, nhìn về phía trước, nơi có cường giả tử ma ung dung tự tại, sắc mặt Trần Thiên Kiệt hơi tái đi. Thực lực của cường giả tử ma này vượt xa Tác Khắc Tốn và Tác Cổ Đạt, dù bản thân thi triển Hàng Long cũng không thể chống lại đối phương một chiêu. Bán thánh đỉnh phong, tồn tại gần như thánh nhân, Trần Thiên Kiệt chỉ có ngũ trọng thiên cảnh giới, chênh lệch giữa hai người quá lớn. Ngay cả khi Trần Thiên Kiệt sở hữu linh khí tam thuộc tính và ma thần chi thể thất tinh, cũng không thể bù đắp được khoảng cách đó. Lão dụ đầu, Trần Thiên Kiệt nhíu mày hỏi, có biện pháp nào để ta ở cảnh giới ngũ trọng thiên mà vẫn có thể đánh giết cường giả bán thánh đỉnh phong không? Có. Giọng nói của lão dụ đầu vang lên từ thế giới thiên thư, trừ phi ngươi có thể sở hữu linh khí 4 thuộc tính. Trần Thiên Kiệt lật mắt. Từ khi mở ra thiên thư đệ nhị thiên, dung hợp linh khí thuộc tính mộc, chiến lực đã tăng gấp đôi. Hắn đương nhiên biết linh khí thuộc tính càng nhiều càng mạnh. Nhưng hiện tại ngay cả cơ hội đột phá lên cảnh giới lục trọng thiên cũng không có. Nói chỉ đến dung hợp linh khí thuộc tính thứ 4. Hơn nữa, cả tu hành giới chỉ có một mình hắn sở hữu linh khí thuộc tính tam. Đủ thấy muốn có thêm một linh khí thuộc tính khó khăn như Đăng Thiên. Nếu không có thiên thư do mẫu thân để lại, Trần Thiên Kiệt cũng không thể có được linh khí thuộc tính tam. Xem ra, phải liều mạng rồi. Trần Thiên Kiệt hơi nheo mắt, lấy ra những viên thiên nguyên đan cuối cùng trong thế giới thiên thư. Ngũ hành thần quang và những viên thiên nguyên đan này chính là lá bài tẩy cuối cùng của hắn. 3 người các ngươi đi giết những nhân tộc kia. Lúc này,
Thấy chiến lực của Trần Thiên Kiệt cũng chỉ đến thế, Sabula lập tức ra lệnh cho 3 trong số tứ dực tử ma đi hỗ trợ đại quân ma tộc hàng vạn. Từ khi Trần Thiên Kiệt bắn chết tất cả cửu trọng thiên hồng ma trong đại quân ma tộc hàng vạn, quân đội ma tộc liền bị cường giả nhân tộc áp chế, sắp bị xé toạc một khe hở trong vòng vây. Quân đội chủ lực ma tộc tuy đang đẩy lùi quân đội chủ lực nhân tộc, nhưng một khi cường giả nhân tộc đứng đầu là nhà Trần xông ra khỏi đại quân ma tộc hàng vạn, xé toạc vòng vây, rồi hợp quân với quân đội chủ lực nhân tộc, quân đội chủ lực ma tộc sẽ trở nên rất bị động. Vì vậy, dù thế nào đi nữa, vòng vây cũng không được để bị phá vỡ. Rõ. 3 tứ dực tử ma kia cung kính đáp lời, rồi lao về phía đại quân nhân tộc do nhà Trần, Thánh Thể Liên Minh và Liệt Diễm Tông dẫn đầu. Trần Thiên Kiệt chứng kiến trong mắt, hơi nhíu mày. Ưu thế mà 3 đội hình vất vả xây dựng được, một khi 3 tứ dực tử ma này tham gia, tất cả ưu thế sẽ bị xóa sạch. Chương 548. Đừng nói đến việc xé rách vòng vây, liệu 3 đội có thể bảo toàn tính mạng hay không còn chưa chắc chắn. Hắn phải nhanh chóng giải quyết phiền toái trước mắt, nếu không, dù cuối cùng có thành công xé toạc vòng vây, lực lượng còn lại hợp cùng quân chủ lực nhân tộc cũng chẳng thể phát huy được nhiều tác dụng. Dù sao, dưới tay cường giả bán thánh, những tu sĩ nhân tộc thần hoàn cảnh chỉ có số phận bị tàn sát. Giết hắn. Sabula lạnh lùng liếc nhìn Trần Thiên Kiệt, vung tay, lập tức 3 tứ dực tử ma lộ vẻ mặt dữ tợn, hung thần ác sát lao về phía Trần Thiên Kiệt. Đối mặt với 3 tứ dực tử ma bình thường, Trần Thiên Kiệt hoàn toàn có thể dùng hàng long để giải quyết trận chiến, nhưng phía sau lưng hắn còn có một Sabula đang rình rập. Trần Thiên Kiệt không dám lơ là, lập tức dồn một lượng lớn linh khí tam thuộc tính vào Thông Thiên Côn, một đạo bạch quang từ đầu côn bùng phát, phóng thẳng lên trời. Rơi xuống cho ta. Trần Thiên Kiệt khẽ quát, bạch quang xé toạc màn trời, hung hãn giáng xuống. Chạy. 3 tứ dực tử ma cảm nhận được nguy hiểm chết người, sắc mặt thay đổi, vội vã tản ra bốn phía. Chỉ là bạch quang quá nhanh, chỉ có một người tránh được, 2 tứ dực tử ma còn lại, một tên bị đánh vỡ đầu, tên còn lại trong lúc né tránh bị chém đứt eo. Chứng kiến cảnh này, tứ dực tử ma thoát chết lộ vẻ mặt tái mét. Chỉ là một tu sĩ ngũ trọng thiên, lại có thể thi triển chiêu thức khủng bố như vậy, thật đáng sợ. Tứ dực tử ma đang kinh hãi thở hổn hển, đột nhiên trong đồng tử phản chiếu từng trận bạch quang, ngũ hành thần quang tái hiện. Tán ra. Sabila thấy vậy liền gầm lên, 4 cánh quạt ra cuồng phong, hất văng tứ dực tử ma ra xa, nhưng tốc độ vẫn chậm hơn một chút. 2 cánh của tứ dực tử ma bị bạch quang đánh vỡ, một tiếng kêu thảm thiết vang vọng chiến trường, máu đổ xuống đất. Mặc dù Trần Thiên Kiệt không giết được tứ dực tử ma kia, nhưng đã trọng thương hắn, khiến hắn không thể chiến đấu trong thời gian ngắn. Đáng chết. Sabula gắt gao nhìn chằm Trần Thiên Kiệt, ánh mắt gần như phun ra lửa. Tiểu tử, ta sẽ vặn đầu ngươi đi làm bình rượu. Sabula rống lên một tiếng, rung động 4 cánh, thân mình lao tới Trần Thiên Kiệt. Thiên ma chiến ý. Lượng lớn tử quang bao phủ về phía Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt thản nhiên không sợ, lại nuốt một viên thiên nguyên đan, đồng thời thi triển ngũ hành thần quang. Trùng sáng trắng như thế phá trúc lao tới. Sabula hừ lạnh một tiếng, thu 4 cánh thịt lại để chống đỡ. Đoam. Thân thể Sabula bị ngũ hành thần quang đánh bay ra, nhưng 4 cánh mở rộng, Sabula lại hoàn toàn không bị thương. Trần Thiên Kiệt cau chặt mày, ngũ hành thần quang đã là lá bài tẩy mạnh nhất của hắn, nếu ngay cả ngũ hành thần quang cũng không làm bị thương được Sabula, vậy mình làm sao phá cục này? Thực không ngờ lại miễn nhiễm với ảo thuật, khó trách Tác Cổ Đạt và những người khác không phải đối thủ của ngươi. Sabula nheo mắt, trong khe hở lóe lên ánh sáng đáng sợ. Vậy ta đây không dùng ảo thuật nữa, để ngươi xem thực lực chân chính của vương tộc. Sức mạnh tinh hà, xuất, pho. Chương 549. Theo tiếng hô lớn của Sabula, một màn sáng bỗng xuất hiện trên không trung. Trong màn sáng là tinh hà rực rỡ và vũ trụ đen tối thăm thẳm. Khoảnh khắc này, tựa như cảnh tượng trong tinh hà thu nhỏ, lại vô số lần được chiếu lên màn sáng đó. Tiểu tử, tộc ma ta đã sinh tồn sâu trong tinh hà hàng trăm vạn năm, dù gian khổ, nhưng đã nhận được những ban tặng tốt đẹp nhất của tinh hà. Sabula tràn đầy vinh quang và tự hào, nói, dùng lời của các ngươi nhân tộc mà nói, đó chính là họa phúc tương sinh, phúc họa đan xen. Ngươi có thể chết dưới sức mạnh tinh hà của tộc ma ta, cũng coi như là vinh hạnh của ngươi. Lời nói vừa dứt, Sabula ý niệm vừa động, màn sáng tinh hà bỗng phóng đại gấp 10 lần, bao phủ Trần Thiên Kiệt. Trong nháy mắt, Trần Thiên Kiệt chỉ cảm thấy trời đất quay cuồng, linh hồn tựa như bị tách khỏi thân thể. Thân thể vẫn còn tại chỗ, nhưng linh hồn lại bị một lực lượng hùng mạnh cuốn đi, xuyên qua tinh hà với tốc độ cực nhanh. Cảm giác mất trọng lực khó tả, cùng với sự bao la rực rỡ của tinh hà, khiến Trần Thiên Kiệt chóng mặt hoa mắt,
đau khổ vô cùng. Nhưng hắn lại bất lực, dù cố gắng đến đâu cũng không thể thoát khỏi cảm giác bất lực này. Phanh! Đột nhiên, Trần Thiên Kiệt chỉ cảm thấy đau nhói ở ngực. Hóa ra là Sabula đã tung một cú đấm mạnh mẽ. Thân thể Trần Thiên Kiệt bay văng ra như một quả pháo, đập mạnh xuống đất, cảm thấy toàn thân như muốn rạn nứt, đau đớn khôn cùng. Hắn biết, nếu không phải bản thân sở hữu ma thần tri thể thất tinh, cú đấm này đủ để cướp đi mạng sống của hắn. Thân thể phòng ngự thật mạnh mẽ. Sabula đứng không xa, hơi nhướng mày nói, nếu nắm đấm cấm không thể phá vỡ phòng ngự của ngươi, thì ta sẽ dùng đôi cánh sắc bén. Tiểu tử, ngươi không còn đường sống. Lời nói vừa dứt, sức mạnh tinh hà lại một lần nữa bao phủ Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt thậm chí không có cơ hội thi triển xúc địa thành thốn để trốn thoát. Linh hồn liền một lần nữa rơi vào vực sâu vô tận. Trước mắt liên tục hiện lên những hình ảnh về sâu trong tinh hà. Trong chốc lát gần như hoa mắt, đồng tử đau đớn dữ dội. Cảm giác mất trọng lực bị kéo qua vô số ngân hà, càng khiến Trần Thiên Kiệt sống không bằng chết. Trần Thiên Kiệt tự cảm thấy khi rèn luyện thân thể, trên đời này không còn nỗi đau nào mình không thể chịu đựng được. Nhưng đến giờ mới phát hiện, đau đớn trên linh hồn mới là đau đớn chân thật. So với đau đớn trên linh hồn, đau đớn trên thân thể chẳng đáng là gì. Suy. Lúc này, một tiếng xé gió vang lên. Đầu nhọn nhất của cánh thịt Sabula đâm mạnh vào ngực Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt lập tức trợn tròn mắt, một lỗ máu bị đâm thủng trên ngực. May mắn là đầu nhọn của cánh thịt mắc vào khe xương. Nếu không Trần Thiên Kiệt đã bị đâm xuyên từ trước ra sau, chắc chắn phải chết. Tiểu tử, ngươi may mắn, nhưng lần sau sẽ không có vận may như vậy đâu. Sabula hừ lạnh một tiếng, lại vận dụng sức mạnh tinh hà. Linh hồn Trần Thiên Kiệt một lần nữa chìm vào sâu trong tinh hà vô tận. Trần Thiên Kiệt biết rằng lần này, Sabula ra tay, chắc chắn sẽ không có bất kỳ sự cố nào xảy ra, e rằng mình sẽ chết chắc. Đứa ngốc. Giọng nói khẩn trương của lão dụ đầu đột nhiên vang lên trong đầu Trần Thiên Kiệt. Sức mạnh tinh hà này, nói trắng ra chỉ là một loại lĩnh vực. Trong lĩnh vực của hắn có thể làm bất cứ điều gì. Đừng quên, hắn có lĩnh vực, ngươi cũng có lĩnh vực, mà ngươi từ đầu đến cuối vẫn chưa phát huy hết uy lực của lĩnh vực. Trần Thiên Kiệt chợt bừng tỉnh, như được khai sáng. Thần thông huyết mạch, thay trời tuần thú. Thay trời tuần thú. Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, phương viên 3 trượng lập tức trở thành lĩnh vực của mình. Tất cả mọi thứ đều trở nên rõ ràng. Chương 550. Linh hồn của Trần Thiên Kiệt tuy vẫn bị giam cầm trong sức mạnh tinh hà, nhưng lại có thể nhìn rõ thân thể của mình và Sabula đang dùng cánh đâm về phía thân thể. Ngươi tưởng chỉ mình ngươi mới có lĩnh vực sao? Trần Thiên Kiệt ánh mắt âm u nói, cho ta mô phỏng. Khi lời nói của Trần Thiên Kiệt vừa dứt, thân thể của Sabula bỗng cứng đờ tại chỗ. Trong lĩnh vực thuộc về mình, Trần Thiên Kiệt vốn có thể tùy ý làm gì. Sabula có thể khiến linh hồn của Trần Thiên Kiệt chìm sâu trong tinh hà, thì Trần Thiên Kiệt cũng có thể dùng thay trời tuần thú để mô phỏng hết thảy trong sức mạnh tinh hà. Thấy Sabula đứng bất động, Trần Thiên Kiệt nhanh chóng giơ cao thông thiên côn, dồn hàng loạt linh khí tam thuộc tính vào trong côn. Chớp mắt, một cột sáng trắng phóng thẳng lên trời. Trần Thiên Kiệt vung thông thiên côn, liền đập mạnh xuống Sabula. Phút. Lúc này, Sabula lợi dụng sức mạnh tinh hà để gắng gượng tỉnh táo lại, thấy cột sáng trắng ập đến, liền kinh hãi đến nỗi đổ mồ hôi lạnh. Hắn theo bản năng dùng 4 cánh thịt che chắn thân thể, chỉ là tốc độ hơi chậm, một dư ba của ánh sáng trắng xuyên qua khe hở giữa 4 cánh thịt khép lại, đập trúng thân thể của Sabula. Hoan! Sắc mặt của Sabula lập tức tái mét, thân thể nặng nề bay ngược ra ngoài. Rầm! Thân thể của Sabula ngã xuống đất, khóe miệng tràn máu, trên mặt viết đầy vẻ không thể tin được, nói: cái này làm sao có thể? Tại sao ngươi cũng có sức mạnh tinh hà? Đó là thần thông của tộc ma ta, điều này không thể nào. Sức mạnh tinh hà, tên nghe cũng hay đấy. Trần Thiên Kiệt cười lạnh, nói: đó chỉ là một loại lĩnh vực thôi. Trùng hợp là thần thông huyết mạch của ta cũng là một loại lĩnh vực, lại càng trùng hợp hơn là lĩnh vực của ta còn mạnh hơn lĩnh vực của ngươi. Lĩnh vực của ngươi chỉ có thể mô phỏng tinh hà, còn lĩnh vực của ta ngoài một đống chức năng còn có thể mô phỏng sức mạnh tinh hà. Ngươi nói thú vị không? Không thể nào. Sabula nào có thể tin lời của Trần Thiên Kiệt, gầm thét điên cuồng, 4 cánh đập loạn, lao thẳng tới tấn công Trần Thiên Kiệt. Sức mạnh tinh hà. Sabula vẫn không cam lòng, tiếp tục thi triển thần thông mà tộc ma nắm giữ trong tinh hà. Trần Thiên Kiệt lập tức thi triển thay trời tuần thú, phá giải lĩnh vực của Sabula, sau đó mô phỏng sức mạnh tinh hà, khiến Sabula chìm sâu vào đó. Ngay khi Sabula trở nên mơ hồ, đau khổ, Trần Thiên Kiệt nuốt một viên thiên nguyên đan, lại lần nữa tích lũy và thi triển ngũ hành thần quang.
một đạo bạch quang chọc trời, xé toạc màn trời, hung hăng đánh tới Sabula. Nhưng Trần Thiên Kiệt không đánh vào đầu hắn, mà đánh vào eo của hắn. Rầm. Một tiếng nổ lớn, thân thể Sabula bị chém đứt làm đôi. Linh hồn của hắn lập tức tỉnh táo lại, trợn mắt, muốn phản kích nhưng đã không còn cơ hội nữa. Khi sinh cơ của Sabula sắp hoàn toàn tiêu tán, Trần Thiên Kiệt vội vàng thi triển lực lượng phong ấn của Thiên Thư Đệ Nhất Thiên. Suy. Một đạo kim quang bạo phát, trực tiếp đánh tan thân thể Sabula. Linh hồn của Sabula bị lực lượng phong ấn bao bọc, phong ấn vào Thiên Thư. Một trong 5 cường giả bán thánh đỉnh phong của tộc ma, Sabula, cứ thế mà vẫn lạc. Hơn nữa, hắn là cường giả bán thánh đỉnh phong đầu tiên vẫn lạc kể từ khi nhân tộc và tộc ma đại chiến những ngày qua. Trong chốc lát, ánh mắt của tất cả mọi người đều đổ dồn về phía này, khuôn mặt tràn đầy kinh ngạc. Chương 551. Trần Thiên Kiệt vậy mà giết Sabula. Tu sĩ ngũ trọng thiên, vừa cảnh giết chết cường giả bán thánh đỉnh phong. Chiến lực của gã này chẳng lẽ là không có giới hạn sao? Trần gia thiếu chủ quả thực quá nghịch thiên rồi. Ma tộc tổng cộng chỉ có 5 cường giả bán thánh đỉnh phong, ai có thể ngờ được, kẻ đầu tiên chết lại là do tu sĩ ngũ trọng thiên giết. Đệ nhất yêu nghiệt nam cảnh, quả thật xứng đáng, Trần gia thực sự sẽ trỗi dậy rồi. Trên chiến trường vang lên một tràng kinh hô. Kiếm Hoáng Y và Lão Thái Quân cùng những người khác cũng kinh ngạc mở to mắt. Họ những bán thánh này đối diện với ảo giác do ánh sáng tím gây ra vẫn còn có chút khó ứng phó. Trần Thiên Kiệt lại đã có thể phá vỡ lá bài tẩy chân chính sức mạnh tinh hà của ma tộc. Nếu không tận mắt chứng kiến Trần Thiên Kiệt giết chết Sabula, chắc chắn không ai trong số họ tin vào chuyện này. Nhưng bây giờ, sự thật bày ra trước mắt, họ không tin cũng không được. Tống Tường Thụy lúc này thực sự hối hận đến xanh ruột. Nếu sớm biết Trần Thiên Kiệt lợi hại như vậy, hắn đã không nên trêu chọc Trần Thiên Kiệt. Giờ thì hay rồi, nếu Trần Thiên Kiệt có chút nhỏ nhen, trong tương lai tìm hắn gây chuyện, Tống gia có chịu nổi không? Trần Thiên Kiệt hiện tại tuy chỉ có sức mạnh bán thánh, nhưng một kẻ nghịch thiên như vậy, ai biết hắn sẽ đạt đến sức mạnh thánh nhân khi nào? Đến lúc đó, e rằng ngay cả tổ tiên Tống gia cũng không bảo vệ được hắn. Trần gia rất có khả năng sẽ vì gã này mà trở lại đỉnh cao. Nghe tiếng kinh hô và reo hò của mọi người xung quanh, Trần Thiên Kiệt vận chuyển Vạn Cổ Đan Kinh, bắt đầu khôi phục khí huyết trong cơ thể. Mặc dù mọi người ca ngợi hắn rất cao, nhưng chính Trần Thiên Kiệt lại rõ ràng, hắn tuyệt đối không phải đối thủ của cường giả bán thánh đỉnh phong. Nếu Sabula và Trần Thiên Kiệt đối đầu trực diện, hôm nay Trần Thiên Kiệt gần như chắc chắn phải chết. Nhưng Sabula lại cố tình khoe khoang sức mạnh tinh hà của mình, khiến Trần Thiên Kiệt chết trong tuyệt vọng và đau khổ. Nếu không phải nhờ sức mạnh tinh hà của Sabula, Trần Thiên Kiệt cũng không biết rằng thay trời tuần thú của mình còn có thể sử dụng theo cách này. Sau khi suy luận và ứng dụng, Trần Thiên Kiệt nhận ra rằng thay trời tuần thú có thể thi triển bất kỳ pháp môn tương tự như ảo thuật, thậm chí còn có thể mô phỏng khả năng như sức mạnh tinh hà, khiến đối thủ trong tiểu kết giới mà hắn có thể thao túng mọi thứ, phải trải nghiệm cảm giác bất lực và kinh hoàng như linh hồn lìa khỏi thể xác. Chính vì Trần Thiên Kiệt đã khai thác được khả năng thực sự của thay trời tuần thú, nên Sabula mới chết một cách oan uổng như vậy. Lão dụ đầu. Trần Thiên Kiệt hỏi, thay trời tuần thú này của ta có thể sử dụng được với cường giả ở cấp bậc nào? Tất nhiên là không phải. Lão dụ đầu trả lời, ngươi nên rõ, thay trời tuần thú chỉ là tiểu kết giới của ngươi. Bất kể chuyện gì xảy ra bên trong tiểu kết giới này, cuối cùng vẫn phải chịu sự quản chế của thiên đạo trong tu hành đại thế giới. Mà linh khí và lực lượng thiên địa của tu hành giả đều thuộc về tu hành đại thế giới. Vì vậy, nếu đối thủ của ngươi đủ mạnh, kết giới của ngươi hoàn toàn không thể chống lại linh lực và lực lượng thiên địa của người khác. Ta đã nói rồi, thay trời tuần thú chỉ là một thần thông phụ trợ đỉnh cấp. Nó là phụ trợ, không phải thần thông chiến đấu. Dù lợi hại, nhưng ngươi cũng không thể quá phụ thuộc vào thần thông này. Trần Thiên Kiệt gật đầu, tỏ ý đã hiểu, rồi lại hỏi, còn một vấn đề nữa, vừa rồi Sabula chính là vì thay trời tuần thú mà chết. Điều này có phải là nói, nhờ thay trời tuần thú, ta về cơ bản đã có thể vô địch dưới thánh nhân rồi không? Ngươi nghĩ nhiều rồi. Lão dụ đầu nhạt giọng nói, Sabula là cường giả bán thánh đỉnh phong, lý do hắn ta sa vào tinh hà do thay trời tuần thú ảo hóa, là bởi vì ma tộc không thuộc về tu hành đại thế giới, chúng không phải sinh vật của thế giới này. Bất kể là linh lực hay lực lượng thiên địa mà chúng nắm giữ, đều không chịu sự quản chế của thiên đạo trong tu hành đại thế giới. Nếu vậy, chúng trong tiểu kết giới của ngươi đương nhiên sẽ rất bất lợi. Chương 552. Vậy nên, ngươi cũng chỉ có thể giết một số cường giả bán thánh đỉnh phong trong ma tộc. Nếu gặp cường giả bán thánh đỉnh phong của nhân tộc, thay trời tuần thú cũng không phát huy được tác dụng gì nhiều. Ngoài ra, ngươi đừng nghĩ rằng ma tộc không thuộc về thế giới này.
Ngươi có thể dựa vào thay trời tuần thú để tàn sát ma tộc tùy ý. Lực lượng kết giới có mạnh yếu. Nếu ngươi gặp những ma tộc bán thánh đỉnh phong khác, kết giới của họ còn mạnh hơn kết giới của ngươi, họ nắm giữ lực lượng kết giới thuần thục hơn, thì cuối cùng chết sẽ là ngươi. Ta nhắc ngươi lần cuối cùng, thay trời tuần thú chỉ là một thần thông phụ trợ, đừng đem nó xem như một thần thông giết người. Nghe lão dụ đầu nói những lời tâm huyết cuối cùng, Trần Thiên Kiệt trịnh trọng gật đầu. Hắn biết lão dụ đầu đang quan tâm hắn, lo lắng hắn quá phụ thuộc vào thay trời tuần thú, ngược lại bỏ qua tầm quan trọng của cảnh giới bản thân, thậm chí sẽ vì dựa dẫm vào thay trời tuần thú mà chết dưới tay cường giả. Yên tâm đi, lão dụ đầu, ta sẽ cẩn trọng đối mặt với mỗi đối thủ. Trần Thiên Kiệt nhếch miệng cười, giống như đang an ủi một trưởng bối. Thực tế, lão dụ đầu cho Trần Thiên Kiệt cảm giác vốn dĩ chính là một trưởng bối hiền lành. Huống chi, lão dụ đầu còn từng theo hầu mẫu thân Trần Thiên Kiệt, mối quan hệ giữa hai người tự nhiên càng giống như trưởng giả và phản bối. Trần thiếu chủ, chúng ta sắp chống đỡ không nổi rồi. Lúc này, tiếng kêu khó khăn của Tề Vận Thường và Hoàng Tĩnh An vang lên. Trần Thiên Kiệt ngẩng đầu nhìn lên, sắc mặt lập tức biến đổi. Vừa rồi Sabula, trước khi khiêu chiến hắn, đã để 3 tứ dực tử ma xông vào đám đông, tàn sát cường giả nhân tộc. Chẳng qua được một thời gian ngắn, trên mặt đất đã có hơn vạn thi thể nhân tộc, không khí tràn ngập mùi tanh của máu. Mỗi tu sĩ nhân tộc đều bị thương, toàn thân dính máu, đã không phân biệt được máu của mình hay máu của địch nữa. Còn 3 tứ dực tử ma kia vẫn đang tàn sát trong đám đông một cách không kiêng dè. Đáng chết! Một ngọn lửa giận dữ ngút trời từ Trần Thiên Kiệt bùng phát ra, muốn đột vây, không có cửa. Ngay lúc này, một tiếng cười lạnh vang lên từ phương hướng quân chủ lực của ma tộc. Lại một cường giả bán thánh đỉnh phong của ma tộc giết đến, còn dẫn theo hơn vạn đại quân hồng ma. Thấy cảnh này, sắc mặt Trần Thiên Kiệt biến đổi. Vừa rồi lão dụ đầu đã nói rất rõ ràng, dù ma tộc không phải sinh vật của thế giới này, nhưng chỉ cần lĩnh vực chi lực của chúng mạnh hơn Trần Thiên Kiệt, thay trời tuần thú của Trần Thiên Kiệt liền vô dụng. Mà thay trời tuần thú đã là ưu thế duy nhất của Trần Thiên Kiệt để đối phó với cường giả ma tộc bán thánh đỉnh phong. Về cảnh giới và thực lực, Trần Thiên Kiệt hoàn toàn không phải đối thủ của cường giả bán thánh đỉnh phong. Quan trọng hơn, một khi ta bị tử ma bán thánh đỉnh phong này kéo chân, đội ngũ của nhà họ Trần, Thánh Thể Liên Minh, Liệt Diễm Tông liền hoàn toàn diệt vong. Ma tộc có 3 vị bán thánh tàn sát trong đám người, đã chiếm hết ưu thế, giờ lại có thêm một vạn đại quân từ quân chủ lực giết đến, nhân tộc càng thêm khó chống đỡ. Trần Thiên Kiệt quay đầu nhìn về phương hướng Đường Chính Đức và những người khác. Hiện tại duy nhất có thể làm là điều thêm một đội quân từ quân chủ lực nhân tộc đến hỗ trợ, mới có thể bảo toàn 2 vạn nhân tộc này. Chỉ là khi Trần Thiên Kiệt ngẩng đầu nhìn lên, lông mày lại nhíu chặt hơn. Quân chủ lực nhân tộc gần như bị quân chủ lực ma tộc áp chế, liên tục thối lui, căn bản không có sức phản kháng. Có lẽ họ còn đang chờ ta dẫn đội phá vòng vây, họ lấy gì ra để hỗ trợ? Trần Thiên Kiệt nhanh nghĩ biện pháp. Kiếm Hoáng Y đang chiến đấu với bán thánh trên không trung, gầm lớn về phía Trần Thiên Kiệt. Rõ ràng, Kiếm Hoáng Y cũng nhìn ra tình thế trước mắt. Nếu không nghĩ ra biện pháp, 3 đội ngũ chịu trách nhiệm phá vòng vây này sẽ bị diệt vong. Một khi chúng diệt vong, quân chủ lực nhân tộc càng không còn hy vọng. Thậm chí còn không chống đỡ được đến khi tộc giao nhân đến, Nam Cảnh sẽ diệt vong. Trần Thiên Kiệt, ngươi rất giỏi chứ. Vừa rồi còn cho rằng không thể đắc tội Trần Thiên Kiệt, giờ thấy cục diện đã thay đổi lớn như vậy, mọi người rất có thể đều phải chết ở đây. Thái độ của Tống Tường Thụy liền trở nên ác liệt. Hắn lớn tiếng chế nhạo, ngươi cứ khăng muốn chủ động tấn công, giờ tốt rồi chứ, chúng ta nhân thủ căn bản không đủ, chủ động tấn công chỉ có đường chết. Ta nói cho ngươi biết, nếu Nam Cảnh bị diệt, đều là do ngươi Trần Thiên Kiệt gây ra. Lời này của Tống Tường Thụy thật sự là giết người chu tâm. Đường Chính Đức cùng những người khác nhíu mày, trách mắng Tống Tường Thụy không nên nói quá đáng như vậy, nhưng Tống Tường Thụy cố tình không để ý. Trần Thiên Kiệt cau chặt mày, nhất thời im lặng. Điện chủ, ngay tại thời khắc quan trọng này, một chiếc pháp khí bay quen thuộc xuất hiện trên bầu trời. Trần Thiên Kiệt ngẩng đầu lên, mắt lập tức sáng lên. Long Vương đỉnh, Tu La Điện đến rồi. Chương 553. Điện chủ, chúng ta từ Tây vực đến giúp ngươi. Ha, ta đã nói rồi mà, điện chủ anh minh thần vũ, sao có thể bị vài tên yêu ma quỷ quái giết chết được? Các ngươi nhìn xem, điện chủ vẫn sống tốt chứ? Đúng vậy, sau 1 tháng, chúng ta lại có thể cùng điện chủ kề vai chiến đấu rồi. Tưởng tượng lại trận chiến trước, dường như mới xảy ra ngày hôm qua thôi. Điện chủ, bọn ta đến giúp ngươi đây. Ai dám chọc giận điện chủ Tu La Điện của chúng ta, ta giết cả nhà hắn. Trong một trận hô hào quen thuộc, từng bóng hình quen thuộc xuất hiện trong tầm mắt của Trần Thiên Kiệt. Khụy Thám Hoa, Hỏa Nữ Tu La, Mục Thất, Hoắc Thiết Tháp,
Lôi Đông Minh, Vương Định Sơn. Nhìn những gương mặt tươi cười rạng rỡ của họ, một lúc, Trần Thiên Kiệt không khỏi thấy xót xa. Trước khi đến Ngự Ma Thành, Trần Thiên Kiệt không liên lạc với họ, bởi vì Trần Thiên Kiệt rất rõ Ngự Ma Thành nguy hiểm đến mức nào, việc họ đến chẳng khác gì tự tìm chết. Nhưng vào thời khắc quan trọng, cả đám này vẫn đến. Hắn có họ trong lòng, họ dĩ nhiên cũng có hắn, vị điện chủ này, trong lòng. Đột nhiên, Trần Thiên Kiệt nhíu mày, giữa đám đông lại thấy một bóng hình quen thuộc. Quân chủ Hắc Ám. Trần Thiên Kiệt trợn mắt, không ngờ rằng quân chủ Hắc Ám mà hắn không tìm thấy ở địa ngục Ma Thành lại dẫn thuộc hạ tham gia Tu La Điện. Chuyện này là sao? Không khỏi, Trần Thiên Kiệt nhớ lại lúc ở trang viên hoang tàn, Lâm Tư Hân đã từng nói, quân chủ Hắc Ám đã lừa Trần Thiên Kiệt. Vì vậy Lâm Tư Hân đã đến địa ngục Ma Thành dạy dỗ quân chủ Hắc Ám một trận. Chẳng lẽ là Lâm Tư Hân để quân chủ Hắc Ám và những người khác gia nhập Tu La Điện? Mặc dù có chút kinh ngạc, nhưng Trần Thiên Kiệt cảm thấy, ngoại trừ khả năng này, tuyệt đối sẽ không có khả năng nào khác. Khi nhìn Trần Thiên Kiệt, ánh mắt quân chủ Hắc Ám cũng hiện lên vẻ ủy khuất. Tu La Điện vẫn còn đang được dựng xây ở địa ngục Ma Thành của hắn, nhưng giờ đây, thành chủ của địa ngục Ma Thành lại phải làm thuộc hạ trong Tu La Điện. Chuyện này nghe sao cũng thật trớ trêu. Ai bảo Lâm Tư Hân lại đi theo một thánh nhân cơ chứ? Hắn không đồng ý thì chỉ có nước chết. Còn nếu đồng ý, chỉ cần hắn có thể lập công cho Trần Thiên Kiệt, Lâm Tư Hân sẵn sàng ban cho hắn một viên thần hành đan. Khi hắn có được thần hành đan, khôi phục lại thiên tàn, giải quyết tâm kết, lĩnh ngộ tầng thứ 3 của thiên địa chi lực, đạt tới cảnh giới thánh nhân, thì lúc đó hắn có thể rời xa Trần Thiên Kiệt, rời xa Tu La Điện. Ký ức có phần tủi nhục này, hắn sẽ chôn sâu vào tận đáy lòng, sau khi trở thành thánh nhân, hoàn toàn quên đi. Anh em, điện chủ của chúng ta gặp khó khăn, tất cả đều phải tập trung tinh thần, chém chết đám yêu ma quỷ quái không ra gì kia. Theo tiếng gầm gào, như bày tỏ lòng trung thành của Vương Định Sơn, những cường giả của Tu La Điện như thủy triều ùa ra từ Long Vương đỉnh, giống như mưa rơi dày đặc xuống mặt đất, đen nghịt một vùng, che lấp cả bầu trời. Nhìn sơ qua, số cường giả từ trên trời rơi xuống như những vị thần này, ít nhất cũng phải gần vạn người. Các tu sĩ nhân tộc trên trường đều kinh ngạc mở to mắt, những người này từ đâu tới? Thật sự là thần binh thiên giáng, trời giúp ta vậy. Chúng ta ở Nam Cảnh đang thiếu nhất là tu sĩ nhân tộc, với một lực lượng hùng hậu như thế này gia nhập, liệu còn khó khăn gì để xé toạc vòng vây? Vừa rồi nghe họ gọi Trần Thiên Kiệt là điện chủ, đám người này hóa ra là thuộc hạ của Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt không chỉ có thể đại diện toàn quyền cho gia tộc Trần, mà còn âm thầm xây dựng được một thế lực hùng mạnh như vậy ở nơi khác. Trần Thiên Kiệt thực sự là cứu tinh của Nam Cảnh chúng ta. Đối với sự xuất hiện của lực lượng tiếp viện từ Tu La Điện, các cường giả nhân tộc vô cùng phấn khích. Chương 554, Đường Chính Đức, Mục Dụ Phong, Trương Thương Lãng, Kiếm Hoán Y, Ngọc Thanh Tự, Thiết Chấn Sơn, Long Vân Hải. Lúc này đối với Trần Thiên Kiệt đã hoàn toàn tâm phục khẩu phục. Gã không chỉ thực lực cường đại, vừa cấp giết chết cường giả bán thánh đỉnh phong, lại còn giấu một chiêu bài như vậy. Nếu sớm biết từ đầu, bọn họ nên dốc toàn lực đề cử Trần Thiên Kiệt làm minh chủ Nam Thiên Minh. Như vậy tình cảnh của họ chắc chắn sẽ tốt hơn bây giờ. Mục Dụ Phong và Trương Thương Lãng vỗ ngực, thở dài một hơi. May mắn là sau khi rời khỏi đại đường Nam Thiên Minh, họ không định bợ viên hồng ba như Tống Tường Thụy, mà tìm đến Trần Thiên Kiệt bàn bạc đối sách. Nếu bọn họ đối địch với Trần Thiên Kiệt, chỉ cần nhìn biểu hiện của Trần Thiên Kiệt hôm nay, về sau cũng đủ để họ phải khổ sở. Hai người không khỏi nhìn về phía Tống Tường Thụy, chỉ thấy sắc mặt của hắn khó coi như vừa ăn phai rùi. Hai người lập tức nhếch mép, suýt chút nữa cười hả hê. Tống Tường Thụy cho rằng Trần Thiên Kiệt thực lực yếu ớt, Trần Thiên Kiệt lập tức giết vài cường giả bán thánh. Tống Tường Thụy cho rằng Trần Thiên Kiệt căn bản không có năng lực dẫn quân phá vòng vây, kết quả lập tức có hơn vạn cường giả xuất hiện chiến đấu vì Trần Thiên Kiệt. Kẻ phản phúc vô thường này giờ chắc chắn hối hận đến mức muốn đập đầu xuống đất. Và giống như hai người đoán, Tống Tường Thụy bây giờ thật sự muốn tát cho mình một cái. Ngươi nói tại sao lúc trước lại lắm lời, lại trêu chọc Trần Thiên Kiệt làm gì? Giờ thì mâu thuẫn giữa Tống gia và Trần gia không còn đường dung hòa. Chờ khi nhân tộc chiến thắng ma tộc, Trần Thiên Kiệt sẽ tha cho hắn sao? Điện chủ. Lúc này, hơn vạn tu sĩ của Tu La Điện đã xông vào giữa đám đông, áp lực lên ba đội ngũ của gia tộc Trần, Thánh Thể Liên Minh và Liệt Diễm Tông giảm đi đáng kể, đồng thời bắt đầu phản kích. Khủy Thám Hoa cùng những người khác thì đến trước mặt Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt nhìn những gương mặt quen thuộc này, có chút xúc động nói, cảm ơn các ngươi đã đến kịp thời như vậy, quả thực là giúp ta đại ân. Ha, điện chủ, sao lại nói những lời xến xúa như vậy chứ? Hỏa nữ Tu La lại khôi phục dáng vẻ nhiệt tình phóng khoáng, tiến đến trước mặt Trần Thiên Kiệt, hơi thở thơm ngát như lan nói,
Nếu ngươi thật sự muốn cảm ơn ta, thì để ta làm điện chủ phu nhân một lần có được không? Không thể làm đại phòng mãi mãi, làm đại phòng một đêm cũng được mà. Khụ. Trần Thiên Kiệt suýt bị nước miếng sặc. Ha ha ha. Khủy Thám Hoa quạt nhẹ chiếc quạt xếp nói, điện chủ, hay là thu hỏa nữ Tu La đi. Ả đàn bà này hàng ngày ở Tu La điện tra tấn mọi người, ai mà thật sự tin lời ả, đụng vào một sợi tóc của ả thôi, ả cũng có thể bẻ gãy tay người đó. Bây giờ huynh đệ chúng ta đối với ả còn sợ hơn hổ đấy. Trần Thiên Kiệt khóc dở cười dở, hỏa nữ Tu La chỉ bề ngoài phóng khoáng nhiệt tình, thích trêu chọc nam nhân để vui thôi, nhưng không phải không biết tự trọng, tán gẫu vài câu với ả còn được. Ai mà thật sự tin lời ả, rồi động tay động chân, tuyệt đối sẽ không có kết quả tốt đẹp. Loại phụ nữ này nhất là hành hạ người ta, đúng là một nữ yêu tinh đích thực. Khủy Thám Hoa. Trần Thiên Kiệt nhìn xung quanh, thấy hơn vạn binh mới của Tu La Điện, nhướng mày nói, mới chỉ qua 1 tháng, sao Tu La Điện lại có quy mô lớn như vậy? Khủy Thám Hoa nhếch mép cười nói, hả, không phải là tài nguyên của Thánh Nhân Cốc tốt hơn sao? Nếu không sao lại nói Thánh Nhân Cốc là một trong 6 đại thế lực của Trung Châu, có nhiều tài nguyên như vậy, còn sợ không thể mở rộng quy mô của Tu La Điện sao? Chỉ mới nửa tháng, Tu La Điện đã mở rộng lên 2 vạn người ở Tây Vực. Tiếp theo nửa tháng nữa, ta dẫn họ đi thử sức với những tà đạo, loại bỏ những kẻ không đủ tư cách, thu hẹp lực lượng từ 2 vạn xuống 1 vạn, vừa có tác dụng luyện binh, vừa giữ lại tinh nhuệ. Trần Thiên Kiệt trong mắt lộ ra một y khâm phục, nói, ta đã biết, giao Tu La Điện cho ngươi chắc chắn là không sai. 1 vạn người này, cảnh giới thế nào? Chương 555. Khủy Thám Hoa nói, tu sĩ Thiên Tôn hơn 3.000 người, tu sĩ Thần Hoàng cảnh hơn 7.000 người. Hơn nữa, còn có 4 vị bán thánh cường giả. Ồ! Trần Thiên Kiệt mắt sáng lên, nói, Tu La Điện còn có bán thánh cường giả, hơn nữa không chỉ một vị. Nếu Quỷ Thám Hoa nói Tu La Điện có một vị bán thánh cường giả, Trần Thiên Kiệt đã biết, dù sao quân chủ Hắc Ám đã gia nhập Tu La Điện. Đằng này Quỷ Thám Hoa lại nói, còn có thêm 3 vị bán thánh. Quân chủ Hắc Ám, ngươi là quen biết, ta không nói nữa. Quỷ Thám Hoa tiếp tục nhếch mép cười nói, nhờ vào nguồn lực dồi dào của Thánh Nhân Cốc và truyền thừa cao cấp thứ 2, ta và Mục Thất đều đột phá đến cảnh giới bán thánh. Thật sao? Trần Thiên Kiệt vẻ mặt vui mừng nói, chúc mừng, chúc mừng. Vậy vị thứ 3 là ai? Quỷ Thám Hoa chỉ vào một đao khách đang gắng sức chém giết trong đám đông. Vị kia tên là Mặt Cuồng Đao, một tay đao pháp đạt đến mức tinh diệu, ta và Mục Thất đều không phải đối thủ của hắn. Thậm chí đối mặt với quân chủ Hắc Ám ở cảnh giới bán thánh đỉnh phong, hắn cũng có thể đấu được vài chiêu, rất lợi hại. Một kẻ hung hãn như vậy. Trần Thiên Kiệt kinh ngạc nói, các ngươi chiêu mộ hắn đến bằng cách nào? Quỷ Thám Hoa nhún vai, nói, ban đầu ta phát hiện hắn, dù ta hứa hẹn thế nào, hắn cũng không chịu hợp tác với Tu La Điện. Nếu không có quân chủ Hắc Ám bảo vệ ta bên cạnh, ta e rằng đã bị hắn chém một nhát rồi. Nhưng khi hắn nghe nói chủ điện của Tu La Điện là ngươi, hắn liền đồng ý. Trần Thiên Kiệt sững sờ nói, nhưng ta không quen biết hắn à. Hắn cũng không quen biết ngươi, Quỷ Thám Hoa nói. Nhưng hắn đã nói, gia tộc của hắn và ma tộc có thù hận sâu đậm, còn Trần gia là tộc cứu thế từ 1 triệu năm trước, lại còn canh giữ bên ngoài Nhất Tuyến Thiên suốt 1 triệu năm. Hắn kính trọng Trần gia, cũng kính trọng ngươi thiếu chủ Trần gia, nên chẳng đưa ra yêu cầu nào, cứ thế gia nhập. Là một hảo hán. Trần Thiên Kiệt vuốt cằm. Nếu đổi thành bán thánh khác, dù gia nhập Vạn Cổ Kiếm Tông, cũng sẽ đưa ra rất nhiều yêu cầu. Nhưng Mặt Cuồng Đao lại, vì Trần gia là anh hùng của tu hành giới, còn Trần Thiên Kiệt là thiếu chủ Trần gia, mà vô oán vô hận gia nhập Tu La Điện. Người như vậy, đủ xúc động, cũng đủ nóng nảy, đáng để kết giao. Chờ chiến tranh này kết thúc, ta nhất định sẽ trò chuyện thật kỹ với Mặt huynh. Trần Thiên Kiệt liếc nhìn Mặt Cuồng Đao, rồi lại nhìn quân chủ Hắc Ám. Quân chủ Hắc Ám không cùng Quỷ Thám Hoa đến trước mặt Trần Thiên Kiệt hàn huyên. Hiển nhiên, hắn vẫn chưa quen với thân phận thuộc hạ của Trần Thiên Kiệt, vừa bước vào chiến trường. Liền vung 2 thanh kiếm xông thẳng về phía bán thánh đỉnh phong Tử Ma, đang dẫn 1 vạn đại quân ma tộc đến. Cũng chỉ có bán thánh đỉnh phong Tử Ma này mới xứng đáng giao chiến với cường giả như quân chủ Hắc Ám, người đã gần thánh nhân chỉ một bước. Quỷ Thám Hoa, Mục Thất, các ngươi trước đi hỗ trợ nhân tộc, ta trước khôi phục khí huyết, lát nữa sẽ tìm các ngươi. Trần Thiên Kiệt vừa rồi khi chiến đấu với Sabula đã bị thương nội tạng không nhỏ, nên nghĩ đến việc khôi phục khí huyết, nâng cao chiến lực rồi nói sau. Không vấn đề. Quỷ Thám Hoa cùng những người khác gật đầu, rồi liền lao vào đám đông. Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, Khôi Lỗi đồng chiếu không đến bên cạnh hộ pháp, còn hắn thì khoanh chân ngồi xuống đất, ý niệm vừa động, tiến vào thế giới thiên thư. Bước vào thế giới thiên thư, Trần Thiên Kiệt trước tiên lấy ra hoàng hồn đang nuốt xuống, khoanh chân ngồi đất, khôi phục khí huyết. Chẳng bao lâu sau,
Hắn lại đứng dậy, để lão dụ đầu mở ra thế giới thiên thư. Chương 556. Vừa rồi trong trận chiến cuối cùng với Sabula, Trần Thiên Kiệt không trực tiếp đánh tan Sabula thành tro bụi, mà giữ lại một hơi thở, chính là để phong ấn linh hồn của hắn vào thiên thư. Đây là một trợ thủ bán thánh đỉnh phong có sẵn. Trần Thiên Kiệt sao có thể lãng phí? Tiểu tử, đây là nơi nào? Ngươi mau thả ta ra, Ma Tôn sẽ không tha cho ngươi. Đối với sự giãy giụa và kêu gào của linh hồn Sabula, Trần Thiên Kiệt lắc đầu, lười để ý. Hắn đã quen rồi, mỗi linh hồn bị phong ấn vào thiên thư, khi gặp hắn, đều sẽ vùng vẫy một phen. Trần Thiên Kiệt búng ngón tay, một hồn đậu bắn ra, hóa thành một con rối kim giáp. Tiếp đó, Trần Thiên Kiệt thi triển tác độ thành binh, bắt đầu luyện hóa linh hồn Sabula. Cùng lúc đó, Trần Thiên Kiệt bắt đầu bước vào cuộc đời Sabula, trải nghiệm những mảnh ký ức của hắn. Đối với cuộc đời Sabula, Trần Thiên Kiệt vẫn rất tò mò. Rốt cuộc trước đây những ký ức 8 đời mà hắn trải qua đều là ký ức của nhân tộc. Rất nhiều trải nghiệm na ná nhau, nhưng ma tộc thì khác. Ma tộc là những sinh vật sống sâu trong tinh hà. Mặc dù trong tầm nhìn của Trần Thiên Kiệt, thời gian dường như đã trôi qua rất lâu, nhưng trong thực tế mới chỉ trôi qua chưa đầy một nén hương. Trần Thiên Kiệt chậm rãi mở mắt, trong mắt đầy vẻ tang thương và lo âu. Chủ nhân. Lão dụ đầu vội vã đón lên, nhíu mày nói, ngươi không sao chứ? Không sao. Trần Thiên Kiệt trầm giọng nói, ta đã trải qua 8 đời ký ức, sao có thể đánh mất bản thân trong một đoạn ký ức này? Chỉ là, ta đã thấy được sự cường đại của ma tộc, cũng như một số kế hoạch của ma tộc trong ký ức của Sabula. Chúng quá mạnh mẽ, tu hành giới có thể chống đỡ được sao? Kế hoạch của bọn họ, Sabula dù không biết toàn bộ, nhưng hắn biết một phần kế hoạch là tộc ma sẽ trước tiên giết hết tất cả thánh nhân Nam Cảnh đang ngăn ở bên ngoài Nhất Tuyến Thiên. Lời này vừa nói ra, Thiết Kiều Sơn lập tức biến sắc. Các thánh nhân của 9 đại thế lực Nam Cảnh và một số cường giả bán ánh đỉnh phong lúc này đều đang chống lại thiên ma từ bên ngoài Nhất Tuyến Thiên. Nếu thiên ma từ bên ngoài đã sớm vạch ra kế hoạch tỉ mỉ nhằm vào họ, thì điều đó chứng tỏ họ đang gặp nguy hiểm lớn. Không biết khi nào sức mạnh tiềm ẩn của tộc ma sẽ bùng phát, và các cường giả thánh nhân của 9 đại thế lực sẽ trở thành những thi thể trôi nổi trong tinh hà. Chuyện này phải nhanh chóng báo cho Trần Thường Tinh họ biết. Trần Thiên Kiệt gật đầu, hắn chắc chắn sẽ báo cho 9 đại thế lực, để 9 đại thế lực thông báo cho các thánh nhân trong tinh hà. Nhưng quan trọng nhất lúc này là Nam Cảnh trước tiên phải vượt qua kiếp nạn trước mắt đã. Trần Thiên Kiệt biến con rối Sabula đã luyện hóa thành công thành hồn đậu, thu vào trong túi, rồi nhìn về phía thiên thư. Lão dụ đầu, mở trang thứ 5 của thiên thư đi. Với thực lực của Trần Thiên Kiệt đối mặt với cường giả bán thánh đỉnh phong của tộc ma, vẫn còn một chút hy vọng chiến thắng. Nhưng nếu đối mặt với cường giả bán thánh đỉnh phong của tộc giao nhân, thì chắc chắn phải chết. Vì đã tiến vào thế giới thiên cư, Trần Thiên Kiệt quyết định trước tiên mở trang thứ 5 đã. Vâng, chủ nhân. Lão dụ đầu gật đầu, rồi nhẹ nhàng vẫy tay. Thiên khư khổng lồ nằm ngang giữa không trung lập tức lật mở. Chẳng bao lâu, nội dung trang thứ 5 của chương thứ 2 liền hiện ra trước mặt Trần Thiên Kiệt. Đạt đến cảnh giới ngũ trọng thiên, mở khóa trang thứ 5 của thiên thư. Trở thành thần đan sư, mở khóa trang thứ 6 của thiên thư. Đó là 2 câu đầu và cuối của trang thứ 5. Trần Thiên Kiệt tiếp tục dời ánh mắt về phía trung tâm của thiên thư. Chỉ thấy trên đó khắc 4 chữ to, Ngũ Cứu Cấm Thuật. Chương 557. Cấm thuật là gì? Trần Thiên Kiệt rất rõ. Thi triển cấm thuật có thể nâng cao thực lực trong thời gian ngắn. Lúc trước ở Thánh Kiếm Tông, Phương Thiến chính là bất chấp phản vệ thi triển cấm thuật nên mới có thể đưa Trần Thiên Kiệt rời đi an toàn. Ở Thánh Nhân Cốc, ông nội của Ngư Tiên Tử vì báo ân cũng thi triển cấm thuật, nhờ vậy mới có thể 1 đánh 3, dành cho Trần Thiên Kiệt một khoảng thời gian vô cùng quan trọng. Chỉ là kết cục của hai người khi thi triển cấm thuật đều rất thảm. Phương Thiến trở về gia tộc, thức tỉnh được huyết mạch tối thượng mới tính là khôi phục. Còn ông nội của Ngư Tiên Tử càng rớt xuống rất nhiều cảnh giới, cả đời này đều không thể bước vào cảnh giới bán thánh, con đường tu hành liền chấm dứt tại đó. Chính vì hậu quả của việc thi triển cấm thuật quá nghiêm trọng, nên những kẻ địch mà Trần Thiên Kiệt gặp phải, rất ít người thi triển cấm thuật. Dĩ nhiên, bản thân cấm thuật cũng rất hiếm. Trong toàn bộ tu hành giới, cũng chỉ có 6 môn cấm thuật. 6 môn cấm thuật này mỗi môn đều có đặc điểm riêng. Có môn có thể tạm thời nâng cao cảnh giới, có môn có thể tăng cường sức mạnh lớn, có môn có thể tăng tốc độ. Trần Thiên Kiệt tiếp tục nhìn xuống, muốn xem cái gọi là Vũ Cứu Cấm Thuật này có thể nâng cao những năng lực nào. Vũ Cứu Cấm Thuật, như tên gọi, lấy ý nghĩa võ đạo cực hạn. Mọi tu hành giả thi triển Vũ Cứu Cấm Thuật có thể tạm thời đạt được khả năng thi triển những võ kỹ mạnh hơn, nhưng các loại cấm thuật đều sẽ phản phệ. Thi triển Vũ Cứu Cấm Thuật sau đó sẽ đối mặt với 2 khả năng, nặng thì bị hủy diệt căn cơ tu hành, cả đời không còn cơ hội đột phá,
nhẹ thì bị trọng thương, tạm thời mất đi khả năng chiến đấu. Sau khi đọc xong giải thích về vũ cứu cấm thuật, đôi mắt của Trần Thiên Kiệt hơi mở to. Môn cấm thuật này không đáng chút nào. Những cấm thuật khác đều có thể nâng cao cảnh giới, nếu không được thì cũng có thể tăng gấp đôi sức mạnh. Sao môn cấm thuật này lại chỉ có thể thi triển những võ kỹ mạnh hơn? Một môn cấm thuật vô dụng như vậy, lại phản phệ còn nghiêm trọng như thế. Lão dụ đầu liếc nhìn biểu cảm của Trần Thiên Kiệt, khóe môi khẽ vểnh lên, lập tức đoán được ý nghĩ của hắn. Lão dụ đầu bước lên phía trước nói, ngươi chẳng phải nghĩ rằng môn cấm thuật này có chút vô dụng sao? Chủ nhân, đừng quên, có lẽ cấm thuật này vô dụng với những tu sĩ khác, nhưng với ngươi thì không. Ngươi là người sở hữu pháp hợp nhất, hãy tưởng tượng xem, nếu ngươi có thể thi triển võ kỹ côn pháp thiên cấp thứ 3 phá quân, kết hợp với pháp hợp nhất, đừng nói là cường giả bán thánh đỉnh phong của ma tộc. Ngay cả cường giả bán thánh đỉnh phong của nhân tộc cũng không phải đối thủ của ngươi đâu. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt đầu tiên khựng lại, sau đó mắt sáng lên. Đúng vậy, hắn sao có thể quên mất điều này? Định vị của thức thứ 2 Hàng Long là thiên cấp trung phẩm, thi triển pháp hợp nhất, có thể phát huy uy lực của võ kỹ thiên cấp thượng phẩm. Còn định vị của thức thứ 3 Phá Quân là thiên cấp thượng phẩm, thi triển pháp hợp nhất, lập tức có thể phát huy uy lực vượt qua phạm trù của võ kỹ thiên địa huyền hoàng. Từ đầu đến cuối, Trần Thiên Kiệt chỉ từng thấy một môn võ kỹ có uy lực vượt qua phạm trù võ kỹ. Đó chính là Hồng Hoang Khất Kiếm của Đại Tổ trưởng. Với thân phận và uy danh của Đại Tổ trưởng, hắn biết rõ võ kỹ vượt qua phạm trù võ kỹ là một tồn tại đáng sợ đến nhường nào. Nếu hắn thực sự có thể thi triển Phá Quân, thì quả thực là vô địch dưới thánh nhân. Hơn nữa, lão dụ đầu tiếp tục nói, Phá Quân chỉ là thức thứ 3, nếu môn côn pháp võ kỹ này còn có thức thứ 4 và thứ 5 thì sao? Ngươi thi triển cấm thuật này có lẽ không thể thi triển thức thứ 5, nhưng nếu có thể thi triển thức thứ 4, uy lực có lẽ còn đáng sợ hơn. Biết đâu có thể một chiến với thánh nhân. Trần Thiên Kiệt gật đầu, quả thật, môn vũ cứu cấm thuật này đích thực có thể coi là cực phẩm trong các cấm thuật. Chương 558. Chỉ là tại sao trong thiên thư lại có những cấm thuật như vậy, Trần Thiên Kiệt vẫn có thể hiểu được. Thiên thư đệ nhị thiên vốn dĩ cần phải gánh chịu nhân quả, thi triển cấm thuật là nhân, phản phệ của cấm thuật là quả. Nếu thiên thứ 2 trực tiếp ban tặng cho Trần Thiên Kiệt những bảo vật không có bất kỳ tác dụng phụ nào, hắn cũng sẽ có chút sợ hãi. Rốt cuộc, những nhân quả không thể phân tích được mới là thứ gây chết người vào những thời khắc quan trọng nhất. Sau khi nắm vững vũ cứu cấm thuật, Trần Thiên Kiệt không đáng lại thêm ở thế giới thiên thư, ý niệm vừa động, thần thức liền trở về nhập vào thân thể. Trần Thiên Kiệt chậm rãi mở mắt, nhưng khi hắn nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, đồng tử bỗng co rút lại. Với sự gia nhập của lực lượng mới từ Tu La Điện, 3 đội quân do gia tộc Trần, Thánh thể Liên minh, Liệt Diễm Tông dẫn đầu, đích thực đã xé toạc vòng vây, nhưng lực lượng chủ lực của nhân tộc do Liên minh Đan Sư, Thiên Nam Thánh Viện, gia tộc Tống, nhà họ Vân, Ngự Thú Tông, gia tộc Long dẫn đầu lại bị quân chủ lực của ma tộc đánh tan. Hàng vạn tu sĩ nhân tộc tan vỡ, từ lực lượng chủ lực vốn đã tập hợp lại, biến thành những đội nhỏ rải rác. Nhân tộc như cát bụi, kẹt giữa khe hở của đại quân ma tộc. Ngoài việc bị tàn sát, còn có thể có kết cục nào khác? Sao lại như vậy? Trần Thiên Kiệt không thể tin được, chỉ trong thời gian ngắn ngủi bế quan, nhân tộc đã thất bại thảm hại như vậy. Trần Thiên Kiệt cẩn thận. Ngay khi Trần Thiên Kiệt còn đang thất thần, giọng nói lo lắng của Trần Thiên Tuyết đột nhiên vang lên. Sắc mặt Trần Thiên Kiệt biến đổi, theo bản năng thi triển ngũ hành thần quang. Tia sáng trắng từ đầu cung phun ra, quét ngang về phía sau. Rầm. Một tiếng nổ lớn. Thông thiên côn bị trực tiếp hất bay, kéo theo Trần Thiên Kiệt cũng bay ra ngoài, như một quả đạn pháo. Phục. Trần Thiên Kiệt vừa mới hồi phục được chút khí huyết, lúc này lại chịu trọng thương. Hơn nữa, Trần Thiên Kiệt có thể cảm nhận rõ ràng, dù bản thân sở hữu ma thần chi thể thất tinh, phòng ngự thân thể kinh người, cũng suýt mất mạng. Trần Thiên Kiệt thoi thóp ngẩng đầu nhìn về phía xa, chỉ thấy một lão nhân mặc áo vải màu tro xám, đang nhìn hắn với ánh mắt đầy hận thù. Trần Thiên Kiệt không nhận ra người này, nhưng ký ức chính đời của hắn lại nhận ra, người này không phải ai khác, chính là Thánh Nhân Cốc đại cốc chủ Nhạc Bất Vi. Khi cái tên này hiện lên trong đầu, đồng tử của Trần Thiên Kiệt chợt co rút lại, không trách được đại quân nhân tộc thất bại nhanh như vậy, hóa ra là do Nhạc Bất Vi ra tay. Một cường giả thánh nhân, cộng hưởng cùng thiên địa, có thể điều động lực lượng của thiên địa, chỉ cần vung tay một cái, đã có thể khiến đại quân nhân tộc tổn thất nặng nề. Trần Thiên Kiệt, chúng ta cuối cùng cũng gặp mặt rồi. Ánh mắt của Nhạc Bất Vi càng thêm hận thù, nghiến răng nói, tất cả đều là vì ngươi, Thánh Nhân Cốc mới diệt vong, khu diệt tông, không đội trời chung. Hôm nay, không chỉ ngươi sẽ chết, mà tất cả các tu sĩ nam cảnh các ngươi cũng phải chết. Nói xong,
Nhạc Bất Vi từng bước tiến lại gần Trần Thiên Kiệt. Những cường giả nhân tộc xung quanh nhìn cảnh này, trong mắt đều lộ vẻ kinh hãi. Một cường giả thánh nhân, ai có thể chống lại? Trần Thiên Kiệt dù may mắn giết được Sabula, nhưng trước mặt Nhạc Bất Vi cũng chỉ là tồn tại như con kiến. Trần Thiên Kiệt! Tiếng kêu thảm thiết của Trần Thiên Tuyết và Lão Thái Quân vang lên. Họ rất muốn xông lên giúp Trần Thiên Kiệt, nhưng lại bị những cường giả ma tộc cuốn lấy, không thể thoát thân. Trần Thiên Kiệt nắm chặt cung thí thần trên tay, đôi mắt hơi nheo lại, đại não vận chuyển nhanh chóng. Trần Thiên Kiệt rất rõ ràng, việc hắn có thể giết được Sabula chỉ là may mắn. Nếu đổi thành cường giả bán thánh đỉnh phong của nhân tộc, hắn chắc chắn sẽ chết. Thậm chí là cường giả bán thánh bình thường của nhân tộc, nếu không dùng ác chủ bài, hắn cũng không phải đối thủ. Vì vậy Trần Thiên Kiệt hoàn toàn không nghĩ đến việc mình nên làm gì để có thể chiến đấu với Nhạc Bất Vi, mà là làm thế nào để thoát khỏi tay Nhạc Bất Vi. Thông Thiên Côn bị Nhạc Bất Vi đánh bay, vũ khí của Trần Thiên Kiệt chỉ còn lại cung thí thần. Ác chủ bài mạnh nhất của hắn chính là lợi dụng vũ cứu ấm thuật, thi triển ra võ kỹ cung pháp thiên cấp thứ 3 phá quân, nên Thông Thiên Côn không còn trong tay. Vậy Trần Thiên Kiệt chỉ có thể lợi dụng vũ cứu cấm thuật thi triển Ngự Thần Tiễn Thuật thức thứ 3. Ngự Thần Tiễn Thuật dù sao cũng do đại tổ trưởng sáng tạo, uy lực của thức thứ 3 tuyệt đối không kém phá quân. Kết hợp dung hợp chi pháp, hẳn là có thể khiến Nhạc Bất Vi có chút e ngại. Chương 559. Sau khi sử dụng tầng thứ 3 của Ngự Thần Tiễn Thuật, hắn lại tế ra khôi lỗi Sabula, còn bản thân thì thi triển xúc địa thành thốn để chạy trốn. Con đường sống duy nhất của hắn là bên ngoài Nhất Tuyến Thiên, chỉ khi tiến vào tinh hà tìm phụ thân, Nhạc Bất Vi mới không dám tùy tiện hành động. Kế hoạch đào tẩu này quả thực là hoàn hảo. Trần Thiên Kiệt cũng quả thực đã làm như vậy. Hắn rất rõ, thời gian hắn trì hoãn càng lâu, khả năng bị Nhạc Bất Vi đánh giết càng lớn. Vì vậy, khi thấy Nhạc Bất Vi đã tiến vào phạm vi 3 trượng trước mặt, Trần Thiên Kiệt bỗng nhiên kéo xuống cung thí thần, làm bộ sắp thi triển vũ cứu cấm thuật. Mặc dù phản vệ của vũ cứu cấm thuật rất đáng sợ, nhưng Trần Thiên Kiệt lúc này không còn quan tâm được nhiều như vậy, không có gì quan trọng hơn việc cứu mạng. Còn sống mới có cơ hội, không sợ hết củi đốt. Hơn nữa, ngay cả khi Lão Thái Quân cùng các cường giả bán thánh khác ở bên cạnh hắn, cũng hoàn toàn không phải đối thủ của Nhạc Bất Vi. Giữa bán thánh và thánh nhân là khoảng cách ngàn núi vạn sông. Vì vậy, Trần Thiên Kiệt nhất định phải trốn thoát vũ cứu cấm thuật. Trần Thiên Kiệt thấp giọng hô trong lòng, sau đó khí thế bắt đầu bùng nổ, tất cả logic của tầng thứ 3 Ngự Thần Tiễn Thuật lập tức trở nên rõ ràng. Phanh, do. Nhưng còn chưa kịp để Trần Thiên Kiệt kéo cung đến trăng tròn, người hắn đã bị Nhạc Bất Vi tát bay ra ngoài. Uy năng của cấm thuật lập tức tan biến. Trần Thiên Kiệt cảm thấy trùng xuống trong lòng. Hắn không ngờ rằng thực lực của cường giả thánh nhân lại khủng khiếp như vậy, thậm chí có thể cưỡng ép chấm dứt cấm thuật. Giờ đây hắn thậm chí không thể thi triển vũ cứu cấm thuật, làm sao có thể trốn thoát được. Suy. Lúc này, thân hình Nhạc Bất Vi lóe lên, xuất hiện sau lưng Trần Thiên Kiệt. Phanh. Một cú đá mạnh, thân thể Trần Thiên Kiệt còn chưa chạm đất đã bị đá bay lên không trung lần nữa. Xoẹt. Thân hình Nhạc Bất Vi trong chớp mắt đã xuất hiện trên không trung. Một cú khuỷu tay đập vào lồng ngực Trần Thiên Kiệt. Thân thể của Trần Thiên Kiệt lập tức như một thiên thạch rơi xuống mặt đất. Xoẹt. Thân hình Nhạc Bất Vi lóe lên, lại xuất hiện sẵn trên mặt đất, đột nhiên nhấc đầu gối lên. Sắc. Con mắt của Trần Thiên Kiệt suýt nữa nổ tung ra khỏi hốc mắt. Dù Trần Thiên Kiệt sở hữu ma thần tri thể thất tinh, cũng không chịu nổi những đòn tấn công liên tiếp từ cường giả thánh nhân. Lúc này toàn thân đã gãy nhiều chỗ, thậm chí đốt sống lưng cũng đứt, giờ muốn bò dậy từ trên mặt đất cũng khó. Đau đớn dữ dội lan tỏa khắp người, Trần Thiên Kiệt vẫn là lần đầu tiên trở nên thảm hại, vô lực như vậy. Trần Thiên Tuyết, Lão Thái Quân, Trần Thường Nhạn cùng những người khác khóc đến sướt mướt. Khủy Thám Hoa, Mục Thất cùng những người khác điên cuồng lao về phía Trần Thiên Kiệt, nhưng lại bị tử ma bao vây, hoàn toàn không thể tiếp cận được Trần Thiên Kiệt. Nhạc Bất Vi khinh miệt nhìn thiếu niên dưới chân, lạnh lùng nói, chỉ dựa vào một con kiến hôi như ngươi, cũng xứng để diệt trừ thánh nhân cốc của ta. Tất cả đệ tử trong tông môn ta, hàng ngàn mạng người, hôm nay là lúc để dùng máu của ngươi để tế. Nói xong, Nhạc Bất Vi rút kiếm ra với một tiếng xoảng, muốn giết Trần Thiên Kiệt thì quá dễ dàng, nhưng hắn muốn tra tấn Trần Thiên Kiệt, để Trần Thiên Kiệt đau khổ rồi mới chết, nếu không chẳng phải là quá rẻ cho tên nhóc này sao? Mà giờ đã đến lúc kết thúc rồi. Ngay khi Nhạc Bất Vi nảy ý định giết người, đột nhiên trên bầu trời mây biển cuộn trào, dị tượng sinh sôi, mơ hồ có tiếng rồng gầm. Một luồng điềm lành hiện ra từ trên không. Tất cả mọi người đều ngẩng đầu nhìn lên bầu trời. Nhạc Bất Vi cũng không ngoại lệ. Trời giáng điềm lành, có thánh nhân xuất thế. Nhạc Bất Vi nhíu mày nói, nam cảnh trừ Viên Hồng Ba,
Tất cả thánh nhân đều ở trong tinh hà, còn ai nữa đã đột phá cảnh giới thánh nhân? Phù. Trên bầu trời đột nhiên xuất hiện một tiếng nổ vang, một đạo lưu quang như tia chớp lao tới. Ánh mắt của tất cả mọi người đều đổ dồn về phía đó, khí tức của thánh nhân chính là từ đạo lưu quang đó tỏa ra. Người này là ai? Phù. Rất nhanh, vị thánh nhân vừa mới tấn thăng đã xuất hiện trước mặt Nhạc Bất Vi. Hắn nho nhã tuấn tú, ánh mắt kiên định trong trẻo, đưa tay chỉ về phía Trần Thiên Kiệt. Hắn là cháu ta, ngươi không được giết. Chương 560, khi Trần Thượng Ích với tư cách là thánh nhân xuất hiện trên chiến trường, toàn bộ phe nhân tộc đều sôi sục. Dù Trần Thượng Ích tự giam mình vẽ đường giới hạn trong 20 năm, nhưng khi nhà Trần và Thần Vũ Tông huyết chiến, Trần Thượng Ích đã nổi danh khắp Nam Cảnh nhờ phương pháp dung hợp và cảnh giới bát trọng thiên hùng mạnh. Rất nhiều người đã từng nhìn thấy chân dung của y. Ai cũng không ngờ rằng, vào lúc Nam Cảnh nguy cấp nhất, Trần Thượng Ích, người con trai thứ ba của nhà Trần, lại thành công đạt tới cảnh giới thánh nhân. Nam Cảnh có hy vọng rồi. Chỉ cần Trần Thượng Ích có thể chặn đứng Nhạc Bất Vi, nhân tộc chưa chắc đã thua trước ma tộc. Đây là cơ hội cuối cùng, cũng là cơ hội duy nhất của nhân tộc. Tam đệ, lão Thái Quân nhìn Trần Thượng Ích, không khỏi rơi lệ. Nếu không phải Trần Thượng Ích đến kịp thời, Trần Thiên Kiệt gần như chắc chắn phải chết. Khi Trần Thiên Kiệt mới đến Ngự Ma Thành đã từng nói, Trần Thượng Ích đã tiến vào bí cảnh của gia tộc và không trở ra. Giờ nghĩ lại, có lẽ Trần Thượng Ích đã thức tỉnh huyết mạch tối thượng, nên mới có thể đạt tới cảnh giới thánh nhân. Trần Thiên Tuyết thức tỉnh huyết mạch tối thượng, một bước từ Thiên Tôn Vương lên bán thánh. Trần Thượng Ích có tu vi thần hoàn cảnh bát trọng thiên, thức tỉnh huyết mạch tối thượng và đạt tới cảnh giới thánh nhân cũng là điều hợp lý. Trần Thượng Ích. Nhạc Bất Vi nhìn người đàn ông trước mặt với đôi mắt trong sáng, hơi nheo mắt lại nói, không ngờ, ngoài lão gia nhà Trần mất tích và Trần Thường Tinh Đạp trên tinh hà, nhà Trần lại xuất hiện thêm một thánh nhân nữa. Một gia đình 3 thánh nhân, gia tộc như vậy ở Nam Cảnh không thể coi là thế lực yếu kém, thậm chí có thể xếp vào top 5. Chỉ tiếc, các ngươi nhà Trần không có cơ hội trỗi dậy nữa đâu. Hôm nay cả Nam Cảnh đều phải diệt vong theo. Việc nhà họ Trần có diệt hay không, ngươi nói không tính. Việc Nam Cảnh có diệt hay không, ngươi càng nói không tính. Trần Thường Ích thấp giọng quát một tiếng, tầng thứ 3 của thiên địa tri lực bùng lên, thân hình lóe lên lao về phía Nhạc Bất Vi. Nhạc Bất Vi nheo mắt, hừ lạnh một tiếng, khẽ nghiêng người đã tránh được công kích của Trần Thường Ích. Chỉ là sau khi Trần Thường Ích lướt qua bên người Nhạc Bất Vi, hắn không hề dừng lại, trực tiếp ôm lấy thân thể Trần Thiên Kiệt hướng xa bay đi, muốn làm ta phân tâm. Trong mắt Nhạc Bất Vi lộ ra vẻ không vui, hóa ra Trần Thường Ích vốn không có ý định tấn công hắn, ý đồ thực sự là để cứu Trần Thiên Kiệt. Làm việc gì cũng phải động não. Trần Thường Ích thản nhiên nói, ta muốn cứu Trần Thiên Kiệt ngươi không nhìn ra, người khác dùng ngươi làm dao cũng không nhìn ra. Ai dùng ta làm công cụ? Nhạc Bất Vi hừ lạnh nói, Trần Thường Ích, mưu đồ của ta, ngươi một hậu bối, sao có thể hiểu được? Ngươi đã trở thành thánh nhân, vậy để ta xem, ngươi cái thánh nhân thành tựu nhờ huyết mạch gia tộc này, rốt cuộc có bản lĩnh gì? Lời nói vừa dứt, Nhạc Bất Vi phóng lên trời. Trần Thường Ích đặt tay lên eo sau của Trần Thiên Kiệt, lực lượng thiên địa rót vào cơ thể, chữa lành cột sống bị gãy của Trần Thiên Kiệt. Thiên Kiệt, việc dưới mặt đất giao cho ngươi, ta đi giải quyết Nhạc Bất Vi. Tiểu thúc cẩn thận. Trần Thiên Kiệt lo lắng nói, yên tâm. Trần Thường Ích mỉm cười nhẹ, rồi ngẩng đầu nhìn Nhạc Bất Vi trên bầu trời. Ý niệm vừa động, như một thanh kiếm xanh phá tan bầu trời. Đến khi Trần Thường Ích và Nhạc Bất Vi hai vị thánh nhân lên trời so tài, quân đội nhân tộc và quân đội ma tộc dưới mặt đất lại tiếp tục chém giết. Sau một cuộc tàn sát của Nhạc Bất Vi, quân đội nhân tộc rơi vào tình thế tuyệt đối bất lợi. Đầu tiên là đại bộ đội bị chia cắt, trở thành những đội quân nhỏ lẻ, chỉ có thể bị quân đội ma tộc tấn công từng người. Thứ hai, cường giả bán thánh của nhân tộc bị Nhạc Bất Vi dễ dàng giết chết 6-7 người. Ban đầu, cường giả bán thánh của nhân tộc vẫn còn có thể gắng sức so tài với cường giả bán thánh của ma tộc, nhưng giờ đây lại gặp tổn thất lớn về số lượng. Cán cân chiến thắng của trận đại chiến này đã hoàn toàn nghiêng về phía ma tộc. Chương 561. May mắn thay, Trần Thường Ích đã dùng tầng thứ 3 của thiên địa chi lực giúp Trần Thiên Kiệt khôi phục lại cuộc sống. Tình hình tuy xấu, nhưng vẫn chưa đến mức không thể cứu vãn. Điện chủ, Vương Định Sơn lúc này chạy vội tới, đưa cho Trần Thiên Kiệt một bình sứ. Trần Thiên Kiệt mở ra xem, hóa ra là 3 viên hoàng hồn đan. Hắn thưởng thức nhìn Vương Định Sơn một cái. Trước đây khi còn ở Thánh Nhân Cốc, Trần Thiên Kiệt đã cảm thấy Vương Định Sơn có thể được bồi dưỡng trọng điểm. Dù thiên phú tu hành không được tốt, cũng có thể làm quản lý cốt cán của Tu La Điện. Bởi vì quản lý cần có tầm nhìn, có đầu óc. Viên hồng ba tu vi thì rất cao, nhưng một vị lãnh đạo không có đầu óc, suýt chút nữa đã khiến đại quân Nam Cảnh bị diệt vong.
Trần Thiên Kiệt đổ hoàng hồn đan ra nuốt vào bụng, sau đó vận chuyển vạn cổ đan kinh, luyện hóa dược hiệu trong đan dược, khí huyết trong cơ thể lập tức hồi phục được 2-3 phần. Dù hoàng hồn đan là thánh dược chữa thương cấp 9, nhưng vết thương trên người Trần Thiên Kiệt đều là nội thương, hơn nữa là do cường giả thánh nhân Nhạc Bất Vi gây ra, không thể hoàn toàn khôi phục chỉ bằng 3 viên hoàng hồn đan. Tuy nhiên, có được 2-3 phần khí huyết này, đối với Trần Thiên Kiệt cũng đã đủ. Phanh. Trần Thiên Kiệt búng ngón tay, khôi lỗi đồng chiếu không xuất hiện, ở lại bên cạnh Trần Thiên Kiệt hộ pháp. Trần Thiên Kiệt lật cổ tay, trước tiên thu Thông Thiên Côn về bên mình, sau đó tháo cung thí thần xuống, bắt đầu kéo cung bắn tên, gặt hái sinh mạng của những hồng ma cao cấp. Hắn bị thương nặng, không thích hợp di chuyển, liền để khôi lỗi đồng chiếu không cõng hắn, xuyên qua đám đông. Mọi người đừng hoảng, đừng náo loạn, nghe ta chỉ huy. Tất cả tu sĩ nhân tộc, tạm thời đừng quan tâm mình là thành viên đội nào, trước tiên hãy hợp nhất với các tu sĩ nhân tộc gần đó, càng gần càng tốt. Trần Thiên Kiệt xuyên hành giữa đám đông, phát hiện ra một tình trạng hỗn loạn. Khi quân chủ lực của nhân tộc bị đánh tan, những người này muốn tìm về đội ngũ của mình, nhưng quân chủ lực đã bị xáo trộn quá mức. Việc họ muốn hội hợp với đội ngũ của mình trên chiến trường hỗn loạn như thế này, hiển nhiên có tỷ lệ tử vong cao hơn nhiều so với tỷ lệ thành công. Nếu tình hình là như vậy, chi bằng để những người này liên minh ngay lập tức, trước tiên khuếch đại sức mạnh rồi hãy nói sau. Nếu không từng nhóm nhỏ bị liên tục tiêu diệt, chẳng bao lâu quân chủ lực nhân tộc sẽ bị diệt vong hoàn toàn. So với quân chủ lực nhân tộc bị đánh tan, 3 đội ngũ của nhà họ Trần đã giết ra khỏi vòng vây với sự giúp đỡ của Tu La Điện. Chỉ là giờ đây, việc giết ra khỏi vòng vây đã không còn ý nghĩa gì nữa, bởi vì mọi thứ đã không thể tiến hành theo kế hoạch ban đầu. Điện chủ, tiếp theo chúng ta làm gì? Vương Định Sơn chớp mắt hỏi bên cạnh. Trần Thiên Kiệt trầm giọng nói, đến lúc mở kế hoạch săn lùng rồi. Kế hoạch săn lùng? Vương Định Sơn sững sờ, hỏi, ý là gì? Trần Thiên Kiệt lạnh lùng nói, chỉ cần có thể giết hết tất cả cường giả bán thánh của ma tộc, nhân tộc tự nhiên sẽ giành được thắng lợi hoàn toàn. Kế hoạch của Trần Thiên Kiệt nghe trong tay Vương Định Sơn là vô cùng điên rồ. Bởi vì cường giả bán thánh của ma tộc ít nhất cũng có hơn 30 người, thân thể mang thương tích của Trần Thiên Kiệt, muốn giúp nhân tộc diệt trừ hơn 30 cường giả bán thánh này khó khăn hơn cả Đăng Thiên. Huống hồ trong số hơn 30 cường giả bán thánh này, còn bao gồm 4 cường giả bán thánh đỉnh phong. Ngoài việc Trần Thiên Kiệt đã giết Sabula, 4 cường giả bán thánh đỉnh phong còn lại vẫn đang giao chiến ác liệt với nhân tộc. Đi! Trần Thiên Kiệt vỗ vai khôi lỗi đồng chiếu không, để khôi lỗi đồng chiếu không thả mình xuống, sau đó lại để nó giết vào đám đông cùng nhân tộc chiến đấu. Trần Thiên Kiệt cầm trong tay Thông Thiên Côn, bắt đầu lựa chọn mục tiêu mà mình muốn tiêu diệt. Ánh mắt của hắn trước tiên dừng lại ở Trương Thương Lãng. Chương 562. Trương Thương Lãng là phó minh chủ của Liên minh đan sư, trữ vật giới, chỉ bên trong chứa đựng đan dược tất nhiên là lấy vô tận, dùng không hết. Đối thủ của hắn là một kẻ hung thần ác sát tứ dịch tử ma. Trương Thương Lãng là tông sư đan đạo, không giỏi chiến đấu, nên khi đối đầu với cường giả bán thánh của ma tộc, thường xuyên rơi vào thế bất lợi. Nếu không phải vì hắn có lượng lớn đan dược, lúc thì nhờ đan dược tăng cường sức mạnh, lúc thì tăng cường tốc độ, lúc thì khôi phục khí huyết, lúc thì khôi phục linh lực, hắn đã sớm chết dưới tay tứ dịch tử ma sở hữu cảnh giới bán thánh rồi. Chỉ là Trương Thương Lãng hiếm khi chiến đấu, lúc này đã tỏ ra thở dốc, nếu tiếp tục chống đỡ, chắc chắn sẽ chết. Hắn cũng không sợ đánh thêm vài trận với đối phương, chỉ là thiên ma huyễn thuật của tử ma, khiến cho Trương Thương Lãng sống sót vô cùng khó khăn. Trương đại sư! Trần Thiên Kiệt đột nhiên quát lớn, nói, nhanh tránh sang một bên. Trương Thương Lãng hơi sững sờ, nhìn Trần Thiên Kiệt một cái, tuy không biết Trần Thiên Kiệt muốn làm gì, nhưng vẫn rất nghe lời, vội vàng lùi về phía sau. Trần Thiên Kiệt cao giơ Thông Thiên Côn trong tay, ánh sáng trắng từ đầu côn bắn ra, rồi xé tòa không gian, đánh về phía tứ dực tử ma. Vù! Tứ dực tử ma theo bản năng muốn dùng 4 cánh chống đỡ ngũ hành thần quang, ai ngờ khi ngũ hành thần quang rơi lên cánh, tứ dực tử ma cùng với cánh và người bị Trần Thiên Kiệt một cung đánh chết ngay tại chỗ, ngã vào vũng máu. Trần Thiên Kiệt tuy không tiện vận động nhiều, nhưng đứng tại chỗ giải phóng võ kỹ vẫn có thể làm được, huống chi ngũ hành thần quang không tính là võ kỹ, chỉ là Trần Thiên Kiệt đơn thuần dùng linh lực thi triển ra mà thôi. Trần thiếu chủ, quả thật quá đạm kích ngài rồi. Nhìn rắc rối mà mình nửa ngày cũng không giải quyết được, Trần Thiên Kiệt lại dễ dàng giúp giải quyết. Trương Thương Lãng mừng rỡ vô cùng. Hắn nhanh bước chạy đến trước mặt Trần Thiên Kiệt, nhiệt tình chắp tay với Trần Thiên Kiệt nói, ơn cứu mạng của Trần thiếu chủ, Trương mỗ nhất định sẽ báo đáp sau. Ai da, vậy đừng để hôm khác nữa đi. Trần Thiên Kiệt quét mắt, nhìn chiếc nhẫn chữ vật trên ngón tay Trương Thương Lãng, nhướng mày nói, Thiên Nguyên đan đủ dùng chứ?
đủ dùng chứ? Trương Thương Lãng đáp, có hơn 100 viên đấy. Hơn 100 viên? Trần Thiên Kiệt trợn mắt, hơn 100 viên thiên nguyên đan, chẳng phải có thể cung cấp nguồn linh lực dồi dào và cơ hội thi triển ngũ hành thần quang liên tục sao? Trương đại sư, tiếp theo ngươi đừng đi đâu nữa, cứ ở bên cạnh ta đi. Trần Thiên Kiệt cười tô toét nói, ta phụ trách giết những cường giả bán thánh, ngươi phụ trách cung cấp đan dược, được chứ? Giết những cường giả bán thánh. Nghe 5 chữ này, Trương Thương Lãng sáng mắt nói, Trần thiếu chủ chẳng lẽ muốn nhắm vào tất cả tử ma của ma tộc sao? Đúng vậy. Trần Thiên Kiệt khẽ cong môi nói, ngươi thấy thế nào? Không thể từ chối. Trương Thương Lãng nghĩ đến việc nếu hôm nay có thể liên thủ với Trần Thiên Kiệt, viết lại vận mệnh của nhân tộc Nam Cảnh, thì đó sẽ là một dấu ấn đậm nét trong sử sách. Cơ hội tốt như vậy, sao hắn có thể bỏ lỡ? Mặc dù Trần Thiên Kiệt bị thương nặng, nhưng Trương Thương Lãng cảm thấy ở bên cạnh Trần Thiên Kiệt an toàn hơn nhiều so với việc đơn độc chiến đấu. Trần thiếu chủ, bất kể ngươi muốn loại đan dược nào, ta đều có thể cung cấp vô điều kiện. Trương Thương Lãng vỗ ngực đảm bảo, rất tốt. Trần Thiên Kiệt cười tơi toét, sau đó bắt đầu nhìn xung quanh, tìm kiếm mục tiêu tiếp theo. Trần Thiên Tuyết, với tư cách là cường giả bán thành mới đột phá không lâu, lúc này cũng đang ở thế bất lợi, duy trì được sự bất bại hoàn toàn nhờ huyết mạch thần thông mạnh mẽ, thực tế là luôn ở thế yếu. Tỷ, nhường ta một chút. Trần Thiên Kiệt lớn tiếng gọi về phía Trần Thiên Tuyết. Chương 563. Trần Thiên Tuyết trước tiên khựng lại, sau đó liếc nhìn Trần Thiên Kiệt, lập tức hiểu ý, thân hình lóe lên nhường đường. Trần Thiên Kiệt lập tức cầm trong tay Thông Thiên Côn, nuốt Thiên Nguyên Đan, rót vào linh khí tam thuộc tính, thi triển ngũ hành thần quang. Ông, một chùm năng lượng trắng từ đầu côn bắn ra. Trần Thiên Kiệt vung Thông Thiên Côn, điều khiển chùm sáng trắng hung hãn, đánh về phía tứ dực tử ma đang giao chiến với Trần Thiên Tuyết. Một tiếng nổ lớn, tứ dực tử ma trực tiếp nổ thành một màn sương máu. Trương Thương Lãng mắt sáng lên, nói, Trần thiếu chủ, ngài thật lợi hại, tiếp nữa, tiếp nữa, tiếp nữa, tiếp nữa, tiếp nữa. Trần Thiên Kiệt đưa tay ra nói, Trương phó minh chủ, đừng keo kiệt, lấy từng viên một, trực tiếp lấy cho ta 10 viên thiên nguyên đan đi. 10 viên sao? Trương Thương Lãng không ngờ Trần Thiên Kiệt đột nhiên muốn nhiều như vậy, lập tức có chút sót của, nhưng nghĩ đến tầm quan trọng của Trần Thiên Kiệt trong trận chiến này, và việc mình sắp cùng Trần Thiên Kiệt lưu danh sử sách, liền cắn răng. Một hơi lấy ra 20 viên đặt vào lòng bàn tay Trần Thiên Kiệt. Trần thiếu chủ, ngài cố lên. Dạ. Trần Thiên Kiệt chép miệng nói, Trương phó minh chủ, ngươi đã đưa ta nhiều thiên nguyên đan như vậy rồi, vậy thì sao không cho ta luôn cả đan phương của thiên nguyên đan đi? Điều này tuyệt đối không được. Trương Thương Lãng như bị giẫm phải đuôi, lập tức nhảy từ trên mặt đất lên. Được rồi, ta chỉ đùa thôi. Trần Thiên Kiệt tùy ý thăm dò Trương Thương Lãng một câu, sau đó cười nhạt, vẫy tay không còn thảo luận về chuyện này nữa. Trần Thiên Kiệt nhét một viên thiên nguyên đan vào miệng, thu hết những viên còn lại, rồi tiếp tục tìm kiếm mục tiêu. Với tam thuộc tính linh khí và ma thần chi thể thất tinh của Trần Thiên Kiệt, ngũ hành thần quang triển khai quả nhiên có uy năng không nhỏ, dưới sự phối hợp của Trần Thiên Kiệt và Trương Thương Lãng. Rất nhanh Trần Thiên Kiệt liền lần lượt giúp Long Vân Hải, Mục Dụ Phong, Vân Thanh Ti, Thiết Trấn Sơn, Kiếm Hoán Y và những người khác giết chết tứ dực tử ma đang giao chiến với họ. Chỉ có Tống Tường Thụy bị hai tứ dực tử ma áp đến mức sắp không thở được. Trần Thiên Kiệt và Trương Thương Lãng lại như không thấy gì. Tống Tường Thụy nghiến răng, lại càng không dám mở miệng cầu xin. Lúc này, khi Trần Thiên Kiệt điên cuồng săn giết cường giả bán thánh trong ma tộc, hành động của hắn rất nhanh đã hoàn toàn chọc giận những tử ma còn sống. Vị bán thánh đỉnh phong tử ma đang giao chiến với lão thái quân, ném ánh mắt âm u về phía Trần Thiên Kiệt, trong mắt tràn đầy sát ý. Tất cả vương tộc, trước tiên diệt trừ Trần Thiên Kiệt. Vị bán thánh đỉnh phong tử ma kia gầm thét giận dữ. Một số cường giả tứ dực tử ma đang tàn sát nhân tộc trong đám đông, nghe thấy mệnh lệnh, liền đồng loạt ném ánh mắt về phía Trần Thiên Kiệt. Sau một cuộc tàn sát của Nhạc Bất Vi, số cường giả bán thánh của nhân tộc đã giảm đi rất nhiều, ma tộc lại có thêm ít nhất 10 cường giả bán thánh. Theo một tiếng lệnh của vị bán thánh đỉnh phong tử ma kia, 10 cường giả bán thánh tứ dực tử ma thừa thêm lập tức điên cuồng xông về phía Trần Thiên Kiệt. Tốc độ của chúng nhanh đến cực điểm, cũng điên cuồng đến cực điểm. Chúng không phải kẻ ngốc, đương nhiên nhìn ra gã bị thương nặng này đang lợi dụng những tuyệt kỹ mạnh mẽ để săn giết vương tộc từ xa. Vì vậy chúng phải liên thủ lại, trước tiên giết Trần Thiên Kiệt, rồi nói sau. Thiên Kiệt cẩn thận. Trần thiếu chủ. Chứng kiến cảnh tượng này, xung quanh lập tức vang lên từng đợt tiếng kinh hô lo lắng. Trương Thương Lãng cũng biến sắc, vốn định trốn sau lưng Trần Thiên Kiệt, nhưng lại cảm thấy như vậy làm mất mặt Liên Minh đan sư cùng phong thái của một đan đạo tông sư, nên lập tức cắn răng đứng trước mặt Trần Thiên Kiệt, lạnh giọng nói: Yên tâm đi Trần thiếu chủ, ta sẽ bảo vệ ngươi.
Chương 564. Vô, Trần Thiên Kiệt khẽ nhếch môi, không ngờ Trương đại sư phái thủ thành này lại có máu nóng và nghĩa khí như vậy. Ban đầu Trần Thiên Kiệt còn định lừa công thức Thiên Nguyên Đan từ Chương Thương Lãng, giờ xem ra có chút khó xử rồi. Được rồi, Trương đại sư, ngươi giỏi luyện đan thì cứ tiếp tục luyện đan đi, việc đánh nhau cứ giao cho ta. Trần Thiên Kiệt vỗ vai Chương Thương Lãng. Trương Thương Lãng cau mày nói, nhưng người đã bị thương rồi. Yên tâm. Trần Thiên Kiệt khẽ nhếch môi, búng ngón tay, một hồn đậu lập tức hóa thành một con rối giáp vàng. Chính là khôi lỗi Sabula. Khi con rối xuất hiện, tất cả cường giả nhân tộc trong trường đều lộ vẻ kinh ngạc. Bởi vì trên người con rối này lại tỏa ra khí tức bán thánh đỉnh phong. Trần Thiên Kiệt lại có bảo vật loại này trong tay. Tại sao hắn không lấy ra sớm hơn? Hay là hắn vừa mới luyện chế nó bằng cổ thuật luyện rối? Đi. Lúc này, 10 tứ dực tử ma kia đã xông đến gần. Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, khôi lỗi Sabula lập tức lao vào đám tứ dực tử ma. Trần Thiên Kiệt cầm trong tay Thông Thiên Côn, nuốt một viên Thiên Nguyên Đan, dồn lượng lớn linh lực tam thuộc tính vào Thông Thiên Côn, ngưng tụ ngũ hành thần quang. Bất luận tứ dực tử ma nào vượt qua khôi lỗi Sabula, Trần Thiên Kiệt đều có thể nghiền nát chúng thành tro bụi ngay lập tức. Chết! Dự đoán của Trần Thiên Kiệt không sai. Sau khi khôi lỗi Sabula xé nát 5 tứ dực tử ma, quả nhiên có 2 tứ dực tử ma vượt qua phòng tuyến của khôi lỗi Sabula, xông về phía Trần Thiên Kiệt. Rơi xuống cho ta. Trần Thiên Kiệt nheo mắt, gầm lên một tiếng, một đạo quang mang trắng quét ngang. 2 tứ dực tử ma kia thậm chí không có cơ hội né tránh, đã bị Trần Thiên Kiệt chém ngang eo. Phanh! Đồng thời, con rối Sabula hùng mạnh vô song cũng đã xé nát 3 con tứ dực tử ma còn lại, khiến 10 con tứ dực tử ma dư thừa ngã xuống. Chứng kiến cảnh này, xung quanh vang lên từng đợt tiếng kinh hô. Trần Thiên Kiệt, một kẻ bệnh nặng, lại có thể cân bằng được số lượng cường giả giữa nhân tộc và ma tộc chỉ bằng một con rối. Hiện tại, số lượng bán thánh của cả hai bên hoàn toàn cân bằng. Hơn nữa, với sự hiện diện của Trần Thiên Kiệt và con rối giáp vàng kia, chiến lực của cường giả đỉnh phong nhân tộc lại càng mạnh hơn. Đi! Theo 10 con tứ dực tử ma bị diệt, Trần Thiên Kiệt đưa tay chỉ một hướng, con rối Sabula lập tức lao về phía Lão Thái Quân, giúp Lão Thái Quân cùng đối phó với cường giả bán thánh đỉnh phong kia. Chỉ cần Lão Thái Quân có thể giải phóng bản thân, ưu thế sẽ nhanh chóng được khuếch đại như hiệu ứng tuyết lăng. Đồng thời, Trần Thiên Kiệt tiếp tục nuốt Thiên Nguyên Đan, ủ ấp ngũ hành thần quang, bắt đầu lựa chọn đối tượng săn mồi tiếp theo. Dưới sự phối hợp hoàn hảo của Trần Thiên Kiệt và Chương Thương Lãng, rất nhanh lại có thêm 3 con tứ dực tử ma bỏ mạng dưới ngũ hành thần quang. Ưu thế của nhân tộc không ngừng được mở rộng, những đội quân tản mát vốn chỉ có thể bị tàn sát cũng bắt đầu tập hợp lại dưới sự giúp đỡ của cường giả bán thánh nhân tộc. Tên tiểu quỷ, ngươi thật đáng chết! Và ngay lúc này, một tiếng gầm giận dữ đột nhiên từ trên trời rơi xuống. Tất cả mọi người đều vô thức ngước nhìn lên bầu trời, sau đó lộ vẻ kinh hãi. Chỉ thấy Tử Ma Vương với đôi sừng mọc trên đầu, 6 cánh mọc sau lưng, bỗng nhiên xách đầu của Viên Hồng Ba lao xuống. Cuộc chiến giữa hai vị thánh nhân đã kết thúc, Viên Hồng Ba thân tử đạo tiêu. Vậy thì còn ai có thể ngăn cản Tử Ma Vương Tác Triết Nhĩ của cảnh giới thánh nhân? Hơn nữa, rõ ràng Trần Thiên Kiệt đã giết quá nhiều tứ dực tử ma. Ác Triết Nhĩ sau khi giết Viên Hồng Ba chính là nhằm thẳng vào Trần Thiên Kiệt. Chương 565. Vừa cảm nhận được khí tức của thánh nhân trên không, Trần Thiên Kiệt cũng giật mình. Hắn không ngờ Viên Hồng Ba không chỉ làm người không được, chiến lực cũng không được. Rõ ràng khi Ngự Ma Thành còn ở đó, đã giao chiến với Tác Triết Nhĩ suốt mấy ngày. Sao hôm nay lúc sinh tử quyết đấu lại phế vật như vậy? Huống chi là giết được ma vương 6 cánh. Ít nhất cũng nên gắng gượng thêm một lát chứ. Trần Thiên Kiệt vừa nãy bị Nhạc Bất Vi đánh đến không có sức phản kháng. Tác Triết Nhĩ cũng là tường giả thánh nhân. Trần Thiên Kiệt vẫn không có khả năng phản công. Không đúng. Đột nhiên, Trần Thiên Kiệt nheo mắt. Hắn nhạy bén nhận ra, tốc độ của Tác Triết Nhĩ không nhanh bằng cường giả thánh nhân. Toàn thân là máu. Hiển nhiên, vì giết Viên Hồng Ba, hắn cũng phải trả một cái giá rất đắt. Lúc này e rằng ngay cả 3 thành thực lực đỉnh phong cũng không phát huy được. Thiên Kiệt, Tác Triết Nhĩ bị thương nặng rồi. Lúc này không chỉ Trần Thiên Kiệt nhìn ra được điều này, Lão Thái Quân cùng những người khác cũng đều nhìn ra. Lão Thái Quân bẻ con rối giáp kim chặn bán thánh đỉnh phong tử ma, bản thân thì cầm trượng đầu rồng, nhanh chóng hướng về phía Trần Thiên Kiệt lao tới. Một Dụ Phong và Long Vân Hải cũng nhanh chóng xông đến. Trần Thiên Kiệt vì muốn thu hẹp khoảng cách giữa nhân tộc và ma tộc, trong tình trạng trọng thương vẫn còn giúp họ suy yếu sức mạnh ma tộc. Lúc này Trần Thiên Kiệt gặp nguy hiểm, họ sao có thể bỏ mặc được? Người nhóm lửa cho người khác, không thể để họ đóng băng trong gió tuyết. Phanh. Tuy nhiên, tốc độ của mọi người dù sao vẫn chậm hơn một chút.
Tác Triết Nhĩ dùng tay trái kẹp đầu của Viên Hồng Ba, tay phải nắm đấm nặng nề đập vào người Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt vốn đã trọng thương, bị nắm đấm này đập vào ngực, xương ức vỡ vụn, toàn thân trở nên yếu ớt, một ngụm máu tươi phun ra, thân thể sụi lơ xuống đất. Trần thiếu chủ, Trương Thương Lãng sắc mặt hơi đổi, vội vàng đến bên cạnh Trần Thiên Kiệt, hoảng hốt lấy ra một lượng lớn hoàng hồn đang nhét vào miệng Trần Thiên Kiệt. Đồng thời, lão Thái Quân cùng những người khác cũng đã giết đến gần Tác Triết Nhĩ. Mấy người không dám chủ quan, lần lượt thi triển ra những lá bài tẩy mạnh nhất của mình, muốn ngăn cản Tác Triết Nhĩ. Dù không thể giết được Tác Triết Nhĩ, nhưng có thể gây thương tổn cho y cũng được, bởi vì Tác Triết Nhĩ dù sao cũng đã trọng thương, không còn là một cường giả thánh nhân có thể vung tay hủy thiên diệt địa nữa. Chỉ là mấy người vẫn còn xem thường khoảng cách quá lớn giữa thánh nhân và bán thánh. Dù Tác Triết Nhĩ trọng thương, chỉ có thể phát huy ra 3 thành thực lực, cũng không phải là những người này có thể đối phó được. Cút đi. Tác Triết Nhĩ chỉ khẽ động thân hình, tầng thứ 3 của thiên địa tri lực trực tiếp đẩy lùi, bao gồm cả lão Thái Quân, vị bán thánh đỉnh phong này. Tất cả mọi người đều bị hất văng đi, như những quả đạn pháo, rồi nặng nề đập xuống đất. Một ngụm máu tươi phun ra, mặt tái mét. Trần Thiên Kiệt, ngươi giết các vương tộc của ta, ta sẽ dùng mạng sống của ngươi để tế cho họ. Tác Triết Nhĩ gầm lên một tiếng, trực tiếp ném đầu Viên Hồng Ba đi, rung động 6 cánh lao về phía Trần Thiên Kiệt, tay phải lật lên, một thanh bảo kiếm đã nằm trong lòng bàn tay, nhanh như chớp đâm về phía tim Trần Thiên Kiệt. Thiên Kiệt, cẩn thận. Thấy cảnh này, lão Thái Quân cùng những người khác đều tức giận đến nghiến răng. Họ nhiều người như vậy, cũng không thể chặn được Tác Triết Nhĩ. Trần Thiên Kiệt trọng thương sao có thể chống đỡ được. Nhìn Tác Triết Nhĩ tấn công nhanh như chớp, đôi mắt Trần Thiên Kiệt khép lại. Y siết chặt Thông Thiên Côn, khí thế trên người đột nhiên điên cuồng tăng vọt. Ngay sau đó, logic vận chuyển của tầng thứ 3, võ kỹ công pháp thiên cấp lập tức trở nên rõ ràng. Chương 566. Đến thời khắc quan trọng này, Trần Thiên Kiệt ngoài việc thi triển vũ cứu cấm thuật, đã không còn cách nào khác. Hắn duy nhất có thể làm chính là liều mạng một trận với Tác Triết Nhĩ. Vũ cứu cấm thuật, phép hợp nhất, võ kỹ công pháp thiên cấp thứ 3 phá quân. Khi Trần Thiên Kiệt mượn sức mạnh của cấm thuật thi triển phá quân, cả không gian lập tức biến đổi. Trên đại địa bao la các bụi bay mù mịt, cuồng phong nổi lên, tất cả mọi người đều giơ tay che mặt, không nhìn thấy gì. Trên bầu trời sấm chớp vang dội, mây đen dày đặc, tiếng ầm tựa như thiên thần đang đánh trống trận. Thông Thiên Côn của Trần Thiên Kiệt đột nhiên biến thành màu xám bạc dày đặc. Trong Thông Thiên Côn, mơ hồ có tiếng vó ngựa và tiếng gầm thét của vạn quân. Tác Triết Nhĩ lập tức cứng đờ tại chỗ, khuôn mặt hắn tràn đầy vẻ khó tin. Hắn thậm chí ngửi thấy một mùi chết chóc từ vũ khí của Trần Thiên Kiệt. Hắn rất rõ, nếu hắn ở đỉnh cao phong độ, bất kể Trần Thiên Kiệt thi triển chiêu thức gì, hắn cũng tuyệt không sợ hãi. Nhưng lúc này hắn đã trọng thương, chỉ có thể phát huy được 3 thành sức mạnh thời kỳ đỉnh cao. Còn khí thế mạnh mẽ tỏa ra từ vũ khí của Trần Thiên Kiệt, vừa vặn có thể áp chế 3 thành sức mạnh đó. Cấm thuật, ngươi là kẻ điên. Tác Triết Nhĩ nghiến răng gầm gừ, ngươi lại sử dụng cấm thuật, chẳng lẽ ngươi muốn cùng ta đồng quy vu tận sao? Khi Trần Thiên Kiệt tỏa ra khí tức của cấm thuật, tất cả mọi người trong sân đều kinh hãi mở to mắt. Ai cũng không ngờ, đến thời khắc mấu chốt, Trần Thiên Kiệt lại bị ép đến bước đường này. Đây chính là cấm thuật A. Một khi phản vệ, nhẹ thì trọng thương, nặng thì hủy diệt căn cơ tu luyện, thậm chí còn có thể mất mạng. Chỉ là Trần Thiên Kiệt đã thi triển cấm thuật, mọi thứ đều không còn đường lui. Mà vươn 6 cánh, rất mạnh sao? Tóc Trần Thiên Kiệt bay phần phật, y phục tung bay, khuôn mặt toát ra vẻ điên cuồng, màu xám bạc trên Thông Thiên Côn càng thêm đậm đặc, và dần tỏa ra ánh sáng xám bạc, tiếng vó ngựa và tiếng gầm thét của vạn quân cũng càng thêm chân thực, càng thêm vang dội. Cuối cùng, Trần Thiên Kiệt vung côn. Hiện tượng dị thường giữa trời đất lập tức tan biến, tất cả cuồng phong và cát bụi đều ngừng lại vào khoảnh khắc này, tất cả tia điện và sấm rền đều chấm dứt vào khoảnh khắc này. Thế giới trở về tĩnh lặng. Nhưng sự tĩnh lặng này chỉ tồn tại trong chốc lát, ngay sau đó, suy, tiếng vó ngựa ngàn quân sông trận vang vọng trời đất. Thông Thiên Côn vừa vung tay, đã có vô số bóng mờ binh lính, tướng sĩ từ Thông Thiên Côn tuôn ra, gầm thét giận dữ xông thẳng về phía Tác Triết Nhĩ. Hàng vạn hàng ngàn chiến binh, kỵ binh, đủ sức dễ dàng san bằng bất cứ thành trì nào, huống chi là một ma tộc mọc 6 cánh. Tác Triết Nhĩ biến sắc, 6 cánh thịt lập tức đảm nhiệm vai trò của mình. 2 cánh quạt gió tạo thành cuồng phong để chống lại bóng mờ của ngàn quân vạn mã, 2 cánh bảo vệ trước người để đảm bảo bản thân không bị thương. 2 cánh còn lại vung vẩy ánh sáng tím bao phủ Trần Thiên Kiệt. Thiên ma chiến ý của cảnh giới thánh nhân mạnh mẽ hơn rất nhiều so với thiên ma chiến ý của cảnh giới bán thánh. Tuy nhiên,
ánh sáng tím còn chưa tới trước mặt Trần Thiên Kiệt, đã bị ngàn quân vạn mã trực tiếp xé toạc. Thấy cảnh này, sắc mặt Ác Triết Nhĩ càng kinh hãi. Phải biết rằng, ánh sáng tím mà ma tộc phóng ra thuộc phạm trù của ảo thuật, không phải là thực thể như khói, căn bản không thể dùng võ kỹ đánh tan. Vậy mà ánh sáng tím khi đối mặt với ngàn quân vạn mã, lại giống như khói bị đánh tan. Điều này sao có thể không khiến người ta kinh ngạc, vượt qua võ kỹ thiên cấp, một tồn tại khủng khiếp. Xung quanh vang lên những tiếng thốt kinh ngạc. Đường Chính Đức là người kiến thức rộng rãi, rất rõ vượt qua võ kỹ thiên cấp là khái niệm gì. Có thể nói, Trần Thiên Kiệt chỉ là cảnh giới thấp. Nếu Trần Thiên Kiệt có thể đạt đến cảnh giới bán thánh, khi triển võ kỹ này, dù toàn bộ thánh nhân của tu hành giới cộng lại, người có thể cùng hắn giao chiến cũng tuyệt đối không quá 5 ngón tay. Vậy thì khi Trần Thiên Kiệt chính thức trở thành thánh nhân, thực lực sẽ càng thêm khủng khiếp. Chương 567. Tuy nhiên, Đường Chính Đức cũng có thể thấy rõ, với cảnh giới của Trần Thiên Kiệt thì hoàn toàn không có khả năng thi triển được những vũ kỹ khủng bố cường đại như vậy, nên hắn đã sử dụng cấm thuật. Cấm thuật của hắn không thể nâng cao cảnh giới, nhưng lại có thể giúp hắn vượt cảnh thi triển vũ kỹ mạnh hơn. Thời khắc này, ngàn quân vạn mã đã va chạm vào Tác Triết Nhĩ. Hai cánh thịt của Tác Triết Nhĩ quạt ra tạo thành cuồng phong căn bản, không phát huy được tác dụng gì, chỉ tản ra vài trăm binh mã, rồi bị đại bộ đội binh mã phía sau ập tới đánh tan. Mà theo ngàn quân vạn mã va chạm vào Tác Triết Nhĩ, hai cánh thịt trắng trước mặt hắn lúc đầu còn có thể chống đỡ, nhưng rất nhanh liền phát ra tiếng xương cốt gãy vỡ, rũ xuống vô lực. Tác Triết Nhĩ dù sao cũng đang trong trạng thái trọng thương, chỉ còn lại 3 thành thực lực, căn bản không thể chống đỡ được một kích chí mạng của Trần Thiên Kiệt. Khi ngàn quân vạn mã ập qua, Tác Triết Nhĩ cuối cùng không chịu nổi, thân thể đột nhiên bắt đầu phun máu. Tiếp theo đó, phanh, đường đường là Tử Ma Vương 6 cánh, vậy mà đột nhiên nổ tung thân thể mà chết. Mọi người trong trường nhìn thấy cảnh này đều kinh ngạc trợn tròn mắt, có người không dám tin. Ai có thể nghĩ rằng Ma Vương 6 cánh cuối cùng lại chết trong tay một tu sĩ ngũ trọng thiên. Tác Triết Nhĩ là một cường giả thánh nhân chân chính a. Dù Tác Triết Nhĩ đang trọng thương, chỉ còn lại 3 thành thực lực, Trần Thiên Kiệt thì thi triển cấm thuật cưỡng ép nâng cao thực lực, nhưng có những chuyện xảy ra là xảy ra, là bất luận như thế nào cũng không thể thay đổi được. Trần Thiên Kiệt giết một thánh nhân, đó là sự thật không thể chối cãi. Truyền thuyết về hắn dù sao cũng lan truyền khắp tu hành giới, được người đời ca ngợi. Mọi người đừng ngẩn ngơ nữa. Trần Thiên Kiệt gắng gượng chống đỡ đau đớn từ nội thương, nhìn xung quanh, cao giọng nói, đến lúc phản kích rồi. Mọi người lần lượt hoàn hồn. Hiện tại Ma Vương 6 cánh đã chết, tứ dực tử ma càng bị Trần Thiên Kiệt giết không ít. Chiến lược cao tầng của ma tộc đã kém xa đại quân nhân tộc. Dưới sự dẫn dắt của các cường giả, nhân tộc có thể dễ dàng giành chiến thắng. Anh em bắt đầu phản kích. Những cường giả nhân tộc bị tộc ma áp đảo đánh đập. Lúc này đây đã có nơi để trút hết sự uất ức trong lòng. Các cường giả nhân tộc bắt đầu phản công điên cuồng, khiến các tu sĩ ma tộc phải trả giá cho những hành động của chúng. Dưới sự dẫn dắt của bán thánh nhân tộc, đại quân ma tộc gần như không có sức chống trả. Cả chiến trường giống như một tu la địa ngục, xác của ma tộc chất đống như những ngọn núi, máu chảy thành sông. Cuộc đại chiến này định mệnh sẽ kết thúc bằng chiến thắng thuộc về nhân tộc, và Trần Thiên Kiệt cũng định mệnh trở thành anh hùng của cuộc đại chiến này. Toàn bộ Nam Cảnh đều sẽ ca ngợi công đức của Trần Thiên Kiệt. Nếu không có Trần Thiên Kiệt, nhân tộc căn bản không thể thắng. Không biết đã trôi qua bao lâu, tộc ma cuối cùng cũng hóa thành những xác chết nằm la liệt trên mặt đất, không còn một ma tộc nào có thể đứng dậy được nữa. Mọi người thở dốc liên hồi, nhưng trên khuôn mặt lại tràn đầy kích động và hưng phấn. Thiên Kiệt, chúng ta thắng rồi. Lão Thái Quân đến bên cạnh Trần Thiên Kiệt, vỗ vai Trần Thiên Kiệt, trên khuôn mặt đầy vẻ hài lòng. Đây là cháu trai của bà, cũng là anh hùng của cuộc chiến chống ma ở Nam Cảnh lần này. Lúc này duy nhất còn chưa phân định thắng thua, chỉ còn Trần Thường Ích và Nhạc Bất Vi. Ma Vương 6 cánh Tác Triết Nhĩ đã chết. Chết trong tay tu sĩ ngũ trọng thiên Trần Thiên Kiệt. Đây là điều không ai ngờ tới. Dù Trần Thiên Kiệt đã sử dụng cấm thuật, cưỡng ép nâng cao thực lực, sau này chắc chắn sẽ phải chịu phản vệ. Cảnh giới của Tác Triết Nhĩ cũng đã rớt xuống bán thánh đỉnh phong, nhưng dù sau đó cũng từng là một thánh nhân. Cấm thuật mạnh mẽ quá, Trần Thiên Kiệt mạnh mẽ quá. Nếu cho Trần Thiếu Chủ thêm thời gian để trưởng thành, ai biết được khi nào hắn sẽ có được sức mạnh thánh nhân. Chỉ còn 2 tháng nữa là đến trận chiến giữa Trần Thiếu Chủ và Hạ Hầu Bạch Y. Xem ra bây giờ, Trần Thiếu Chủ chưa chắc đã thua Hạ Hầu Bạch Y đâu. Hắn nâng cao thực lực quá nhanh, nhanh đến mức khó tin. Chương 568. Đây đúng là trời phù hộ Trần Thiếu Chủ, quả thực là thiên tài số 1 xứng đáng của Nam Cảnh chúng ta. Chỉ bằng một môn cấm thuật này, hắn đã có thể vô địch với thánh nhân rồi.
Nhưng nói đi cũng phải nói lại, cấm thuật dù sao vẫn là cấm thuật, không thể coi là lá bài tẩy để sử dụng. Vì vậy thực lực chân chính của Trần thiếu chủ vẫn còn rất xa so với danh hiệu vô địch dưới thánh nhân. Không biết Trần thiếu chủ sau này sẽ phải chịu phản vệ như thế nào. Tộc giao nhân sắp giáng lâm rồi, hy vọng phản vệ của Trần thiếu chủ không quá nghiêm trọng, nếu không, mất đi sự giúp đỡ của Trần thiếu chủ, chúng ta sẽ thiếu đi một chiến lược lớn. Lúc này, những cường giả nhân tộc trên chiến trường đã tôn sùng Trần Thiên Kiệt đến đỉnh điểm. Lão Thái Quân và Trần Thường Nhạn cùng những người khác càng lộ rõ vẻ tự hào trên khuôn mặt. Kiếm Hoán Y và Vân Thanh Ti kinh ngạc nhìn Trần Thiên Kiệt, không ngờ rằng trong trận chiến liên quan đến sinh tử của Nam Cảnh này, Trần Thiên Kiệt, một tu sĩ ngũ trọng thiên, lại trở thành con ngựa đen lớn nhất của cả trận đấu. Một Dụ Phong, Đường Chính Đức, Long Vân Hải cùng những người khác cũng thở dài không ngớt. Với việc Viên Hồng Ba thân tử đạo tiêu, Trần Thiên Kiệt lại trở thành cường giả nhân tộc số 1 trên chiến trường. Chỉ là không biết Trần Thiên Kiệt sẽ phải đối mặt với phản vệ như thế nào, liệu có nguy hiểm đến tính mạng hay không? Điện chủ của chúng ta thật lợi hại. Phải nói rằng lúc này, những người phấn khích nhất chính là những người của Tu La Điện. Với tư cách là một thế lực mới nổi, những gì Tu La Điện thiếu nhất là sự công nhận. Đây là một giai đoạn không thể tránh khỏi của một thế lực mới nổi. Và điện chủ Trần Thiên Kiệt của họ, trước mặt chính đại thế lực của Nam Cảnh, đã dứt khoát giết chết Tử Ma Vương Tác Triết Nhĩ 6 cánh, bất kể có sử dụng cấm thuật gây hại cho cơ thể hay không. Ít nhất Trần Thiên Kiệt đã làm được điều mà những người đứng đầu chính đại thế lực không thể làm được. Điều này khiến Tu La Điện nở mày nở mặt, cảm thấy tự hào. Những huynh đệ mới gia nhập, ta đã sớm nói với các ngươi rồi. Điện chủ của chúng ta không phải là người bình thường. Bây giờ tin chưa? Nghĩ lại cảnh hơn 1 tháng trước, điện chủ dẫn chúng ta xông vào Thánh Nhân Cốc với khí thế như hổ rền, ta vẫn còn sôi huyết đến giờ. Những lão huynh đệ ở Địa Ngục Ma thành ghen tị với ta đến phát điên, ai nấy đều hối hận vì năm đó không tham gia Tu La Điện, giờ muốn gia nhập cũng không dễ dàng đâu. Điện chủ vạn tuế. Quỷ Thám Hoa, Mục Thất, Hoắc Thiết Tháp, Hỏa Nữ Tu La vài người nhìn nhau, không nhịn được mà chép miệng. Họ vốn nghĩ thực lực của mình đã tăng tiến rất nhanh, không ngờ điện chủ lại có tốc độ tăng trưởng vượt xa họ. Điện chủ đúng là điện chủ, dù sao cũng là tồn tại yêu nghiệt, từng chém giết trong Thánh Nhân Cốc. Một cường giả bán thánh mới gia nhập Tu La Điện là Mặt Cuồng Đao. Sau khi chứng kiến cảnh Trần Thiên Kiệt diệt ma vương 6 cánh, trong mắt hiện lên tia kinh ngạc. Trước đây, khi nghe Quỷ Thám Hoa và Hỏa Nữ Tu La ca ngợi Trần Thiên Kiệt, Mặt Cuồng Đao chỉ nghĩ họ đang tân bốc điện chủ với tư cách là thuộc hạ, có thể hiểu được. Nhưng nhìn lại, vị thiếu điện chủ này quả thật có vài phần xuất chúng. Ta gia nhập Tu La Điện này, xem ra là không sai. Quân chủ Hắc Ám cũng trong quá trình chiến đấu, không nhịn được mà nhìn về phía Trần Thiên Kiệt. Tên này, nhớ lại lúc mới quen Trần Thiên Kiệt ở Địa Ngục Ma Thành, ta chỉ cần một ngón tay là có thể nghiền chết hắn. Nên khi Lâm Tư Hân bảo hắn gia nhập Tu La Điện, hắn đã không muốn đến mức nào. Ai có thể ngờ, giờ đây Trần Thiên Kiệt đã có thể dựa vào cấm thuật, vượt cấp diệt một ác triết nhĩ có thực lực không kém hơn bán thánh đỉnh phong. Dù Trần Thiên Kiệt đã thi triển cấm thuật, nhưng cấm thuật nâng cao thực lực, dù sao cũng có giới hạn. Điều này chứng tỏ nền tảng của Trần Thiên Kiệt đủ mạnh mẽ. Cho hắn thêm chút thời gian nữa, dù không dùng cấm thuật, thực lực của hắn cũng có thể vượt qua ta. Trần thiếu chủ, ngươi bây giờ cảm thấy thế nào? Phó minh chủ đan sư liên minh Trương Thương Lãng vội vã đến trước mặt Trần Thiên Kiệt, lục lọi nói, thần phẩm đan quá hiếm, nhưng chỉ cần ngươi cần, hoàng hồn đan cửu phẩm cung cấp không giới hạn. Trần Thiên Kiệt không nhịn được liếc nhìn Trương Thương Lãng. Gã lão gia hỏa này keo kiệt đến mức nào? Hắn giết Tác Triết Nhĩ, công lao to lớn như vậy, Trương Thương Lãng thậm chí không nỡ lấy thêm một viên thần phẩm đan. Tuy nhiên, vào khoảnh khắc quan trọng vừa rồi, Trương Thương Lãng đã lấy ra một viên thần phẩm đan, giúp hắn khôi phục thương thế, tạo cơ hội để hắn thi triển cấm thuật. Trần Thiên Kiệt vẫn rất biết ơn. Gã lão gia hỏa này tuy keo kiệt, nhưng vào những lúc mấu chốt vẫn khá biết điều. Hô! Đột nhiên, sắc mặt Trần Thiên Kiệt khẽ biến, chỉ cảm thấy linh lực của mình bắt đầu nhanh chóng tiêu hao, cảnh giới bắt đầu hạ xuống. Chương 569, khí tức thần hoàng tứ trọng cảnh tản ra. Trương Thương Lãng mí mắt giật một cái nói, Trần thiếu chủ, cấm thuật bắt đầu phản vệ rồi, ta quan sát thấy khí huyết của ngươi không hao tổn, nhưng cảnh giới đang hạ xuống a. Nói thừa, ta biết rồi. Trần Thiên Kiệt trừng mắt nhìn Trương Thương Lãng. Thà rằng cảnh giới của y hạ xuống, Trần Thiên Kiệt còn tình nguyện thân thể chịu trọng thương, bởi vì trong tay Trương Thương Lãng không thiếu những thánh dược chữa thương, luôn có biện pháp điều trị và khôi phục. Chứ cảnh giới hạ xuống, đối với Trần Thiên Kiệt đang trong đại chiến như lúc này, chính là chết chóc. Dù nguy cơ ma tộc giải quyết, nhưng chờ tộc giao nhân đến, y thậm chí không có thực lực để chiến đấu với bán thánh.
làm sao có thể giúp nhân tộc tác chiến? Tự bảo toàn đều thành vấn đề. Hô! Lại một luồng khí tức cảnh giới tản ra. Sắc mặt Trần Thiên Kiệt càng thêm tái mét. Hân hoàn cảnh tam trọng thiên. Hô! Lại một luồng khí tức cảnh giới tản ra. Hân hoàn cảnh nhị trọng thiên. À mẹ nó! Trần Thiên Kiệt không nhịn được thốt ra lời tục tiểu, người ta ngây ngốc. Chỉ thi triển một môn cấm thuật, liền một đường từ ngũ trọng thiên rớt xuống nhị trọng thiên. Còn muốn người ta sống không? Trần Thiên Kiệt chưa từng như lúc này, lại khát vọng thân thể chịu trọng thương đến vậy. Mà theo cảnh giới của Trần Thiên Kiệt liên tục hạ xuống, sắc mặt của những chiến sĩ nhân tộc trên chiến trường cũng không được tốt đẹp. Lão Thái Quân cùng những người khác đều nhíu mày. Nhìn tộc giao nhân đại quân sắp giáng lâm, Trần Thiên Kiệt lúc này hạ xuống 3 trọng cảnh giới, quả thực là chết chóc. Thiên Kiệt, tiếp lấy. Lúc này, Lão Thái Quân hướng Trần Thiên Kiệt quát lớn một tiếng, ném ra một chiếc nhẫn chữ vật. Trần Thiên Kiệt vội vàng tiếp lấy, thần thức quét qua, bên trong có lượng lớn linh thạch cực phẩm. Lão Thái Quân cao giọng nói, ngươi chỉ hạ xuống cảnh giới, ngộ đạo lực còn ở đó, có thể mượn linh thạch nhanh chóng đột phá trở lại. Ngươi trước đừng quan tâm ma tộc, tạm thời bế quan đột phá, những chuyện khác để chúng ta giải quyết. Trần Thiên Kiệt thấu hiểu thời gian cấp bách, lập tức gật đầu, không do dự, trực tiếp ngồi khoanh chân xuống đất, lấy ra cực phẩm linh thạch trong chữ vật giới chỉ, vận chuyển vạn cổ đan kinh, bắt đầu khôi phục tu vi vốn có. Trương Thương Lãng ở bên cạnh Trần Thiên Kiệt hộ pháp. Sabula vì sở hữu chiến lực bán thánh đỉnh phong, nên Trần Thiên Kiệt để nó đi hỗ trợ trận chiến trong đám đông trước. Và ngay lúc này, giữa thiên địa bỗng vang lên một trận nổ. Những đợt sóng biển cuồn cuộn bị một lực lượng bí ẩn kéo dẫn, từ hư không xuất hiện trên bầu trời. Trên những đợt sóng biển khổng lồ đó, đứng một đội quân hùng hậu gồm 10 vạn người, mỗi người đều tỏa ra khí tức thần hoàng mạnh mẽ. 10 vạn cường giả thần hoàng, đây là khái niệm gì? Gần như đây đã là lực lượng mạnh nhất mà toàn bộ Đông Hải có thể điều động được rồi. Nào! Một tiếng rồng gầm. Một con bạch long khổng lồ với thân thể uốn lượn như tường thành từ trong sóng biển chui ra, vây quanh tộc giao nhân bơi lượn, rồi hướng về phía các tu sĩ nam cảnh trên mặt đất rống lên một tiếng, uy nghiêm vô cùng. Những tu sĩ thực lực yếu hơn trực tiếp bị năng lượng chấn động, từ tiếng rồng gầm quật ngã xuống đất, lảo đảo. Sắc mặt các tu sĩ nam cảnh lập tức trở nên ngưng trọng. Đông Hải tộc giao nhân cuối cùng cũng đã đến. Điều khiến họ tuyệt vọng hơn là, ngoài 10 vạn đại quân thần hoàng, còn có hàng chục khí tức thánh nhân dẫn đầu. Hàng chục cường giả thánh nhân a, nam cảnh làm sao có thể đối phó? Viên Hồng Ba đã chết, Trần Thường Ích còn đang giao chiến với Nhạc Bất Vi, ai có thể chặn đứng thánh nhân của Đông Hải? Nam cảnh đã đón chào ngày tận thế thực sự. Chương 570. Khi đại quân tộc giao nhân đổ bộ, Trần Thiên Kiệt cũng chậm rãi mở mắt, giữa đôi mày lộ vẻ ưu tư. Trong quá trình nhân tộc đại chiến với ma tộc, Trần Thiên Kiệt dựa vào lượng lớn linh thạch thực phẩm mà Lão Thái Quân ban cho, đã khôi phục đến cảnh giới tam trọng thiên. Dù sao, lực lượng quy tắc vẫn còn. Trần Thiên Kiệt chỉ cần tích lũy linh khí đến điểm tới hạn đột phá là có thể khôi phục tu vi. Với tư cách là một trong 9 đại thế lực của Nam Cảnh, việc gia tộc Trần cung cấp đủ linh thạch cực phẩm cho Trần Thiên Kiệt vẫn là điều khả thi. Nhưng hiện tại chỉ có cảnh giới tam trọng thiên, đối mặt với tộc giao nhân hùng mạnh của Đông Hải, Trần Thiên Kiệt căn bản không thể phát huy tác dụng gì. Trong những đợt sóng khổng lồ trên bầu trời, có tới 10 vạn đại quân thần hoàng đang đứng đấy. Hắn cần thời gian. Đủ thời gian để khôi phục đến cảnh giới ngũ trọng thiên. Nhưng liệu tộc giao nhân của Đông Hải có cho hắn thời gian đó không? Xoẹt. Phó viện trưởng Thiên Nam Thánh viện Đường Chính Đức, Phó minh chủ Liên minh Đan sư Trương Thương Lãng, Phó minh chủ Thánh thể Liên minh Thiết Trấn Sơn, Phó tông chủ Liệt Diễm Tông Kiếm Hoáng Y, Thái thượng trưởng lão Ngự Thú Tông Mục Dụ Phong, Lão Thái Quân nhà họ Trần, gia chủ Tống gia Tống Tường Thụy, gia chủ Vân gia Vân Thanh Ti, đại trưởng lão Long gia Long Vân Hải. 9 người thân hình lóe lên, ném trước mặt đại quân nhân tộc, đối diện với tộc giao nhân của Đông Hải đang đứng trên những đợt sóng khổng lồ. Dáng vẻ của tộc giao nhân gần như không khác biệt so với nhân tộc, diện mạo cũng có đủ xinh đẹp xấu xí, béo gầy, già trẻ, nam nữ. Duy nhất khác biệt là họ không có đôi chân, mà chỉ có một cái đuôi cá to lớn và khỏe mạnh. Trong tay thường cầm những vũ khí như tam xoa, ít khi sử dụng đao kiếm, phía sau tay mọc mang cá để có thể tự do sinh tồn và hô hấp dưới nước. Hàng chục cường giả thánh nhân của tộc giao nhân nhìn xuống đám tu sĩ của Nam Cảnh, trong mắt tràn đầy vẻ khinh miệt. Nam Cảnh ta và Đông Hải từ trước đến nay nước giếng không phạm nước sông, các ngươi sao lại xâm phạm Nam Cảnh? Đường Chính Đức ngẩng đầu ưỡn ngực, cao giọng quát lớn. Trên đợt sóng lớn, chậm rãi bước ra một lão nhân với đuôi cá khổng lồ màu đỏ máu. Lão nhân tóc mai đã bạc trắng, mặt khô héo,
trong mắt tỏa ra ánh sáng màu xanh biển. Ta là tộc trưởng tộc Giao Nhân Ngao Thân. Lão nhân đội vương miệng, hai tay trống sau lưng, toát ra khí chất cao quý. Hắn lạnh lùng nhìn Đường Chính Đức, lạnh giọng nói: ngươi chỉ là phó viện trưởng Thiên Nam Thánh Viện, còn không xứng để trực tiếp đối thoại với ta. Gọi minh chủ Nam Thiên Minh của các ngươi ra đây. Đường Chính Đức hơi nhíu mày. Nam Cảnh đại chiến với ma tộc, ái kiết Nam Thiên Minh, Viên Hồng Ba là minh chủ. Nhưng giờ Viên Hồng Ba đã chết, không còn minh chủ nữa. Trần Tường Ích tuy là cường giả thánh nhân, nhưng lúc này đã không biết đánh nhau với Nhạc Bất Vi đến đâu rồi. Còn ai có thể đại diện cho Nam Thiên Minh ra mặt? Lúc này, Tống Tường Thụy trong mắt lóe lên một tia âm hiểm, đột nhiên giơ tay chỉ về phía Trần Thiên Kiệt, cao giọng nói: tộc trưởng Ngao, chính người này là minh chủ hiện tại của Nam Thiên Minh. Cuộc đại chiến giữa nhân tộc và ma tộc cũng chính là do hắn dẫn đầu. Hắn còn từng nói, sau khi diệt ma tộc sẽ diệt các ngươi, tộc Giao Nhân. Lời này vừa nói ra, sắc mặt của gia tộc Trần và Tu La Điện mọi người đều biến đổi. Tống Tường Thụy đang cố tình kéo hận thù về phía Trần Thiên Kiệt. Hắn vừa nói như vậy, tộc Giao Nhân chắc chắn sẽ nhằm vào Trần Thiên Kiệt. Mà Trần Thiên Kiệt hiện tại chỉ có cảnh giới tam trọng thiên. Đừng nói đối mặt với các thánh nhân của tộc Giao Nhân, dù đối mặt với 10 vạn thần hoàng đại quân cũng chỉ có đường chết. Chỉ là một tu sĩ tam trọng thiên. Một lão nhân mặc áo choàng đen đứng sau Ngao Thân, giận dữ quát: Tống gia chủ, ngươi đang dùng một công tốt thí để lừa chúng ta, tộc Giao Nhân, sao? Tống Tường Thụy rụt cổ, vội vàng biện giải: trời xanh ở trên. Ta Tống Tường Thụy nói, không hề có nửa lời dối trá. Dù hắn vẫn chưa chính thức nhậm chức minh chủ Nam Thiên Minh, nhưng người này không chỉ là thiếu chủ nhà Trần, còn là điện chủ Tu La Điện, địa vị cao, quyền thế lớn, hơn nữa là đệ nhất thiên tài Nam Cảnh. Đã thi triển cấm thuật đánh giết Tử Ma Vương 6 cánh, tuyệt đối xứng đáng với chức minh chủ. Thấy Tống Tường Thụy dáng vẻ nhát như vậy, những cường giả nhân tộc xung quanh đều vô cùng phẫn nộ. Dù Tống Tường Thụy và Trần Thiên Kiệt có mâu thuẫn, nhưng Trần Thiên Kiệt dù sao cũng là anh hùng nhân tộc. Quan trọng là vào thời khắc mấu chốt, Tống Tường Thụy lại kéo Trần Thiên Kiệt ra làm bia đỡ đạn. Thực sự là đáng khinh. Đừng nói Trần Thiên Kiệt hiện tại tu vi đã giảm, cho dù Trần Thiên Kiệt có chiến lực đỉnh cao, cũng tuyệt đối không thể đối phó được với Đông Hải tộc Giao Nhân. Hắn đây chẳng phải là rõ ràng muốn lợi dụng tay tộc Giao Nhân để hại chết Trần Thiên Kiệt sao? Chương 571. Ngay khi mọi người đang vô cùng phẫn nộ, Trần Thiên Kiệt chậm rãi đứng dậy từ mặt đất. Hắn thu hồi những linh thạch thực phẩm trên đất, rồi tiến đến trước mặt chính người. Dù hành động của Tống Tường Thụy có phần khốn nạn, nhưng có những việc Trần Thiên Kiệt phải đối mặt. Bất kể tộc Giao Nhân Đông Hải có mạnh mẽ đến đâu, lão Thái Quân đã giao đại quyền của tộc Trần cho hắn lại còn là điện chủ của Tu La Điện, thì hắn cũng phải đứng ra chắn đỡ tất cả cho tộc nhân và huynh đệ của mình. Trần Thiên Kiệt có lẽ không cao thượng như lão tổ, nhưng hắn chưa bao giờ là kẻ trốn tránh trách nhiệm. Thấy Trần Thiên Kiệt thực sự đứng ra, và những người xung quanh không phản bác, những cường giả của tộc Giao Nhân nhíu mày. Dù không tin Trần Thiên Kiệt có thể trở thành minh chủ Nam Thiên Minh chỉ bằng cảnh giới tam trọng thiên, nhưng họ cũng không thể không coi trọng người trẻ tuổi này. Nếu ngươi là minh chủ Nam Thiên Minh, vậy ta sẽ nói chuyện với ngươi. Ngao Thân lạnh lùng nhìn Trần Thiên Kiệt, nói: tộc Giao Nhân Đông Hải đến đây từ xa, mục đích rất rõ ràng, đó là san bằng Nam Cảnh. Nhưng vì những anh hùng cứu thế của Nam Cảnh đã cứu tộc Giao Nhân hàng triệu năm trước, nên trước khi chết, các ngươi có thể được cho một cơ hội cầu cứu. Bây giờ các ngươi có thể để thánh nhân Nam Cảnh trong tinh hà trở về, ta sẽ không để ý. Trần Thiên Kiệt hơi nheo mắt, gắt gao nhìn lão giả gầy gò đội vương miện này. Ngao tộc trưởng, kỳ thực ta rất tò mò, Vạn Cổ Kiếm Tông rốt cuộc đã dùng phương pháp gì có thể thuyết phục các ngươi tộc Giao Nhân thù địch với Nam Cảnh? Ngay cả khi các ngươi cuối cùng dẫm đạp được Nam Cảnh, thì sao Đông Hải chẳng lẽ sẽ không tổn thất nặng nề? Ngươi nói bậy bạ gì? Người mặc áo choàng đen phía sau Ngao Thân tức giận quát: đây là ý chí của tộc Giao Nhân Đông Hải chúng ta, liên quan gì đến Vạn Cổ Kiếm Tông? Ngươi nghĩ rằng tộc Giao Nhân kiêu ngạo sẽ chịu sự chỉ huy ép buộc của người khác sao? Ngao Tị. Ngao Thân vẫy tay ra hiệu cho lão nhân mặc áo bào đen lui xuống trước, rồi lạnh lùng nói với Trần Thiên Kiệt: ta, tộc Giao Nhân làm việc luôn quang minh chính đại, cũng không sợ ngươi biết rõ. Thiếu tông chủ Vạn Cổ Kiếm Tông, Hạ Hầu Bạch Y, sinh ra từ Long Châu, chính là Long Thần chuyển thế, rồng là tín ngưỡng và biểu tượng của tộc Giao Nhân. Long Thần đã tuyên bố, nếu Nam Cảnh không diệt, tộc Giao Nhân sẽ suy tàn. Vì vậy chúng ta phải bóp chết nguy cơ trong trứng nước. Hừ. Trần Thiên Kiệt cười khẩy. Hắn biết rõ sức mạnh của tín ngưỡng đáng sợ đến nhường nào. Nhưng tộc Giao Nhân lại động can qua lớn như vậy, nếu chỉ vì lời sấm ngôn của Hạ Hầu Bạch Y, thì thật quá nực cười. Lúc này, lão dụ đầu ở thế giới thiên thư giải thích về công dụng kỳ diệu của Long Châu,
Đôi mắt Trần Thiên Kiệt liền nheo lại. Hắn lập tức ngẩng đầu, cười khẩy, Ngao tộc trưởng, ngươi vì không muốn mang tiếng tàn sát lẫn nhau với nhân tộc, nên đã đổ hết mọi lý do lên tín ngưỡng và biểu tượng, thật sự là làm ô uế biểu tượng rồng. Nếu ta không đoán sai, mục đích thật sự của ngươi chính là Long Châu trong tay Hạ Hầu Bạch Y. Theo như ta được biết, Long Châu sau khi được tộc giao nhân nuôi dưỡng, theo phương pháp đặc biệt, có thể sinh ra một con thần long bảo vệ tộc. Các ngươi và Hạ Hầu Bạch Y chỉ là một giao dịch, có cần phải nói những lời hoa mỹ như vậy không? Nghe vậy, sắc mặt của tộc giao nhân và các thánh nhân đều đại biến. Trần Thiên Kiệt, một thiếu niên từ Nam Cảnh, tại sao lại biết được công dụng của Long Châu? Đây là bí mật lớn nhất của tộc giao nhân. Trong chốc lát, trên con sóng khổng lồ, sát khí tràn ngập. Trần Thiên Kiệt biết mình đã vạch trần mục đích thật sự của tộc giao nhân. Tộc giao nhân đã nổi giận, lập tức hỏi Đường Chính Đức, phó viện trưởng Đường, trước đây ngươi liên lạc với các thánh nhân trong Tinh Hà, đã có tin tức gì chưa? Đường Chính Đức mặt mày tái mét nói, đến giờ vẫn chưa có hồi âm, có lẽ đã xảy ra chút rắc rối ở Tinh Hà, các thánh nhân bận rộn không thể thoát thân. Nghe vậy, tất cả cường giả nhân tộc lập tức rơi vào tuyệt vọng. Nhân tộc thánh nhân ở Tinh Hà là chỗ dựa duy nhất của họ. Nếu các thánh nhân không về, Nam Cảnh chắc chắn sẽ diệt vong. Họ phải làm sao đây? Tống Tường Thụy ánh mắt âm u, lạnh lùng nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, tiểu tử, giờ vận mệnh của toàn bộ nhân tộc Nam Cảnh đều nằm trong tay ngươi. Ngươi không phải rất có bản lĩnh sao? Nếu không thể giúp Nam Cảnh vượt qua ải này, ngươi chính là tội nhân của Nam Cảnh. Trần Thiên Kiệt lạnh lùng liếc nhìn Tống Tường Thụy. Lão Thái Quân cùng những người khác cũng giận dữ, trừng mắt nhìn hắn. Tống gia chủ, ngươi đừng vu oan. Sự diệt vong của Nam Cảnh có liên quan gì đến Trần Thiên Kiệt? Đến lúc hấp hối rồi, ngươi còn muốn để cháu ta mang tiếng xấu sao? Tống gia chủ, ngươi nói như vậy, có chút không ổn. Nếu các thánh nhân không thể trở về, đừng nói Trần Thiên Kiệt, dù là Trần Thường Ích giết Nhạc Bất Vi rồi trở về, đối mặt với Đông Hải tộc giao nhân, cũng hoàn toàn không cứu được Nam Cảnh đâu. Hôm nay định mệnh của Nam Cảnh đã an bài, ngươi đẩy tất cả trách nhiệm lên đầu Trần thiếu chủ, lòng dạ thật đáng khinh. Tống Tường Thụy hư lạnh một tiếng, mặc kệ nhiều như vậy. Hắn chỉ muốn khiến Trần Thiên Kiệt khó chịu, muốn kích động những tu sĩ nhân tộc có tâm tư bất chính đối với Trần Thiên Kiệt. Ông, hào lúc này, một tiếng ong vang lên trên bầu trời. Một phi thuyền pháp bảo vốn đã ẩn náu trong tầng mây chậm rãi hiện ra. Tất cả mọi người ngước đầu nhìn lên, cửa khoang mở ra, một nữ tử mặc váy hoa bước vào tầm mắt mọi người. Nàng lười biếng duỗi người, đường cong cơ thể hiện rõ, khóe môi nở một nụ cười quyến rũ. Thiên Địa Thương hội Lâm Tư Hân, đến đây giúp đỡ Trần thiếu chủ. Chương 572. Một màn đột ngột xuất hiện khiến cho tất cả mọi người, bất kể là nhân tộc hay tộc giao nhân, đều sững sờ. Thiên Địa Thương hội danh tiếng vang dội trong tu hành giới. Với tư cách là thế lực giàu có nhất tu hành giới, ngay cả Vạn Cổ Kiếm Tông cũng không muốn đắc tội với họ. Ai cũng không ngờ rằng, vào thời khắc quan trọng, Thiên Địa Thương hội lại đến giúp đỡ Nam Cảnh. Càng không ngờ rằng Thiên Địa Thương hội là vì Trần Thiên Kiệt mà đến. Hô! Lâm Tư Hân tung người nhảy lên, dáng điệu uyển chuyển như tiên nữ, nhẹ nhàng bay đến trước mặt Trần Thiên Kiệt, nụ cười tuyệt đẹp khiến người ta kinh ngạc. Chỉ đến lúc này, các cường giả nhân tộc mới hoàn hồn, phát ra những tiếng kinh ngạc. Mối quan hệ của Trần thiếu chủ thật rộng rãi, vào thời khắc quan trọng, không chỉ Tu La Điện đến giúp đỡ, mà ngay cả Thiên Địa Thương hội cũng phái người đến. Lâm Tư Hân, nghe tên này, hình như là thiếu đông gia của Thiên Địa Thương hội. Trần thiếu chủ quả thực là phúc tinh cứu thế chủ của chúng ta Nam Cảnh. Tống Tường Thụy vừa nãy nói gì đó, hắn nói Trần thiếu chủ là tội nhân của Nam Cảnh. Dù cho Nam Cảnh có bị diệt vong, thì cũng không liên quan gì đến Trần thiếu chủ. Lùi một vạn bước mà nói, dù có liên quan thì vai trò của Trần thiếu chủ còn lớn hơn cả Viên Hồng Ba. Trước là Tu La Điện đến viện trợ, sau đó thi triển cấm thuật tiêu diệt ma Vương Sáu Cánh, giờ lại vì Trần thiếu chủ mà thiếu đông gia của Thiên Địa Thương hội cũng xuất hiện. Trong trận chiến Nam Cảnh này, còn ai có vai trò lớn hơn Trần thiếu chủ? Nam Cảnh dù thật sự bị diệt vong, thì chúng ta đến Âm Tào Địa Phủ cũng nên biết ơn Trần thiếu chủ. Thật sự là đã bạc tai Tống Tường Thụy rồi. Trong tiếng reo hò của các cường giả nhân tộc, Tống Tường Thụy mặt mày tái mét như gan lợn, chỉ muốn tìm một cái lỗ để chui xuống. Gã Trần Thiên Kiệt này không chỉ có lá bài ẩn liên tục xuất hiện, mà cả viện binh cũng không ngừng đến. Hơn nữa, quân tiếp viện đến giúp đỡ Nam Cảnh đều là nhằm vào Trần Thiên Kiệt, chứ không phải nhằm vào bản thân Nam Cảnh. Điều này khiến những lời nói không hay của Tống Tường Thụy về Trần Thiên Kiệt đều trở thành những cái tát mạnh vào mặt hắn. Đường Chính Đức và Chương Khương Lãng cùng những người khác lạnh lùng liếc nhìn Tống Tường Thụy. Sắc mặt Tống Tường Thụy càng trở nên khó coi hơn, cúi đầu không dám ngẩng lên. Lâm cô nương,
Thấy Lâm Tư Hân đột nhiên xuất hiện, trong mắt Trần Thiên Kiệt lộ ra một tia mừng rỡ, vội vàng đón lên hỏi, sao ngươi lại tới? Lâm cô nương. Lâm Tư Hân cười đầy ẩn ý, khi chúng ta cô nam quả nữ ở trong trang viên hoang tàn, ngươi đâu có gọi ta như vậy. Trần Thiên Kiệt đỏ mặt. Vài vị đại lão tộc người xung quanh lộ vẻ trêu chọc. Tiểu gia hỏa này, chơi cũng ghê thật. Trần Thiên Tuyết hiểu rõ tính cách của Trần Thiên Kiệt, tuyệt đối sẽ không phản bội Phương Thiến, lập tức bước ra giúp Trần Thiên Kiệt giải vây, nói, Lâm cô nương, ngươi có thể đến kịp thời khắc quan trọng, không chỉ riêng ta, cả gia tộc Trần ta. Thậm chí cả Nam Cảnh, đều nợ ngươi một ân huệ lớn. Chỉ là tộc giao nhân thực lực quá mạnh, e rằng sẽ liên lụy đến ngươi. Đây chính là Tuyết tỷ sao? Lâm Tư Hân không trực tiếp trả lời, mà mỉm cười nói, trước đây khi Thánh Nhân Cốc tấn công trang viên hoang tàn, ta cũng ở đó, chúc mừng ngươi đã thức tỉnh huyết mạch tối thượng. Trần Thiên Tuyết hơi sững sờ, nhìn về phía Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt lập tức nói, lúc đó Lâm cô nương đã dẫn theo Lỗ Vấn Thiên, đà chủ Lỗ đến giúp ta. Nghe vậy, ánh mắt Trần Thiên Tuyết nhìn Lâm Tư Hân lập tức thêm một chút biết ơn. Nếu không có Lâm Tư Hân và Lỗ Vấn Thiên, có lẽ nàng đã không sống sót đến ngày xuất quan. Chương 573, vừa thấy Trần Thiên Tuyết định cảm ơn, Lâm Tư Hân vội vã vẫy tay nói, Tuyết tỷ, nếu tỷ là chị ruột của Trần Thiên Kiệt, thì đừng khách sáo nữa. Ta và phụ thân đều rất ngưỡng mộ hắn, lần này đến giúp hắn cũng chỉ là một khoản đầu tư dài hạn thôi. Nói xong, nàng lấy từ trong nhẫn chữ vật ra một bó tờ trận linh khí nồng đậm, đưa cho Trần Thiên Kiệt. Nàng nói, đây là đại trận cuồng phong cực phẩm ta đã hứa cho ngươi, có thể giúp ngươi lĩnh ngộ luật tắc của gió. Ngươi với cảnh giới hiện tại thì không giúp được gì nhiều, đừng thêm rắc rối, mau chóng khôi phục tu vi, rồi hãy nói đến việc đột phá cảnh giới của Lục Trọng Thiên. Nói xong, Lâm Tư Hân lại nhìn về phía Chương Thương Lãng, hư lạnh nói, lão già, ngươi cũng keo kiệt quá nhỉ. Trần Thiên Kiệt vì nam cảnh mà tu vi còn giảm sút, ngươi còn tiếc vài viên thần linh đan cửu phẩm. Các ngươi đan sư liên minh còn muốn làm ăn với Thiên Địa Thương hội nữa không? Chương Thương Lãng lập tức lộ vẻ khó xử nói, Lâm cô nương, phương thuốc của thần linh đan là do Dược Vương Tốc Tây Vực độc quyền sáng tạo. Toàn bộ thần linh đan của tu hành giới đều đến từ Dược Vương Cốc, rất hiếm gặp trên thị trường, kho hàng của đan sư liên minh cũng không có nhiều. Mặc dù miệng nói vậy, nhưng Chương Thương Lãng cũng biết rõ Trần Thiên Kiệt đã hy sinh cho nam cảnh nhiều như thế nào, lập tức vô cùng đau lòng lấy ra một bình sứ. Lâm Tư Hân thấy Chương Thương Lãng do dự, hình như còn muốn lấy bớt 2 viên từ bên trong, lập tức chừng mắt nhìn hắn, giật lấy bình sứ, cùng với cờ trận giao cho Trần Thiên Kiệt, cười nói, thần linh đan là đan dược mà tu sĩ thần hoàn cảnh dùng để đột phá, nhanh hơn nhiều so với hấp thụ linh thạch cực phẩm, cầm lấy dùng đi, không cần cảm ơn ta. Khóe miệng Chương Thương Lãng hơi giật. Trật, đương nhiên là không cần cảm ơn ngươi, đó là một bình thần linh đan mà lão phu trân trọng giữ gìn nhiều năm. Toàn bộ đan sư liên minh, thần linh đan tuyệt đối không vượt quá 30 viên, còn trong bình kia có đến tận 6 viên. Trần Thiên Kiệt dĩ nhiên không hề thương xót Chương Thương Lãng cái lão keo kiệt này, chỉ là nhìn Lâm Tư Hân với vẻ biết ơn, nhất thời không biết nên nói gì. Tình bạn giữa hai người họ bắt nguồn từ trước khi Trần Thiên Kiệt khiêu chiến Tru Truyền Phong, khi họ đổi một ít linh thạch tại Thiên Địa Thương hội. Tại Nam Thiên Phúc Địa, hai người xem như đã trở thành bằng hữu vào sinh ra tử. Từ đó về sau, Lâm Tư Hân đối đãi với y vô cùng tốt, tốt đến nỗi Trần Thiên Kiệt thậm chí không biết phải trả ơn tình này như thế nào. Lâm tỷ, thực sự ta là người rõ ràng ân oán, ân tình của tỷ đối với ta, tương lai bất luận xảy ra chuyện gì, ta nhất định sẽ dốc toàn lực báo đáp. Trần Thiên Kiệt chân thành nói. Được rồi, ta đã nói không thích nghe những lời cảm ơn xến xúa này, ngươi là một gã đàn ông, sao cứ hay ủy mị như vậy? Lâm Tư Hân cười hiền lành nói, nếu ngươi thật sự muốn cảm ơn ta, ân đức to lớn như vậy, chỉ bằng lạy tiểu thư 2 lạy đi. Khụ. Vài người xung quanh suýt nữa bị sặc nước bọt. Trần Thiên Kiệt cũng đỏ mặt tía tai. Được rồi, không trêu ngươi nữa, xem cái bộ dạng ngốc nghếch của ngươi kìa. Lâm Tư Hân vẫy tay, mỉm cười, ngoan, trước tiên, hãy đi bên kia đột phá cảnh giới đi, chuyện của tộc giao nhân, ta sẽ giúp ngươi chặn trước. Vâng, Lâm tỷ cẩn thận. Trần Thiên Kiệt gật đầu thật mạnh, hiểu rõ thời gian quý giá, lập tức không ủy mị nữa, chạy sang một bên ngồi khoanh chân trên đất, lấy ra một lượng lớn linh thạch thực phẩm, mở nắp bình sứ, một mùi thơm của thuốc sộc vào mũi. Y nuốt một viên thần linh đan cửu phẩm, bắt đầu khôi phục cảnh giới tứ trọng khi. Chương 574. Khi Trần Thiên Kiệt bắt đầu bế quan, Lâm Tư Hân liếc nhìn tộc giao nhân đang dẫm lên sóng lớn trên bầu trời. Sóng lớn cuộn trào, khí thế hùng vĩ. Lâm Tư Hân chấn định tự nhiên, như mặt nước tĩnh lặng. Mao thân tộc trưởng đúng không? Lâm Tư Hân cất giọng nói lớn, để ta nói, vận khí của các ngươi tộc giao nhân thật là tốt,
Các ngươi còn thật sự phải cảm ơn ma tộc đấy. Cảm ơn ma tộc. Ngao Thân lạnh lùng nói. Lâm Tư Hân, ngươi nói những lời này có ý gì? Chẳng lẽ ngươi cho rằng ta tộc Giao Nhân sẽ cấu kết với ma tộc sao? Không hẳn vậy. Lâm Tư Hân thản nhiên nói, nếu không phải thánh nhân Nam Cảnh gặp rắc rối ở Tinh Hà, Nam Cảnh gặp khó khăn, họ sao có thể không quay về hỗ trợ? Một khi các thánh nhân ở Tinh Hà trở về Nam Cảnh, dù các ngươi tộc Giao Nhân cuối cùng thắng cũng chỉ là thắng thảm, tổn thất chắc chắn sẽ rất nặng nề. Vậy các ngươi không nên cảm ơn những thiên ma bên ngoài ở Tinh Hà sao? Hừ. Nghe vậy, các cường giả tộc Giao Nhân đồng loạt hừ lạnh, có chút khó chịu. Gã lão bào đen Ngao Tị lại nhảy ra, rầm lên, ta tộc Giao Nhân thống lĩnh hàng tỷ dặm hải vực, đã bao giờ sợ ai? Dù thánh nhân Nam Cảnh trở về thì sao? Ai nói chúng ta tộc Giao Nhân nhất định sẽ tổn thất nặng nề? Lâm Tư Hân, ngươi quá đánh giá thấp thực lực của chúng ta tộc Giao Nhân rồi. Ồ, Lâm Tư Hân khẽ cong môi, thản nhiên nói, dù thực lực của các ngươi tộc Giao Nhân vượt xa Nam Cảnh, nhưng chỉ cần thánh nhân Nam Cảnh trở về, các ngươi chắc chắn sẽ có tổn thất, thực lực tổng thể ít nhất sẽ suy giảm 4-5 phần. Các ngươi thừa nhận điều này chứ? Ngao Thân Đội Vương miệng nhíu mày, trầm giọng nói, Lâm Tư Hân, ngươi rốt cuộc muốn nói gì? Hừ, xem ra ngươi vẫn chưa đến mức già hồ đồ. Vân biết ta có ý khác trong lời nói đấy chứ. Lâm Tư Hân chế nhạo nói, ta hỏi các ngươi một câu, các ngươi cho rằng Đông Hải mạnh hơn, hay Trung Châu mạnh hơn? Câu hỏi này căn bản không cần trả lời. Thế nhân đều biết, trong tu hành giới ngũ đại khu vực, Trung Châu nhân kiệt địa linh là nơi mạnh mẽ nhất. Thấy tộc Giao Nhân không nói, Lâm Tư Hân tiếp tục nói, đợi các ngươi và Nam Cảnh sinh tử tương tàn, thực lực của tộc Giao Nhân suy giảm, lúc đó Vạn Cổ Kiếm Tông dẫn đầu cường giả Trung Châu xông vào Đông Hải, liệu có thể diệt các ngươi tộc Giao Nhân hay không? Yêu nữ đừng nói bậy, Ngao Tị rít giọng nói, thiếu tông chủ Vạn Cổ Kiếm Tông Hạ Hầu Bạch Y chính là Long Thần chuyển thế, miệng ngậm Long Châu mà sinh, sao có thể đối phó với chúng ta Đông Hải? Thus, có thể nói ra lời ngốc nghếch như vậy, hoặc là ngươi ở dưới biển lâu quá nên óc bị ngập nước, hoặc là ngươi chính là chó săn do Hạ Hầu Bạch Y mua chuộc. Lâm Tư Hân lạnh lùng cười nói, Vạn Cổ Kiếm Tông và Nam Cảnh không thù không oán, tại sao lại xúi dục Nhạc Bất Vi cùng những người khác dẫn ma tộc đến đây? Hạ Hầu Bạch Y lại tại sao phải dùng Long Châu làm mồi nhử để các ngươi đến Nam Cảnh đại động can qua? Nói trắng ra, Nam Cảnh diệt vong, Trung Châu được lợi nhất, mà Vạn Cổ Kiếm Tông với tư cách là thế lực đệ nhất của Trung Châu, lượng tài nguyên chiếm đoạt chắc chắn là lớn nhất. Nam Cảnh vẫn còn bảo toàn thực lực, mà chúng còn dám động đao, Đông Hải tộc Giao Nhân bị suy yếu 4-5 thành, Vạn Cổ Kiếm Tông sẽ bỏ qua sao? Trước diệt Nam Cảnh, sau diệt Đông Hải, cuối cùng lại dựa vào lượng lớn tài nguyên để nâng cao thực lực tông môn, nghiền nát Bắc quốc yêu tộc, tàn sát các phái Tây vực. Sau một hồi chinh chiến Nam Bắc, giết chóc Đông Tây, các ngươi đoán Vạn Cổ Kiếm Tông muốn làm gì? Có khả năng không? Họ muốn đạp trên xương trắng vô số, xưng bá tu hành giới chăng? Lời này vừa thốt ra, sắc mặt của tất cả cường giả tộc Giao Nhân đều kịch biến. Chương 575. Họ chẳng phải kẻ ngốc. Khi Hạ Hầu Bạch Y xúi dục họ diệt Nam Cảnh, họ đã mơ hồ đoán ra được tham vọng của Vạn Cổ Kiếm Tông. Chỉ là, với tư cách một bộ tộc coi Long Đồ Đằng là tín ngưỡng, họ quá cần viên Long Châu trong tay Hạ Hầu Bạch Y. Tộc Giao Nhân vốn có 2 con hộ tộc thần long, từ khi Hắc Long mất tích vô cớ hơn 10 năm trước, chỉ còn lại một con tiểu Bạch Long cô độc. Nếu không tìm được Long Châu để nuôi dưỡng thần long mới, đến khi tiểu Bạch Long chết già, tín ngưỡng Long Đồ Đằng của tộc Giao Nhân sẽ sụp đổ ngay lập tức. Vậy nên, Long Châu là thứ họ nhất định phải có, Nam Cảnh cũng không thể không đến. Chỉ là lời nói thẳng thắn của Lâm Tư Hân lại càng làm sâu sắc thêm những lo lắng trong lòng họ. Nếu Vạn Cổ Kiếm Tông sau này thực sự chỉ mũi dao vào Đông Hải, họ sẽ ứng phó thế nào? Tộc trưởng, đừng nghe lời xúi giục của ả hồ ly tinh này. Trưởng lão áo đen Ngao Tị cao giọng nói, thiếu gia Hạ Hầu là hóa thân của Long Thần, tuyệt đối không thể động thủ với Đông Hải. Việc quan trọng nhất bây giờ là lấy được Long Châu. Bạch Long đã sống gần vạn năm, đại hạn sắp đến. Tộc Giao Nhân chúng ta nhất định phải nuôi dưỡng thêm một con hộ tộc thần long nữa, nếu không làm sao có thể khống chế hàng vạn dặm hải vực. Hơn nữa, việc thánh nhân Nam Cảnh không thể trở về cũng là chuyện tốt, chúng ta có thể dễ dàng diệt Nam Cảnh, dễ dàng có được Long Châu. Tộc trưởng, cơ hội không đến 2 lần, thời gian không chờ đợi ai. Ngao Thân lạnh lùng liếc nhìn Ngao Tị. Từ đầu đến cuối, giao dịch giữa tộc Giao Nhân và Hạ Hầu Bạch Y đều do Ngao Tị làm trung gian. Hắn rất khó không nghi ngờ liệu Ngao Tị đã bị Hạ Hầu Bạch Y mua chuộc, trở thành gián điệp của Vạn Cổ Kiếm Tông hay không. Nhưng với tư cách tộc trưởng, hắn lại phải tính toán cho tộc Giao Nhân một cách sâu xa. Bất kể phải trả giá bao nhiêu, cũng phải có được Long Châu. Ngao Thân hít sâu một hơi, ánh mắt nhìn về Lâm Tư Hân, giọng trầm nói,
Lâm cô nương, Đông Hải không muốn làm thù địch với Tây Vực. Mục tiêu của chúng ta là Nam Cảnh. Mong cô nhanh rời đi, nếu không đao kiếm sẽ không phân biệt phải trái. Ồ. Lâm Tư Hân hai tay khoanh sau lưng, váy hoa rực rỡ tung bay theo gió, ngẩng đầu nói, nếu ta nói không thì sao? Không. Trong mắt Ngao Tỵ áo đen chợt lóe lên tia quang. Vậy đừng trách tộc giao nhân chúng ta vô lễ. Chúng ta không sợ Nam Cảnh, tự nhiên cũng không sợ các ngươi Thiên Địa Thương Hội. Ngươi một tu sĩ thần hoàn cảnh, đối địch với tộc giao nhân, chẳng qua là tự tìm chết. Lời nói vừa dứt, Ngao Tỵ áo đen vung tay, lập tức có hai cường giả tộc giao nhân toàn thân bao phủ nguyên tố nước lao ra, thân mình phóng vút lao về phía Lâm Tư Hân. Lâm cô nương cẩn thận. Cảm nhận được khí tức bán thánh từ hai cường giả tộc giao nhân, Lão Thái Quân và Đường Chính Đức cùng những người khác đồng loạt hô lớn. Lâm Tư Hân dù sao cũng đến giúp Nam Cảnh, bọn họ sao có thể khoanh tay đứng nhìn viện quân bị giết. Chỉ là còn chưa kịp để Lão Thái Quân và những người khác hành động, Lâm Tư Hân đã nhẹ nhàng giơ tay ngăn họ lại. Tiếp theo xoẹt, một bóng đen đột nhiên từ một góc độ hiểm hóc xông ra. Bóng đen đó tựa như một đạo thiểm điện màu đen, lướt qua vài tàn ảnh bên cạnh hai cường giả tộc giao nhân, rồi đến bên cạnh Lâm Tư Hân. Và theo những tàn ảnh trong không trung tan biến, hai cường giả tộc giao nhân đột nhiên đứng hình tại chỗ. Ngay sau đó, rầm, hai cường giả tộc giao nhân bán thánh bỗng nhiên nổ tung thành một đám xương máu. Trong khoảnh khắc, cả hội trường xôn xao. Người đàn ông áo đen đứng bên cạnh Lâm Tư Hân, ngẩng đầu kiêu ngạo, giọng nói đầy bá đạo, đối với tiểu thư bất kính, đáng chết. Chương 576. Lúc này, tất cả mọi người đều kinh ngạc nhìn về phía người mặc áo đen đó, cường giả thánh nhân. Lâm Tư Hân quả nhiên không hổ danh là thiếu đông gia của Thiên Địa Thương Hội, lại có cường giả thánh nhân bảo vệ bên cạnh. Có thánh nhân ở đây, Nam Cảnh cũng không phải không có chút sức chiến đấu nào. Đường Chính Đức cùng các trưởng lão của chính đại thế lực khác, trong mắt đều lóe lên những tia sáng kỳ lạ. Sau khi người mặc áo đen hiện thân, Lâm Tư Hân lại vẫy tay, vút. Hàng chục bóng đen từ trong bóng tối lao ra, những bóng đen này nhanh chóng hội tụ về phía Lâm Tư Hân, và mỗi người đều tỏa ra khí tức bán thánh. Một thánh nhân, hơn 20 bán thánh. Tất cả những người này đều được dùng để bảo vệ Lâm Tư Hân. Đội hộ vệ như thế này, quy mô có thể nói là đáng sợ. Mọi người đều kinh ngạc trước sự rộng rãi của Thiên Địa Thương Hội. Các cường giả tộc giao nhân trên biển lớn cũng nhíu mày. Ban đầu tưởng rằng hôm nay có thể dễ dàng dẹp yên Nam Cảnh, không ngờ lại có Lâm Tư Hân bất ngờ xuất hiện, lại có một đội hộ vệ hùng mạnh do thánh nhân dẫn đầu. Đây quả là có chút phiền phức. Thánh nhân thì sao? Trưởng lão Hắc Bào Ngao Tỵ đột nhiên hừ lạnh, chỉ một thánh nhân thôi, tộc giao nhân ta có hàng chục cường giả thánh nhân, dẹp yên Nam Cảnh, dễ như trở bàn tay. Ồ. Lâm Tư Hân hơi nheo mắt, vậy các ngươi sao không đến thử xem? Tìm chết. Ngao Tỵ gầm lên. Lâm Tư Hân, ta tộc giao nhân vốn không muốn làm thù với các ngươi Thiên Địa Thương Hội, nên các ngươi ngoan cố không chịu hiểu, lại muốn trở thành chướng ngại vật cho ta tộc giao nhân, thì đừng trách ta tộc giao nhân không nể mặt. Lời nói vừa dứt, Ngao Tỵ vung tay lên, những đợt sóng kinh thiên động địa như ngân hà rơi xuống, quét về phía mặt đất. Ngao Thân cũng biết sự tình đã đến nước này, tên đã rời cung không thể quay lại, lập tức thấp giọng quát, giết. 10 vạn đại quân thần hoàng tộc giao nhân dẫm lên những đợt sóng dữ cuốn về mặt đất, khí thế hùng hổ lao vào các tu sĩ nhân tộc. Đường Chính Đức cùng các cường giả bán thánh khác bộc phát khí thế đến cực hạn, mỗi người nắm chặt vũ khí, tinh thần căng thẳng, đã sẵn sàng chiến đấu đến chết vì Nam Cảnh. Đây là quê hương của bọn họ. Dù là ma tộc hay tộc giao nhân muốn chiếm lấy Nam Cảnh, phải bước qua xác của họ trước. Chỉ cần còn một người sống sót, họ tuyệt không lùi bước. Tu sĩ Nam Cảnh. Đường Chính Đức cao giọng hô, vì quê hương của chúng ta, vì con cháu chúng ta, vì vinh quang trăm vạn năm của chúng ta, giết, giết. Trong một tiếng gầm thét như thủy triều, các tu sĩ nhân tộc phẫn nộ và dũng cảm lao vào các cường giả tộc giao nhân. Có lẽ trận chiến này định đoạt thất bại, nhưng dù thất bại, cũng phải thể hiện uy phong của tu sĩ Nam Cảnh. Dù chiến tử, cũng phải để lại một trang sử bi tráng bất khuất trong tu hành giới. Phía sau họ không chỉ có quê hương, mà còn có người thân yêu và vô số sinh linh vô tội trên quê hương. Họ chiến đấu để bảo vệ ông. Khi đại chiến sắp nổ ra, chủ đường Thần Phong Đường mặc áo đen che mặt như một mũi tên, bay thẳng lên trời, đối mặt với hàng chục cường giả thánh nhân của tộc giao nhân. Trưởng lão Hắc Bào Ngao Tỵ cười khẩy, ngươi muốn dùng sức một mình để thách đấu tất cả thánh nhân của chúng ta sao? Ta còn chưa tự cao đến vậy. Người mặc áo đen lạnh nhạt nói, chỉ là dù có thể cản các ngươi trong chốc lát, cũng đủ để các ngươi tộc giao nhân tổn thất, như vậy là đủ rồi. Ngao Tỵ hơi nheo mắt. Hắn hiểu ý của người mặc áo đen.
Nếu tộc giao nhân vẫn có thể dễ dàng chiếm lấy Nam Cảnh dưới sự xuất thủ của Thiên Địa Thương Hội, thì đó không phải là tát vào mặt Thiên Địa Thương Hội sao? Và chỉ cần người mặc áo đen có thể cản trở tộc giao nhân thánh nhân trong chốc lát, với sự giúp đỡ của hơn 20 cường giả bán thánh của Thần Phong Đường, quân đội tộc giao nhân chắc chắn sẽ phải chịu nhiều tổn thất. Chỉ dựa vào một mình ngươi thôi sao? Trên người tộc trưởng Ngao Thân tỏa ra một tầng bá khí đế vương, muốn ngăn cản hàng chục vị thánh nhân, e rằng là đang ảo tưởng rồi. Người mặc áo đen còn định nói gì đó. Rầm, đột nhiên, một thân ảnh như lưu quang từ xa vụt tới. Trần Thương Ích toàn thân là máu xuất hiện bên cạnh người mặc áo đen. Hắn ngẩng đầu nhìn Ngao Thân, nhạt giọng nói, vậy, thêm cả ta thì sao? Chương 577 là Trần Thương Ích. Trần Thương Ích vừa xuất hiện, nhân tộc liền lập tức vang lên từng đợt tiếng reo hò. Trần Tam Gia thành công kích sát Nhạc Bất Vi. Ngoài thánh nhân của Thiên Địa Thương Hội, chúng ta Nam Cảnh cũng có thánh nhân tham chiến rồi. Trần Tam Gia oai hùng, Lão Thái Quân và Trần Thường Nhạn cùng những người khác thở dài một hơi. Nhạc Bất Vi đã thành thánh nhiều năm, còn Trần Thường Ích vừa mới thành công đạt đến cảnh giới thánh nhân, họ vẫn luôn lo lắng cho sự an toàn của Trần Thường Ích. Hiện tại Trần Thường Ích đã trở về, cuộc đại chiến giữa họ, ai thắng ai thua, liền rất rõ ràng. Chính là Trần Thường Ích của gia tộc Trần, kẻ vẽ đất giam cầm mình suốt 20 năm. Lúc này, trên không, Ngao Thân nheo mắt nhìn Trần Thường Ích, nói, ngươi cư nhiên thành thánh rồi, may mắn thôi. Trần Thường Ích mỉm cười nhạt, vẽ đất giam cầm mình 20 năm, tuy tu vi không tiến bộ, nhưng đối với nghiên cứu võ học lại may mắn có chút thành tựu. Vừa rồi một trận chiến với Nhạc Bất Vi, lợi dụng những thành quả nghiên cứu trong những năm này, may mắn giành chiến thắng. Tiếp theo, không biết ta có thể may mắn chặn được chư vị hay không? Hay cho một chữ may mắn? Ngao Tị hừ lạnh một tiếng. Nhạc Bất Vi không chỉ thành thánh nhiều năm, hơn nữa còn được Hồng Hoang Thái Thượng Bia, nói không chừng đã tham ngộ ra những thần thông cực mạnh. Trong tình huống như vậy, Trần Thường Ích vẫn có thể kích sát Nhạc Bất Vi, làm sao có thể chỉ là may mắn? Chỉ sợ võ học mà Trần Thường Ích nghiên cứu trong 20 năm này còn mạnh hơn nhiều so với tưởng tượng của người ngoài. Người này phải cẩn thận đề phòng. Ám! Trần Thường Ích không để ý đến Ngao Tị, mà nhìn về phía người mặc áo đen bên cạnh. Ai cũng biết, gia chủ Lâm gia Lâm Hóa đằng có 2 lá bài tẩy, trong đó một lá chính là Thần Phong Đường. Đường chủ Thần Phong Đường không có họ, tên chỉ có một chữ, đó là Ám. Vâng, người mặc áo đen gật đầu. Trần Thường Ích lập tức chắp tay nói, đà tạ Ám huynh đến giúp, tiếp theo người ta liên thủ, xem ai cản được thánh nhân nhiều hơn, thế nào? Hay! Trong mắt người mặc áo đen thoáng qua một tia điên cuồng, nếu ngươi thua, hãy mời ta uống rượu 3 ngày. Trần Thường Ích cười lớn, uống 3 năm cũng không thành vấn đề. Nhìn hai người này, xem thường cường giả tộc giao nhân như không có gì, không chỉ Ngao Thân và Ngao Tị, tất cả cường giả thánh nhân đều nổi giận. Hai tên hậu bối này thật cuồng vọng. Vì các ngươi tự tìm cái chết, đừng trách chúng ta không khách khí. Hôm nay, các ngươi sẽ cùng Nam Cảnh đồng quy tận diệt. Thánh nhân nổi giận, thiên địa biến sắc, mây đen cuộn trào. Sức mạnh khủng khiếp khiến nhiệt độ toàn bộ ức vạn dặm Nam Cảnh giảm xuống đến điểm đóng băng. Người thường ở các giới vực khác nhau, trong lòng sinh ra nỗi kinh hoàng, cúi đầu xuống đất, run rẩy, tim đập thình thịch. Trần Thương Ích và người mặc áo đen cũng lộ vẻ nghiêm trọng trên khuôn mặt. Họ dĩ nhiên không phải đối thủ của đám thánh nhân này. Dù hai người chỉ cản họ trong chốc lát và chiến đấu cũng vô cùng gian nan, vô cùng nguy hiểm. Nhưng có những việc họ không thể không làm. Khai trận. Theo tiếng hô lớn của hai người, tầng thứ 3 của thiên địa tri lực rót vào thân thể. Từng đợt tinh mang bùng phát từ trên người họ, trong nháy mắt bao phủ tất cả tộc giao nhân thánh nhân. Trong quá trình nhân tộc đại chiến với tộc giao nhân, Trần Thiên Kiệt luôn vận chuyển vạn cổ đan kinh, hấp thụ linh lực từ linh thạch cực phẩm, luyện hóa dược hiệu trong thần linh đan, để đạt được tốc độ nhanh nhất khôi phục đến cảnh giới ngũ trọng thiên. Khi Trần Thường Ích đến, Trần Thiên Kiệt vừa mới đột phá đến cảnh giới tứ trọng thiên. Thấy Trần Thường Ích bình an trở về, Trần Thiên Kiệt thở phào nhẹ nhõm, sau đó nuốt một viên thần linh đan, bắt đầu xung kích đến cảnh giới ngũ trọng thiên. Chương 578. Vì lực lượng pháp tắc vẫn còn nên việc Trần Thiên Kiệt khôi phục cảnh giới cũng không khó khăn. Dĩ nhiên, nguyên nhân chủ yếu nhất vẫn là Trần Thiên Kiệt có gia tộc Trần làm chỗ dựa. Chiếc nhẫn chữ vật mà lão Thái Quân tùy tay lấy ra, chứa đựng vô số linh thạch thực phẩm mà tu sĩ thần hoàn cảnh cả đời cũng khó kiếm được. Còn có 6 viên thần linh đan càng có giá trị không nhỏ. Đây cũng là lý do hậu nhân của các đại thế lực tiến bộ nhanh hơn. Tu luyện coi trọng pháp, tài, lữ, địa, tài xếp thứ 2, có thể thấy tầm quan trọng của nó. Thời gian trôi qua, đại chiến giữa nhân tộc và tộc giao nhân cũng rơi vào bế tắc. Nếu chỉ dùng linh thạch thực phẩm để tu luyện, Trần Thiên Kiệt
muốn khôi phục đến cảnh giới ngũ trọng thiên thì cần ít nhất 1-2 ngày. Nhưng ở thần linh đang trợ giúp, chỉ mất chưa đến 1 nén hương, linh khí đã tích lũy đến điểm tới hạn ong. Một đạo năng lượng dao động lan tỏa. Trần Thiên Kiệt đột ngột mở mắt, đột phá, đạt đến cảnh giới ngũ trọng thiên. Lúc này Trần Thiên Kiệt đã khôi phục chiến lược bán thánh, nhưng hắn vẫn không vội đứng dậy. Ma tộc vì không được bảo vệ bởi thiên đạo của thế giới này, đại thiên tuần thú của Trần Thiên Kiệt có thể phát huy tác dụng lớn, nhưng đối mặt với cường giả bán thánh đỉnh phong của tộc Giao Nhân, tác dụng của đại thiên tuần thú lại rất nhỏ. Vì vậy thực lực của Trần Thiên Kiệt còn phải tăng cường thêm mới được. Hắn lấy ra trận kỳ mà Lâm Tư Hân tặng cho hắn, bắt đầu bố trí đại trận cuồng phong cực phẩm xung quanh mình. Khai trận. Theo tiếng hô khẽ của Trần Thiên Kiệt, hơn trăm trận kỳ đồng thời tỏa ra ánh sáng chói lóa. Những ánh sáng này tạo thành một quả cầu ánh sáng, bao bọc Trần Thiên Kiệt bên trong. Còn trong quả cầu ánh sáng, từng đợt cuồng phong nổi lên, mỗi một luồng cuồng phong đều như dao thép cạo xương. Tu sĩ thần hoàng bình thường, căn bản không thể dựa vào đại trận cuồng phong để lĩnh hội pháp tắc gió, e rằng vừa bước vào đại trận sẽ bị cuồng phong xé thành mảnh vụn. Lâm Tư Hân cho rằng Trần Thiên Kiệt có thể làm được, bởi vì nàng biết thân thể Trần Thiên Kiệt phòng ngự biến thái đến mức nào. Trần Thiên Kiệt cũng tự tin rằng mình sở hữu ma thần chi thể thất tinh, nên tĩnh tọa dưới đất, dùng thân thể chịu đựng tổn thương khủng khiếp của cuồng phong, đồng thời từ đó cảm nhận được pháp tắc của gió. So với đau đớn khi đột phá thân thể, tổn thương do đại trận cuồng phong gây ra, đối với Trần Thiên Kiệt chẳng khác nào cơn mưa phùn. Dù đây là một trận pháp cực phẩm vượt qua đại trận cửu phẩm, vẫn không thể gây ra tổn thương hiệu quả cho Trần Thiên Kiệt. Trên da chỉ để lại những vết đỏ, thậm chí không có một đường máu nào. Thông qua trận pháp này, Trần Thiên Kiệt cảm nhận được sự phiêu dật của gió, nhưng cũng cảm nhận được sự mạnh mẽ của gió. Sự phiêu dật của gió tựa như một đêm xuân phong đến, ngàn cây vạn cây hoa lê nở rộ. Sự mạnh mẽ của gió, người mạnh mẽ như gió, người yếu ớt như cỏ, gió thổi thì cỏ lay. Gió có thể trừ nhiệt, cũng có thể hạ nhiệt, hòa nhập với pháp tắc thủy hỏa, lại có thể khai phá ra một thế giới mới. Dần, Trần Thiên Kiệt tiến vào trạng thái ngộ đạo. Thời gian trôi qua, lại 1 nén hương nữa trôi qua. Đại trận cuồng phong dừng lại, Trần Thiên Kiệt chậm rãi mở mắt. Hắn nhìn những lá cờ trận đã tiêu hao hết linh khí, ngón tay thon dài khẽ búng, những trận cuồng phong lại một lần nữa dâng lên. Chỉ là lần này, cuồng phong không còn do đại trận tạo ra, mà do Trần Thiên Kiệt vận chuyển pháp tắc của gió hình thành. Cảm nhận được lực lượng pháp tắc bao quanh mình, khóe môi Trần Thiên Kiệt khẽ cong lên. Đây chính là pháp tắc của gió sao? Đã đến lúc đột phá cảnh giới lục trọng thiên rồi. Chương 579. Trần Thiên Kiệt mở bình sứ, đổ ra viên thần linh đan thứ 3, rồi thu bình sứ vào thế giới thiên thư, vạn cổ đan kinh. Cảm nhận năng lượng dồi dào xâm nhập vào bụng, Trần Thiên Kiệt lập tức trở nên nghiêm túc, vận chuyển công pháp luyện hóa dược hiệu, đồng thời hấp thụ linh lực tinh thuần từ linh thạch cực phẩm. Khí tức của Trần Thiên Kiệt bắt đầu nhanh chóng tăng vọt, hướng tới cảnh giới lục trọng thiên. Trong lúc Trần Thiên Kiệt bế quan, đại chiến giữa nhân tộc và tộc Giao Nhân đã bước vào giai đoạn khốc liệt nhất. Dù sau khi bị ma tộc tiêu hao, số lượng cường giả nhân tộc đã giảm mạnh từ 10 vạn quân xuống còn chưa đầy 5 vạn, số người ít hơn nhiều so với tộc Giao Nhân, nhưng với hơn 20 cường giả bán thánh của Thần Phong Đường hỗ trợ, khoảng cách giữa hai bên cơ bản đã được lấp đầy. Chính vì thực lực hai bên cân bằng, nên cuộc chiến càng trở nên thảm khốc. Trong trận đại chiến giữa nhân tộc và ma tộc, thi thể trên mặt đất vẫn chưa nguội lạnh, thì lại thêm một lớp thi thể nóng hổi mới. Máu thấm vào lòng đất, nhuộm vùng đất vốn cằn cỗi và nhợt nhạt này thành màu đỏ tươi, không khí tràn ngập mùi máu tanh nồng, dường như cả bầu trời cũng trở nên đỏ rực. Ngoài những tu sĩ thần hoàng, thì ngay cả cường giả bán thánh cũng liên tục ngã xuống. Chỉ trong chốc lát, cả nhân tộc và tộc Giao Nhân đã có 7-8 cường giả bán thánh chiến tử, số lượng tu sĩ thần hoàng tử vong không đếm xuể. Lão Thái Quân và Đường Chính Đức cùng những người khác đều mình đầy máu, khắp nơi bị thương. Thiết Chấn Sơn với tư cách là phó minh chủ của Thánh thể Liên minh, có khả năng phòng ngự thể xác cực kỳ khủng khiếp, nhưng cánh tay trái lại bị chém đứt, chỉ còn cánh tay phải cầm kiếm cố gắng chống đỡ. Thảm liệt. Cả chiến trường chỉ có thảm liệt và thảm liệt. Nếu không phải nhân tộc đã đánh bại ma tộc từ trước và những tàn dư ma tộc còn sót lại đã bỏ chạy tán loạn, thì đối mặt với sự kẹp kích của ma tộc và tộc Giao Nhân, nhân tộc sẽ còn thảm hơn nữa. Và khi số lượng nhân tộc hy sinh càng nhiều, thì lòng hận thù trong lòng nhân tộc cũng càng sâu đậm. Họ căm ghét ma tộc, căm ghét tộc Giao Nhân, đồng thời cũng căm ghét Vạn Cổ Kiếm Tông và Hạ Hầu Bạch Y. Có lẽ tại Đại hội Nam Thiên Minh, Trần Thiên Kiệt đã nói toàn bộ chuyện này đều là kế hoạch của Vạn Cổ Kiếm Tông. Đường Chính Đức cùng những người khác vẫn còn hoài nghi,
Nhưng sau cuộc đối thoại giữa Lâm Tư Hân và Ngao Thân, Ngao Tị, mọi người không còn nghi ngờ nữa. Cẩn thận! Trên chiến trường, tại một góc nào đó, quân chủ hắc ám một mình quét sạch 3 cường giả tộc giao nhân bán thánh. Lúc này, tiếng hô giận dữ của Trần Thiên Tuyết vang lên, vù, kèm theo một tiếng xé gió, song kiếm băng hỏa hóa thành 2 đạo lưu quang bắn tới. Một cường giả bán thánh đang lén tấn công quân chủ hắc ám từ phía sau bị xuyên thủng tim ngay lập tức. Song kiếm băng hỏa sau đó tan biến. Trần Thiên Tuyết rung động 2 tay, lại ngưng tụ thành song kiếm băng hỏa hoàn toàn mới. Đây vốn là thần thông huyết mạch của nàng. Quân chủ hắc ám đột ngột quay đầu lại, nhìn thấy cảnh này, trên mặt lộ vẻ cảm kích. Hắn biết ả nha đầu cứu mình là tỷ ruột của Trần Thiên Kiệt, lập tức oán hận đối với Trần Thiên Kiệt cũng giảm đi phần nào. Cẩn thận! Đột nhiên, đồng tử của quân chủ hắc ám co rút. Ngay khi Trần Thiên Tuyết ném xong kiếm băng tuyết cứu mạng hắn, một cường giả tộc giao nhân bán thánh cầm tam xoa kích đã chộp lấy cơ hội, nâm kích về phía Trần Thiên Tuyết. Quân chủ hắc ám gầm lên một tiếng, từng đợt quang mang đen hóa thành lưỡi dao sắc bén, phun ra từ miệng, bắn tới cường giả bán thánh phía sau Trần Thiên Tuyết. Hắn sao có thể khoanh tay đứng nhìn ân nhân cứu mạng chết ngay trước mắt? Chỉ là tốc độ của quân chủ hắc ám cuối cùng vẫn chậm hơn một bước. Lưỡi dao quang mang đen còn chưa tới nơi, tam xoa kích phát ra ánh sáng xanh đã đâm vào người Trần Thiên Tuyết. Chương 580. Dù Trần Thiên Tuyết phản ứng kịp thời, khẽ nghiêng người sang một bên, nhưng xương bả vai phải vẫn bị đâm xuyên thủng. Tìm chết! Sát ý của quân chủ hắc ám bùng phát đến cực điểm, còn tộc giao nhân bán thánh kia đã đâm trúng Trần Thiên Tuyết, sao có thể cho quân chủ hắc ám cơ hội tiếp viện? Hắn chỉ cần dùng lực sang phải, đâm sâu hơn tam xoa kích vào trong người Trần Thiên Tuyết, lập tức có thể xé toạc thân thể nàng thành 2 mảnh. Ngay tại thời khắc quan trọng này, một cây côn đen bọc lấy 6 loại lực lượng quy tắc, đột nhiên xuyên thủng tim của tộc giao nhân bán thánh. Một luồng sát khí còn bạo liệt hơn cả quân chủ hắc ám, bao trùm toàn bộ chiến trường. Tộc giao nhân, thật đáng chết! Trần Thiên Kiệt đôi mắt đỏ rực, thân thể run rẩy, đã điên cuồng. Hắn không thể nhìn thấy tỷ bị thương. Trước đây như vậy, bây giờ như vậy, mãi mãi đều như vậy. Tỷ! Sau khi cứu Trần Thiên Tuyết, Trần Thiên Kiệt nhanh chóng chạy đến, nảy thi thể tộc giao nhân ra, ôm lấy Trần Thiên Tuyết đang lảo đảo, mắt đỏ đến đáng sợ. Chương Thương Lãng, nhanh chóng lấy hoàng hồn đan cho ta. Trần Thiên Kiệt trống lên một tiếng. Trương Thương Lãng đang cố gắng chống đỡ giật mình, tùy tay lấy một bình sứ ném về phía Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt vội vàng mở bình sứ, đổ tất cả hoàng hồn đan vào miệng Trần Thiên Tuyết. Tỷ! Trần Thiên Kiệt cắn chặt môi, cố gắng không để nước mắt rơi xuống. Đồ ngốc Tiểu Thiên! Trần Thiên Tuyết mặt tái mét, vuốt nhẹ gò má Trần Thiên Kiệt, cười khổ. Tỷ vẫn chưa chết, đừng khóc. Dù Trần Thiên Tuyết nhờ phản ứng nhanh chóng né tránh được đòn chí mạng, nhưng nhìn bộ quần áo nhuốm máu của nàng, trái tim Trần Thiên Kiệt đau đớn như muốn xé nát. Tỷ, ngươi cứ nghỉ ngơi đi. Trần Thiên Kiệt hít sâu một hơi, cố gắng kìm nén nước mắt, sát khí đằng nói, thù một kích này, ta sẽ khiến tộc giao nhân phải trả giá gấp trăm gấp ngàn. Lời nói vừa dứt, Trần Thiên Kiệt đứng dậy, ý niệm vừa động, Sabula, rối gỗ lướt đến trước mặt. Trần Thiên Kiệt để rối gỗ bảo vệ Trần Thiên Tuyết, còn tự mình rút thông thiên côn từ trên thi thể, gầm lên một tiếng, xông vào giữa đám đông. Sau khi đột phá cảnh giới lục trọng thiên, thực lực của Trần Thiên Kiệt tăng vọt. Bởi vì có thêm một loại lực lượng quy tắc, quy lực của võ kỹ sau khi thi triển phương pháp dung hợp cũng được nâng cao đáng kể. Phục hổ, hàng long, hổ vàng khổng lồ và rồng vàng khổng lồ đồng thời xuất hiện. Có đến hơn 100 tu sĩ thần hoàn cảnh của tộc giao nhân bị rồng hổ nuốt chửng, ngay lập tức hóa thành tro bụi. Một cung giữ lại 7 thành uy lực của hàng long được Trần Thiên Kiệt đánh về phía một bán ánh tộc giao nhân. Sâu kiến, gã bán ánh tộc giao nhân kia khinh miệt liếc nhìn Trần Thiên Kiệt, hoàn toàn không để tu sĩ lục trọng thiên này vào mắt, nhẹ nhàng đỡ một đòn bằng tam xoa kích, tự nghĩ rằng có thể chặn được côn này, sau đó xé xác Trần Thiên Kiệt. Ai ngờ, côn này thế như núi đổ, không thể ngăn cản. Gã bán thánh tộc giao nhân kia thậm chí không kịp hối hận, liền bị nổ tung thành một màn sương máu ngay tại chỗ. Hắc Long biến, ma thần giáng thế. Trần Thiên Kiệt mắt đỏ rực, trực tiếp thi triển chiến kỹ, nâng chiến lược của mình lên đỉnh điểm, lại một lần nữa xông về phía một gã bán thánh tộc giao nhân. Hàng Long. Trần Thiên Kiệt hoàn toàn không quan tâm đến hao tổn linh lực, trực tiếp thi triển võ kỹ mạnh nhất mà mình hiện đang nắm giữ. Kim Long hiện thế, côn thế phá trúc. Ầm một tiếng vang lớn. Gã bán thánh tộc giao nhân cũng khinh thường Trần Thiên Kiệt, cùng với mặt đất dưới chân đồng loạt nổ tung. Nhìn thấy Trần Thiên Kiệt vừa mới xuất quan, liền liên tiếp đánh giết 3 cường giả bán thánh, khí thế của nhân tộc nhất thời dâng cao.
Trải qua đại chiến giữa nhân tộc và ma tộc, Trần Thiên Kiệt gần như trở thành trụ cột tinh thần của các tu sĩ nhân tộc. Lúc này thấy Trần Thiên Kiệt dáng vẻ không thể ngăn cản, các tu sĩ nhân tộc sao có thể không phấn khởi. Chương 581. Trần Thiên Kiệt cẩn thận. Chỉ là khi Trần Thiên Kiệt dễ dàng chém giết hai vị tộc giao nhân bán thánh, một số cao tầng tộc giao nhân lập tức nhằm vào Trần Thiên Kiệt. Trong đám đông, Vân Thanh Ti kêu lên một tiếng, Trần Thiên Kiệt lập tức cảm thấy một cơn gió dữ từ phía sau ập tới. Là khí tức của cường giả bán thánh đỉnh phong. Trong mắt Trần Thiên Kiệt thoáng qua một tia hung mang, quay người lại liền vung gậy, rầm. Thân thể Trần Thiên Kiệt đột ngột lảo đảo, bay ra ngoài, tay phải cắm Thông Thiên Côn xuống đất, mới miễn cưỡng giữ vững thân hình. Ngươi lại có thể đỡ được một kích của ta mà không chết, quả nhiên là thiên tài xếp hạng trước 3 của Kỳ Lân bảng. Vì cường giả tộc giao nhân bán thánh đỉnh phong đó là một nam tử trung niên vạm vỡ, mái tóc ngắn màu xanh trời dựng đứng đầy sức bùng nổ, đuôi cá bên dưới càng được bao phủ bởi dòng nước xiết mang theo uy năng khủng khiếp. Nhìn là biết là người có địa vị không nhỏ trong tộc giao nhân. 15 năm trước, ta cũng từng lên Kỳ Lân bảng. Hôm nay, để Ngao Khôn ta đến lĩnh giáo chiêu thức của các ngươi, những thiên tài thế hệ mới của Kỳ Lân bảng. Nam tử trung niên vẫy đuôi cá, một luồng nước mạnh mẽ lập tức ập tới Trần Thiên Kiệt. Quy tắc thủy. Trần Thiên Kiệt ý niệm vừa động, lợi dụng lực lượng quy tắc để giảm thiểu tối đa uy lực của luồng nước đó. Hàng Long. Đồng thời, hắn thấp giọng hô, Kim Long hiện lên, trực tiếp đâm vỡ luồng nước. Suy, vừa phá vỡ luồng nước, Ngao Khôn cầm trong tay tam xoa kích như hải thần, cuốn theo ánh sáng thánh khiết màu xanh, xé toạc màn nước, một kích đâm về phía Trần Thiên Kiệt. Rầm. Thông Thiên Côn va chạm với tam xoa kích, thân hình Trần Thiên Kiệt lại một lần nữa bay phút đi. Và lần này, Trần Thiên Kiệt vẫn không ngã xuống, mà đứng vững được ở khoảng 10 trượng bên ngoài. Lực lượng thật mạnh. Ngao Khôn hơi nheo mắt, nói, hy vọng chiêu tiếp theo, ngươi vẫn có thể đứng vững như bây giờ. Lực lượng của hải thần. Ngao Khôn giơ cao tam xoa kích, phía sau hắn nổi lên một thân ảnh khổng lồ ngưng tụ từ sóng biển. Thân ảnh đó y hệt Ngao Khôn, trong tay cũng nắm chặt một chiếc tam xoa kích. Chỉ có điều tam xoa kích của thân ảnh khổng lồ lớn hơn cả núi sông. Thật đáng sợ. Bán thánh đỉnh phong, có mạnh không? Trần Thiên Kiệt đôi mắt đỏ rực tràn ngập sát ý lạnh lẽo, đưa tay lau đi máu trên khóe miệng, đầu Thông Thiên Cung lập tức phóng ra một đạo bạch quang, thủ đoạn cuối cùng, Ngũ Hành Thần Quang. Một đạo ánh sáng thẳng tắp đâm lên bầu trời, xé toạc màn trời, hung hãn chém xuống. Đồng thời, thân ảnh thần linh sóng biển khổng lồ kia cũng cầm trong tay tam xoa kích to lớn như núi sông, nặng nề đập vào đạo bạch quang. Một tiếng nổ long trời lở đất. Thần linh sóng biển và đạo bạch quang đột nhiên tan vỡ. Thần linh hóa thành dòng nước đổ xuống, Thông Thiên Côn cũng bị bắn bay ra ngoài. Trần Thiên Kiệt và Ngao Khôn thân hình càng chấn động dữ dội, phun ra một ngụm máu tươi. Ngao Khôn kinh ngạc nhìn Trần Thiên Kiệt, không thể tin được, thiếu niên chỉ có cảnh giới lục trọng thiên này, lại có thể chặn được đòn mạnh nhất của mình. Những thiên tài của Kỳ Lân bảng thế hệ này đều yêu nghiệt như vậy sao? Xúc địa thành thốn. Ngay khi Ngao Khôn còn kinh ngạc, sát ý bùng nổ của Trần Thiên Kiệt lóe lên, đến gần Ngao Khôn. Đại Thiên Tuần Thú, diễn hóa sức mạnh tinh hà. Ngao Khôn bị thương nặng đột nhiên, có cảm giác linh hồn rời khỏi thể xác, chìm sâu vào nỗi đau đớn vô tận trong vũ trụ. Mặc dù cảm giác này chỉ kéo dài trong chốc lát, Ngao Khôn lập tức tỉnh táo lại nhờ cảnh giới và thực lực mạnh mẽ, nhưng đã quá muộn. Trần Thiên Kiệt mang theo toàn bộ sức mạnh của ma thần chi thể thất tinh, tung ra một cú đấm khế như trẻ tre, phanh, máu văng tung tóe. Cường giả bán thánh đỉnh phong của tộc giao nhân ngã nhã xuống. Chương 582. Khi Trần Thiên Kiệt chém giết một cường giả bán thánh đỉnh phong của tộc giao nhân, tinh thần của nhân tộc trong khoảnh khắc này trở nên cao vút chưa từng có. Gã tiểu tử này, thiên phú thật sự đáng sợ. Lâm Tư Hân nhìn Trần Thiên Kiệt vừa xuất quan đã chém giết 4 cường giả bán thánh, không khỏi thở dài. Nếu không quen biết Trần Thiên Kiệt đã lâu, Lâm Tư Hân thật sự khó tin một tu sĩ lục trọng thiên có thể làm được bước này. Phụ thân nếu biết được chuyện xảy ra ở Nam Cảnh, chắc chắn sẽ không hối hận khi đầu tư vào Trần Thiên Kiệt. Chỉ là, Trần Thiên Kiệt thật sự có thể sống sót qua ải này sao? Lâm Tư Hân ngẩng đầu nhìn lên không trung. Trần Tường Ích và Đường Chủ Ám liên thủ thi triển thủ đoạn cuối cùng, không phải để chiến đấu, chỉ để chặn đứng hàng chục thánh nhân của tộc giao nhân. Nhưng khi vài nén hương trôi qua, rào chắn năng lượng do hai người liên thủ tạo ra đã đầy vết nứt, chưa đến một nén hương nữa sẽ vỡ tan. Đến lúc đó, Trần Thiên Kiệt chắc chắn sẽ trở thành đối tượng tiêu diệt trọng điểm của tộc giao nhân. Cho dù ta mang Thần Phong Đường đến tri viện, nhưng chỉ cần thánh nhân Nam Cảnh không thể trở về, Nam Cảnh liền định đoạt sẽ diệt vong. Trần Thiên Kiệt có tiền đồ vô lượng, nếu hôm nay chết,
thật quá đáng tiếc. Ta đã từng nghĩ đến lúc quan trọng sẽ để ám mang ta và Trần Thiên Kiệt trốn đi. Nhưng với sự hiểu biết của ta về Trần Thiên Kiệt, hắn tuyệt đối không muốn làm loại chuyện sống tạm bợ như vậy. Trần Thiên Kiệt bề ngoài tuy luôn vui vẻ, nhưng cốt lõi lại là một người vô cùng kiêu ngạo. Hơn nữa, hắn sao có thể bỏ mặc gia đình, bạn bè? Điều đó thật không thực tế. Thật mạnh à. Quân chủ hắc ám và mặt cuồng đao trong đám đông nhìn Trần Thiên Kiệt ngạo nhiên đứng đó, không khỏi tặc lưỡi. Mặt cuồng đao gia nhập Tu La Điện là vì kính trọng tộc Thiên Hành Giả. Quân chủ hắc ám gia nhập Tu La Điện là do bị Lâm Tư Hân ép buộc. Chỉ là lúc này, bọn họ đối với Trần Thiên Kiệt vị thiếu niên điện chủ này nhiều ít cũng sinh ra chút lòng tín phục. Quỷ Thăm Hoa những người kia tự nguyện làm thuộc hạ cho Trần Thiên Kiệt. Quả nhiên không chỉ bởi vì Trần Thiên Kiệt có đủ tài nguyên. Thiên phú của thiếu niên này quả thật đáng sợ. Hô! Lúc này, sau khi giết chết 4 cường giả bán thánh, Trần Thiên Kiệt nuốt một viên thiên nguyên đan, khôi phục linh lực, rồi lại xông vào đám đông. Hắn đã nói, Trần Thiên Tuyết chịu thương tích, hắn muốn tộc Giao Nhân phải trả gấp 100 lần. Chỉ có 4 cường giả bán thánh nào đủ. Trần Thiên Kiệt giết vào đám đông, tựa như hổ nhập bầy cừu, bất cứ ai ở gần hắn, dù là tu sĩ thần hoàng hay cường giả bán thánh, trước sức mạnh của Hàng Long Côn Pháp, đều chỉ có đường chết. Trong chớp mắt, trên người Trần Thiên Kiệt đã nhuốm đầy máu, nhưng không phải máu của hắn, mà là máu của tộc Giao Nhân. Trần Thiên Kiệt giết càng nhiều tộc Giao Nhân, khí thế của nhân tộc càng vượng, còn ngọn lửa giận của tộc Giao Nhân càng bùng cháy. Càng ngày càng nhiều cường giả bán thánh của tộc Giao Nhân chú ý đến kẻ hung hăng như trẻ che này. Chỉ là cường giả bán thánh bình thường, căn bản không phải đối thủ một hiệp của Trần Thiên Kiệt, còn cường giả bán thánh đỉnh phong đều bị cường giả nhân tộc chặn lại, không thể rút thân. Nhất thời, bọn họ chỉ đành đứng nhìn Trần Thiên Kiệt tàn sát tộc Giao Nhân trong đám đông, côn vung côn hạ, như vào trốn không người. Chương 583. Chỉ trong nửa nén hương, số lượng cường giả tộc Giao Nhân chết dưới tay Trần Thiên Kiệt đã không dưới 3.000, trong đó cường giả bán thánh đã tới 10 vị. Các cường giả nhân tộc thậm chí còn hô to tên Trần Thiên Kiệt trong trận chiến. Lãnh đạo của chính đại thế lực lúc này cũng hoàn toàn tâm phục khẩu phục trước Trần Thiên Kiệt. Ngay cả Tống Tường Thụy, gia chủ Tống gia, cũng khó lòng sinh ra ý định đối kháng với Trần Thiên Kiệt, bởi vì hắn có thể cảm nhận được Trần Thiên Kiệt đã thực sự trở thành tinh thần lãnh tụ của toàn bộ nhân tộc Nam Cảnh. Tất cả nhân tộc Nam Cảnh đều tôn kính Trần Thiên Kiệt đến cực điểm, thậm chí ngay cả những cường giả Tống gia khi nhìn về phía Trần Thiên Kiệt cũng tràn đầy phấn khởi. Ngoài ra, còn có một điểm quan trọng hơn, khi tổn thất của các tu sĩ nhân tộc ngày càng trở nên thảm trọng, ngọn lửa hận thù trong lòng Tống Tường Thụy cũng bị kích động. Chẳng phải Trần Thiên Kiệt đang làm những việc báo thù cho toàn bộ nhân tộc, đồng thời cũng là cho Tống gia của hắn sao? Những oán hận trước kia, Tống Tường Thụy còn có gì để vướng bận nữa? Gia chủ, một trưởng lão Tống gia liên thủ với Tống Tường Thụy đối địch, hắn liếc nhìn Trần Thiên Kiệt rồi không kìm được mà khuyên can, Trần thiếu chủ thực sự rất mạnh. Một mình, hắn đã giết hàng ngàn tu sĩ tộc Giao Nhân, gia chủ. Ta nghĩ ngươi vẫn nên đừng tìm Trần thiếu chủ gây chuyện nữa đi. Tống Tường Thụy trừng mắt nhìn trưởng lão Tống gia, nhưng chỉ hừ lạnh một tiếng, không phản bác. Hắn cũng không phải trẻ ngốc, đến lúc này rồi, nếu hắn còn đối đầu với Trần Thiên Kiệt, chẳng phải là đối đầu với toàn bộ Nam Cảnh sao? Gốc rễ của Tống gia nằm ở Nam Cảnh, hắn sao dám làm chuyện bị cả thiên hạ lên án? Lời của đệ ta nói không sai. Khi Trần Thiên Kiệt giết đến bên cạnh Kiếm Hoán Y không kìm được mà nhìn Trần Thiên Kiệt và nói, ngươi thật là một con quái vật hoàn toàn. 2 chữ quái vật từ miệng Kiếm Hoán Y thốt ra, không hề mang ý khinh thường, chỉ có sự kính trọng và kinh ngạc sâu sắc. Trần Thiên Kiệt quét mắt nhìn Kiếm Hoán Y, không nói gì, mà tiếp tục tàn sát các tu sĩ tộc Giao Nhân. Hắn hiện tại không quan tâm cuộc đại chiến giữa Nam Cảnh và Đông Hải này có phải do Vạn Cổ Kiếm Tông xúi giục hay không. Hắn chỉ muốn khiến tộc Giao Nhân phải trả một cái giá đắt. Rầm. Và ngay lúc này, trên bầu trời, tấm chắn do Trần Thường Ích và Đường Chủ Ám liên thủ thi triển, đột nhiên vỡ vụn. Dù chỉ cản được trong vài nén hương, nhưng đây đã là giới hạn của Trần Thường Ích và Đường Chủ Ám rồi. Họ đối mặt với hàng chục cường giả thánh nhân A. Và khi tấm chắn vỡ tan, sắc mặt của tất cả các tu sĩ nhân tộc trên chiến trường đều trở nên tái mét. Họ biết, một khi các thánh nhân của tộc Giao Nhân rảnh tay, chính là lúc Nam Cảnh diệt vong. Nếu không phải Trần Thường Ích và Đường Chủ Ám cố ý cản trở, mà chỉ chiến đấu, thì nhiều nhất cũng chỉ có thể chặn được 2-3 thánh nhân. Vậy còn những thánh nhân tộc Giao Nhân khác thì sao? Trần Thiên Kiệt tàn sát nhanh, họ tàn sát chỉ có nhanh hơn. Tiểu tử ngông cuồng, đến đây chịu chết. Tộc trưởng Ngao Thân vốn đã chú ý đến động tĩnh của Trần Thiên Kiệt, vừa đập vỡ tấm chắn, liền lập tức gầm lên một tiếng, xông thẳng về phía Trần Thiên Kiệt.
Ngao Tị cũng giận không kìm được, theo sát phía sau. Đối thủ của ngươi là ta. Đường chủ ám hừ lạnh một tiếng, thân hình lóe lên, chặn đường Ngao Thân. Trần Thường Ích đã kiệt sức thì chắn trước mặt Ngao Tị. Chỉ là Ngao Thân và Ngao Tị bị chặn, tộc giao nhân đâu chỉ có hai vị thánh nhân kia. Ngao Canh. Ngao Thân gầm lên, nhanh chóng ra tay, diệt trừ Trần Thiên Kiệt. Chương 584. Ngao Canh là một trong những cường giả thánh nhân của tộc giao nhân, đồng thời cũng là song bào thai của trưởng lão Hắc Bào Ngao Tị. Người ta thường nói tính cách của song bào thai rất dễ hình thành sự đối lập, nhưng điều này lại không xảy ra với Ngao Tị và Ngao Canh. Ngao Tị tính như lửa, tàn nhẫn, còn người em trai Ngao Canh thì còn hơn thế. Săn giết thiên tài, ta thích nhất là loại chuyện này. Ngao Canh khoác một chiếc bào tím rộng lớn, đôi mắt tỏa ra sự hưng phấn và điên cuồng, gần như bệnh hoạn. Thè lưỡi phần nhánh liếm khóe miệng dính nước biển, cổ tay lật một cái, một chiếc tam xoa kích bảo quang tím đỏ. Ngay cả thân tích cũng được mài sắc bén xuất hiện trong tay. Hắn vẫy chiếc đuôi cá màu hồng tím khổng lồ, cuốn theo dòng nước xiết, lao tới Trần Thiên Kiệt như một tia chớp. Thiên Kiệt cẩn thận! Trần Thường Ích từ trên không cao giọng kêu lên. Các cường giả nhân tộc tàn lộ vẻ kinh hoàng. Trần Thiên Kiệt bây giờ là trụ cột tinh thần của họ. Một khi Trần Thiên Kiệt chết, họ sẽ hoàn toàn tuyệt vọng. Chỉ là hiện tại ai có thể giúp được Trần Thiên Kiệt? Người muốn giết Trần Thiên Kiệt là thánh nhân A, Phi Long tại thiên. Lão Thái Quân thấy vậy, gần như không do dự, trực tiếp ném cây gậy đầu rồng trong tay ra. Cây gậy đầu rồng này là một pháp bảo trung phẩm, cũng là một trong 3 pháp bảo trung phẩm hiếm hoi của nhà họ Trần. Phi Long tại thiên chính là pháp bảo thần thông của cây gậy đầu rồng. Một con thần long màu vàng kim khổng lồ dâng lên, lao thẳng về phía Ngao Canh. Đường Chính Đức và Thiết Chấn Sơn cũng sững sờ một lúc, lập tức hoàn hồn, vội vàng lấy ra một pháp bảo ném đi. Một pháp bảo trung phẩm, 2 pháp bảo hạ phẩm, cũng muốn ngăn ta. Trong mắt Ngao Canh tràn đầy khinh miệt và kiêu ngạo, động tác không hề dừng lại, chiếc tam xoa kích bảo quang tím đỏ trong tay phát ra một loạt tiếng nổ, lao thẳng về phía Trần Thiên Kiệt. Bum! Con thần long màu vàng kim rực rỡ kia bị tam xoa kích trực tiếp xuyên thủng. Pháp bảo mà Đường Chính Đức cùng Thiết Chấn Sơn vung ra, thậm chí còn chưa kịp thi triển pháp bảo thần thông, đã bị tam xoa kích tỏa ra ánh sáng bảo quang màu tím đỏ trực tiếp đánh tan. Khuôn mặt của tất cả mọi người đều trở nên khó coi. Thực lực của Ngao Canh còn mạnh hơn nhiều so với những gì họ tưởng tượng. Đại Thiên Tuần Thú, diễn hóa sức mạnh tinh hà, ngũ hành thần quang. Thấy 3 kiện pháp bảo đều không thể ngăn cản được Ngao Canh, sắc mặt Trần Thiên Kiệt khẽ đổi, vội vàng thi triển lá bài tẩy mạnh nhất của mình. Trong tình thế ngặt nghèo này, hắn thậm chí không có cơ hội để thi triển vũ cứu cấm thuật, hào thuật. Đối mặt với sức mạnh tinh hà được biến hóa từ Đại Thiên Tuần Thú, Ngao Canh thoáng chốc lộ vẻ hoang mang, nhưng chỉ thoáng qua đó thôi. Ngao Canh khinh miệt hừ lạnh, tầng thứ 3 của thiên địa tri lực tràn vào cơ thể, cộng hưởng với thiên địa, trực tiếp phá vỡ thần thông huyết mạch của Trần Thiên Kiệt. Tiếp theo, tam xoa kích dễ dàng hủy diệt, dải ánh sáng trắng chói lọi lao thẳng lên trời, nặng nề giáng xuống cương khí phòng ngự của Trần Thiên Kiệt. Cương khí phòng ngự lập tức nổ tung, kình khí bùng phát, thân thể Trần Thiên Kiệt bị bắn đi như một quả đạn pháo. Mặc dù 3 kiện pháp bảo kia không thể ngăn cản được Ngao Canh, nhưng chúng đã làm suy yếu sức mạnh trên tam xoa kích của Ngao Canh. Khi tam xoa kích đến trước mặt Trần Thiên Kiệt, uy lực chỉ còn lại khoảng 4 thành. Sức mạnh tinh hà cùng với dải ánh sáng trắng và cương khí phòng ngự lại làm suy yếu thêm 2 thành uy lực của tam xoa kích. Nói cách khác, sức mạnh thánh nhân thực sự tác động lên Trần Thiên Kiệt chỉ còn lại 2 thành. Trần Thiên Kiệt sở hữu ma thần tri thể thất tinh ngã xuống đất, cảm thấy như hơn nửa xương trong người đều gãy, khuôn mặt tái nhợt, nằm sấp xuống đất, cử động một chút cũng đau đớn xé lòng, thậm chí không thể bò dậy được, khóe miệng không ngừng tràn ra máu, điều động linh lực cũng không thể cầm máu. Chương 585. Đây không phải lần đầu Trần Thiên Kiệt giao chiến với thánh nhân. Trước đây, Nhạc Bất Vi cũng đã trọng thương Trần Thiên Kiệt, nếu không phải Trần Thường Ích kịp thời đến cứu, Trần Thiên Kiệt đã sớm chết rồi. Hiện tại đối mặt với dư uy, chỉ còn 2 thành của sức mạnh thánh nhân, Trần Thiên Kiệt lại một lần nữa hoàn toàn không có sức phản kháng mà thất bại. Hắn hoàn toàn nhận ra khoảng cách to lớn giữa mình và thánh nhân. Cho dù hắn hiện tại đã có thể tính là thiên tài mạnh mẽ, đứng thứ 2 trên kỳ lân bảng, nhưng Hạ Hầu Bạch Y muốn giết hắn, thật sự chỉ cần một ngón tay. 2 tháng sau, hắn thật sự có thể đánh bại Hạ Hầu Bạch Y sao? Huống chi, hắn có thể sống qua hôm nay hay không còn chưa chắc. Thực không ngờ vẫn chưa chết. Thấy Trần Thiên Kiệt nằm trên mặt đất, tuy đã thoi thóp, nhưng vẫn chưa tắt thở, Ngao Canh hơi nheo mắt, có chút bất ngờ. Thánh nhân mạnh mẽ là bởi vì đã lĩnh ngộ tầng thứ 3 của thiên địa chi lực, mà tầng thứ 3 của thiên địa chi lực là bản nguyên lực lượng của thế giới này. Thánh nhân ra tay, tương đương với thiên địa ra tay.
Thiên địa muốn bóp chết một người, căn bản không tốn chút công sức nào. Vì vậy, Trần Thiên Kiệt còn sống. Ngao Canh cảm thấy rất khó tin. Không trách ngươi có thể giết nhiều cường giả của tộc Giao Nhân như vậy, quả nhiên có chút bản lĩnh, chỉ tiếc. Trong mắt Ngao Canh lóe lên ánh mắt hung ác, ngươi hôm nay chắc chắn phải chết. Lời nói vừa dứt, Ngao Canh quẩy đuôi, một đạo mang theo bản nguyên lực lượng của thiên địa hình cầu nước ầm đánh về phía Trần Thiên Kiệt. Cầu nước không lớn, chỉ bằng nắm tay của một người trưởng thành, nhưng nơi nó đi qua, không gian liên tục bị xé toạc rồi lành lại, có thể thấy nó chứa đựng sức mạnh khủng khiếp đến mức nào. Nhìn thấy cầu nước xé toạc không gian mà đến, trong nháy mắt sẽ nghiền nát Trần Thiên Kiệt thành tro bụi. Tất cả cường giả nhân tộc đều lộ vẻ tuyệt vọng. Lâm Tư Hân càng lộ vẻ kinh hãi. Mặc dù nàng là thiếu đông gia của Thiên Địa Thương Hội, nhưng bảo vật mạnh nhất trong tay nàng cũng chỉ là một pháp bảo trung phẩm mà thôi. Vừa rồi lão Thái Quân thi triển pháp bảo thần thông đã chứng minh, trung phẩm pháp bảo căn bản không cản được cường giả thánh nhân. Vì vậy, nàng căn bản cứu không được Trần Thiên Kiệt. Dù vậy, Lâm Tư Hân vẫn bản năng tế ra trung phẩm pháp bảo duy nhất của mình. Chỉ là tốc độ thi triển pháp bảo xa không bằng tốc độ hành tiến của đạo thủy cầu kia. Trong chốc lát, Lâm Tư Hân chỉ cảm thấy tim đau nhói. Mù. Chính vào lúc nàng cơn treo sợi tóc, một đạo ngân quang chợt hiện, kiếm khí lạnh lẽo cả thiên địa, lấp lánh tung hoành 3 vạn dặm, chính xác chém vào đạo thủy cầu kia. Rầm, ngay cả uy lực thánh nhân mà trung phẩm pháp bảo cũng không thể ngăn cản, giờ đây dưới đạo kiếm phí bạc như thủy ngân này, bỗng nhiên tan vỡ, biến thành những giọt nước rơi xuống đất. Ai? Ngao Canh biến sắc mặt, âm lãnh nhìn về phương bắc. Một điểm đen xuất hiện ở chân trời xa xôi. Khoảnh khắc tiếp theo, bóng đen đã gần ngay trước mắt, đạp không mà đứng, khí thế áp người. Đó là một người đàn ông trung niên mặc áo bào xanh, trên áo bào còn những vết máu chưa kịp khô, khuôn mặt không giận mà uy nghiêm tràn ngập sát khí. Hắn cầm một thanh kiếm nhuốm máu, ánh kiếm khiến người ta rùng mình. Để ta xem, ai dám động đến rễ của ta. Chương 586, Phương Thiên Hành. Khi mọi người nhìn rõ khuôn mặt người đàn ông mặc áo lam, chiến trường lập tức vang lên một trận xôn xao. Là gia chủ Phương gia, thuộc thánh tộc thượng cổ, Phương Thiên Hành lại đến. Phương gia là thế lực hùng mạnh đứng thứ 2 tại Trung Châu. Nghe nói Trần thiếu chủ và con gái của Phương Thiên Hành là người yêu, Phương Thiên Hành đến đây cứu rể rồi. Trần thiếu chủ quả thực là phúc tinh cứu thế chủ của Nam Cảnh chúng ta, trước là Tu La Điện và Thiên Địa Thương Hội, giờ đến cả gia chủ Phương gia cũng vội vã đến hỗ trợ. Nam Cảnh vẫn còn cơ hội. Nếu Nam Cảnh có thể vượt qua kiếp này, tất cả mọi người nên cảm ơn Trần thiếu chủ. Lão Thái Quân thấy Phương Thiên Hành cứu Trần Thiên Kiệt vào thời khắc quan trọng, thở phào nhẹ nhõm. Nàng biết Phương Thiên Hành hẳn đã giải quyết xong rắc rối nội bộ của Phương gia và cũng công nhận Trần Thiên Kiệt là rể, nếu không sẽ không đích thân đến Nam Cảnh hỗ trợ Trần Thiên Kiệt, máu trên áo lam và kiếm chứng minh tất cả. Long Vân Hải, người đứng gần Lão Thái Quân, không khỏi cảm thán, Lão Thái Quân, đứa cháu của ngươi không chỉ yêu nghiệt mà còn mang vận khí lớn. Các cường giả tinh hà vẫn chưa thể trở về, lẽ ra Nam Cảnh đã bị diệt vong. Nhưng vì Trần Thiên Kiệt liên tục có quân đội mạnh đến viện trợ, chẳng phải đây là vận khí sao? Lão Thái Quân không nhịn được gật đầu. Đứa trẻ này quả thực mang vận khí lớn, rất có thể cả gia tộc Trần sẽ trỗi dậy nhờ Trần Thiên Kiệt. Chỉ là không biết vận khí của Trần Thiên Kiệt có liên quan đến lão gia chủ đã mất tích hay không. Bên trong gia tộc Trần vẫn luôn suy đoán một gia chủ có trách nhiệm như lão gia chủ tuyệt đối sẽ không im lặng rồi đột ngột mất tích, chắc chắn đã gặp phải một chuyện quan trọng. Và còn chuyện gì quan trọng hơn là giúp gia tộc Trần suy tàn khôi phục vận khí chứ. Ngươi thật là đi đến đâu, nơi đó lại không yên bình. Lúc này Phương Thiên Hành đã từ trên trời giáng xuống, đến bên cạnh Trần Thiên Kiệt, bất đắc dĩ nhìn thoáng qua Trần Thiên Kiệt đang hấp hối. Trần Thiên Kiệt coi giật khóe miệng, nở một nụ cười cay đắng. Hắn cũng không muốn mất mặt như vậy, nhưng ai bảo đối thủ là thánh nhân chứ. Thánh nhân chính là tồn tại đứng trên đỉnh kim tự tháp của toàn bộ tu hành giới, còn hắn chỉ là một thiếu niên chưa đầy 20 tuổi. Phương Thiên Hành chậm rãi quỳ xuống, đưa tay áp lên lưng Trần Thiên Kiệt, tầng thứ 3 của thiên địa chi lực trót vào người, bắt đầu giúp Trần Thiên Kiệt chữa trị những vết thương chí mạng trong cơ thể. Thánh nhân hòa hợp với thiên địa, sở hữu sức mạnh bản nguyên, khả năng phục hồi của loại sức mạnh này vượt xa hoàng hồn đan cửu phẩm, chỉ đứng sau đan dược thần phẩm. Trước đây, cột sống của Trần Thiên Kiệt bị Nhạc Bất Vi đánh gãy, chính là Trần thường ít lợi dụng sức mạnh bản nguyên của thiên địa để khôi phục lại. Theo sức mạnh bản nguyên của thiên địa nhập vào cơ thể, rất nhanh Trần Thiên Kiệt cảm thấy cơ thể bắt đầu nóng lên, khí huyết bắt đầu hồi phục. Trước cứ nghỉ ngơi đi. Thấy sắc mặt Trần Thiên Kiệt dần trở lại hồng hào,
Phương Thiên Hành vỗ nhẹ vai Trần Thiên Kiệt, chậm rãi đứng dậy, ánh mắt hướng về Ngao Canh với vẻ mặt âm lạnh. Ở dưới biển lâu ngày, thường xuyên không thấy ánh mặt trời, nên ngay cả trong đầu cũng tràn ngập nước. Phương Thiên Hành lạnh lùng nói, người khác nói có Long Châu, các ngươi thật sự tin sao? Còn lặn lội đường xa đến tàn sát nhân tộc, tộc giao nhân ở Tinh Hà, nếu biết chuyện này, e rằng ngay cả trong mơ cũng phải cười sảng khoái. Phương Thiên Hành, ta Đông Hải muốn làm gì? Không cần ngươi chỉ điểm. Ngao Canh nheo mắt lại, trong mắt đầy vẻ âm hiểm. Tộc giao nhân và gia tộc các ngươi không thù không oán, ngươi nhất định phải làm thù địch với tộc giao nhân sao? Quả nhiên là óc bị ngập nước. Phương Thiên Hành thở dài bất lực, ngươi không có tay sao? Ta đã nói rồi, Trần Thiên Kiệt là rể của ta, ai muốn động đến hắn đều không được. Ồ, Ngao Canh lạnh giọng nói, người đều nói ngươi Phương Thiên Hành 20 năm trước từng chỉ bằng một mình lực lượng, tàn bạo trấn áp nội loạn gia tộc, thực lực cường đại vô song, ta Ngao Canh lại không để trong mắt. Nếu ngươi nhất định muốn ngăn cản Đông Hải có được Long Châu, ta không ngại trước giết ngươi, rồi lại đùa Nam Cảnh. Nghe vậy, Phương Thiên Hành đột nhiên cười. Chương 587, Ngao Canh nheo mắt nói, ngươi cười cái gì? Phương Thiên Hành vẫn cười, nhưng không đáp lời, chỉ có tiếng cười đầy vẻ chế nhạo. Rất nhiều người từng nghe về cuộc nội chiến của gia tộc Phương cách đây 20 năm, nhưng số người tận mắt chứng kiến cuộc chiến đó lại vô cùng ít. Ngao Canh có thể trở thành thánh nhân, thiên phú không cần phải bàn cãi, xem thường cuộc nội chiến đó có thể hiểu được. Nhưng ba vị thánh nhân Vạn Cổ Kiếm Tông liên thủ với Phương Thiên Khoát cũng có thái độ tương tự như Ngao Canh. Cho nên họ đã chết. Phương Thiên Hành chỉ dùng một kiếm đã chém chết ba vị thánh nhân, đáng chết. Thấy Phương Thiên Hành chỉ lạnh cười, hoàn toàn không thèm để ý đến mình, Ngao Canh tức giận đến mức lửa giận đầy ngực. Ta muốn xem ngươi Phương Thiên Hành có bản lĩnh gì. Lực lượng của hải thần. Kèm theo một tiếng gầm lớn, sóng lớn cuộn trào ập đến, đồng thời từ phía sau Ngao Canh hình thành một gã khổng lồ biển cả hùng vĩ như núi. Gã khổng lồ này giống hệt Ngao Canh, khuôn mặt dữ tợn, khí thế hùng hồn. Những dòng nước tạo thành vòng tròn bao quanh Ngao Canh, mỗi vòng tròn hình thành, khí tức của Ngao Canh lại tăng lên một phần. Những vòng tròn đó rõ ràng được tạo thành từ nước biển, nhưng lại tỏa ra một luồng khí tức mục nát, khiến người ta tim đập thình thịch. Chú Phương, cẩn thận. Trần Thiên Kiệt, dù đã gắng gượng khôi phục chút ít khí huyết, vẫn khó khăn nhắc nhở sau lưng Phương Thiên Hành. Phương Thiên Hành không trả lời, chỉ chờ đợi Ngao Canh chuẩn bị chiêu cuối một cách khinh miệt. Hải quan chú. Ngao Canh kết ấn bằng hai tay, gầm lên một tiếng, sưu. Những vòng tròn nước bao quanh Ngao Canh đột nhiên hóa thành những luồng sáng bắn ra về phía Phương Thiên Hành. Khí tức mục nát ngày càng mạnh, dường như có thể ăn mòn vạn vật trên thế gian. Các tu sĩ nhân tộc trên chiến trường cách Ngao Canh một khoảng khá xa, nhưng khi những vòng tròn nước bắn ra, họ vẫn cảm thấy da đầu tê dại. Trong lúc các vòng tròn bắn ra, gã khổng lồ biển cả hùng vĩ cũng cầm trong tay tam xoa nước, lao về phía Phương Thiên Hành với sức mạnh hủy thiên diệt địa. Hải thần cửu thức. Ngao Canh thân hình như điện, nắm chặt ba trạc bảo quang màu tím đỏ, đi sát phía sau, phá hủy mọi thứ, thế như trẻ tre, không gian bị xé toạc một vết nứt khó lòng chữa trị. Đối mặt với liên tiếp ba lá bài tẩy của Ngao Canh, Phương Thiên Hành tỏ ra vô cùng bình tĩnh. Trần Thiên Kiệt đứng sau Phương Thiên Hành, tim như nghẹn lên tận cổ. Sao lão nhạc phụ vẫn chưa ra tay? Cứ tiếp tục làm đại hiệp nữa thì xong đời. Nhìn thấy vòng nước tràn ngập khí tức mục nát sắp đánh trúng Phương Thiên Hành, cuối cùng Phương Thiên Hành ra tay. Hắn nâng lên thanh kiếm xanh 3 thước, lấp lánh hàn quang, tay phải nhẹ nhàng vung. Kiếm quang hiện ra, trong nháy mắt chiếu sáng cả vùng đất hoang vu bao la. Tất cả mọi người trên chiến trường đều cảm thấy toàn thân lạnh lẽo, da gà nổi lên. Khoảnh khắc tiếp theo vài vòng nước vỡ tan trước mặt Phương Thiên Hành. Những giọt nước rơi xuống đất, mặt đất xì một tiếng bốc lên khói trắng. Sau khi chém đứt vòng nước, kiếm khí lạnh lẽo vẫn không tan, lại xé toạc không gian, chém xéo gã khổng lồ sóng biển cao lớn uy nghi thành hai đoạn. Gã khổng lồ đáng sợ kia lại hoàn toàn không có sức chống cự. Sau khi phá liên tiếp 2 lá bài tẩy, kiếm khí vẫn chưa tan, lại lấp lánh hàn quang chém vào người Ngao Canh đang thi triển cửu thức của hải thần. Suy, máu tươi phun ra. Ngao Canh vốn khí thế như cầu vồng, đột nhiên cứng đờ tại chỗ. Một làn gió nhẹ thổi qua, phịch một tiếng, Ngao Canh trợn mắt đỏ ngầu, ngã xuống vũng máu. Chương 588, một màn đột ngột xuất hiện, khiến toàn bộ chiến trường trở nên tĩnh lặng. Tất cả mọi người đều kinh ngạc nhìn người đàn ông mặc áo lam đó, ánh mắt tràn đầy kinh hãi. Cũng là thánh nhân, cũng có thể cộng hưởng cùng thiên địa, cũng có thể kích động sức mạnh bản nguyên của thiên địa. Nhưng 3 lá bài tẩy liên tiếp của Ngao Canh lại chẳng thể sánh bằng một kiếm nhẹ của Phương Thiên Hành. Đây là thực lực đáng sợ đến mức nào? Gia tộc Phương quả nhiên xứng danh là thế lực mạnh mẽ đứng thứ 2 tại Trung Châu,
xứng đáng với truyền thừa trăm vạn năm của thượng cổ thánh tộc. Phương Thiên Hành có thể trở thành gia chủ của gia tộc Phương, dựa vào tuyệt không chỉ đơn thuần là huyết mạch trực hệ. Cuộc nội chiến của gia tộc Phương cách đây 20 năm, nhất định phải náo nhiệt hơn tất cả những gì mọi người tưởng tượng. Trần Thiên Kiệt gắng gượng bò dậy từ mặt đất, nhìn cảnh tượng trước mắt, trên mặt cũng lộ vẻ kinh ngạc. Trên đường từ gia tộc Phương trở về Nam Cảnh, đại cô Trần Thường Nhạn đã từng nói, Trần Thiên Kiệt đã đánh giá thấp các anh hùng thiên hạ. Bà nội thậm chí còn kể cho Trần Thiên Kiệt một số chi tiết về cuộc nội chiến của gia tộc Phương. Chỉ là nghe nói và một sở thị hoàn toàn là hai chuyện khác nhau. Đến tận lúc này, Trần Thiên Kiệt mới bỗng nhiên nhận ra, vị lão nhạc vụ tương lai của mình, thực lực đáng sợ đến nhường nào. Kiếm chém thánh nhân a. Chỉ nghe thôi đã khiến người ta máu sôi sục. Lão dụ đầu. Trần Thiên Kiệt hỏi trong đầu, cùng là thánh nhân, vẫn có sự mạnh yếu, liệu có ý nghĩa rằng giữa các thánh nhân cũng có sự phân chia cảnh giới? Đúng vậy. Lão dụ đầu chậm rãi nói, sự phân chia cảnh giới của thánh nhân khác biệt hoàn toàn so với các cảnh giới khác. Ngự linh cảnh, cảnh giới linh tướng, vương giả cảnh, thiên tôn cảnh đều chia thành sơ kỳ, trung kỳ, hậu kỳ, đỉnh phong, đại viên mãn. Thậm chí cả thần hoàng cảnh cũng chia thành 9 cảnh giới của cửu trọng thiên. Nhưng loại cảnh giới này là cảnh giới về tu vi, còn sự phân chia cảnh giới của thánh nhân không nằm ở tu vi, mà ở sự nắm giữ sức mạnh bản nguyên của thiên địa. Sức mạnh bản nguyên là lực lượng mạnh nhất của thiên địa này, nắm giữ càng nhiều, thực lực tự nhiên càng mạnh. Đối với sức mạnh bản nguyên, tức là sự nắm giữ tầng thứ 3 của thiên địa tri lực, chia thành 3 cảnh giới, nhập vi, hóa cảnh, thiên nhân. Ngao Canh hẳn là nhập vi thánh nhân, Phương Thiên Hành là hóa cảnh tri thánh, chênh lệch thực lực tự nhiên vô cùng lớn. Nghe xong miêu tả của lão dụ đầu, Trần Thiên Kiệt thầm kinh ngạc. Vốn tưởng mình có thể chém giết cường giả bán thánh đỉnh phong, chỉ còn một bước nữa là đến cảnh giới mạnh nhất của tu hành giới, không ngờ thánh nhân cũng có phân chia cảnh giới. Mình muốn đăng đỉnh cảnh giới cao nhất của tu hành giới, còn phải đi một chặng đường rất dài. Còn có một điểm quan trọng nữa. Lão dụ đầu lúc này lại nói, bởi vì thánh nhân tăng cường thực lực, không còn là đột phá cảnh giới nữa, nên đối mặt với đối thủ thánh nhân, ngươi chỉ biết đối phương là thánh nhân, nhưng không biết đối phương thuộc loại thánh nhân nào. Chỉ có sau khi chiến đấu, mới có thể dựa vào sức mạnh bản nguyên mà đối phương nắm giữ, để phán đoán đối phương đang ở nhập vi hay hóa cảnh. Vì vậy, cường giả thánh nhân ít khi ra tay, chính là lo sợ đụng phải tấm ván sắt, nhiều năm khổ tu đổ sông đổ biển. Nghe những lời này, Trần Thiên Kiệt chợt run lên trong lòng, không trách Ngao Canh, với tư cách là nhập vi thánh nhân, lại dám ngông cuồng như vậy, đối diện với hóa cảnh chi thánh Phương Thiên Hành. Hóa ra thánh nhân không thể phán đoán cảnh giới chân thật của đối phương dựa vào khí tức. 3 cảnh giới của thánh nhân, dù sao cũng là phân chia dựa trên sức mạnh bản nguyên, không giống các cảnh giới khác, có thể phán đoán chính xác dựa vào khí tức. Xem ra, sau này, ngay cả khi mình có được khả năng vượt cảnh chiến đấu với thánh nhân, cũng phải cẩn thận. Một khi đụng phải tấm ván sắt giả yếu mà mạnh, tánh mạng sẽ không còn nữa. Đệ. Lúc này, theo Ngao Canh bị giết, trưởng lão hắc bào Ngao Tị rống lên đau khổ, khuôn mặt tộc trưởng Ngao Thân cũng hơi đổi sắc. Mỗi một cường giả thánh nhân đều là tài phú vô cùng quý giá đối với tộc Ngao nhân. 10 mấy bán thánh Ngao Thân bị chết, tuy Ngao Thân tức giận, nhưng cũng không đến nỗi đặc biệt đau lòng. Nhưng Ngao Canh bị giết, Ngao Thân lại cảm thấy tim mình như bị người ta đấm một cú chí mạng. Phương Thiên Hành, Ngao Thân đứng giữa sóng, gầm thét về phía Phương Thiên Hành. Các ngươi nhà họ Phương, là muốn cùng tộc Ngao nhân, không chết không thôi sao? Chương 589, Phương Thiên Hành liếc nhìn Ngao Thân, nhạt giọng nói, từ lúc các ngươi cam nguyện làm vũ khí trong tay Vạn Cổ Kiếm Tông, tộc Ngao nhân đã đứng ở đối lập với toàn bộ nhân tộc. Chết không đội trời chung có là gì? Chúng ta cao quý tộc Ngao nhân, không làm vũ khí cho bất kỳ ai. Ngao Thân gầm lên, chúng ta với Vạn Cổ Kiếm Tông chẳng qua là một cuộc giao dịch. Hừ. Phương Thiên Hành lạnh cười, Vạn Cổ Kiếm Tông có dã tâm hiển nhiên, ngươi gọi là giao dịch, thực chất ích kỷ đến cùng, chỉ khiến tộc Ngao nhân trở thành viên đá đặt chân để Vạn Cổ Kiếm Tông bá chiếm tu hành giới. Ngươi đã thấy ta đầy máu này chưa? Đây là máu của đệ ta, Phương Thiên Khoát, cùng với thánh nhân của Vạn Cổ Kiếm Tông. Trung Châu lục đại thế lực, Ánh Nhân Cốc đã diệt, tộc Hà, Thiên Cơ các không đáng lo ngại, Thần Đan các từ lâu đã là con chó được Vạn Cổ Kiếm Tông nuôi dưỡng, chỉ có gia tộc Phương gia ta là chướng ngại cho việc Vạn Cổ Kiếm Tông thống trị Trung Châu, nên bọn chúng mới khởi động kế hoạch khống chế Phương gia. Ngao Thân, nếu đến lúc này ngươi vẫn còn cố chấp, cam làm tay sai, thì tộc Ngao nhân các ngươi không xứng tiếp tục tồn tại trên thế giới này. Nghe những lời này, tâm Ngao Thân run lên. Hắn có thể trở thành tộc trưởng tộc Ngao nhân, dĩ nhiên không phải kẻ ngu ngốc, từ sớm đã biết Vạn Cổ Kiếm Tông có dã tâm sói. Chỉ là vì Long Châu, hắn vẫn luôn tự lừa dối mình. Nhưng bây giờ ngay cả Phương Thiên Hành cũng nói, Vạn Cổ Kiếm Tông chuẩn bị động thủ với Phương gia,
Điều này còn không chứng minh Vạn Cổ Kiếm Tông thực sự muốn thống trị toàn bộ tu hành giới sao? Tộc giao nhân thật sự sẽ trở thành dao trong tay người khác, sau khi lợi dụng xong sẽ bị bỏ đi sao? Tộc trưởng, ngươi còn do dự gì nữa? Ngao Tị mặt mày dữ tợn gầm lên. Ngao Canh đã chết rồi, tộc giao nhân chúng ta tổn thất nặng nề, giờ đã không thể quay đầu lại. Nếu kế hoạch bị hủy bỏ, không chỉ những tộc nhân đã chết không thể sống lại, mà cả Long Châu cũng sẽ không còn. Chẳng phải là mất cả vợ lẫn quân sao? Ngao Thân hít sâu một hơi, ánh mắt trở nên quyết tuyệt. Nhân tộc căn bản không thể hiểu được tín ngưỡng của tộc giao nhân đối với Long Đồ đằng sâu đến mức nào. Bạch Long sắp hết hạn, bọn họ nhất định phải đoạt lấy Long Châu trong tay Hạ Hầu Bạch Y. Hơn nữa, Phương Thiên Hành đến thì sao? Phương Thiên Hành chỉ có một mình. Chỉ cần chặn được Phương Thiên Hành, tộc giao nhân có thể dễ dàng giẫm nát Nam Cảnh. Bạch Long thần. Ngao Thân đột nhiên ngước mắt nhìn Bạch Long đang bơi lội giữa những con sóng lớn, cao giọng nói, giúp tộc giao nhân diệt Phương Thiên Hành. Ông. Bạch Long rống lên một tiếng, phá tan làn nước từ trong sóng lớn, thân hình như núi sông, dưới ánh mặt trời chiếu rọi trở nên trong suốt, lộng lẫy, đôi mắt rồng uy nghiêm nhìn xuống nhân tộc trên mặt đất, ánh mắt toát ra khí thế ngạo nghễ vạn vật. Ánh mắt của tất cả mọi người đều đổ dồn vào con Bạch Long đó. Trần Thiên Kiệt cũng hơi nhướng mày, trong mắt lóe lên tia sáng. Đây là lần đầu tiên hắn nhìn thấy rồng sống. Hắc Long trong thế giới thiên thư, dù sao cũng chỉ là xác chết, Kim Long do Hàng Long triệu hồi cũng chỉ là một ảo ảnh. Ông. Lại một tiếng rồng gầm cao vút, một luồng long uy có thể khiến vạn vật quy phục, trong nháy mắt bao trùm toàn bộ chiến trường. Khi cảm nhận được luồng long uy này, Trần Thiên Kiệt bỗng sinh ra một ý muốn quỳ lạy, nhưng rất nhanh long uy thuộc về chính hắn, liền lan ra từ trong cơ thể, lập tức tỉnh táo, đứng thẳng, bất động. Phương Thiên Hành có vẻ kinh ngạc khi nhìn Trần Thiên Kiệt. Thực lực của con Bạch Long này ít nhất cũng sánh ngang với hóa cảnh thánh nhân, uy áp long uy tỏa ra khiến cho ngoài những cường giả thánh nhân ra, không ai có thể chống đỡ, thậm chí thân thể của Lão Thái Quân và Đường Chính Đức cũng rung chuyển dữ dội. Nghiến răng cắn môi mới gắng gượng giữ vững đạo tâm, không quỳ xuống. Còn Trần Thiên Kiệt chỉ là một tu sĩ lục trọng thiên, vậy mà đối diện với Long Uy lại như không có chuyện gì xảy ra. Tiểu gia hỏa này quả thật có không ít bí mật trên người. Chương 590. Tộc giao nhân, những cường giả thánh nhân cũng kỳ lạ nhìn Trần Thiên Kiệt một cái, không thể hiểu được tại sao Trần Thiên Kiệt lại có thể miễn nhiễm với Long Uy. Đặc biệt là con Bạch Long kia, trong đôi mắt uy nghiêm lộ ra một tia nghi hoặc. Bởi vì nó lại cảm nhận được khí tức Long Uy từ trên người Trần Thiên Kiệt, nhưng Trần Thiên Kiệt rõ ràng là một người thuộc nhân tộc, chẳng lẽ y cũng giống Hạ Hầu Bạch Y, cũng là Long thần chuyển thế. Do trên người Trần Thiên Kiệt có Long Uy, Bạch Long liền chú ý đến Trần Thiên Kiệt thêm một lúc, không chú ý thì thôi, thần thức vừa quét qua, đồng tử rồng lập tức co rút. Trên người Trần Thiên Kiệt lại có khí tức của Hắc Long. Từ trước đến nay, tộc giao nhân có 2 con thần long bảo vệ tộc, một đen một trắng, Hắc Long là công, Bạch Long là mẫu. Hơn 10 năm trước, Hắc Long đột nhiên biến mất, đến nay vẫn không rõ tung tích. Tại sao thiếu niên nhân tộc này lại có khí tức của Hắc Long? Chẳng lẽ Hắc Long đã chết? Hơn nữa nguyên nhân cái chết lại liên quan đến Trần Thiên Kiệt. Wow! Nghĩ đến đây, tiếng rồng gầm của Bạch Long càng thêm cao vút, hơn nữa tràn đầy phẫn nộ. Bạch Long đột nhiên vung vẩy thân hình khổng lồ như núi sông, giận dữ xông về phía Trần Thiên Kiệt. Ai cũng không biết vì sao Bạch Long đột nhiên nổi giận. Phương Thiên Hành hừ lạnh một tiếng, cổ tay lật một cái, hàn quang chợt lóe, thân hình bay lên trời, nghênh chiến với Bạch Long đang giận dữ. Ngươi xúc sinh, cho ta chết đi. Mặc dù Bạch Long là một trong số ít ỏi thần long còn sót lại của tu hành giới, nhưng Phương Thiên Hành với tư cách là hóa cảnh tri thánh, cường giả trong thánh nhân, hoàn toàn có thể ứng phó được. Chỉ là khi Phương Thiên Hành xông về phía Bạch Long, những cường giả tộc giao nhân còn lại không còn ai có thể ngăn cản nữa. Các thánh nhân xông vào đám đông như người thường lao vào tổ kiến, mỗi cử động đều khiến hàng ngàn tu sĩ nhân tộc bỏ mạng. Trước mặt các thánh nhân, tộc nhân ở Nam Cảnh hoàn toàn không có chút sức chống cự nào. Một trong các thánh nhân nhắm thẳng Trần Thiên Kiệt, thiên địa tri lực tầng thứ 3 rót vào thân thể, cánh tay phải rung lên, một đạo ánh sáng xé toạc không gian lao về phía Trần Thiên Kiệt. Sắc mặt Trần Thiên Kiệt đại biến, vội vàng thi triển ngũ hành thần quang để chống đỡ. Nhưng còn chưa kịp để ánh sáng trắng từ côn trượng bắn ra, một đạo quang tráo màu vàng kim đã bao phủ lấy đầu Trần Thiên Kiệt. Đây là pháp bảo thượng phẩm Kim Trung Cháo, ngươi cứ nghỉ ngơi cho tốt. Giọng nói của Phương Thiên Hành vang vọng trên không, lòng Trần Thiên Kiệt ấm áp. Trong lúc giao chiến với Bạch Long, lão nhạc phụ vẫn không quên bảo vệ hắn. Ngao Canh trước đó tuy đã phá được pháp bảo trung phẩm của lão Thái Quân, nhưng đến cấp bậc pháp bảo này, giữa trung phẩm và thượng hạng có một khoảng cách trời vực. Pháp bảo phòng ngự phẩm chất thượng hạng hoàn toàn
có thể bảo vệ Trần Thiên Kiệt khỏi tổn thương của các thánh nhân. Ít nhất, nhập vi thánh nhân không thể phá được kim trung tráo. Còn về hóa cảnh chi thánh, trong toàn bộ tu hành giới, cũng chỉ có số ít, tộc Giao Nhân cũng chỉ có tộc trưởng Ngao Thân một người. Nhưng Ngao Thân lúc này đang giao chiến với Đường Chủ Ám, hoàn toàn không thể thoát thân. Tại sao Thần Phong Đường chỉ có một thánh nhân, lại có thể trở thành một trong hai lá bài tẩy của Lâm Hóa Đằng? Chính vì Đường Chủ Ám là một hóa cảnh tri thánh. Trần Thiên Kiệt được pháp bảo phẩm chất thượng hạng kim trung cháo bảo vệ, tạm thời không gặp nguy hiểm đến tính mạng. Nhưng những cường giả nhân tộc khác thì không may mắn như vậy. Trong cuộc tàn sát tàn bạo của hàng chục thánh nhân, chỉ trong vài hơi thở, đã có hơn vạn cường giả nhân tộc bỏ mạng. Hay Ngự Ma Thành vừa mới được xây dựng, nhân tộc đã tập hợp gần 10 vạn thần hoàng đại quân. Nhưng bây giờ, sau cuộc chiến với ma tộc, cùng với cuộc chiến với tộc Giao Nhân, số lượng cường giả nhân tộc còn lại đã không quá 3 vạn. Ở Nam Cảnh, 40 cường giả bán thánh, lúc này cũng chỉ còn lại 16 vị. Chính đại thế lực tổn thất thảm trọng. Chương 591. Ngay cả những người đứng đầu chính đại thế lực, Thái thượng trưởng lão của Ngự Thú Tông, Một Dụ Phong, cùng với đại trưởng lão Long Gia, Long Vân Hải cũng lần lượt vẫn lạc. Khi Long Vân Hải bị giết, lão Thái Quân gần như liều mạng xông lên thứ viện, nhưng cuối cùng vẫn không phải đối thủ của thánh nhân. Nếu không phải lão Thái Quân đã sử dụng lá bài tẩy mà tổ tiên nhà Trần để lại khi bà cứu viện Long Vân Hải, thì bà cũng sẽ cùng Long Vân Hải chiến tử. Vân Thanh Ti tuổi còn nhỏ, trong số 9 người đứng đầu, thực lực yếu nhất, nhưng vì được lão tông chủ sủng ái, môn phái chỉ có một bảo vật phẩm chất thượng đẳng lại nằm trong tay nàng, nên dù bị thánh nhân nhắm đến, nàng cũng có thể miễn cưỡng bảo toàn tính mạng. Chủ gia tộc Tống, Tống Tường Thụy và phó tông chủ Liệt Diễm Tông, Kiếm Hoán Y lại không may mắn như vậy. Sau khi bị thánh nhân nhắm đến, hai người dùng hết mọi lá bài tẩy và bảo vật, cuối cùng cả hai cùng vẫn lạc, thân tử đạo tiêu. Trần Thiên Kiệt chứng kiến tất cả, đau đớn đến tột cùng, đôi mắt đỏ ngầu. Tống Tường Thụy tuy có thù với hắn, nhưng dù sao cũng là đồng đội chiến đấu cùng nhau trong hai trận chiến. Kiếm Hoán Y tính cách ngay thẳng, có một cái tim của kiếm sĩ, Trần Thiên Kiệt vô cùng khâm phục. Cái chết của hai người khiến Trần Thiên Kiệt đang ẩn náu trong kim trung tráo, không khỏi đau xót trong lòng. Các chiến hữu lần lượt vẫn lạc, còn bản thân lại trúng trong kim trung tráo. Dù Trần Thiên Kiệt biết rằng giờ mình ra tay cũng không giúp được gì cho họ, nhưng làm sao hắn có thể khoanh tay đứng nhìn các chiến hữu bị giết. Đặc biệt khi Sabula, con rối của hắn, vì bảo vệ Trần Thiên Tuyết bị cường giả thánh nhân một quyền đánh vỡ, giới hạn chịu đựng của Trần Thiên Kiệt lập tức bị phá vỡ. Vũ cứu cấm thuật. Trần Thiên Kiệt gầm lên một tiếng, đôi mắt đỏ ngầu, lao ra khỏi vòng bảo vệ của kim trung tráo. Phương Thiên Hành thấy cảnh này, nhíu mày, theo bản năng muốn quát trách. Nhưng rồi y khựng lại, cuối cùng Phương Thiên Hành thở dài, im lặng. Nếu Trần Thiên Kiệt thật sự là một kẻ hèn nhát, có thể đứng nhìn tất cả thân nhân bạn bè chiến tử, mà bản thân lại trốn sống, thì Phương Thiên Hành e rằng cũng không nhận hắn làm rể. Hừ, chỉ vừa mới thoát khỏi kim trung cháo, Trần Thiên Kiệt đã biến sắc, phát hiện khí tức của mình vẫn chưa tăng lên. Điều này có nghĩa là vũ cứu cấm thuật vẫn chưa thi triển thành công. Giọng của lão dụ đầu vang lên từ thế giới thiên thư. Cấm thuật dù sao cũng là cấm thuật, giống như pháp khí thần thông, không thể thi triển lần thứ hai trong thời gian ngắn. Tim Trần Thiên Kiệt rung lên, không thể thi triển cấm thuật. Hắn lấy gì mà đối chiến với những thánh nhân kia? Nhìn thấy hàng ngàn cường giả nhân tộc tiếp tục ngã xuống, cả thủ tọa cung phụng Hoàng Tịnh An của Trần gia cũng thân tử đạo tiêu. Trần Thiên Kiệt chỉ cảm thấy ngực mình nặng nề đến mức khó thở. Trên mặt tất cả tu sĩ nhân tộc, trừ tuyệt vọng ra chẳng còn gì khác. Không ai có thể chống lại tộc Giao Nhân và Ánh Nhân của chúng. Điều duy nhất họ có thể làm là cúi đầu chờ chết. Và khi Trần Thiên Kiệt rời khỏi kim trung cháo, một tộc Giao Nhân thánh nhân đã chú ý đến hắn. Trong mắt lóe lên một tia đáng sợ. Để Trần Thiên Tuyết, người đã được cứu bởi con rối của Sabula, với cái giá phải trả bằng sự hy sinh, thấy cảnh này lập tức kêu lên, nhanh chóng chạy về phía Trần Thiên Kiệt. Hai anh em nương tựa lẫn nhau từ nhỏ đến lớn, dù hôm nay phải chết, cũng phải chết cùng nhau. Lão Thái Quân và Đường Chính Đức cùng những người khác lộ vẻ đau khổ. Từ khi thánh nhân Nam Cảnh không thể trở về từ Tinh Hà, kết cục diệt vong của Nam Cảnh đã được định trước. Không ai trong số họ có khả năng xoay chuyển tình thế. Khí tức của thánh nhân khóa chặt vào Trần Thiên Kiệt và Trần Thiên Tuyết. Lúc này, ngay cả Trần Thiên Kiệt, người chưa bao giờ chịu khuất phục, cũng lộ vẻ không cam lòng. Nhưng ngay lúc này, một giọng nói quen thuộc, thanh thoát và du dương vang lên. Tiểu chủ nhân. Nghe thấy tiếng gọi nhẹ nhàng này, Trần Thiên Kiệt giật mình. Tiểu hồ yêu. Chương 592, mảnh đất bao la bắt đầu rung chuyển, tất cả mọi người đều lảo đảo, không đứng vững. Khi mọi người đang cố gắng giữ vững thân hình, họ lại hướng ánh mắt về phía nguồn âm thanh,
sau đó kinh ngạc mở to mắt. Ở phương Bắc xa xôi, hai con vượn khổng lồ Titan cao lớn hơn cả núi non đang bước tới chiến trường, mỗi bước đi lại khiến đất trời rung chuyển. Chúng quá cao lớn, dù còn rất xa nhưng đã có thể nhìn rõ khuôn mặt đầy lông của chúng. Chúng cúi đầu, nhìn xuống loài người như những con kiến, đầu tựa như xuyên qua tầng mây, lít. Một tiếng trêu trói lót vang vọng trời đất. Bầu trời đột nhiên bị một bóng hình khổng lồ che khuất, chiến trường ngay lập tức trở nên tối tăm. Mọi người kinh hãi ngẩng đầu, chỉ thấy một con chim đại mằng che khuất bầu trời bay đến trên không chiến trường, đôi mắt sắc bén, cũng đang nhìn xuống loài người như những con kiến. Trên lưng con chim đại bằng đó, đứng hàng trăm ngàn đại yêu hóa hình kỳ tỏa ra yêu khí. Người dẫn đầu khoác một chiếc áo choàng chín đuôi màu trắng như tuyết, thêu vàng lấp lánh, hai tay khoanh sau lưng, nhìn xuống chúng sinh, thân thể tỏa ra một sức quyến rũ, khiến vô số nữ tử điên cuồng. Hàng vạn năm tháng đã in dấu vết phong xương lên đôi mắt của hắn, nhưng làn da lại trắng mịn như ngọc, không tì vết, trông còn mềm mại hơn cả phụ nữ, dung mạo tuấn mỹ yêu dị, hiếm có trên đời, không một nhân tộc nào có thể sánh bằng. Dung mạo như vậy, khí chất như vậy, dáng vẻ kiêu hãnh như vậy, dưới thiên địa chỉ có một người, Bắc Quốc yêu tộc. Yêu hoàng đáp lệnh, là Bắc Quốc yêu tộc. Nhìn cảnh tượng trên không, cả chiến trường bỗng vang lên một tràng kêu thảm thiết đầy bi thương. Sao Bắc Quốc yêu tộc lại đích thân đến Nam Cảnh từ xa như vậy? Phải chăng chúng cũng bị Vạn Cổ Kiếm Tông xúi giục đến diệt vong Nam Cảnh? Một tộc giao nhân Nam Cảnh đã khó chống đỡ, lại thêm một Bắc Quốc yêu tộc, e rằng chỉ trong chốc lát, cả Nam Cảnh sẽ bị diệt vong. Yêu hoàng đáp lệnh cũng đã xúc động, trời diệt ta, trời diệt Nam Cảnh ta. Vạn Cổ Kiếm Tông, hạ hầu Bạch Y, dù ta biến thành quỷ cũng sẽ không tha cho các ngươi. Nam Cảnh trăm vạn năm trước từng xuất hiện một thiên hành giả cứu vãn tu hành giới, ai ngờ hôm nay lại bị một đám người vô lương tâm chém dưới lưỡi dao. Chỉ đáng thương cho ức vạn sinh linh Nam Cảnh thôi. Lão Thái Quân, Đường Chính Đức, Vân Thanh Ti, Thiết Chấn Sơn, Trương Thương Lãng cùng 5 vị trưởng nhân lúc này cũng rơi vào tuyệt vọng sâu sắc. Họ không biết Vạn Cổ Kiếm Tông đã thuyết phục Bắc Quốc yêu tộc như thế nào, nhưng hiển nhiên Nam Cảnh đã hoàn toàn đường cùng. Thánh nhân chưa về, ma họa tứ khởi. Bắc Quốc Nam chinh, Đông Hải xâm tập. Đối mặt với tình cảnh này, Nam Cảnh căn bản không thể lật ngược tình thế. Đây là thiên diệt Nam Cảnh á. Đường Chính Đức khẽ lay thanh kiếm 3 thước trong tay, nghiêm túc nói, nếu thật đến bước đường cùng, ta thà chết dưới kiếm của mình, chứ không làm vong hồn dưới lưỡi dao của kẻ khác. Xung quanh mọi người đồng loạt gật đầu, biểu thị đồng ý. Phó viện trưởng Đường. Lúc này, Trần Thiên Kiệt được Trần Thiên Tuyết dìu, lão đảo bước tới, nói, đừng vội, Bắc Quốc yêu tộc có lẽ không phải nhằm vào chúng ta. Lời này vừa nói ra, những cường giả nhân tộc thính giác nhạy bén liền đồng loạt ném ánh mắt kinh ngạc về phía Trần Thiên Kiệt. Nếu người khác nói câu này, họ tuyệt đối sẽ không tin. Rốt cuộc yêu tộc và nhân tộc thù hằn sâu như biển, nhiều yêu tộc lấy người làm thức ăn, còn người thì săn giết yêu thú để thu thập yêu đan nhằm tích lũy tài phú. Bắc Quốc yêu tộc đến Nam Cảnh, nếu không phải để dẹp tan Nam Cảnh, thì còn có thể vì lý do gì? Yêu tộc và tộc giao nhân vốn vẫn luôn giữ khoảng cách, nước sông không phạm nước biển, nhưng người nói ra câu này lại là Trần Thiên Kiệt. Chương 593. Từ Đại hội Nam Thiên Minh bắt đầu, mỗi lời của Trần Thiên Kiệt nói ra đều ứng nghiệm. Hơn nữa, nếu không có Trần Thiên Kiệt, đại quân Nam Cảnh có lẽ đã diệt vong khi giao chiến với ma tộc, tuyệt đối không thể chống đỡ đến bây giờ. Mọi người đối với Trần Thiên Kiệt có một loại tín nhiệm gần như cuồng nhiệt. Nhưng Bắc Quốc yêu tộc không phải là nhằm vào nhân tộc Nam Cảnh mà đến, lẽ nào tốn công tốn của, vượt vạn dặm đến đây chỉ để quan chiến xem náo nhiệt. Điều này thật không thực tế. Lão Thái Quân nhíu mày nói, Thiên Kiệt, ngươi nói lời này có căn cứ gì? Trần Thiên Kiệt nhếch miệng cười, chỉ về phía yêu hoàng đáp lệnh. Mọi người đồng loạt ngẩng đầu nhìn lên, chỉ thấy bên cạnh yêu hoàng đáp lệnh đứng một cô nương. Cô nương đó da dẻ trắng mịn, nhìn dù còn vài phần xanh xao, nhưng với thân phận Cửu Vĩ Tiên Hồ nhất tộc, đã tỏa ra từ bên trong một loại khí chất quyến rũ, đôi mắt đỏ ửng, động sương, có vẻ đáng thương, nhưng lại toát ra một vẻ mỹ, hoặc khiến đàn ông tim đập thình thịch. Đây là thiên phú bẩm sinh của Cửu Vĩ Tiên Hồ. Trong nhân tộc, dù là nam tử tuấn mỹ hay nữ tử xinh đẹp, đều là tài nguyên hiếm có. 10 người cũng khó tìm ra một người đẹp trai hay xinh gái. 10 người đẹp trai xinh gái, 10 người đẹp trai xinh gái cũng khó tìm ra một nam thần hay nữ thần đỉnh cấp. Nhưng trong Cửu Vĩ Tiên Hồ, chỉ cần đạt đến hóa hình kỳ, lập tức có thể sở hữu diện mạo và sự quyến rũ tuyệt phẩm. Cô nương đó là ai, lại có tư cách đứng bên cạnh yêu hoàng? Nghe nói yêu hoàng có một tiểu nữ nhi được cưng chiều nhất, vừa mới tiến vào hóa hình kỳ, liền mất tích khỏi thế giới nhân loại, cả tộc yêu tìm kiếm nhiều năm, vẫn không có tung tích, lẽ nào?
Lẽ nào cô nương đó chính là công chúa nhỏ, được yêu quý nhất của Bắc Quốc? Vân Thanh Ti chớp đôi mắt to, nói, Trần tiểu tử, ngươi nhận ra cô nương đó sao? Trần Thiên Kiệt không trả lời mà ánh mắt ấm áp nhìn về phía cô nương đó. Thời khắc này, cùng với sự xuất hiện của Bắc Quốc yêu tộc, không chỉ nhân tộc kinh ngạc, mà cả cường giả của tộc Giao Nhân cũng nhíu mày đầy nghi hoặc. Khi Hạ Hầu Bạch Y xúi giục bọn họ đến Nam Cảnh, chỉ nói rằng ma tộc sẽ tiên phong tấn công, giúp bọn họ tiêu hao chiến lược của Nam Cảnh. Nào có nói Bắc Quốc yêu tộc cũng sẽ đến. Tộc trưởng Ngao Thân tạm thời ngừng chiến với Đường Chủ Ám, ngẩng đầu nhìn về phía hàng trăm ngàn đại yêu ở trên lưng chim đại bàng, và yêu hoàng đáp lệnh, bệ hạ yêu hoàng, các ngươi từ Bắc Quốc đến đây, chẳng lẽ chỉ để xem náo nhiệt thôi sao? Nghe vậy, khóe môi đáp lệnh khẽ cong lên một nụ cười yêu mị, hắn không trả lời Ngao Thân, mà quay sang nói với cô nương bên cạnh, đáp kỹ, ngươi nói xem, trước đây là ai đã cứu ngươi? Cô nương đỏ mắt gật đầu, rồi từ trên lưng chim đại bàng nhẹ nhàng bay xuống. Thân hình nàng nhẹ nhàng uyển chuyển, yêu mị động lòng người. Dưới sự chú mục của tất cả mọi người, cô nương đến trước mặt Trần Thiên Kiệt, mắt đỏ hoe nói, tiểu chủ nhân, khi ta trở về tộc để tái tạo nhục thân, ta đã nói rồi, nhất định sẽ có một ngày ta phải bảo vệ ngươi. Ngươi xem, ta đã làm được, ngươi yên tâm, có ta ở đây, không ai dám bắt nạt ngươi. Tiểu chủ nhân. Nghe vậy, cả chiến trường, dù là nhân tộc hay tộc Giao Nhân đều sững sờ. Khi Bắc Quốc yêu tộc vừa đến trên không chiến trường, tộc Giao Nhân nghi hoặc nhân tộc tuyệt vọng. Nhưng bây giờ nhân tộc sau khi kinh ngạc, lại bùng nổ một tiếng reo hò gần như điên cuồng. Bắc Quốc yêu tộc không đến để diệt vong nhân tộc, mà là đến để giúp Nam Cảnh nhân tộc, vì Trần Thiên Kiệt. Chương 594. Thật không thể tin được, quá không thể tin được rồi. Mối quan hệ và nhân mạch của Trần thiếu chủ đơn giản là tốt đến mức kinh khủng. Vừa mới bắt đầu đại chiến, Tu La Điện đến viện binh, khi tộc Giao Nhân đến, thiếu chủ Thiên Địa Thương Hội đến giúp đỡ, gia chủ Phân gia thuộc thánh tộc Thượng Cổ cũng đến. Giờ đến lúc quan trọng nhất, lại có toàn bộ cường giả đỉnh phong của Bắc Quốc yêu tộc đến hỗ trợ. Trần thiếu chủ khiến ta nhớ đến lão tổ Thiên Hành Giả từ hàng triệu năm trước. Hắn chính là cứu tinh của Nam Cảnh chúng ta, vượt qua tuyệt cảnh, phản công từ vực sâu. Với hàng chục vạn đại yêu hóa, hình kỳ này giúp đỡ, tộc Giao Nhân còn dám ngông cuồng như vậy sao? Chúng ta được cứu rồi. Trời không diệt ta, trời không diệt Nam Cảnh ta. Trần thiếu chủ uy vũ, Trần thiếu chủ vạn tuế. Các cường giả nhân tộc ôm lấy nhau, mắt rưng. Đó là niềm vui mừng sau cơn nguy hiểm. Không chỉ là bản thân họ thoát chết, mà còn là hàng tỷ người vô tội của Nam Cảnh cũng được cứu sống. Nếu nói Trần Thiên Kiệt là lãnh tụ tinh thần của họ trong trận chiến, thì giờ đây, họ đã thực sự coi Trần Thiên Kiệt là vị cứu tinh của toàn bộ Nam Cảnh, là thiên hành giả đích thực. Một cảnh tượng đã xảy ra trong sử sách hàng triệu năm trước, dường như đang được tái diễn sau hàng triệu năm. Cảm giác nhiệt huyết này khiến những cường giả Nam Cảnh còn sót lại chưa đến 2 vạn người khắc cốt ghi tâm. Gã này, Lão Thái Quân, Đường Chính Đức, Trương Thương Lãng, Thiết Chấn Sơn, Vân Thanh Ti, Trần Thiên Tuyết và những người khác không giấu nổi vẻ kinh ngạc. Việc Phương Thiên Hành đến viện binh, họ tuy ngạc nhiên, nhưng hoàn toàn có thể đoán trước. Dù sao thì, Trần Thiên Kiệt cũng là con rể của Phương Thiên Hành. Nhưng không ai ngờ rằng, Trần Thiên Kiệt lại có mối quan hệ không nhỏ với công chúa nhỏ của Bắc Quốc yêu tộc. Đường Chính Đức há hốc mồm nói, Lão Thái Quân, thằng cháu của ngươi, không chỉ có vận khí lớn, mà còn có vận đào hoa nữa đấy. Nghe vậy, Lão Thái Quân có chút bật cười, nói như vậy cũng không hẳn là vô lý. Thiên Địa Thương Hội viện trợ Trần Thiên Kiệt là vì Lâm Tư Hân, Phương Thiên Hành viện trợ Trần Thiên Kiệt là vì Phương Thiến, Bắc Quốc yêu tộc viện trợ Trần Thiên Kiệt là vì Tiểu Hồ Yêu. Dù tu hành giới có không ít phong lưu lang tử, nhưng như Trần Thiên Kiệt có thể dính líu đến các tiểu thư của các đại thế lực đỉnh cao, e rằng chỉ có một mình hắn, không ai sánh bằng. Ngay cả Hạ Hầu Bạch Y, kẻ được xưng tụng là người đàn ông hoàn hảo nhất Trung Châu, cũng tuyệt đối không thể có được mối nhân duyên chất lượng như vậy. Trong đám đông, Quỷ Thám Hoa, Hỏa Nữ Tu La, Mục Thất, Hoắc Thiết Tháp, Quân Chủ Hắc Ám, Mặt Cùng Đao cùng những người khác đều nhăn nhó. Ban đầu tưởng rằng hôm nay Tu La Điện sẽ phải gãy đổ ở đây, ai ngờ lại một lần nữa xuất hiện kỳ tích vì Trần Thiên Kiệt. Quỷ Thám Hoa không nhịn được trêu chọc Hỏa Nữ Tu La, nói, không trách ngươi quyến rũ điện chủ không có phản ứng gì. Theo lẽ thường, hắn ở cái tuổi máu lửa, lại là cấp trên của ngươi, không quật ngươi xuống mới là bất thường. Bây giờ xem ra, điện chủ nhà ta đã quen ăn đào tiên, không nuốt nổi đào dại của ngươi rồi. Phi, Hỏa Nữ Tu La tức giận chừng mắt nhìn Quỷ Thám Hoa, nói, ngươi mới là đào dại, cả nhà ngươi đều là đào dại. Chương 595, Mục Thất và Hoắc Thiết Tháp ở bên cạnh cố nén cười, đến nỗi má đau nhất,
Quân chủ hắc ám và Mặt Cuồng Đao cũng không nhịn được cười. Tuy nhiên, họ phải thừa nhận Trần Thiên Kiệt quả thật có vận khí lớn, bất luận gặp phải khó khăn gì, dường như lúc quan trọng luôn có người đứng ra giải vây. Quân chủ hắc ám vốn định lấy được thần hành đan rồi rời khỏi Tu La Điện, nhưng sau trận chiến này, hắn cảm thấy mình có thể ở lại Tu La Điện quan sát thêm một thời gian. Phát triển sau khi rời khỏi Tu La Điện, có lẽ chẳng tốt hơn là ở lại Tu La Điện. Ngay cả khi hắn dùng thần hành đan trở thành thánh nhân, cũng chỉ là nhập vi thánh nhân, thế lực hắn xây dựng cũng chỉ có thể xếp cuối trong 6 đại thế lực của Trung Châu. Nhưng tương lai phát triển của Tu La Điện tuyệt đối không đơn giản, chỉ là đứng cuối trong các thế lực đỉnh cao. Trần Minh Chủ của chúng ta thật là lợi hại, không chỉ thiên phú lợi hại, chiến lược lợi hại, mà cả những người phụ nữ bên cạnh cũng lợi hại. Trong đám người thuộc hạ cũ của Thương Long Minh, Trung Thần kiếm cầm kiếm dài, biểu môi. Một Khung không nói gì, mà liếc nhìn Ninh Thu Hòa ở không xa. Ninh Thu Hòa, dù cơ thể căng thẳng đã chậm rãi thả lỏng, nhưng trên mặt vẫn lộ vẻ thất vọng khó tả. Nhìn tiểu hồ yêu bên cạnh Trần Thiên Kiệt, Ninh Thu Hòa không biết tại sao, tim lại hơi nhói đau. Khi còn ở Tề Quốc, biết Trần Thiên Kiệt đã có người trong lòng. Hơn nữa, người đó còn là tiểu thư của Phương gia, thuộc thánh tộc Thượng Cổ. Ninh Thu Hòa đã biết tình cảm của mình, chỉ có thể chôn sâu mãi mãi trong lòng. Điều duy nhất nàng có thể làm là cố gắng đuổi kịp bước chân của Trần Thiên Kiệt, để một ngày nào đó còn có thể cùng hắn chiến đấu. Vì mục tiêu này, nàng không chút do dự bước vào di tích chiến tranh Thượng Cổ hoang phế và nguy hiểm, và thành công lĩnh hội sát thần truyền thừa để chứng đạo bằng giết chóc. Nhưng khi nàng nghĩ rằng mình đã vượt qua Trần Thiên Kiệt, nàng lại phát hiện tốc độ tiến bộ của hắn còn nhanh hơn nhiều so với tưởng tượng của nàng. Nay, Trần Thiên Kiệt lại một lần nữa bỏ xa nàng, khiến nàng dường như chỉ có thể đứng từ xa ngắm nhìn bóng lưng của hắn. Điều khiến Ninh Thu Hòa càng thêm tự ti hơn là, ngoại trừ Phương Thiến, ngay cả hồng nhan tri kỷ bên cạnh Trần Thiên Kiệt cũng là Lâm Tư Hân, yểu hồ yêu, còn nàng chẳng qua chỉ là công chúa của một quốc gia nhỏ bé trong một giới vực của Nam Cảnh. Ninh Thu Hòa là một người sinh ra đã cao quý không chỉ là địa vị cao, mà còn là sự cao quý trong linh hồn. Ngay cả khi gia nhập thần điện, đối mặt với những đệ tử thần điện có thân phận, địa vị và thực lực vượt xa mình, nàng vẫn có thể tự tin, độc lập. Nhưng đến tận lúc này, nàng mới nhận ra, dù linh hồn có cao quý đến đâu, khi tình cảm yêu thích này trào dâng trong lòng, phản ứng đầu tiên là tự ti. Trên thế giới này, chỉ có tình yêu mới có thể khiến một người xuất sắc và kiêu ngạo đến tận xương tủy sinh ra cảm giác tự ti. Trần Thiên Kiệt sở hữu ký ức chín đời, nhưng lại là một người vụng về trong các mối quan hệ nam nữ. Nếu hắn biết được tâm tư của Ninh Thu Hòa, chắc chắn sẽ cố gắng an ủi và khai thông cho nàng. Nhưng hắn không thể hiểu được cảm xúc của Ninh Thu Hòa. Ninh Thu Hòa càng không thể nói ra những cảm xúc này. Điều duy nhất Ninh Thu Hòa có thể làm là chôn sâu sự tự ti này vào tận đáy lòng, rồi ngắm nhìn hắn từ xa. Chỉ cần còn có thể nhìn hắn thêm vài lần, Ninh Thu Hòa đã thấy thỏa mãn. Chương 596. Đối với việc Bắc Quốc yêu tộc đến viện trợ, không chỉ khiến mọi người ở Nam Cảnh vô cùng mừng rỡ, mà cả Lâm Tư Hân và Phương Thiên Hành đang giao chiến với Bạch Long cũng có chút bất ngờ. Lâm Tư Hân nghĩ rằng mình đã hiểu rõ Trần Thiên Kiệt rồi. Dù sao khi mới quen Trần Thiên Kiệt, hắn còn chỉ là một tu sĩ thiên tôn, thậm chí khi thách đấu Chu Truyền Phong cũng suýt chết ở Thần Phủ Tông. Nàng đã tận mắt chứng kiến Trần Thiên Kiệt từng bước trưởng thành. Nhưng nàng thật sự không ngờ rằng Trần Thiên Kiệt lại thân thiết với Bắc Quốc yêu tộc đến như vậy. Trần tiểu tử Trần tiểu tử, ngươi thật giống như một cái kho báu đào mãi không hết. Rốt cuộc ngươi còn giấu bao nhiêu bí mật mà ta không biết. Lâm Tư Hân nhìn Trần Thiên Kiệt, đôi mắt đẹp tràn ngập tò mò, lấp lánh ánh sáng kỳ lạ. Phụ nữ cũng như mèo. Tò mò giết chết mèo cũng là bước đầu tiên của phụ nữ khi rơi vào tình yêu. Lâm Tư Hân quan tâm đến Trần Thiên Kiệt chính là từ lúc nàng gặp Trần Thiên Kiệt lần đầu tiên, nàng đã bắt đầu tò mò và hứng thú với hắn. Còn về thời gian tiếp xúc với Trần Thiên Kiệt, Phương Thiên Hành chắc chắn phải lâu hơn Lâm Tư Hân. Khi Trần Thiên Kiệt giúp Tề quốc chống lại sự xâm lược của đế quốc Mạc Hải, Phương Thiên Hành đã bắt đầu chú ý đến hắn. Nhưng ngay cả hắn cũng không biết Trần Thiên Kiệt đã kết giao với Bắc Quốc yêu tộc từ khi nào. Tên nhóc này, cơ duyên còn nhiều hơn cả những gì mình tưởng tượng. Chỉ là nhìn thấy từng hồng nhan chi kỷ có thân phận địa vị, không hề kém cạnh Phương Thiến lần lượt xuất hiện, bên cạnh Trần Thiên Kiệt, trong lòng lão trượng phu không khỏi có chút khó chịu. Trước đây luôn cảm thấy Trần Thiên Kiệt không xứng với con gái mình. Sao bây giờ nhìn lại, áp lực dường như lại đè lên Phương Thiến. Ngươi chính là Trần Thiên Kiệt. Lúc này, giọng nói của yêu hoàng đáp lệnh vang lên từ lưng chim đại bàng. Trần Thiên Kiệt ngay lập tức ngẩng đầu, lớn tiếng nói, bẩm yêu hoàng bệ hạ, là ta, Trần Thiên Kiệt. Yêu hoàng đáp lệnh lạnh nhạt nói,
Dù không biết ngươi làm sao cứu được Đát Kỷ, nhưng vì ngươi có ân với tộc Cửu Vĩ Tiên Hồ của ta, Bắc Quốc yêu tộc không thể không báo đáp. Nói xong, yêu hoàng đáp lệnh nhìn về tộc trưởng tộc Giao Nhân Ngao Thân, lạnh nhạt nói, Ngao Thân, nghĩ đến tộc Giao Nhân các ngươi kiểm soát hàng tỷ dặm hải vực, mỗi năm bảo vệ tu hành giới khỏi sự xâm nhập của sóng thần, cũng coi như có công đức. Ta không muốn giết các ngươi để tăng thêm tội nghiệp, các ngươi lui binh đi. Giọng nói bình tĩnh của yêu hoàng vang vọng khắp chiến trường. Sắc mặt tộc Giao Nhân trở nên khó coi. Chúng đương nhiên không muốn lui binh. Chỉ cần cho chúng thêm một nén hương nữa, chúng có thể diệt Nam Cảnh, thành công đạt được lời hứa của Hạ Hầu Bạch Y về Long Châu. Cơ hội tốt như vậy, thoáng qua là mất, không thể vãn hồi. Nhưng đại quân Bắc Quốc yêu tộc đang áp sát, hàng chục vạn hóa hình kỳ đại yêu, chính là hàng chục vạn thần hoàng cường giả. Ai cũng biết, tốc độ sinh sản của yêu tộc rất nhanh, tuổi thọ lại dài, nên số lượng cường giả càng ngày càng nhiều. Thực lực của yêu tộc chỉ đứng sau Trung Châu trong tu hành giới. Một khi yêu tộc kiên quyết viện trợ Nam Cảnh, tộc Giao Nhân dù có thể gây tổn thất nặng nề cho yêu tộc, nhưng cuối cùng diệt vong chắc chắn là chúng. Tộc trưởng Ngao Thân và trưởng lão hắc bào Ngao Tị mặt mày đầy vẻ không cam lòng. Nhưng ngoài việc lui binh, chúng còn có thể làm gì? Há có thể vì một Long Châu chưa chính thức giao mà liều mạng toàn bộ tinh nhuệ của tộc Giao Nhân? Nhưng nếu lui binh ngay bây giờ lại khiến tộc Giao Nhân mất mặt, như thể bị Bắc Quốc yêu tộc hù dọa bỏ chạy. Vậy tộc Giao Nhân sau này còn mặt mũi nào để đi lại trong tu hành giới? Tộc trưởng Ngao Thân trầm giọng nói, yêu hoàng đích thân ra tay can thiệp vào việc của Nam Cảnh và Đông Hải sao? Bắc Quốc yêu tộc chẳng sợ kết thù với tộc Giao Nhân từ đời này sang đời khác sao? Hả? Thấy Ngao Thân còn muốn vãn hồi chút mặt mũi, Náp lệnh lạnh cười một tiếng cười tràn đầy khinh miệt. Bắc Quốc là tồn tại xếp thứ 2 về thực lực tổng hợp trong 5 đại khu vực, sao có thể để mắt tới Đông Hải Giao Nhân tộc đứng cuối cùng? Chương 597. Chỉ là với tư cách yêu tộc chi hoàng, Đáp lệnh không chỉ phải vì thân phận hoàng tộc của tộc Cửu Vĩ Tiên Hồ, mà còn phải chịu trách nhiệm cho các tộc quần khác trong yêu tộc. Hắn không thể vì nợ Trần Thiên Kiệt một ân tình mà để vô số yêu tộc vì ân tình này mà chết. Tiêu diệt được Đông Hải là một chuyện, nhưng trong quá trình đó, Bắc Quốc yêu tộc cũng sẽ chắc chắn phải chịu tổn thất lớn. Đông Hải tộc Giao Nhân rút quân là giải pháp tốt nhất. Hắn biết Ngao Thân cần một bậc thang, vậy thì hắn sẽ cho hắn một bậc thang. Yêu hoàng đáp lệnh nhạt giọng nói, Ngao tộc trưởng, ta không muốn quan tâm ngươi và Vạn Cổ Kiếm Tông có giao dịch gì, đó là chuyện của các ngươi. Nhưng một khi Nam Cảnh bị diệt, kế hoạch thống trị tu hành giới của Vạn Cổ Kiếm Tông sẽ thuận lợi bước ra bước đầu tiên. Trẫm bảo các ngươi rút quân, không chỉ là để trả ân tình cho Trần Thiên Kiệt, mà còn không muốn nhìn thấy tu hành giới cuối cùng trở thành một gia tộc. Bắc Quốc yêu tộc không thể làm chó cho người khác, các ngươi Đông Hải tộc Giao Nhân chẳng lẽ lại cam tâm đời làm nô lệ sao? Ngao Thân hừ lạnh, tự nhiên là không, vậy là đúng rồi. Náp lệnh tiếp tục nói, ngươi là một người thông minh, không thể không nhìn thấu tham vọng của Vạn Cổ Kiếm Tông. Các ngươi xâm phạm Nam Cảnh, chẳng qua là vì tín ngưỡng, bị Long Châu dụ dỗ mà thôi. Nhưng dù Long Châu có quan trọng đến đâu, thì cũng đâu thể nào quan trọng hơn tự do của tộc Giao Nhân. Các ngươi thật sự cam tâm làm tay chân, trở thành bàn đạp để Vạn Cổ Kiếm Tông thống trị tu hành giới sao? Thực ra không cần ta nói nhiều, trong lòng ngươi nên đã có câu trả lời. Ngao tộc trưởng là một người có chủ kiến, nói đến đây thôi. Nếu các ngươi chịu rút quân, tu hành giới vẫn như cũ, mỗi nhà tự lau quét tuyết trước cửa. Nhưng nếu Ngao tộc trưởng vẫn cố chấp, không chịu rút quân, thì đừng trách trẫm lòng dạ tàn nhẫn. Những lời này của đáp lệnh vừa có khuyên giải, vừa có bậc thang, lại mang theo một chút uy hiếp. Sắc mặt Ngao Thân lúc âm lúc dương, dường như đang giao chiến trong lòng. Chốc lát sau, Ngao Thân nghiến răng, vung tay lớn, gọi tất cả trưởng lão tộc Giao Nhân đến đây. Hô! Một đám thánh nhân tộc Giao Nhân bay người đến bên cạnh Ngao Thân. Họ tụ tập lại, bắt đầu bàn bạc nên đi hay nên ở. Đến đây khí thế hùng hổ, đi thì mặt mày xám xịt, thật sự không thể nào ngẩng cao đầu được. Nhưng nếu giao chiến với Bắc Quốc yêu hoàng, họ cũng chẳng có mấy phần thắng. Phương Thiên Hành đã kìm chân được Bạch Long, Đương Chủ Ám kìm chân được Ngao Thân. Trong tình huống không có chiến lược hóa cảnh, họ chỉ có đường bị tàn sát. Họ đối mặt không chỉ có Bắc Quốc yêu tộc, mà còn có các tộc ở Nam Cảnh, Tây Vực Thiên Địa Thương Hội, Phương gia Trung Châu. Trong quá trình thảo luận, biểu cảm của Ngao Tị rõ ràng có chút kháng cự và phẫn nộ. Lâm Tư Hân lúc đầu nói rằng hắn đã bị Hạ Hầu Bạch Y mua chuộc, giờ xem ra có vẻ không sai. Nhưng ý kiến của riêng Ngao Tị làm sao có thể ảnh hưởng đến quyết định chung của hàng chục thánh nhân. Chốc lát sau, tộc trưởng Ngao Thân hắn giọng bước ra khỏi đám đông. Hắn quét mắt nhìn mọi người ở Nam Cảnh, sau đó nhìn về phía yêu hoàng đáp lệnh, trầm giọng nói, vì yêu hoàng đại nhân đã đích thân đến đây khuyên can, tộc Giao Nhân không thể không cho mặt mũi. Dù sao đi nữa,
Trong năm đại vực của tu hành giới, 3 nơi đều là của nhân tộc, chỉ có Bắc Quốc và Đông Hải là của dị tộc. Nếu ngay cả chúng ta hai nhà cũng không thể đoàn kết, sau này một khi nhân tộc nổi lòng tham, còn ai có thể kiềm chế được họ? Ta quyết định dẫn dắt tộc Giao Nhân rút quân. Lời nói vừa dứt, lập tức vang lên một tràng reo hò. Trong tình huống các thánh nhân không thể trở về, Nam Cảnh cuối cùng vẫn vượt qua được ải này. Dù Nam Cảnh thương vong thảm trọng, nhưng đây vẫn là một chiến thắng. Khóe miệng yêu hoàng đáp lệnh cũng khẽ cong lên. Gã Ngao Thân này thật là cách giữ thể diện, không dám đánh, còn tự mỹ danh là muốn liên minh với yêu tộc, kiềm chế nhân tộc. Tuy nhiên kết quả này cũng chính là mục đích yêu hoàng đáp lệnh đến Nam Cảnh lần này. Ngạo. Chỉ là ngay khi tất cả mọi người đều tưởng đại chiến sắp kết thúc, Bạch Long phát ra một tiếng long ngâm phẫn nộ cao vút, không ngừng xoay quanh bên cạnh Ngao Thân cùng những người khác. Chương 598, Ngao Thân hơi nhíu mày, Bạch Long thần này là sao? Tại sao nó lại tỏ ra tức giận như vậy? Ngao Hợi, Ngao Tị gầm một tiếng về phía đại quân tộc Giao Nhân, nói, ngươi là thần long thủ hộ giả, do Bạch Long thần chọn, ngươi hãy nói xem, Bạch Long thần này là sao? Vâng. Một người đàn ông mặc áo đỏ, có dung mạo tương tự Ngao Tị bước ra từ giữa tộc Giao Nhân. Ngao! Bạch Long bơi lượn, bên cạnh người đàn ông áo đỏ, lại một tiếng rồng gầm cao vút. Người đàn ông áo đỏ mặt mày biến sắc, rồi giận dữ chỉ vào Trần Thiên Kiệt, tộc trưởng đại nhân, ông nội, Bạch Long thần vừa mới nói, cái chết của Hắc Long thần có liên quan đến tên này. Lời này vừa nói ra, sắc mặt của tất cả mọi người trong trường đều thay đổi. Ai cũng không ngờ rằng tộc Giao Nhân đã sắp rút quân rồi, lại đột nhiên xảy ra biến cố này. Trần Thiên Kiệt cũng hơi nhíu mày. Thiên thư đệ nhị thiên, mỗi trang đều dính đầy nhân quả. Hắc Long giúp Trần Thiên Kiệt đột phá đến ma thần tri thể thất tinh, đây là nhân. Giờ đây Bạch Long thần vì vậy mà nổi giận, đây là quả. Nhân quả của Hắc Long, cuối cùng ta cũng không thể tránh khỏi. Và cùng với lời nói của người đàn ông áo đỏ vừa dứt, tất cả những cường giả tộc Giao Nhân tin vào Long Đồ đằng đều trừng mắt nhìn Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt, trưởng lão Hắc Bào Ngao Tị giận dữ nói, 20 năm trước, Hắc Long thần của tộc ta vô duyên vô cớ mất tích, đến nay vẫn không có tin tức, không ngờ lại đã chết. Ngươi rốt cuộc có liên quan gì đến cái chết của Hắc Long thần tộc ta? Nếu không nói rõ ràng, hôm nay dù phải liều mạng hết cả tộc Giao Nhân, cũng sẽ khiến ngươi chết không toàn thây. Ánh mắt của tất cả mọi người đều đổ dồn vào Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt nhíu chặt mày. Mặc dù người Nam Cảnh và tộc Giao Nhân đã hoàn toàn kết thù, nhưng Hắc Long thần xác thực là do mẫu thân giết, Trần Thiên Kiệt đối lý trước. Nay bị tộc Giao Nhân chất vấn, Trần Thiên Kiệt nhất thời không biết nên đáp thế nào. Hắn dĩ nhiên không thể đẩy trách nhiệm lên đầu mẫu thân. Lúc này, giọng của lão dụ đầu vang lên từ thế giới thiên khư, tiểu chủ nhân, ngươi không cần phải tự trách. Năm đó chủ nhân du lịch tu hành giới, vì thân mang cửu âm cửu dương thể chất, bị Hắc Long để mắt tới. Con Hắc Long kia muốn ăn chủ nhân, tiến hóa huyết mạch, đạt đến cảnh giới thiên nhân, nào ngờ không phải đối thủ của chủ nhân. Chủ nhân vốn có lòng từ bi, nghĩ rằng Hắc Long tu luyện 10 vạn năm cũng không dễ dàng, liền tha cho nó một mạng. Ai ngờ con Hắc Long kia vẫn luôn theo dõi chủ nhân, cho đến khi chủ nhân mang thai tỷ ngươi, sắp lâm sản, nó thừa cơ ra tay, lại một lần nữa nổi dậy, muốn ăn chủ nhân. Chủ nhân mới nảy ý định giết nó, một kiếm chém chết Hắc Long, rồi phong ấn thi thể nó vào thế giới thiên thư. Lời này vừa nói ra, Trần Thiên Kiệt trước tiên ngẩn người, sau đó ánh mắt liền trở nên âm u. Trước khi tỷ sinh ra, lại còn gặp phải một kiếp nạn như vậy. Trong khoảnh khắc, cảm giác xấu hổ trong lòng Trần Thiên Kiệt tan biến, thay vào đó là sát ý lạnh lẽo. Hắn đột ngột ngẩng đầu nhìn Ngao Thân cùng những người khác, lạnh lùng nói, Hắc Long quả thật đã chết, năng lượng trong Long thân cũng bị ta dùng pháp môn luyện thể hấp thụ hết, bây giờ đến cặn bã cũng không còn. Câu trả lời này, các ngươi hài lòng chứ? Láo sược. Ngao Thân và Ngao Tị nổi giận, rít lên. Ngao! Bạch Long thần phát ra một tiếng rồng gầm cao vút, định lao vào tấn công Trần Thiên Kiệt. Ngươi xuất sinh! Phương Thiên Hành ánh mắt lóe lên hàn quang, ngang kiếm chặn đứng thân hình to lớn của Bạch Long. Trần Thiên Kiệt! Ngao Tị gầm thét, ngươi phát hiện thi thể của Hắc Long thần, lại không giao cho Đông Hải ta, mà còn âm thầm hấp thụ năng lượng, làm ô uế Long thần của tộc Giao Nhân ta, ngươi thật đáng chết. Hô! Hàng chục đạo khí tức của thánh nhân bùng lên, bao phủ lấy Trần Thiên Kiệt. Chương 599. Yêu hoàng đáp lệnh khẽ nheo mắt, bàn tay trắng dài thanh tú khẽ vẫy. Một đạo quang ba năng lượng trong trẻo không tì vết lập tức chắn trước mặt Trần Thiên Kiệt, ngăn chặn toàn bộ khí tức thánh nhân mà tộc Giao Nhân bộc phát ra. Ngài lạnh lùng nhìn Ngao Thân cùng những người khác, trầm giọng nói, 20 năm trước, Trần Thiên Kiệt còn chưa sinh ra, cái chết của Hắc Long có liên quan gì đến hắn? Nếu tộc Giao Nhân ngay cả đạo lý này cũng không hiểu được,
thì thật khiến ta quá thất vọng. Ngao Tị giận dữ nói với yêu hoàng đáp lệnh, nhưng Trần Thiên Kiệt đã làm ô uế thi thể của Hắc Long Thần. Đây là sự thật, hắn đã thừa nhận rồi. Thi thể của Long Thần đã chết, còn là Long Thần sao? Yêu hoàng đáp lệnh hừ lạnh, chỉ dính phải một chút nhân quả thôi. Nếu vì chuyện này mà tộc Giao Nhân lại đại động can binh, thì thật quá không lý trí. Trưởng tộc Ngao Thân trầm giọng nói, rồng dù sao cũng là biểu tượng tín ngưỡng của tộc Giao Nhân. Lẽ nào sau chuyện này, yêu hoàng muốn chúng ta giả vờ không biết sao? Điều đó thì không cần. Yêu hoàng nhạt giọng nói, ta có một phương pháp thỏa hiệp, không biết tộc trưởng Ngao có muốn nghe không? Ngao Thân nhíu mày, phương pháp gì? Yêu hoàng chậm rãi nói, vì Trần Thiên Kiệt đã dính phải nhân quả của Hắc Long Thần, thì chuyện này chỉ giới hạn ở hắn một người, không cần thiết phải mở rộng chiến trường. Nghe nói Trần Thiên Kiệt là đệ nhất thiên tài Nam Cảnh, các ngươi Đông Hải sao không phái một thiên tài ra đấu với hắn? Hai người giao chiến, sinh tử do số mệnh. Nếu Trần Thiên Kiệt chiến bại mà chết, các ngươi cũng coi như chút được cơn giận này. Nếu Trần Thiên Kiệt thắng, các ngươi tộc Giao Nhân chấp nhận thua cuộc, lập tức rút quân, được không? Nghe vậy, các tu sĩ nhân tộc đồng loạt nhếch mép. Phương pháp này của yêu hoàng nghe có vẻ thỏa hiệp, nhưng thực chất hoàn toàn là đang giúp đỡ Trần Thiên Kiệt nói chuyện. Thiên phú của Trần Thiên Kiệt chỉ đứng sau Hạ Hầu Bạch Y, đã có thể đánh giết cường giả bán thánh đỉnh phong, còn có thiên tài nào có thể là đối thủ của hắn? Các cường giả tộc Giao Nhân đều đầy vẻ bất mãn. Việc Trần Thiên Kiệt tàn sát các cường giả bán thánh của tộc Giao Nhân, họ tận mắt chứng kiến, rất rõ ràng chiến lược vượt cấp của Trần Thiên Kiệt mạnh mẽ đến mức nào. Các thiên tài trẻ tuổi của tộc Giao Nhân, người mạnh nhất cũng chỉ mới bước vào cảnh giới bán thánh. Hơn nữa, tuổi đã quá 20, thậm chí còn không thể lên được kỳ lân bảng. Thiên tài tộc Giao Nhân làm sao có thể đấu lại Trần Thiên Kiệt? Lúc này, Ngao Tị và Ngao Thân cùng những người khác lại tụ tập lại bàn bạc. Một lát sau, Ngao Tị kiêu ngạo đứng ra, nói, đề nghị của yêu hoàng, tộc Giao Nhân chúng ta đồng ý. Ồ, thấy trưởng lão hắc bào Ngao Tị lại nhanh chóng chấp nhận chiến đấu như vậy, yêu hoàng đáp lệnh và các tu sĩ nhân tộc đều có chút bất ngờ. Họ lại bày ra trò gì? Ngao Hợi. Ngao Tị tiếp tục nhìn về phía người đàn ông mặc y phục đỏ. Tiếp theo liền do ngươi ra trận, báo thù cho Hắc Long Thần. Bất kể phải trả giá bao nhiêu, cũng phải chặt đầu Trần Thiên Kiệt, tế cho linh hồn của Hắc Long Thần, hiểu không? Rõ. Người đàn ông mặc y phục đỏ cung kính đáp lời, sau đó sải bước ra. Nhìn khuôn mặt khắc khổ của người đàn ông mặc y phục đỏ, mặt đất lập tức vang lên một tràng mắng chửi. Này, các ngươi tộc Giao Nhân quá đáng rồi. Gã này nhìn như thế nào cũng phải 40 tuổi rồi, đây cũng gọi là thiên tài. Để hắn đánh với Trần thiếu chủ của chúng ta, các ngươi còn muốn mặt mũi à? Các ngươi tộc Giao Nhân thế hệ trẻ, không có ai ra được tay sao? Ngao Tị hừ lạnh nói, thứ nhất, yêu hoàng đáp lệnh đã nói là thiên tài đệ nhất của tộc Giao Nhân ra trận, không nói nhất định phải là thiên tài trẻ tuổi. Thứ hai, Ngao Hợi là thần long thủ hộ giả được Bạch Long Thần trọn, cũng chỉ có hắn mới có thể giao tiếp với thần long. Hắn ra trận báo thù cho Hắc Long Thần là thích hợp nhất. Nói xong, Ngao Tị nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, chế nhạo, tiểu tử, nếu ngươi sợ hãi thì tự mình cắt cổ đi, tránh phải chịu khổ sở về sau. Trần Thiên Kiệt hơi nheo mắt, không chút do dự đứng ra. Yêu hoàng đáp lệnh đã tranh thủ cho hắn một cơ hội để bảo toàn Nam Cảnh. Hắn đương nhiên phải nắm lấy. Hơn nữa, biết được nguyên nhân cái chết của Hắc Long, Trần Thiên Kiệt đang vô cùng tức giận, không biết phát tiết vào đâu. Rất tốt. Thấy Trần Thiên Kiệt chấp nhận chiến đấu, Ngao Tị cười lạnh, rồi quay sang nhìn Ngao Hợi. Ngao Hợi gật đầu, sau đó ánh mắt hướng lên Bạch Long Thần đang lơ lửng trên không, hai tay nhanh chóng kết ấn. Ngao. Kèm theo một tiếng rồng gầm cao vút, từng đợt bạch quang từ Bạch Long Thần tuôn ra, hội tụ vào bên trong cơ thể Ngao Hợi. Ban nãy chỉ ở cảnh giới bán thánh đỉnh phong, Ngao Hợi khí tức nhanh chóng tăng vọt, rất nhanh liền đạt đến cảnh giới thánh nhân. Trong khoảnh khắc, sắc mặt của tất cả mọi người đều thay đổi. Chương 600. Mọi người cuối cùng cũng biết vì sao tộc Giao Nhân lại đồng ý với đề nghị của yêu hoàng đáp lệnh. Ngao Hợi, với tư cách thần long thủ hộ giả, lại có thể mượn sức mạnh của Long Thần để cưỡng ép nâng cao cảnh giới. Ngao Hợi vốn chỉ có cảnh giới bán thánh đỉnh phong, căn bản không phải đối thủ của Trần Thiên Kiệt, nhưng giờ đây lại hấp thụ sức mạnh của Long Thần, trực tiếp đạt tới cảnh giới thánh nhân. Vậy Trần Thiên Kiệt làm sao ứng phó đây? Trần Thiên Kiệt, một tu sĩ thần hoàn cảnh, đối chiến với thánh nhân, chắc chắn phải chết. Vừa rồi dù đối mặt với Nhạc Bất Vi hay thánh nhân Ngao Canh, Trần Thiên Kiệt đều biểu hiện ra sự bất lực trong việc chống cự. Ngay cả khi đối mặt với Tử Ma Vương Tác Triết Nhĩ cảnh giới suy giảm, Trần Thiên Kiệt cũng phải thi triển cấm thuật mới, miễn cưỡng đánh giết được hắn. Không công bằng, đây không công bằng. Các tu sĩ nhân tộc phẫn nộ kêu gào. Các ngươi đây là gian lận, mượn sức mạnh của Bạch Long,
Đây còn là đấu một chọi một sao? Tuổi tác lớn hơn Trần thiếu chủ thì thôi, lại còn bày trò vô liêm sỉ như vậy. Các ngươi tộc giao nhân còn muốn mặt mũi nữa không? Thánh nhân bắt nạt thần hoàng, truyền ra ngoài các ngươi không sợ người trong thiên hạ chỉ vào sống lưng tộc giao nhân mà mắng sao? Mẹ kiếp, ta thà liều mạng cũng phải đánh một trận với các ngươi tộc giao nhân, không thể để các ngươi bắt nạt Trần thiếu chủ như vậy. Lão Thái Quân và Đường Chính Đức cùng những người khác cũng lộ vẻ khó coi. Đã từng thấy người không biết xấu hổ, nhưng chưa từng thấy kẻ nào vô sĩ đến như vậy. Không trách người ta nói nước mắt của tộc giao nhân là bảo thạch thiên nhiên, chỉ có lớp da mặt dày như vậy mới xứng đáng với những giọt nước mắt cứng rắn đó. Phụ hoàng. Tiểu Hồ Yêu đứng bên cạnh Trần Thiên Kiệt, đáng thương nhìn về phía Yêu Hoàng đáp lệnh trên lưng chim đại bàng. Yêu Hoàng hơi nhíu mày, cũng không ngờ thần long thủ hộ giả của tộc giao nhân có thể hấp thụ sức mạnh của thần long. Điều này khiến phương án thỏa hiệp nghiêng về Trần Thiên Kiệt của hắn trở nên nghiêng về tộc giao nhân hơn. Vù. Yêu Hoàng thân hình lóe lên, đến trước mặt Trần Thiên Kiệt. Phương Thiên Hành cũng giáng xuống mặt đất, đi về phía Trần Thiên Kiệt. Hai vị chủ nhân đại thế lực đỉnh phong nhìn nhau, gật đầu với nhau, coi như đã hành lễ gặp mặt. Phương Thiên Hành mở miệng trước, nhao hợi, tuy đã đạt đến cảnh giới thánh nhân, nhưng dù sao cũng là nhờ cậy ngoại lực, chỉ có cảnh giới thánh nhân lại không thể dẫn động tầng thứ 3 của thiên địa tri lực, thậm chí ngay cả cảnh giới nhập vi cũng không tính là đạt được. Vì vậy hắn vẫn không thể coi là thánh nhân chân chính, thực lực nằm giữa bán thánh đỉnh phong và thánh nhân. Trần Thiên Kiệt gật đầu. Lão dụ đầu vừa mới ở thế giới thiên thư đã nói chuyện này với hắn. Chỉ là... Tiểu Hồ Yêu lo lắng nói, dù Ngao Hợi không thể nắm giữ sức mạnh bản nguyên, nhưng dù sao cũng có cảnh giới thánh nhân, cách thần hoàng Lục Trọng Thiên là cả một trời một vực. Lão Thái Quân, Đường Chính Đức, Trần Thương Ích, Lâm Tư Hân và những người khác cũng vây lại đây. Mỗi người bọn họ đều lo lắng cho sự sống chết của Trần Thiên Kiệt. Đường Chính Đức nhíu mày nói, thực lực của Ngao Hợi lúc này e rằng không kém gì Tử Ma Vương Tác Triết Nhĩ sau khi cảnh giới bị suy giảm. Ngươi vừa mới giao chiến với Tác Triết Nhĩ đã thi triển cấm thuật, mà cấm thuật là pháp môn trái với thiên đạo, thi triển một lần sau đó khó có thể thi triển lần thứ hai trong thời gian ngắn. Vậy phải làm sao đây, phụ hoàng? Tiểu Hồ Yêu mắt đỏ hoe, lay cánh tay Yêu Hoàng. Yêu Hoàng thở dài bất lực, rồi nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, nói, Trần Thiên Kiệt, yêu tộc Bắc Quốc nợ ngươi một ân tình. Nếu ngươi không dám chiến, vậy yêu tộc Bắc Quốc cũng không ngại cùng Đông Hải tộc giao nhân đánh một trận. Vì ân tình, Bắc Quốc dù sao cũng sẽ bảo toàn nam cảnh của các ngươi. Tạ ơn Yêu Hoàng đại nhân. Trần Thiên Kiệt cúi đầu cảm kích, nói, thực ra, các ngươi đã đến nam cảnh giúp đỡ, hậu bối đã vô cùng cảm kích. Ta giúp Tiểu Hồ Yêu, chỉ đơn thuần xem nàng như một người bạn rất tốt, chứ không phải để nhận lại báo đáp. Nếu yêu tộc Bắc Quốc vì ta mà tổn thất quá nhiều, ta nhất định sẽ rất hối hận, vì chiến trường đã thu hẹp lại, chỉ còn mình ta, thì không cần phải tạo thêm thương vong nữa, nam cảnh cũng không còn khả năng chịu đựng thêm nữa. Nghe vậy, Yêu Hoàng đáp lệnh trong mắt hiện lên một tia tán thưởng. Trước khi đến nam cảnh, Yêu Hoàng đã từng tưởng tượng Trần Thiên Kiệt sẽ là người như thế nào. Nếu Trần Thiên Kiệt cậy ân đòi báo đáp, tham lam vô độ, thì sau khi trả hết ân tình, y tuyệt đối sẽ không cho phép Tiểu Hồ Yêu tiếp tục qua lại với Trần Thiên Kiệt. Nhưng xem ra, vị ân nhân của con gái mình, ít nhất về phẩm chất đạo đức, cũng không có vấn đề lớn. Tập truyện đến đây là hết. Hãy đăng ký kênh để nhận thông báo tập tiếp theo sớm nhất nhé. Mong nhận được sự ủng hộ của các bạn để có chi phí duy trì kênh, mã QR và số tài khoản có trong video. Chỉ một vài nghìn đồng, admin sẽ có thêm nhiều động lực ra chuyện đều. Cảm ơn mọi người rất nhiều.